James Bond điệp viên 007. James Bond quyển 6. Bác sĩ No. Tác giả Ian Fleming. Audio by NLJ Channel. Tháng 3 năm 2023. 1. Tôi nghe bạn rất lớn và rõ. Đúng 6 giờ, mặt trời lặn với tia sáng vàng cuối cùng phía sau dãy núi Blue Mountain, một làn sóng bóng tím đổ xuống đường Richmond, lũ dế và ếch cây trong những khu vườn xinh đẹp bắt đầu kêu leng keng. Ngoài tiếng côn trùng ồn ào xung quanh, con đường rộng vắng lặng yên tĩnh. Những ông chủ giàu có của những ngôi nhà lớn, sống khép kín giám đốc ngân hàng, giám đốc công ty và công chức cấp cao đã về nhà từ 5 giờ và họ sẽ thảo luận về ngày hôm nay với vợ hoặc đi tắm và thay quần áo. Trong nửa giờ nữa, đường phố sẽ trở nên sống động trở lại với dòng xe cốc tai, nhưng giờ đây, con đường giàu có, dài nửa dặm rất sang trọng này, như nó được biết đến với những người buôn bán ở Kingston, không có gì ngoài sự hồi hộp của một sân khấu trống và nước hoa nặng mùi hoa nhài đêm. Đường Richmond là con đường tốt nhất ở Jamaica. Đó là đại lộ Park của Jamaica, vườn cung điện Kensington, đại lộ Delena. Những người giỏi nhất sống trong những ngôi nhà lớn kiểu cổ, mỗi ngôi nhà rộng 1 hoặc 2 mẫu Anh trên bãi cỏ tuyệt đẹp, được cắt tỉa quá tỉ mỉ, với những cây và hoa đẹp nhất từ vườn bách thảo ở Hope. Con đường dài, thẳng tắp, mát mẻ và yên tĩnh, tách biệt khỏi khu đô thị Kingston sôi động, thô tục, nơi cư dân của nó kiếm tiền, và ở phía bên kia của giao lộ chữ T ở trên cùng, là khuôn viên của King House, nơi thống đốc kiêm tổng tư lệnh Jamaica sống cùng gia đình. Ở Jamaica, không có con đường nào có thể có một kết thúc đẹp hơn. Ở góc phía đông của giao lộ trên cùng là số 1 đường Richmond, một ngôi nhà 2 tầng đồ sộ với hiên rộng sơn trắng chạy quanh cả 2 tầng. Từ con đường, một con đường dài sỏi dẫn đến lối vào có cột đi qua những bãi cỏ rộng được đánh dấu bằng các sân quần vợt mà tối nay, cũng như mọi buổi tối khác, các vòi phun nước đang hoạt động. Dinh thự này là thánh địa xã hội của Kingston. Đó là Queen Club, trong 50 năm qua, đã khoe khoang về sức mạnh và tần suất của những quả bóng đen của nó. Những cuộc rút lui ngoan cố như vậy sẽ không tồn tại lâu ở Jamaica hiện đại. Một ngày nào đó, Queen Club sẽ bị đập vỡ cửa sổ và có thể bị thiêu rụi, nhưng hiện tại nó là một nơi hữu ích để tìm thấy ở một hòn đảo cận nhiệt đới được điều hành tốt, có đội ngũ nhân viên tốt và có những món ăn ngon nhất cũng như hầm rượu trong khu vực Caribe. Vào thời điểm đó trong ngày, vào hầu hết các buổi tối trong năm, bạn sẽ thấy 4 chiếc ô tô giống nhau đậu trên con đường bên ngoài câu lạc bộ. Họ là những chiếc xe thuộc trò chơi cầu cao tập trung đúng 5 giờ và chơi đến khoảng nửa đêm. Bạn gần như có thể đặt đồng hồ của mình bằng những chiếc xe này. Họ thuộc về chuẩn tướng chỉ huy lực lượng phòng vệ Caribbean, luật sư hình sự hàng đầu của Kingston, và giáo sư toán học từ Đại học Kingston, theo thứ tự mà họ hiện đang đứng trên lề đường. Ở cuối hàng sau là chiếc Sunbeam Alpine màu đen của chỉ huy John Strangway, Alfred, cán bộ kiểm soát khu vực vùng Caribe hay ít kín đáo hơn, đại diện địa phương của cơ quan mật vụ Anh. Ngay trước 6 giờ 15, sự im lặng của đường Richmond bị phá vỡ một cách nhẹ nhàng. 3 người mù ăn xin vòng qua góc ngã tư và từ từ di chuyển xuống vỉa hè về phía 4 chiếc ô tô. Họ là những người Chigrois, người da đen Trung Quốc, những người đàn ông vạm vỡ, nhưng cúi đầu khi họ lê bước, gõ vào lề đường bằng cây gậy trắng của họ. Họ đi bộ trong hồ sơ. Người đàn ông đầu tiên, đeo kính xanh và có lẽ nhìn rõ hơn những người khác, đi trước, tay trái cầm một chiếc cốc thiếc tựa vào cán gậy. Tay phải của người thứ hai đặt trên vai anh ta và tay phải của người thứ ba đặt trên vai của người thứ hai. Mắt của người đàn ông thứ hai và thứ ba đã nhắm nghiền. 3 người đàn ông ăn mặc rách rưới và đội mũ bóng chày zipper zappa có chóp dài bẩn thỉu. Họ không nói gì và không có tiếng động nào phát ra từ họ ngoại trừ tiếng gõ nhẹ của chiếc gậy khi họ từ từ đi xuống vỉa hè có bóng râm về phía đoàn ô tô. 3 người đàn ông mù sẽ không phải là không phù hợp ở Kingston, nơi có rất nhiều người bệnh trên đường phố, nhưng ở con phố vắng vẻ giàu có yên tĩnh này, họ đã gây ấn tượng khó chịu. Và thật kỳ lạ khi tất cả họ đều là người Trung Quốc da đen. Đây không phải là một hỗn hợp phổ biến của máu. Trong phòng chơi bài, bàn tay rám nắng vươn tới mặt bàn màu xanh lá cây ở giữa và nhặt 4 quân bài. Có một tiếng lách cách lặng lẽ khi mánh khóe tham gia cùng phần còn lại. 100 vinh dự, Strangway nói, và 90 thấp hơn. Anh nhìn đồng hồ và đứng dậy, quay lại sau 20 phút. Thỏa thuận của bạn, Bill, gọi một số đồ uống. Thông thường đối với tôi, đừng bận tâm nấu ăn cho tôi khi tôi đi vắng. Tôi luôn phát hiện ra chúng. Bill Templar, chuẩn tướng, cười một lúc, anh bấm chuông bên cạnh và cào bài về phía anh. Anh ấy nói, nhanh lên,
nổ tung bạn. Bạn luôn để những lá bài nguội đi giống như đối tác của bạn có tiền. Strangway đã ra khỏi cửa. Ba người đàn ông ngồi xuống ghế một cách cam chịu. Người quản lý da màu bước vào và họ gọi đồ uống cho mình, rượu whisky và nước cho Strangway. Có sự gián đoạn điên cuồng này vào mỗi tối lúc 6 giờ 15, khoảng nửa chừng cao su thứ hai của họ. Chính xác là vào thời điểm này, ngay cả khi họ đang ở giữa một ván bài, Strangway vẫn phải đến văn phòng của anh ta và gọi điện. Đó là một mối phiền toái chết tiệt, nhưng Strangway là một phần quan trọng trong số 4 người của họ và họ đã chịu đựng được điều đó. Nó không bao giờ được giải thích, cuộc gọi là gì và không ai hỏi. Công việc của Strangway là im lặng, và chỉ có thế. Anh ấy hiếm khi vắng mặt quá 20 phút và người ta hiểu rằng anh ấy đã trả giá cho sự vắng mặt của mình bằng một chầu rượu. Đồ uống được mang ra và ba người đàn ông bắt đầu nói chuyện đua xe. Trên thực tế, đây là thời điểm quan trọng nhất trong ngày của Strangway, thời điểm anh thực hiện nhiệm vụ liên lạc vô tuyến với máy phát mạnh trên nóc tòa nhà ở Regent Park, trụ sở của sở mật vụ. Mỗi ngày, vào lúc 18 giờ 30 phút giờ địa phương, trừ khi anh ta đưa ra lời cảnh báo vào ngày hôm trước rằng anh ta sẽ không lên sóng, chẳng hạn như khi anh ta có công việc ở một trong những hòn đảo khác trong lãnh thổ của mình, hoặc bị ốm nặng, anh ta sẽ truyền báo cáo hàng ngày của anh ấy và nhận đơn đặt hàng của anh ấy. Nếu anh ấy không lên sóng chính xác vào lúc 6 giờ 30, thì sẽ có cuộc gọi thứ hai, cuộc gọi xanh lam, lúc 7 giờ và cuối cùng là cuộc gọi đỏ, lúc 7 giờ 30. Sau đó, nếu máy phát của anh ta vẫn im lặng, đó là khẩn cấp, và bộ phận 3, cơ quan kiểm soát của anh ta ở London, sẽ khẩn trương bắt tay vào việc tìm hiểu chuyện gì đã xảy ra với anh ta. Ngay cả một cuộc gọi xanh lam cũng có nghĩa là một điểm xấu đối với một đại lý, trừ khi lý do bằng văn bản của anh ta không thể trả lời được. Lịch phát thanh của London trên khắp thế giới rất chặt chẽ và sự gián đoạn dù chỉ một phút của họ bởi dù chỉ một cuộc gọi thêm cũng là một mối phiền toái nguy hiểm. Strangway chưa bao giờ phải chịu sự sỉ nhục của một cuộc gọi xanh lam, chứ đừng nói đến một cuộc gọi đỏ, và chắc chắn rằng anh ta sẽ không bao giờ làm như vậy. Mỗi tối, vào đúng 6 giờ 15 phút, anh rời Queen Club, lên ô tô và lái xe khoảng 10 phút đến chân dãy núi Blue Mountain để đến ngôi nhà gỗ gọn gàng có tầm nhìn tuyệt đẹp ra bến cảng Kingston. Lúc 6 giờ 25, anh đi qua sảnh đến văn phòng ở phía sau. Anh mở khóa cửa và khóa lại sau lưng. Cô Chu Blood, người được cho là thư ký của anh ta, nhưng thực tế là nhân vật số 2 của anh ta và là cựu giám đốc WANS, đã ngồi trước mặt số bên trong tủ hồ sơ giả. Cô ấy sẽ đeo tai nghe và sẽ là người tiếp xúc đầu tiên, nhấn vào ký hiệu cuộc gọi của anh ấy, WXN, trên 14 MHz. Sẽ có một bảng tốc ký trên đầu gối thanh lịch của cô ấy. Strangway sẽ ngồi xuống chiếc ghế bên cạnh cô ấy và nhặt cặp tai nghe còn lại và, đúng 6 giờ 28, anh ấy sẽ tiếp quản chiếc ghế của cô ấy và chờ đợi sự trống rỗng đột ngột trong bầu không khí, có nghĩa là WWW ở London sẽ đến với cô ấy. Thừa nhận, đó là một thói quen sắt đá. Strangway là một người đàn ông có thói quen sắt đá. Thật không may, các mẫu hành vi nghiêm ngặt có thể gây chết người nếu chúng bị kẻ thù đọc được. Strangway, một người đàn ông cao gầy với một miếng vá đen trên mắt phải và vẻ ngoài ưa nhìn màu xanh nước biển mà bạn liên tưởng đến cây cầu của một khu trục hạm, bước nhanh qua hành lang ốp gỗ gụ của Queen Club và đẩy qua những cánh cửa có dây chống muỗi và chạy xuống 3 bước để đến con đường. Đầu óc anh chẳng có gì nhiều ngoài cảm giác thích thú với không khí buổi tối trong lành và ký ức về sự khéo léo đã mang lại cho anh 3 quân bích. Dĩ nhiên, có vụ án này, vụ án mà anh ta đang điều tra, một vụ án kỳ lạ và phức tạp mà M đã ném cho anh ta 2 tuần trước đó một cách khá thờ ơ. Nhưng nó đã diễn ra tốt đẹp, cơ hội dẫn đến cộng đồng người Hoa đã được đền đáp. Một số góc độ kỳ lạ đã được đưa ra ánh sáng, hiện tại chỉ là bóng tối của các góc độ, nhưng nếu chúng bị xáo trộn, Strangway nghĩ. Anh ta sải bước trên con đường dài sỏi và vào đường Richmond, anh ta có thể thấy mình thực sự dính líu đến một điều gì đó rất kỳ quặc. Strangway nhún vai, tất nhiên nó sẽ không thành ra như vậy. Điều tuyệt vời không bao giờ thành hiện thực trong lĩnh vực kinh doanh của anh ấy. Sẽ có một giải pháp buồn tẻ nào đó được thêu dệt bởi trí tưởng tượng quá nóng và sự cuồng loạn thông thường của người Trung Quốc. Một cách tự động, một phần khác trong tâm trí của Strangway tiếp nhận 3 người đàn ông mù. Họ đang gõ từ từ về phía anh trên vỉa hè. Họ còn cách khoảng 20 mét. Anh ta tính toán rằng họ sẽ vượt qua anh ta 1 hoặc 2 giây trước khi anh ta đến được xe của mình. Vì xấu hổ cho sức khỏe của chính mình và biết ơn vì điều đó, Strangway cảm thấy muốn có một đồng xu.
Anh ấy vuốt ngón tay cái của mình dọc theo mép của nó để chắc chắn rằng đó là đồng florin chứ không phải đồng xu. Anh lấy nó ra, anh song song với những người ăn xin. Thật kỳ lạ, tất cả họ đều là Chigro. Làm thế nào rất kỳ quặc, tay của Strangway đã ra đi. Đồng xu kêu leng keng trong chiếc cốc thiếc. Chúc lành cho bạn, chủ nhân, người đàn ông dẫn đầu nói. Bless you, hai người kia lặp lại. Chìa khóa xe nằm trong tay Strangway. Anh mơ hồ ghi nhận khoảnh khắc im lặng khi tiếng gõ của những chiếc que màu trắng ngừng lại. Nó đã quá muộn. Khi Strangway vượt qua người đàn ông cuối cùng, cả ba người đều xoay người. Hai người phía sau đã tản ra một bước để có một trường bắn rõ ràng. Ba khẩu súng lục ổ quay, vụng về với ống giảm thanh hình xúc xích, rút ra khỏi bao da giấu giữa đống rẻ rách. Với độ chính xác có kỷ luật, ba người đàn ông nhắm vào các điểm khác nhau trên sống lưng của Strangway, một điểm giữa hai vai, một điểm ở phần dưới của lưng, một điểm ở xương chậu. Ba cơn ho dữ dội gần như là một, cơ thể của Strangway bị ném về phía trước như thể nó đã bị đá. Nó nằm yên tuyệt đối trong đám bụi nhỏ từ vỉa hè. Lúc đó là 6 giờ 17, với tiếng lốp xe rít lên, một chiếc xe tang bẩn thỉu với những chùm khói đen bay từ bốn góc nóc lao tới ngã tư chữ T vào đường Richmond và lao thẳng về phía nhóm người trên vỉa hè. Ba người đàn ông vừa có thời gian để nhặt xác của Strangway thì chiếc xe tang dừng lại ngang với họ. Cánh cửa đôi ở phía sau đã mở, chiếc quan tài đơn giản bên trong cũng vậy. Ba người đàn ông đưa thi thể qua cửa và vào trong quan tài. Họ trèo vào, nắp được đậy lại và cánh cửa được kéo lại. Ba người da đen ngồi xuống ba trong số 4 chiếc ghế nhỏ ở các góc quan tài và thong thả đặt những chiếc gậy trắng của họ bên cạnh. Những chiếc áo khoác alpaca màu đen rộng rãi treo trên lưng ghế. Họ mặc những chiếc áo khoác lên trên những tấm rẻ rách của họ. Sau đó, họ cởi mũ bóng chày và thò tay xuống sàn nhặt những chiếc mũ lưỡi chai màu đen và đội lên đầu. Người lái xe, cũng là một người Hoa da đen, lo lắng nhìn qua vai. Đi đi anh bạn, đi, cho biết lớn nhất của những kẻ giết người. Anh liếc xuống mặt số giả quang của chiếc đồng hồ đeo tay. Nó nói 6 giờ 20, chỉ 3 phút cho công việc, chết đúng lúc. Chiếc xe tang quay đầu trang nhã và di chuyển với tốc độ nhẹ nhàng đến ngã tư. Tại đó, nó rẽ phải và với tốc độ 30 dặm một giờ, nó nhẹ nhàng lướt trên đường cao tốc trải nhựa về phía những ngọn đồi. Chùm lông đen của nó tỏa ra tín hiệu đau buồn về gánh nặng của nó và ba người đưa tang đang ngồi thẳng với hai cánh tay khoanh trước ngực một cách kính cẩn. WXN đang gọi WWW. WXN đang gọi WWW. WXN, WXN, WXN. Ngón giữa bàn tay phải của Mary Trueblood đâm nhẹ nhàng, tao nhã vào phím đàn. Cô nhấc cổ tay trái lên. 6 giờ 28. Anh đến trễ 1 phút. Mary Trueblood mỉm cười khi nghĩ đến tia nắng nhỏ mở toang con đường về phía cô. Bây giờ, trong 1 giây nữa, cô sẽ nghe thấy tiếng bước chân vội vã, rồi tiếng chìa khóa tra vào ổ và anh sẽ ngồi bên cạnh cô. Sẽ có một nụ cười xin lỗi khi anh với lấy tai nghe. Xin lỗi, Mary, chiếc xe chết tiệt không khởi động được. Hoặc, bạn sẽ nghĩ rằng bây giờ cảnh sát chết tiệt đã biết số của tôi. Đã chặn tôi ở Halfway Tree. Mary Trueblood tháo cặp tai nghe thứ hai ra khỏi móc và đặt chúng lên ghế của anh ấy để giúp anh ấy tiết kiệm được nửa giây. WXN đang gọi WWW WXN đang gọi WWW. Cô điều chỉnh mặt số một cách tinh vi và thử lại. Đồng hồ của cô ấy chỉ 6 giờ 29. Cô bắt đầu lo lắng. Trong vài giây nữa, London sẽ đến. Đột nhiên cô ấy nghĩ, Chúa ơi, cô ấy có thể làm gì nếu Strangway không đến đúng giờ. Thật vô ích khi cô thừa nhận London và giả vờ mình là anh ta vô dụng và nguy hiểm. Radio Security sẽ theo dõi cuộc gọi, vì họ theo dõi mọi cuộc gọi từ một đặc vụ. Những công cụ đo các đặc thù nhỏ trong nắm tay của người điều khiển sẽ ngay lập tức phát hiện ra đó không phải là Strangway ở phím. Mary Trueblood đã được xem cả rừng mặt số trong căn phòng yên tĩnh trên tầng cao nhất của trụ sở chính, đã quan sát những bàn tay nhảy múa ghi lại trọng lượng của từng xung, tốc độ của từng nhóm mật mã, độ vấp của một chữ cái cụ thể. Người điều khiển đã giải thích tất cả cho cô ấy khi cô ấy gia nhập nhà ga Caribbean 5 năm trước tiếng còi sẽ phát ra như thế nào và liên lạc sẽ tự động bị ngắt nếu người điều khiển không phù hợp lên sóng. Đó là biện pháp bảo vệ cơ bản chống lại máy truyền tin của cơ quan mật vụ rơi vào tay kẻ thù. Và, nếu một đặc vụ bị bắt và bị buộc phải liên lạc với London dưới sự tra tấn, anh ta chỉ cần thêm một vài đặc điểm đường tơ kẽ tóc vào,
nắm đấm thông thường của mình và họ sẽ kể câu chuyện về việc anh ta bị bắt rõ ràng như thể anh ta đã thông báo về nó. Rất rõ ràng. Bây giờ nó đã đến. Bây giờ cô đang nghe thấy sự trống rỗng trong bầu không khí, có nghĩa là London đang đến. Mary Trueblood liếc nhìn đồng hồ đeo tay. 6 giờ 30, hoảng loạn, nhưng bây giờ, cuối cùng cũng có tiếng bước chân trong sảnh. Cảm ơn Chúa, 1 giây nữa anh sẽ vào. Cô phải bảo vệ anh. Tuyệt vọng, cô quyết định nắm lấy cơ hội và tiếp tục mở mạch. WWW đang gọi WXN gạch dưới WWW đang gọi WXN gạch dưới có thể. Bạn nghe tôi, bạn có thể nghe tôi không? London đang tiến đến mạnh mẽ, tìm kiếm nhà ga Jamaica. Tiếng bước chân đã ở cửa. Một cách lạnh lùng, tự tin, cô ấy gõ lại, nghe to và rõ ràng. Nghe bạn to và rõ ràng. Nghe bạn. Đằng sau cô có một vụ nổ. Một cái gì đó đập vào mắt cá chân của cô ấy. Cô nhìn xuống, đó là ổ khóa cửa. Mary Trueblood xoay mạnh trên ghế của mình. Một người đàn ông đứng ở ngưỡng cửa. Đó không phải là Strangway. Đó là một người da đen to lớn với làn da hơi vàng và đôi mắt xếch. Có một khẩu súng trong tay anh ta. Nó kết thúc bằng một hình trụ dày màu đen. Mary Trueblood mở miệng hét lên. Người đàn ông cười tâu tuét, một cách chậm rãi, âu yếm, anh ta nâng súng lên và bắn 3 phát vào và xung quanh ngực trái của cô ta. Cô gái ngã người ra khỏi ghế, chiếc tai nghe tuột khỏi mái tóc vàng của cô ấy rơi xuống sàn. Có lẽ trong 1 giây, tiếng líu lo nhỏ xíu của London vọng vào phòng. Rồi nó dừng lại, tiếng còi ở bàn của bộ điều khiển trong Radio Security đã báo hiệu rằng có điều gì đó không ổn trên WXN. Kẻ giết người bước ra khỏi cửa. Anh ta quay lại mang theo một chiếc hộp có dán nhãn màu ghi Presto File, và một bao đường lớn ghi Tết và LYLE. Anh ta đặt chiếc hộp xuống sàn và đi tới cái xác, buộc cái bao tải qua đầu và xuống đến mắt cá chân một cách thô bạo. Bàn chân thò ra ngoài, anh bẻ cong chúng và nhét chúng vào. Anh kéo cái bao cồng kềnh ra hành lang rồi quay lại. Ở góc phòng, chiếc két sắt để mở, như anh đã được dặn là sẽ như vậy. Và những cuốn sổ mật mã đã được lấy ra và đặt trên bàn sẵn sàng để xử lý các tín hiệu của London. Người đàn ông ném những thứ này và tất cả giấy tờ trong két ra giữa phòng. Anh xé những tấm màn và chất chúng vào đống. Anh ấy đặt nó lên trên cùng với một vài chiếc ghế. Anh mở hộp bật lửa Presto, lấy ra một nắm rồi nhét vào đống và châm lửa. Sau đó, anh ta đi ra ngoài hội trường và đốt những ngọn lửa tương tự ở những nơi thích hợp. Đồ đạc khô cháy nhanh chóng bắt lửa và ngọn lửa bắt đầu liếm lên tấm ván. Người đàn ông đi đến cửa trước và mở nó ra. Qua hàng rào râm bụt, anh có thể nhìn thấy ánh đèn của chiếc xe tang. Không có tiếng động nào ngoại trừ tiếng dế kêu và tiếng tích tắc khe khẽ của động cơ ô tô. Trên và dưới con đường không có dấu hiệu nào khác của sự sống. Người đàn ông quay trở lại hành lang đầy khói và dễ dàng khoác cái bao tải rồi lại đi ra ngoài, để cửa mở để hút một hơi. Anh bước nhanh xuống con đường mòn. Cửa sau của xe tang đã mở. Anh đưa cái bao tải vào và nhìn 2 người đàn ông buộc nó vào quan tài đặt trên xác Strangway. Rồi anh leo vào đóng cửa lại, ngồi xuống và đội chiếc mũ chóp. Khi những ngọn lửa đầu tiên xuất hiện ở các cửa sổ phía trên của ngôi nhà gỗ, chiếc xe tang lặng lẽ di chuyển khỏi vỉa hè và tiếp tục đi về phía hồ chứa Mona. Tại đó, chiếc quan tài nặng trĩu sẽ chui xuống ngôi mộ sâu 50 mét của nó và chỉ trong 45 phút, nhân viên và hồ sơ của cơ quan mật vụ ở Caribe sẽ bị tiêu hủy hoàn toàn. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? 2. Lựa chọn vũ khí. 3 tuần sau, tại London, tháng 3 đến như một con rắn đuôi chuông. Từ ánh sáng đầu tiên của tháng 3, mưa đá lạnh giá, với một cơn gió mạnh cấp 8 phía sau, quất vào thành phố và tiếp tục quất vào khi mọi người lầm lũi đi làm, chân họ bị quất roi bởi viền máy Macintosh ướt và mặt họ lấm lem. Với cái lạnh, đó là một ngày bẩn thỉu và mọi người đều nói như vậy, ngay cả em mờ, người hiếm khi thừa nhận sự tồn tại của thời tiết ngay cả ở dạng cực đoan của nó. Khi chiếc Rolls màu đen cũ kỹ màu đen với biển số không có gì đặc biệt dừng lại bên ngoài tòa nhà cao tầng ở công viên Regent và anh ta khó khăn trèo ra vỉa hè, mưa đá tạt vào mặt anh ta như một luồng hơi nhỏ. Thay vì vội vã vào bên trong tòa nhà, anh cố tình đi vòng quanh xe đến cửa sổ bên cạnh tài xế. Hôm nay không cần xe nữa đâu, Smith, mang nó đi và về nhà. Tôi sẽ sử dụng ống tối nay. Không có thời tiết để lái xe. Tệ hơn cả một trong những đoàn xe PQ đó.
Cựu thủ lĩnh Stoker Smith cười tâu tuét biết ơn. Vâng, thưa ngài. Và cảm ơn. Anh quan sát dáng người cao tuổi đứng thẳng đi vòng qua nắp capo của chiếc Row, băng qua vỉa hè vào tòa nhà. Cũng giống như cậu bé cũ, anh ấy sẽ luôn nhìn thấy những người đàn ông ngay đầu tiên. Smith nhấn cần số vào trước và khởi hành, nhìn về phía trước qua kính chắn gió đang phát trực tiếp. Họ không đến như thế nữa. M đi thang máy lên tầng 8 và đi dọc theo hành lang trải thảm dày đến văn phòng của mình. Anh đóng cửa lại sau lưng, cởi áo khoác và khăn choàng ra treo sau cửa. Anh ta lấy ra một chiếc khăn tay bằng lụa lớn màu xanh da trời và thô lỗ lau nó trên mặt. Điều đó thật kỳ lạ, nhưng anh ấy sẽ không làm điều này trước mặt những người khuân vác hay người thang máy. Anh đi đến bàn của mình và ngồi xuống và cúi người về phía hệ thống liên lạc nội bộ. Anh nhấn một công tắc, tôi đồng ý, cô Monipenny, các tín hiệu, làm ơn, và bất cứ thứ gì khác mà bạn có. Sau đó gọi cho tôi, ngài James Moloney. Bây giờ anh ấy sẽ đi vòng quanh St. Mary. Nói với tham mưu trưởng nửa tiếng nữa tôi sẽ gặp 007. Và để tôi lấy hồ sơ về Strangway. M đợi tiếng, vâng, thưa ngài, bằng kim loại và nhà công tắc. Anh ngồi lại, với lấy chiếc tẩu và bắt đầu châm đầy một cách trầm tư. Anh ta không nhìn lên khi thư ký của anh ta bước vào với chồng giấy tờ và anh ta thậm chí còn phớt lờ nửa tá bức thư khẩn cấp nhất màu hồng trên đầu tệp tín hiệu. Nếu họ quan trọng thì anh ấy đã được gọi vào ban đêm. Một ánh đèn vàng nhấp nháy trên hệ thống liên lạc nội bộ. M nhặt chiếc điện thoại màu đen ở dãy số 4. Đó là ông sao, ngài James, anh có 5 phút không? 6, cho anh, ở đầu dây bên kia, nhà thần kinh học nổi tiếng cười khúc khích. Muốn tôi xác nhận một trong các bộ trưởng của bệ hạ không? Không phải hôm nay, M nhíu mày cáu kỉnh. Hải quân cũ đã tôn trọng các chính phủ. Đó là về người đàn ông của tôi mà bạn đã xử lý. Chúng tôi sẽ không bận tâm về tên. Đây là một dòng mở. Tôi hiểu bạn đã để anh ta ra ngoài ngày hôm qua. Anh ấy có phù hợp với nhiệm vụ không? Có một khoảng dừng ở đầu dây bên kia. Bây giờ giọng nói đã chuyên nghiệp, sáng suốt. Về mặt thể chất, anh ấy khỏe như một cây vĩ cầm. Chân lành rồi không nên có bất kỳ hậu quả nào. Vâng, anh ấy không sao cả. Có một khoảng dừng khác. Chỉ một điều thôi, M. Có rất nhiều căng thẳng ở đó, bạn biết đấy. Bạn làm việc những người đàn ông của bạn khá khó khăn. Bạn có thể cho anh ấy thứ gì đó dễ bắt đầu không? Từ những gì bạn đã nói với tôi, anh ấy đã có một thời gian khó khăn trong vài năm nay. M nói một cách cộc cằn, đó là những gì anh ta được trả tiền. Nó sẽ sớm cho thấy nếu anh ta không làm việc, sẽ không phải là người đầu tiên bị nứt. Từ những gì bạn nói, anh ấy có vẻ trong tình trạng hoàn toàn tốt. Không phải là anh ấy thực sự bị tổn thương như một số bệnh nhân mà tôi đã gửi cho các bạn những người đã được đưa qua máng cỏ một cách đàng hoàng. Tất nhiên, nếu bạn đặt nó như vậy, nhưng nỗi đau là một điều kỳ lạ. Chúng tôi biết rất ít về nó. Bạn không thể đo lường được sự khác biệt về sự đau khổ giữa một người phụ nữ sinh con và một người đàn ông bị đau quặn thận. Và, cảm ơn Chúa, cơ thể dường như quên khá nhanh. Nhưng người đàn ông này của bạn đã bị đau thực sự, M. Đừng nghĩ rằng chỉ vì không có gì bị hỏng. Khá, Bon đã phạm sai lầm và anh ấy đã phải chịu hậu quả vì điều đó. Trong mọi trường hợp, M không thích bị giảng dạy, ngay cả bởi một trong những bác sĩ nổi tiếng nhất thế giới, về cách anh ta nên xử lý các đại lý của mình. Có một chút chỉ trích trong giọng nói của ngài James Moloney. M đột ngột nói, bạn đã bao giờ nghe nói về một người tên là Steinkron, tiến sĩ Peter Steinkron chưa? Không, anh ta là ai? Bác sĩ người Mỹ, viết một cuốn sách mà người Washington của tôi đã gửi cho thư viện của chúng tôi. Người đàn ông này nói về mức độ trừng phạt mà cơ thể con người có thể chịu đựng. Đưa ra danh sách các bộ phận cơ thể mà một người đàn ông bình thường có thể không cần đến. Trên thực tế, Di đã sao chép nó ra để tham khảo sau này. Muốn nghe danh sách không? M thọc tay vào túi áo khoác và đặt một số lá thư và mẩu giấy lên bàn trước mặt. Bằng tay trái, anh chọn một mảnh giấy và mở nó ra. Anh không bị sự im lặng ở đầu dây bên kia làm cho mất hứng thú. Xin chào, ngài James. Chà, đây là túi mật, lá lách, amidon, ruột thừa, 1 trong 2 quả thận, 1 trong 2 lá phổi, 2 trong số 4 hoặc 5 lít máu, 2/5 lá gan, phần lớn dạ dày, 4 trong số 23 feet ruột và một nửa bộ não của anh ta. M tạm dừng, khi sự im lặng tiếp tục ở đầu dây bên kia, anh ta nói, có ý kiến gì không, thưa ngài James?
Có một tiếng càu nhàu miễn cưỡng ở đầu kia của điện thoại. Tôi thắc mắc là anh ấy không thêm một tay và một chân, hoặc tất cả chúng. Tôi không hiểu rõ những gì bạn đang cố chứng minh. M cười khúc khích, tôi không cố chứng minh điều gì, thưa ngài James. Nó chỉ đánh tôi như một danh sách thú vị. Tất cả những gì tôi muốn nói là người đàn ông của tôi dường như đã thoát ra khá nhẹ nhàng so với kiểu trừng phạt đó. Nhưng, M hài lòng, đừng tranh luận về nó. Anh ấy nói với một giọng ôn hòa hơn, thật ra tôi đã có ý định để anh ấy xả hơi một chút. Có chuyện gì đó đang xảy ra ở Jamaica. M liếc nhìn các cửa sổ phát trực tuyến. Nó sẽ là một phương thuốc chữa bệnh nghỉ ngơi hơn bất cứ thứ gì. Hai người của tôi, một nam và một nữ, đã cùng nhau ra đi. Hoặc đó là những gì nó trông giống như. Người bạn của chúng ta cũng có thể trở thành một nhân viên điều tra trong ánh nắng mặt trời. Làm sao vậy? Chỉ là tấm vé, bản thân tôi sẽ không bận tâm đến công việc vào một ngày như thế này. Nhưng ngài James Moloney đã quyết tâm truyền đạt thông điệp của mình. Anh kiên trì nhẹ nhàng. Đừng nghĩ rằng tôi muốn can thiệp, M, nhưng lòng dũng cảm của một người đàn ông cũng có giới hạn. Tôi biết bạn phải đối xử với những người đàn ông này như thể họ là đồ có thể tiêu xài được, nhưng có lẽ bạn không muốn họ sa lưới vào thời điểm không phù hợp. Cái này tôi đã có ở đây là khó khăn. Tôi muốn nói rằng bạn sẽ nhận được nhiều công việc hơn từ anh ấy. Nhưng bạn biết Moran nói gì về lòng can đảm trong cuốn sách đó của ông ấy không? Không nhớ. Ông ấy nói rằng lòng can đảm là một khoản vốn giảm đi do chi tiêu. Tôi đồng ý với anh ấy. Tất cả những gì tôi muốn nói là người đàn ông đặc biệt này dường như đã tiêu xài khá phung phí kể từ trước chiến tranh. Tôi sẽ không nói rằng anh ấy đã rút tiền quá mức chưa, nhưng vẫn có giới hạn. Chỉ cần như vậy, M quyết định thế là đủ rồi. Ngày nay, sự mềm mại ở khắp mọi nơi. Đó là lý do tại sao tôi gửi anh ta ra nước ngoài. Kỳ nghỉ ở Jamaica, đừng lo, ngài James, tôi sẽ chăm sóc anh ấy. Nhân tiện, bạn đã bao giờ phát hiện ra thứ mà người phụ nữ Nga đó đã bỏ vào người anh ta chưa? Có câu trả lời ngày hôm qua. Ngài James Moloney cũng rất vui vì chủ đề đã được thay đổi. Ông già lạnh lùng như thời tiết. Liệu có khả năng nào mà anh ấy đã truyền được thông điệp của mình vào cái mà anh ấy tự mô tả là hộp sọ dày của M không? Mất chúng tôi 3 tháng. Đó là một người sáng giá tại trường y học nhiệt đới đã nghĩ ra nó. Thuốc là thuốc độc phiêu. Người Nhật sử dụng nó để tự sát. Nó đến từ các cơ quan sinh dục của các địa cầu Nhật Bản. Hãy tin tưởng người Nga để sử dụng thứ mà chưa ai từng nghe đến. Họ cũng có thể đã sử dụng cơ e. Nó có tác dụng tương tự làm tê liệt hệ thần kinh trung ương. Phiêu có tên khoa học là tetrodotoxin. Đó là công cụ khủng khiếp và rất nhanh chóng. Một phát bắn của nó giống như người đàn ông của bạn đã nhận và chỉ trong vài giây, các cơ vận động và hô hấp bị tê liệt. Lúc đầu, Chép nhìn thấy gấp đôi và sau đó anh ta không thể mở mắt ra được. Tiếp theo anh ta không thể nuốt được. Đầu anh ta rơi xuống và anh ta không thể nâng nó lên. Chết vì liệt hô hấp. Thật may mắn là anh ấy đã thoát khỏi nó. Phép màu, hoàn toàn cảm ơn người Pháp đã ở bên anh ấy. Đặt người đàn ông của bạn trên sàn và hô hấp nhân tạo cho anh ta như thể anh ta đang chết đuối. Bằng cách nào đó, phổi của anh ấy vẫn hoạt động cho đến khi bác sĩ đến. May mắn thay, bác sĩ đã làm việc ở Nam Mỹ. Chẩn đoán cơ e và điều trị cho anh ta phù hợp, nhưng đó là một cơ hội trong 1 triệu. Tương tự như vậy, chuyện gì đã xảy ra với người phụ nữ Nga? M nói ngắn gọn, ồ, cô ấy chết rồi. Vâng, cảm ơn rất nhiều, ngài James. Và đừng lo lắng về bệnh nhân của bạn. Tôi sẽ thấy anh ấy có một thời gian dễ dàng của nó. Tạm biệt. M cúp máy. Khuôn mặt anh lạnh lùng và trống rỗng. Anh kéo tập tin tín hiệu ra và lướt nhanh qua nó. Trên một số tín hiệu, anh viết nguệch ngoạc một bình luận. Thỉnh thoảng anh gọi điện thoại ngắn cho một trong các bộ phận. Khi ăn xong, anh ta ném đống thuốc vào giỏ đi và với lấy chiếc tẩu và lọ thuốc lá làm bằng đáy của một vỏ sò nặng 14 pounder. Không còn gì trước mặt anh ta ngoại trừ một thư mục bắp được đánh dấu bằng ngôi sao đỏ tuyệt mật. Ở giữa tập hồ sơ được viết bằng chữ in hoa, chạm Caribbean, và bên dưới, viết nghiêng, Strangway và True Blood. Một ánh sáng nhấp nháy trên hệ thống liên lạc nội bộ. M ấn công tắc xuống. Đúng. 007 đang ở đây, thưa ngài. Cho anh ấy vào đi. Và nói với Armorer đến trong 5 phút nữa. M ngồi lại, anh ta đút tàu thuốc vào miệng và châm một que diêm. Qua làn khói, anh quan sát cánh cửa văn phòng thư ký của mình. Đôi mắt anh rất sáng và quan sát. James Bond bước qua cửa và đóng nó lại sau lưng.
Anh bước đến chiếc ghế đối diện với bàn của M và ngồi xuống. Chào buổi sáng, 007. Chào buổi sáng thưa ngài. Có sự im lặng trong phòng ngoại trừ tiếng tẩu thuốc của M. Nó dường như đã mất rất nhiều trận đấu để làm cho nó đi. Ở hậu cảnh, móng tay của trận mưa tuyết rạch vào hai cửa sổ rộng. Tất cả giống như Bond đã nhớ về nó qua những tháng bị chuyển từ bệnh viện này sang bệnh viện khác, những tuần dưỡng bệnh buồn tẻ, công việc khó khăn để lấy lại vóc dáng ban đầu. Đối với anh ấy, điều này tượng trưng cho việc quay trở lại cuộc sống. Ngồi đây trong căn phòng đối diện với M là biểu tượng của sự bình thường mà anh hằng mong ước. Anh nhìn xuyên qua những đám mây khói vào đôi mắt xám sắc sảo. Họ đang theo dõi anh ta. Điều gì đang đến? Một cuộc khám nghiệm tử thi về vụ lộn xộn từng là vụ án cuối cùng của anh ta. Một sự xuống hạng ngắn gọn cho một trong những khu nhà để làm công việc bản giấy. Hay một số nhiệm vụ mới tuyệt vời mà M đã giữ kín trong khi chờ Bond quay trở lại nhiệm vụ. M ném hộp diêm xuống chiếc bàn bọc da đỏ. Anh ngả người ra sau và chắp tay sau đầu. Bạn cảm thấy thế nào? Vui mừng được trở lại. Rất vui, thưa ngài. Và tôi cảm thấy ổn. Có suy nghĩ cuối cùng nào về trường hợp cuối cùng của bạn không? Không làm phiền bạn với nó cho đến khi bạn khỏe lại. Bạn đã nghe tôi ra lệnh điều tra. Tôi tin rằng tham mưu trưởng đã lấy một số bằng chứng từ bạn. Có gì để thêm không? Giọng M có vẻ kinh doanh, lạnh lùng. Bond không thích điều đó. Một cái gì đó khó chịu đang đến. Anh ta nói, không, thưa ông. Nó là một mớ hỗn độn. Tôi tự trách mình đã để người phụ nữ đó có được tôi. Đáng lẽ không nên xảy ra. M nắm lấy hai tay anh từ sau cổ và từ từ dướn người về phía trước, đặt chúng xuống bàn trước mặt anh. Đôi mắt anh khắc khổ. Chỉ cần như vậy, giọng nói mượt mà, nguy hiểm. Súng của anh bị kẹt, nếu tôi nhớ. Beretta này của bạn với bộ phận giảm thanh. Có gì đó không ổn ở đó, 007. Không thể mắc sai lầm như vậy nếu bạn mang số U. Bạn có muốn bỏ nó và quay trở lại nhiệm vụ bình thường không? Trái phiếu cứng lại, đôi mắt anh oán hận nhìn vào M. Giấy phép giết người cho cơ quan mật vụ, tiền tố kép O, là một vinh dự lớn. Nó đã được kiếm được hầu như không. Nó mang lại cho Bond những nhiệm vụ duy nhất mà anh ấy thích, những nhiệm vụ nguy hiểm. Không, tôi sẽ không, thưa ngài. Vậy thì chúng ta sẽ phải thay đổi trang bị của cậu. Đó là một trong những phát hiện của tòa án điều tra. Tôi đồng ý với điều đó. Anh hiểu không? Bond bướng bỉnh nói, tôi đã quen với khẩu súng đó, thưa ngài. Tôi thích làm việc với nó. Điều gì đã xảy ra có thể đã xảy ra với bất cứ ai. Với bất kỳ loại súng nào. Tôi không đồng ý, tòa án điều tra cũng không. Vì vậy, đó là cuối cùng. Câu hỏi duy nhất là bạn sẽ sử dụng cái gì để thay thế. M cúi người về phía máy liên lạc. Amore có ở đó không? Gửi anh ta vào. M ngồi lại, có thể anh không biết, 007, nhưng thiếu tá Botroy là chuyên gia vũ khí hạng nhẹ vĩ đại nhất thế giới. Anh ấy sẽ không ở đây nếu anh ấy không ở đây. Chúng ta sẽ nghe những gì anh ấy phải nói. Cánh cửa mở ra, một người đàn ông thấp, mảnh khảnh với mái tóc màu hung bước vào, bước tới bàn và đứng cạnh ghế của Bond. Bond ngước nhìn vào mặt anh. Anh không thường gặp người đàn ông này trước đây, nhưng anh nhớ đôi mắt xám trong veo mở to và dường như không bao giờ nhấp nháy. Với một cái nhìn không cam kết về phía Bond, người đàn ông đứng thoải mái, nhìn sang M. Anh ta nói, chào buổi sáng, thưa ông, bằng một giọng đều đều, vô cảm. Chào buổi sáng, Amore. Bây giờ tôi muốn hỏi anh vài câu. Giọng M thản nhiên, đầu tiên, bạn nghĩ gì về khẩu Beretta, khẩu -25? Súng của phụ nữ, thưa ngài. M nhướng mày mỉa mai với Bond. Bond cười nhạt. Thật sự, và tại sao bạn lại nói như vậy? Không có lực dừng, thưa ngài. Nhưng nó rất dễ vận hành. Trông cũng hơi lạ mắt, nếu ông hiểu tôi muốn nói gì, thưa ông. Lời kêu gọi dành cho các quý cô. Làm thế nào nó sẽ được với một bộ phận giảm thanh? Vẫn còn ít lực dừng hơn, thưa ngài. Và tôi không thích bộ phận giảm thanh. Chúng nặng và vướng vào quần áo của bạn khi bạn đang vội. Tôi không khuyên bất cứ ai thử kết hợp như vậy, thưa ngài. Không nếu họ có ý kinh doanh. M vui vẻ nói với Bond, có ý kiến gì không, 007. Bond nhún vai, tôi không đồng ý, tôi đã sử dụng Beretta, 25 trong 15 năm. Chưa bao giờ có điểm dừng và tôi vẫn chưa bỏ lỡ nó. Một thành tích không tồi đối với một khẩu súng.
Nó chỉ xảy ra rằng tôi đã quen với nó và tôi có thể chỉ ra nó một cách thẳng thắn. Chẳng hạn, tôi đã sử dụng những khẩu súng lớn hơn khi tôi phải sử dụng khẩu 45 câu với nòng dài. Nhưng đối với công việc chụp cận cảnh và che giấu, tôi thích khẩu Beretta. Trái phiếu tạm dừng, anh cảm thấy mình nên nhường đường ở đâu đó. Tôi đồng ý về bộ phận giảm thanh, thưa ngài. Họ là một mối phiền toái, nhưng đôi khi bạn phải sử dụng chúng. Chúng tôi đã thấy điều gì sẽ xảy ra khi bạn làm thế, M nói khô khan. Còn về việc thay súng, đó chỉ là vấn đề thực hành. Bạn sẽ sớm có được cảm giác của một cái mới. M để lộ một chút cảm thông trong giọng nói của mình. Xin lỗi, 007, nhưng tôi quyết định rồi. Đứng lên một chút thôi. Tôi muốn Armorer xem bản dựng của anh. Bond đứng dậy và đối mặt với người đàn ông kia. Không có chút ấm áp nào trong hai cặp mắt. Bond tỏ ra khó chịu. Thiếu tá Botroy thờ ơ, lâm sàng. Anh đi vòng quanh Bond. Anh ấy nói, xin lỗi, và sờ vào bắp tay và cánh tay của Bond. Anh ta quay lại trước mặt anh ta và nói, tôi có thể xem khẩu súng của bạn không? Bàn tay của Bond từ từ luồn vào trong áo khoác. Anh trao khẩu Beretta đã được băng lại bằng nòng xẻ. Botroy xem xét khẩu súng và cân nó trong tay. Anh đặt nó xuống bàn. Còn bao da của anh? Bond cởi áo khoác, tuột bao da sơn dương và dây nịt. Anh lại mặc áo khoác vào. Liếc qua mép bao da, có lẽ để xem chúng có dấu vết bị giật không. Botroy ném bao súng xuống bên cạnh khẩu súng với một cử chỉ giễu cợt. Anh ta nhìn qua M. Tôi nghĩ chúng ta có thể làm tốt hơn thế này, thưa ngài. Đó là kiểu giọng nói mà người thợ may đắt tiền đầu tiên của Bond sử dụng. Bond ngồi xuống, anh chỉ ngừng nhìn chằm chằm lên trần nhà một cách thô lỗ. Thay vào đó, anh ta thản nhiên nhìn sang M. Chà, Armorer, bạn có đề nghị gì? Thiếu tá Botroy lên giọng chuyên gia. Thật ra, thưa ngài, anh khiêm tốn nói, tôi vừa mới thử nghiệm hầu hết các máy tự động loại nhỏ. 5.000 viên đạn mỗi viên ở cự ly 25 thước Anh. Trong số tất cả chúng, tôi chọn Order PPK 7,65mm. Nó chỉ đứng thứ tư sau M14 của Nhật Bản, Tokarev của Nga và Giao M-38. Nhưng tôi thích thao tác kéo cò nhẹ của nó và phần mở rộng của băng đạn mang lại cảm giác cầm nắm phù hợp với 007. Đó là một khẩu súng rừng thực sự. Tất nhiên, nó có cỡ nòng 0,32 so với 0,25 của Beretta, nhưng tôi không khuyên dùng bất cứ thứ gì nhẹ hơn. Và bạn có thể lấy đạn cho Order ở bất cứ đâu trên thế giới. Điều đó giúp nó có lợi thế hơn so với súng của Nhật và Nga. M quay sang Bond, có ý kiến gì không? Đó là một khẩu súng tốt, thưa ngài, Bond thừa nhận. Cồng kềnh hơn Beretta một chút, làm thế nào mà Armorer đề nghị tôi mang nó? Bao súng 3 ngăn Bern Martin, thiếu tá Botroy nói ngắn gọn. Tốt nhất nên mặc bên trong ống quần bên trái, nhưng tất cả đều ở ngay dưới vai. Yên da cứng, giữ súng bằng lò xo. Nên rút thăm nhanh hơn thế, anh chỉ tay về phía bàn. 3/5 giây để đánh một người đàn ông ở độ cao 20 feet là gần đúng. Quyết định vậy đi, giọng nói của M là cuối cùng. Còn thứ lớn hơn thì sao? Chỉ có một khẩu súng cho việc đó thôi, thưa ngài, thiếu tá Botroy lạnh lùng nói. Trọng lượng hàng 005 của Smith và Wesson. Súng lục ổ quay, 38 tầm cỡ. Không có búa, vì vậy nó sẽ không mắc vào quần áo. Chiều dài tổng thể là 6,5 inch và nó chỉ nặng 13 ounce. Để giảm trọng lượng, xi lanh chỉ chứa 5 hộp mực. Nhưng khi họ đi rồi, thiếu tá Botroy tự cho phép mình nở một nụ cười lạnh giá, ai đó đã bị giết. Kích hoạt trừ 38S và W Special. Hộp mực rất chính xác thực sự. Với tải trọng tiêu chuẩn, nó có vận tốc đầu đạn là 860 feet mỗi giây và năng lượng đầu đạn là 260 feet pound. Có nhiều chiều dài nòng khác nhau, 3,5 inch, 5 inch. Tốt thôi, giọng M gắt gỏng, hãy xem nó như đã đọc. Nếu bạn nói đó là điều tốt nhất tôi sẽ tin bạn. Vì vậy, đó là Order và Smith và Wesson. Gửi từng cái một cho 007. Với dây nịt, và sắp xếp để anh ta sa thải họ. Bắt đầu hôm nay, anh ấy phải trở thành chuyên gia trong 1 tuần nữa. Được chứ, vậy thì cảm ơn bạn rất nhiều, Armorer. Tôi sẽ không giam giữ bạn. Cảm ơn, thưa ngài, thiếu tá Botroy nói. Anh quay lại và bước ra khỏi phòng một cách cứng nhắc. Có một khoảnh khắc im lặng, mưa tuyết xé toạc cửa sổ. M xoay ghế và xem các khung phát trực tuyến. Bond tận dụng cơ hội để liếc nhìn đồng hồ đeo tay. 10 giờ,
Mắt anh lướt đến khẩu súng và bao súng trên bàn. Anh nghĩ về cuộc hôn nhân 15 năm của mình với mảnh kim loại xấu xí. Anh nhớ lại những lần mà một từ duy nhất của nó đã cứu mạng anh và những lần mà chỉ mối đe dọa của nó thôi là đủ. Anh nghĩ về những ngày mà anh mặc quần áo sát thủ theo đúng nghĩa đen khi anh tháo khẩu súng ra, tra dầu và đóng gói đạn cẩn thận vào băng đạn có lò xo và thử hành động 1 hoặc 2 lần, bơm đạn ra ga trải giường trong một khách sạn nào đó. Phòng ngủ ở đâu đó trên khắp thế giới. Sau đó, lần cuối cùng lau một miếng rẻ khô và cho khẩu súng vào bao da nhỏ và dừng lại trước gương để xem không có gì lộ ra. Và sau đó ra khỏi cửa và trên đường đến điểm hẹn sẽ kết thúc bằng bóng tối hoặc ánh sáng. Nó đã cứu mạng anh bao nhiêu lần. Nó đã ghi bao nhiêu bản án tử hình. Bon cảm thấy buồn vô cớ. Làm sao một người có thể có những ràng buộc như vậy với một vật vô tri vô giác, một thứ xấu xí, và, anh phải thừa nhận điều đó, với một vũ khí không cùng hạng với vũ khí được người chế tạo áo giáp chọn. Nhưng anh ấy có dây buộc và M sẽ cắt chúng. M quay lại đối mặt với anh. Xin lỗi, James, anh nói, giọng anh không có chút cảm thông nào. Tôi biết bạn thích mảnh sắt đó như thế nào, nhưng tôi sợ nó phải đi. Không bao giờ cho vũ khí cơ hội thứ hai bất kỳ người nào hơn là một người đàn ông. Tôi không đủ khả năng để đánh bạc với phần gấp đôi. Họ phải được trang bị phù hợp. Bạn hiểu nó đấy, một khẩu súng quan trọng hơn một bàn tay hay một cái chân trong công việc của bạn. Bon cười nhạt, tôi biết, thưa ngài. Tôi sẽ không tranh luận, tôi chỉ tiếc khi thấy nó biến mất. Được rồi, chúng tôi sẽ không nói thêm về nó. Bây giờ tôi có thêm một số tin tức cho bạn. Có một công việc đi lên. Ở Jamaica, vấn đề nhân sự, hoặc đó là những gì nó trông giống như. Điều tra và báo cáo định kỳ. Ánh nắng mặt trời sẽ tốt cho bạn và bạn có thể luyện tập những khẩu súng mới của mình với những con rùa hoặc bất cứ thứ gì chúng có ở dưới đó. Bạn có thể làm với một chút kỳ nghỉ. Thích tiếp nhận nó không? Bon nghĩ, anh ấy đã nhận nó cho tôi trong công việc cuối cùng. Cảm thấy tôi đã làm anh ấy thất vọng. Đừng tin tưởng tôi với bất cứ điều gì khó khăn. Muốn thấy, ồ tốt, anh ấy nói, nghe có vẻ giống cuộc sống êm đềm hơn, thưa ông. Gần đây tôi đã có quá nhiều thứ đó. Nhưng nếu nó phải được thực hiện, nếu ngài nói như vậy, thưa ngài. Vâng, M nói, tôi nói vậy. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? 3. Nhiệm vụ ngày lễ. Trời đã tối, bên ngoài tiết trời oi bức, M với tay bật chiếc đèn bàn có bóng râm màu xanh lá cây. Trung tâm căn phòng trở thành một hồ bơi màu vàng ấm áp, trong đó mặt bàn bằng da sáng lên màu đỏ như máu. M kéo tập tài liệu dày về phía anh. Lần đầu tiên Bon nhận thấy điều đó. Anh ấy đọc chữ bị đảo ngược mà không gặp khó khăn gì. Strangway đã làm gì? True Blood là ai? M nhấn một nút trên bàn của mình. Tôi sẽ báo cho tham mưu trưởng về việc này, anh nói. Tôi biết xương của vụ án, nhưng anh ta có thể lấp đầy thịt. Tôi e rằng đó là một câu chuyện nhỏ buồn tẻ. Tham mưu trưởng bước vào. Anh ta là một đại tá trong đặc công, một người đàn ông trạc tuổi Bon, nhưng tóc anh ta đã bạc sớm ở hai bên thái dương do guồng quay không ngừng của công việc và trách nhiệm. Anh ấy đã được cứu thoát khỏi suy nhược thần kinh nhờ thể chất dẻo dai và khiếu hài hước. Anh ấy là bạn thân nhất của Bon tại trụ sở chính. Họ mỉm cười với nhau. Mời một cái ghế lên, tham mưu trưởng. Tôi đã đưa cho 007 vụ Strangway. Phải dọn dẹp mớ hỗn độn trước khi chúng ta có một cuộc hẹn mới ở đó. 007 có thể làm trưởng trạm trong thời gian chờ đợi. Tôi muốn anh ấy ra đi sau 1 tuần nữa. Bạn sẽ khắc phục điều đó với văn phòng thuộc địa và thống đốc chứ. Và bây giờ chúng ta hãy xem qua vụ án. Anh quay sang Bon, tôi nghĩ bạn biết Strangway, 007. Bạn đã làm việc với anh ấy trong vụ kinh doanh kho báu đó khoảng 5 năm trước. Bạn đã nghĩ gì về anh ấy? Người đàn ông tốt, thưa ngài. Bít rất căng thẳng, tôi đã nghĩ rằng bây giờ anh ấy đã cảm thấy nhẹ nhõm. 5 năm là một thời gian dài ở vùng nhiệt đới. M bỏ qua bình luận. Và số 2 của anh ấy, cô gái True Blood này, Mary True Blood. Đã bao giờ gặp cô ấy chưa? Không, thưa ngài. Tôi thấy cô ấy có thành tích tốt. Giám đốc WANS và sau đó đến với chúng tôi. Không có gì chống lại cô ấy trong hồ sơ mật của cô ấy. Đẹp trai để đánh giá từ những bức ảnh của cô ấy. Điều đó có lẽ giải thích nó. Bạn có nói Strangway hơi lăng nhăng không? Có thể, Bon nói cẩn thận, không muốn nói bất cứ điều gì chống lại Strangway, nhưng nhớ lại vẻ ngoài bảnh bao. Nhưng chuyện gì đã xảy ra với họ vậy, thưa ông? Đó là điều chúng tôi muốn tìm hiểu, M nói. Họ đã đi rồi, tan biến vào hư không.
Cả hai đã đi vào cùng một buổi tối khoảng 3 tuần trước. Ngôi nhà gỗ bên trái của Strangway bị thiêu rụi đài phát thanh, sổ mật mã, hồ sơ. Không còn gì ngoài một vài mảnh vụn cháy thành than. Cô gái để lại tất cả mọi thứ của mình nguyên vẹn. Chắc hẳn chỉ lấy những gì cô ấy đứng lên. Ngay cả hộ chiếu của cô ấy cũng ở trong phòng của cô ấy. Nhưng Strangway sẽ dễ dàng nấu 2 hộ chiếu. Anh ấy có rất nhiều khoảng trống. Anh ấy là cán bộ kiểm soát hộ chiếu cho hòn đảo. Bất kỳ số lượng máy bay nào họ có thể đã đưa đến Florida hoặc Nam Mỹ hoặc một trong những hòn đảo khác trong khu vực của anh ta. Cảnh sát vẫn đang kiểm tra danh sách hành khách, vẫn chưa có gì, nhưng họ luôn có thể đi xuống đất trong 1 hoặc 2 ngày và sau đó làm một chiếc giường tầng. Nhuộm tóc của cô gái và vân vân. An ninh sân bay không quan trọng lắm ở phần đó của thế giới. Phải vậy không, tham mưu trưởng? Vâng thưa ngài, tham mưu trưởng nghe có vẻ nghi ngờ. Nhưng tôi vẫn không thể hiểu được cuộc liên lạc vô tuyến cuối cùng đó. Anh quay sang Bon, bạn thấy đấy, họ bắt đầu liên lạc thường xuyên vào lúc 18 giờ 30 phút theo giờ Jamaica. Ai đó, Radio Security nghĩ rằng đó là cô gái, đã thừa nhận WWW của chúng tôi và sau đó tắt sóng. Chúng tôi đã cố gắng nối lại liên lạc nhưng rõ ràng là có điều gì đó đáng ngờ và chúng tôi đã cắt đứt. Không có câu trả lời cho cuộc gọi xanh, hoặc đỏ. Vì vậy, đó là điều đó. Ngày hôm sau, phần 3 đã gửi 258 xuống từ Washington. Vào thời điểm đó, cảnh sát đã tiếp quản và thống đốc đã quyết định và đang cố gắng bưng bít vụ việc. Tất cả dường như khá rõ ràng với anh ta. Strangway thỉnh thoảng gặp rắc rối với các cô gái ở dưới đó. Không thể đổ lỗi cho bản thân mình. Đó là một nhà ga yên tĩnh, không có nhiều để chiếm thời gian của mình. Thống đốc vội vàng đưa ra kết luận rõ ràng. Vì vậy, tất nhiên, cảnh sát địa phương đã làm. Tình dục và đánh nhau bằng dao dựa là tất cả những gì họ hiểu. 258 đã dành 1 tuần ở đó và không thể đưa ra một bằng chứng trái ngược nào. Anh ấy đã báo cáo phù hợp và chúng tôi đã gửi anh ấy trở lại Washington. Kể từ đó, cảnh sát đã lùng sục khắp nơi khá vô ích và chẳng đi đến đâu. Tham mưu trưởng dừng lại. Anh ta nhìn M với vẻ hối lỗi. Tôi biết ngài có xu hướng đồng ý với thống đốc, thưa ngài, nhưng liên lạc vô tuyến đó làm tôi khó chịu. Tôi chỉ không thể thấy nó phù hợp ở đâu trong bức tranh cặp đôi bỏ trốn. Và những người bạn của Strangway tại câu lạc bộ của anh ấy nói rằng anh ấy hoàn toàn bình thường. Bị bỏ lại giữa một đống cao su luôn luôn như vậy, khi anh ấy sắp đến hạn chót của mình. Nói rằng anh ấy sẽ quay lại sau 20 phút nữa. Gọi đồ uống suốt một lượt như anh ấy vẫn thường làm và rời câu lạc bộ chết vào 6 giờ 15, đúng như lịch trình. Sau đó, anh ta biến mất trong không khí mỏng, thậm chí còn để xe của mình trước câu lạc bộ. Bây giờ, tại sao anh ta phải đặt phần còn lại của cây cầu để tìm kiếm anh ta nếu anh ta muốn bỏ qua với cô gái? Tại sao không rời đi vào buổi sáng, hay tốt hơn nữa là vào đêm muộn, sau khi họ đã thực hiện cuộc gọi vô tuyến và thu dọn cuộc sống của mình? Nó chỉ không có ý nghĩa với tôi. M càu nhàu không cam kết. Những người đang yêu làm những điều ngu ngốc, anh cộc cằn nói. Đôi khi hành động như những kẻ mất trí. Và dù sao đi nữa, còn lời giải thích nào khác. Hoàn toàn không có dấu vết của hành vi chơi xấu, không ai có thể nhìn thấy lý do của nó. Đó là một nhà ga yên tĩnh dưới đó. Những thói quen giống nhau hàng tháng. Một người cộng sản không thường xuyên cố gắng vào đảo từ Cuba. Những kẻ lừa đảo từ Anh nghĩ rằng họ có thể trốn đi chỉ vì Jamaica quá xa London. Tôi không cho rằng Strangway đã có một vụ án lớn kể từ khi 007 ở đó. Anh quay sang Bon, với những gì anh đã nghe, anh nghĩ sao, 007? Không có nhiều điều khác để nói với bạn. Trái phiếu đã được xác định, tôi chỉ không thể nhìn thấy Strangway bay khỏi tay cầm như thế, thưa ngài. Tôi dám chắc anh ta ngoại tình với cô gái, mặc dù tôi không nghĩ anh ta là một người đàn ông pha trộn công việc với niềm vui. Nhưng dịch vụ là cả cuộc đời của anh ấy. Anh ấy sẽ không bao giờ để nó xuống. Tôi có thể thấy anh ta nộp giấy tờ của mình, và cô gái cũng làm như vậy, rồi bỏ đi với cô ta sau khi bạn đã gửi hàng cứu trợ. Nhưng tôi không tin là tại anh ta mà bỏ mặc chúng tôi như thế này. Và từ những gì bạn nói về cô gái, tôi muốn nói rằng nó sẽ giống như vậy với cô ấy. Cảnh sát trưởng WANS không mất trí đâu. Cảm ơn, 007. Giọng nói của M bị kiểm soát. Những cân nhắc này cũng đã thoáng qua tâm trí tôi. Không ai vội vàng kết luận mà không cân nhắc tất cả các khả năng. Có lẽ bạn có thể đề xuất một giải pháp khác. M ngồi lại đợi, anh với lấy cái tẩu và bắt đầu châm đầy. Vụ việc khiến anh chán nản. Anh không thích những vấn đề về nhân sự,
Nhất là những chuyện lộn xộn như thế này. Có rất nhiều lo lắng khác đang chờ được giải quyết trên khắp thế giới. Chỉ để giả vờ có việc làm, kết hợp với nghỉ ngơi thoải mái, Bond mới quyết định cử anh ta đến Jamaica để khép lại vụ án. Anh đút tàu thuốc vào miệng và với lấy que diêm. Tốt. Bond sẽ không chậm bước. Anh ấy thích Strangway và anh ấy bị ấn tượng bởi những điểm mà tham mưu trưởng đã đưa ra. Anh ta nói, vâng, thưa ngài. Chẳng hạn, trường hợp cuối cùng mà Strangway đang làm là gì? Anh ta có báo cáo gì không, hoặc có bất cứ điều gì mà phần 3 yêu cầu anh ta xem xét không? Có gì trong vài tháng qua không? Chẳng có gì cả, M đã xác định, anh rút tàu thuốc ra khỏi miệng và hướng về phía tham mưu trưởng. Phải. Được, thưa ngài, tham mưu trưởng nói. Chỉ có cái công việc chết tiệt đó về lũ chim thôi. Ồ cái đó, M nói một cách khinh thường. Một số thối giữa từ sở thú hoặc ai đó. Được văn phòng thuộc địa cầu chúc cho chúng tôi. Khoảng 6 tuần trước, phải không? Đúng vậy, thưa ngài. Nhưng đó không phải là sở thú. Đó là một số người ở Mỹ được gọi là Hiệp hội Audubon. Họ bảo vệ các loài chim quý hiếm khỏi nguy cơ tuyệt chủng hay đại loại thế. Tiếp cận đại sứ của chúng tôi ở Washington, và FO đã chuyển tiền cho văn phòng thuộc địa. Họ đẩy nó cho chúng tôi. Có vẻ như những người chim này khá mạnh ở Mỹ. Họ thậm chí còn thay đổi phạm vi ném bom nguyên tử ở bờ Tây vì nó cản trở tổ của một số loài chim. M khịt mũi, cái thứ chết tiệt được gọi là cần cầu. Hãy đọc trên báo. Trái phiếu vẫn tồn tại. Ông có thể kể cho tôi nghe về nó được không, thưa ông? Những người on muốn chúng tôi làm gì? M sốt ruột vẫy tẩu. Anh nhặt tập hồ sơ về Strangway và ném nó xuống trước mặt tham mưu trưởng. Anh nói với anh ấy đi, tham mưu trưởng, anh mệt mỏi nói. Tất cả đều ở trong đó. Tham mưu trưởng cầm hồ sơ và lật qua các trang về phía sau. Anh tìm thấy thứ mình muốn và bẻ đôi tập tài liệu. Có sự im lặng trong phòng khi anh lướt mắt qua 3 trang bản đánh máy mà Bond có thể thấy ở đầu có mã màu xanh và trắng của văn phòng thuộc địa. Bond ngồi yên lặng, cố gắng không cảm thấy sự thiếu kiên nhẫn cuộn trào của M tỏa ra khắp bàn. Tham mưu trưởng đóng hồ sơ lại. Anh ấy nói, chà, đây là câu chuyện khi chúng tôi chuyển nó cho Strangway vào ngày rót tháng riêng. Anh ấy xác nhận đã nhận, nhưng sau đó chúng tôi không nghe được gì từ anh ấy. Tham mưu trưởng ngồi trở lại ghế. Anh nhìn Bond, hình như có một loài chim gọi là cò thìa hồng. Có một bức ảnh màu của nó ở đây. Trông giống như một loại cò màu hồng với cái mỏ bẹt xấu xí mà nó dùng để đào bới thức ăn trong bùn. Cách đây không nhiều năm, những con chim này đã chết dần. Ngay trước chiến tranh, chỉ còn lại vài trăm con trên thế giới, chủ yếu ở Florida và các vùng lân cận. Sau đó, ai đó đã báo cáo về một thuộc địa của chúng trên một hòn đảo có tên là Krebsky giữa Jamaica và Cuba. Đó là lãnh thổ của anh, một phần phụ thuộc của Jamaica. Từng là một đảo phân chim, nhưng chất lượng của phân chim quá thấp so với chi phí đào nó. Khi những con chim được tìm thấy ở đó, nó đã không có người ở trong khoảng 50 năm. Những người Audubon đã đến đó và kết thúc bằng cách thuê một góc làm nơi trú ẩn cho những con cò thìa này. Đặt 2. Quản giáo phụ trách và thuyết phục các hãng hàng không ngừng bay qua đảo và làm phiền các loài chim. Những con chim phát triển mạnh mẽ và ở lần đếm cuối cùng, có khoảng 5.000 con trên đảo. Rồi đến chiến tranh, giá phân chim tăng và một số người thông minh nảy ra ý tưởng mua hòn đảo và bắt đầu hoạt động trở lại. Anh ta đã thương lượng với chính phủ Jamaica và mua nơi này với giá 10.000 bảng Anh với điều kiện là anh ta không được làm phiền hợp đồng thuê khu bảo tồn. Đó là vào năm 1943. Chà, người đàn ông này đã nhập khẩu rất nhiều lao động giá rẻ và nhanh chóng khiến nơi này hoạt động có lãi và nó vẫn tiếp tục tạo ra lợi nhuận cho đến gần đây. Sau đó, giá của phân chim giảm xuống và người ta cho rằng anh ta phải gặp khó khăn trong việc kiếm đủ cả hai đầu. Ông này là ai? Người Trung Quốc, hay đúng hơn là nửa Trung Quốc và nửa Đức. Có một tên ngu ngốc, tự gọi mình là Dr. No Dr. Julius No. Không, đánh vần như yes. Đúng rồi. Có thông tin gì về anh ấy không? Không có gì ngoại trừ việc anh ấy giữ rất nhiều cho riêng mình. Đã không được nhìn thấy kể từ khi anh ấy thực hiện thỏa thuận của mình với chính phủ Jamaica. Và không có giao thông với hòn đảo. Nó là của anh ấy và anh ấy giữ nó riêng tư. Anh ấy nói rằng anh ấy không muốn mọi người làm phiền những con chim phân chim, những người đã lấy ra phân chim của anh ấy. Có vẻ hợp lý, chà, không có gì xảy ra cho đến ngay trước Giáng sinh khi một trong những người canh giữ Audubon, một người Barbadian, rõ ràng là một người đàn ông tốt bụng, đã đến bờ biển phía bắc của Jamaica trên một chiếc cano.
Anh ấy rất ốm yếu. Anh ta bị thiêu cháy khủng khiếp chết trong vài ngày. Trước khi chết, anh ta kể một câu chuyện điên rồ về trại của họ đã bị tấn công bởi một con rồng với ngọn lửa phun ra từ miệng nó. Con rồng này đã giết chết bạn của anh ta, đốt cháy trại và gầm rú bay vào khu bảo tồn chim, phun lửa giữa bầy chim và khiến chúng sợ hãi chạy đi đâu có Chúa mới biết. Anh ta đã bị bỏng nặng nhưng anh ta đã trốn thoát đến bờ biển và đánh cắp một chiếc cano và đi thuyền suốt một đêm đến Jamaica. Chép tội nghiệp rõ ràng là tắc rocker của mình. Và đó là điều đó, ngoại trừ một báo cáo thường lệ phải được gửi đến Hiệp hội Audubon. Và họ không hài lòng. Đã gửi 2 chiếc đồng lớn của họ trên chiếc Big Crab từ Miami để điều tra. Có một đường băng trên đảo. Người đàn ông Trung Quốc này đã có một con lưỡng cư Grumman để mang hàng tiếp tế. Chua chát xen vào. Tất cả những người này dường như có rất nhiều tiền để ném vào những con chim chết tiệt của họ. Bon và tham mưu trưởng trao nhau nụ cười. Đã cố gắng trong nhiều năm để được Bộ Tài chính cấp cho anh ta một chiếc Oyster cho nhà ga Caribbean. Tham mưu trưởng tiếp tục, và chiếc Big Crab đã bị rơi khi hạ cánh và giết chết 2 người đàn ông Audubon. Chà, điều đó đã khiến những người chim này nổi giận. Họ có một tàu hộ tống từ đội huấn luyện Hoa Kỳ ở Caribe để gọi cho bác sĩ số 1. Đó là sức mạnh của những người này. Có vẻ như họ có khá nhiều hành lang ở Washington. Thuyền trưởng của tàu hộ tống báo cáo rằng anh ta đã được bác sĩ không tiếp đón rất lịch sự nhưng phải tránh xa các hoạt động của phân chim. Anh ta được đưa đến đường băng và kiểm tra những gì còn lại của chiếc máy bay. Bị đập thành từng mảnh, nhưng không có gì khả nghi có lẽ đã hạ cánh quá nhanh. Thi thể của 2 người đàn ông và viên phi công đã được ướp xác một cách trang trọng và đặt trong những chiếc quan tài đẹp đẽ được bàn giao với nghi lễ trang trọng. Thuyền trưởng rất ấn tượng trước sự nhã nhặn của bác sĩ No. Anh ta yêu cầu được xem trại của cai ngục và anh ta được đưa ra ngoài đó và cho xem những gì còn lại của nó. Giả thuyết của bác sĩ No là 2 người đàn ông đã phát điên vì cái nóng và sự cô đơn, hoặc ít nhất là một trong số họ đã phát điên và đốt cháy trại cùng với người kia ở trong đó. Điều này dường như có thể xảy ra với thuyền trưởng khi ông ta nhìn thấy một vùng đầm lầy mà những người đàn ông đã sống trong 10 năm hoặc hơn. Không có gì khác để xem và anh ấy được lái một cách lịch sự trở lại tàu của mình và lên đường đi. Tham mưu trưởng xòe tay. Và đó là rất nhiều ngoại trừ việc thuyền trưởng báo cáo rằng anh ta chỉ nhìn thấy một số ít những con cò thìa màu hồng. Khi báo cáo của anh ấy được gửi lại cho Hiệp hội Audubon, rõ ràng là việc mất đi những con chim bị nổ tung của họ đã khiến những người này tức giận nhất, và kể từ đó họ đã cằn nhằn chúng tôi yêu cầu điều tra toàn bộ công việc kinh doanh. Tất nhiên không ai ở văn phòng thuộc địa hoặc ở Jamaica ít quan tâm nhất. Vì vậy, cuối cùng toàn bộ câu chuyện cổ tích đã đổ vào lòng chúng tôi. Tham mưu trưởng nhún vai dứt khoát, và đó là lý do tại sao cái đống rác rưởi này, anh vung vẩy hồ sơ, hay ít nhất là nội dung của nó, đã đổ bộ lên Strangway. Nhìn Bon một cách ủ rũ, thấy ý tôi chưa, 007. Đúng kiểu tổ của những con ngựa cái mà xã hội phụ nữ già này luôn khuấy động. Mọi người bắt đầu bảo tồn một cái gì đó nhà thờ, những ngôi nhà cũ, những bức tranh mục nát, những chú chim và luôn có một loại ồn ào nào đó. Vấn đề là những loại người này thực sự phát điên lên vì những con chim chết tiệt của họ hay bất cứ thứ gì. Họ có được các chính trị gia tham gia, và bằng cách nào đó, dường như tất cả họ đều có hàng đống tiền. Chúa biết nó đến từ đâu, tôi cho là những bà già khác, và rồi sẽ đến lúc ai đó phải làm gì đó để khiến họ im lặng. Như trường hợp này, nó bị chuyển sang tôi vì nơi này là lãnh thổ của anh. Đồng thời đó là đất tư nhân, không ai muốn can thiệp chính thức, vì vậy, tôi phải làm những gì? Gửi tàu ngầm đến đảo. Để làm gì? Để tìm hiểu chuyện gì đã xảy ra với đàn cò hồng. Khịt mũi, dù sao thì, bạn đã hỏi về trường hợp cuối cùng của Strangway và chỉ có vậy thôi. Nghiêng người về phía trước một cách hiếu chiến. Có câu hỏi nào không? Tôi có một ngày bận rộn phía trước. Bon nhe răng cười, anh không thể giúp nó. Những cơn thịnh nộ không thường xuyên của thật tuyệt vời. Và không có gì khiến anh ta thành công bằng bất kỳ nỗ lực nào nhằm lãng phí thời gian, năng lượng và ngân quỹ ít ỏi của cơ quan mật vụ. Bon đứng dậy, có lẽ nếu tôi có thể có hồ sơ, thưa ông, anh nói một cách xoa dịu. Tôi chợt nhận ra rằng 4 người dường như ít nhiều đã chết vì những con chim này. Có lẽ 2 người nữa đã làm Strangway và cô gái True Blood. Tôi đồng ý rằng điều đó nghe có vẻ nực cười, nhưng chúng tôi không còn gì khác để tiếp tục. Cầm lấy, sốt ruột nói. Và nhanh lên và kết thúc kỳ nghỉ của bạn. Bạn có thể không nhận thấy điều đó, nhưng phần còn lại của thế giới đang ở trong một mớ hỗn độn.
Bon với tay qua và nhặt hồ sơ lên. Anh ta cũng định nhặt khẩu Beretta và bao súng của mình. Không, M nói gay gắt, để nguyên đấy, và lưu ý rằng bạn đã nắm được 2 khẩu súng còn lại khi tôi gặp lại bạn. Bon nhìn thẳng vào mắt M. Lần đầu tiên trong đời anh ghét người đàn ông đó. Anh biết rất rõ tại sao M lại tỏ ra cứng rắn và xấu tính. Đó là hình phạt hoãn lại vì đã suýt bị giết trong công việc cuối cùng của mình. Cộng với việc thoát khỏi thời tiết bẩn thỉu này để tận hưởng ánh nắng mặt trời. M không thể chịu đựng được việc người của mình có một khoảng thời gian dễ dãi. Theo một cách nào đó, Bon cảm thấy chắc chắn rằng anh ta được giao cho nhiệm vụ êm ái này để làm bẽ mặt anh ta. Thằng khốn già. Với cơn giận cuộn lên trong người như lông mèo, Bon nói, tôi sẽ lo liệu, thưa ngài, và quay người bước ra khỏi phòng. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? Ivy. Ban tiếp khách. Trọng tải 68 tấn của Super Constellation vút cao trên bàn cờ màu xanh lục và nâu của Cuba và, chỉ còn 100 dặm nữa, nó bắt đầu chuyến bay giảm dần về phía Jamaica. Bon quan sát hòn đảo to lớn có lưng rùa màu xanh mọc ở phía chân trời và mặt nước bên dưới anh chuyển từ màu xanh sẫm của vùng sâu Cuba sang màu xanh lam và sữa của các bãi cát ven bờ. Sau đó, họ đi qua bờ biển phía bắc, qua những khách sạn triệu phú, và băng qua những ngọn núi cao trong nội địa. Những viên xúc xắc rải rác của các hộ gia đình nhỏ xuất hiện trên các sườn núi và trong các khoảng đất trống trong rừng rậm, và mặt trời lặn lấp lánh ánh vàng trên những con giun sáng của những dòng sông và suối chảy xiết. Saimaka sao người da đỏ Arawak đã gọi nó là vùng đất của những ngọn đồi và những con sông. Trái tim của Bon rung động trước vẻ đẹp của một trong những hòn đảo màu mỡ nhất thế giới. Bên kia dãy núi chìm trong bóng tím thăm thẳm, ánh đèn đã lấp lánh ở chân đồi và lấp lánh trên đường phố Kingston, nhưng xa hơn nữa, nhánh xa của bến cảng và sân bay vẫn còn bị ánh nắng chiếu vào mà ngọn hải đăng Port Royal nhấp nháy một cách yếu ớt. Giờ đây, Constellation đang chúi mũi vào một cuộc càn quét rộng rãi bên ngoài bến cảng. Có một tiếng thịch nhẹ khi bộ càng đáp 3 bánh mở rộng bên dưới máy bay và khóa vào vị trí, và một tiếng rít thủy lực chói tai khi cánh phanh trượt ra khỏi mép sau của cánh. Chiếc máy bay vĩ đại chậm chậm quay đầu trở lại đất liền và trong một khoảnh khắc mặt trời lặn rát vàng vào cabin. Sau đó, chiếc máy bay đã hạ xuống dưới mức của Blue Mountain và đang lướt xuống đường băng duy nhất theo hướng Bắc Nam. Có một cái nhìn thoáng qua của một con đường và dây điện thoại. Sau đó, bê tông, đầy sẹo với những vết trượt màu đen, nằm dưới bụng máy bay và có tiếng đập đôi nhẹ nhàng của một cú hạ cánh hoàn hảo và tiếng gầm rú của các đạo cụ đảo ngược khi họ lao về phía các tòa nhà sân bay thấp màu trắng. Những ngón tay dính nhớp nháp của vùng nhiệt đới lướt qua mặt Bon khi anh rời máy bay và bước tới phòng y tế và nhập cư. Anh biết rằng khi qua được hải quan, anh sẽ toát mồ hôi hột. Anh ấy không bận tâm. Sau cái lạnh thấu xương của London, cái nóng ngột ngạt như nhung có thể dễ dàng chịu đựng được. Hộ chiếu của Bon mô tả anh ta là thương nhân xuất nhập khẩu. Công ty nào, thưa ông? Xuất khẩu toàn cầu. Ông đến đây vì công việc hay vì niềm vui, thưa ông? Vinh hạnh. Tôi hy vọng ông tận hưởng kỳ nghỉ của mình, thưa ông. Nhân viên nhập cư da đen trao cho Bon hộ chiếu của anh ta với vẻ thờ ơ. Cảm ơn. Bon bước ra phòng hải quan. Ngay lập tức anh nhìn thấy người đàn ông da nâu cao lớn dựa vào hàng rào. Anh ta vẫn mặc chiếc áo sơ mi cũ màu xanh bạc màu và có lẽ vẫn là chiếc quần kaki vải chéo mà anh ta đã mặc khi Bon gặp anh ta lần đầu tiên cách đây 5 năm. Cuộc tranh cãi. Từ phía sau hàng rào, người dân đảo Cayman cười tâu tuét. Anh giơ cánh tay phải ngang tầm mắt theo kiểu chào cũ của người Tây Ấn. Làm thế nào bạn, Capern? Anh vui mừng gọi. Tôi ổn, Bon nói. Cứ đợi cho đến khi tôi lấy được cái túi của mình. Có xe chưa? Chắc chắn rồi, đội trưởng. Nhân viên hải quan, giống như hầu hết những người đàn ông ở bờ sông, biết qua rồ, đánh phấn vào túi của Bon mà không mở nó ra và Bon nhặt nó lên và đi ra ngoài qua hàng rào. Qua rồ lấy nó từ tay anh ta và đưa tay phải ra. Bon cầm lấy bàn chân chai sạn, khô ấm và nhìn vào đôi mắt xám sẫm cho thấy nguồn gốc của một người lính Cromwellian hay một tên cướp biển thời Morgan. Em không thay đổi, Poirot, anh trìu mến nói. Con rùa câu cá thế nào? Không tệ lắm, đội trưởng, và không tốt lắm. Vẫn như mọi khi, anh nhìn Bon đầy phê phán. Yo bị ốm, hay chơi chữ gì đó? Bon ngạc nhiên, thực tế là tôi có. Nhưng tôi đã phù hợp trong nhiều tuần. Điều gì khiến bạn nói điều đó? Cãi nhau đã xấu hổ. Xin lỗi, đại ca, anh nói, nghĩ rằng mình có thể đã xúc phạm Bon.
Kể từ thời của The Last, trên mặt bạn đã có vài nếp nhăn đau đớn rồi. Ồ tốt, Bon nói. Không có gì nhiều, nhưng tôi có thể làm với một câu thần chú đào tạo của bạn. Tôi không khỏe như lẽ ra phải thế. Bắn súng, đại úy. Họ đang di chuyển về phía lối ra thì có tiếng nổ rõ và đèn flash của máy ảnh báo chí. Một cô gái Trung Quốc xinh đẹp trong trang phục Jamaica đang hạ thấp đồ họa tốc độ của mình. Cô đến với họ, cô ấy nói với vẻ duyên dáng giả tạo, cảm ơn, các quý ông. Tôi đến từ Daily Gleaner. Cô liếc xuống danh sách trên tay. Ông Bon phải không, và ông sẽ ở với chúng tôi bao lâu, thưa ông Bon? Trái phiếu đã ra tay. Đây là một khởi đầu tồi tệ. Đang quá cảnh, anh nói ngắn gọn. Tôi nghĩ bạn sẽ thấy có nhiều người thú vị hơn trên máy bay. Ồ không, tôi chắc chắn là không, thưa ngài Bon. Bạn trông rất quan trọng, và bạn sẽ ở khách sạn nào? Chết tiệt, Bon nghĩ. Anh ấy nói, mơ tổ banh, và tiếp tục. Cảm ơn, ông Bon, giọng nói len keng nói. Tôi hy vọng bạn sẽ thích. Họ đã ở bên ngoài. Khi họ đi về phía bãi đậu xe, Bon nói, đã bao giờ nhìn thấy cô gái đó ở sân bay chưa? Cãi nhau phản ánh, không đâu, đội trưởng. Nhưng The Gleaner có rất nhiều bạn gái chụp ảnh. Bon mơ hồ lo lắng. Không có lý do trần tục nào khiến báo chí muốn bức ảnh của anh ấy. Đã 5 năm trôi qua kể từ chuyến phiêu lưu cuối cùng của anh trên đảo, và dù sao thì tên anh vẫn chưa được nhắc đến trên báo chí. Họ lên xe, đó là một chiếc Sunbeam Alpine màu đen. Bon nhìn kỹ nó rồi nhìn biển số. Xe của Strangway, cái quái gì vậy, cậu lấy cái này ở đâu vậy, Poirot? ADC bảo tôi bắt anh ta đi, đội trưởng. Anh ấy nói rằng họ chỉ có một chiếc xe dự phòng. Tại sao, đội trưởng? Anh ấy không tốt sao? Ồ, không sao đâu, Poirot, Bon cam chịu nói. Nào, chúng ta đi thôi. Bon ngồi vào ghế hành khách, đó hoàn toàn là lỗi của anh ấy. Anh ta có thể đã đoán được cơ hội nhận được chiếc xe này. Nhưng nó chắc chắn sẽ đặt ngón tay vào anh ta và những gì anh ta đang làm ở Jamaica nếu có ai đó quan tâm. Họ đi xuống con đường dài dợp bóng xương rồng về phía những ánh đèn xa xăm của Kingston. Thông thường, Bon sẽ ngồi và thưởng thức tất cả vẻ đẹp của nó, tiếng kêu đều đều của lũ dế, luồng không khí thơm ngát, ấm áp, bầu trời đầy sao, chuỗi ánh đèn vàng lấp lánh trên bến cảng, nhưng giờ đây anh đang nguyền rủa chính mình. Bất cần và biết những gì anh ta không nên làm. Những gì anh ta đã làm là gửi một tín hiệu qua văn phòng thuộc địa tới thống đốc. Trong đó, trước tiên, anh ấy đã yêu cầu ADC nên nhận Poirot từ quần đảo Cayman trong một thời gian không xác định với mức lương 10 bảng một tuần. Poirot đã đồng hành cùng Bon trong chuyến phiêu lưu cuối cùng của anh ấy ở Jamaica. Anh ta là một người siêng năng vô giá với tất cả những phẩm chất thủy thủ tốt của người dân đảo Cayman, và anh ta là tấm giấy thông hành để bước vào tầng lớp thấp hơn của cuộc sống da màu, mà nếu không thì Bon sẽ bị đóng cửa. Mọi người đều yêu quý anh ấy và anh ấy là một người bạn đồng hành tuyệt vời. Bon biết rằng Poirot rất quan trọng nếu anh ấy muốn đạt được bất kỳ kết quả nào trong vụ án Strangway, cho dù đó là một vụ án hay chỉ là một vụ bê bối. Sau đó, Bon đã yêu cầu một phòng đơn và phòng tắm vòi sen tại khách sạn Blue Hill, cho mượn một chiếc ô tô và Poirot sẽ đón anh ta bằng ô tô tại sân bay. Hầu hết điều này đã sai. Đặc biệt, Bon nên bắt taxi đến khách sạn của mình và liên lạc với Poirot sau. Sau đó, anh ta sẽ nhìn thấy chiếc xe và có cơ hội đổi nó. Đúng như vậy, Bon nghĩ, anh ta có thể đã quảng cáo chuyến thăm của mình và mục đích của nó ở Gleaner. Anh thở dài, đó là những sai lầm mà một người mắc phải khi bắt đầu một vụ án là điều tồi tệ nhất. Họ là những người không thể khắc phục được, những người đã khiến bạn đi sai hướng, khiến kẻ thù có ván đầu tiên. Nhưng đã có một kẻ thù, không phải hắn quá cẩn thận sao? Trong cơn bốc đồng, Bon quay người về chỗ ngồi. 100 mét phía sau là hai ngọn đèn mờ mờ. Hầu hết người Jamaica lái xe với đèn pha bật hết cỡ. Bon quay lại, anh ấy nói, cãi nhau. Ở cuối đường Palisado, nơi rẽ trái đi đến Kingston và rẽ phải đến Murren, tôi muốn bạn rẽ nhanh xuống đường Murren và dừng lại ngay lập tức và tắt đèn. Phải, và bây giờ đi như địa ngục. Được rồi, đội trưởng. Giọng Poirot nghe có vẻ hài lòng. Anh đặt chân xuống sàn nhà. Chiếc xe nhỏ gầm gừ một tiếng trầm đục và lao vút đi trên con đường trắng xóa. Bây giờ họ đã ở cuối đường thẳng. Chiếc xe trượt quanh khúc cua nơi góc bến cảng đâm vào đất liền. Còn 500 thước nữa là họ đến ngã tư. Bon nhìn lại, không có dấu hiệu của chiếc xe khác. Đây là biển chỉ dẫn.
Poirot thực hiện thay đổi đường đua và lao chiếc xe vòng qua một ổ khóa chặt. Anh tấp xe vào lề và chiếu đèn xuống. Bond quay lại và chờ đợi. Ngay lập tức anh nghe thấy tiếng gầm rú của một chiếc ô tô lớn đang chạy quá tốc độ. Đèn sáng lên, tìm kiếm họ. Sau đó, chiếc xe đã đi qua và lao về phía Kingston. Bond kịp để ý rằng đó là một chiếc taxi loại lớn của Mỹ và không có ai trong đó ngoài người tài xế. Rồi nó biến mất. Bụi lắng xuống từ từ. Họ ngồi trong 10 phút không nói gì. Sau đó Bond bảo Poirot quay xe và đi theo đường Kingston. Anh ấy nói, tôi nghĩ rằng chiếc xe đó đã quan tâm đến chúng tôi, Poirot. Bạn không lái một chiếc taxi rỗng trở lại từ sân bay. Đó là một hoạt động đắt tiền. Giữ một đồng hồ ra. Anh ta có thể thấy chúng ta đã lừa anh ta và đang đợi chúng ta. Soting, đội trưởng, Poirot vui vẻ nói. Đây đúng là kiểu sống mà anh ấy đã hy vọng khi nhận được tin nhắn của Bond. Họ hòa vào dòng xe cộ ở Kingston, xe buýt, ô tô, xe ngựa, lừa chở đầy thúng từ trên đồi đi xuống, và những chiếc xe cút kít bán đồ uống có màu sặc sỡ. Trong lòng không thể nói liệu họ có bị theo dõi hay không. Họ rẽ phải và đi lên đồi. Có rất nhiều xe đằng sau họ. Bất kỳ ai trong số họ cũng có thể là taxi Mỹ. Họ lái xe khoảng 15 phút đến Halfway Chi rồi đến Junction Road, con đường chính xuyên đảo. Ngay sau đó, có một bảng hiệu đèn neon hình cây cọ xanh và bên dưới, những ngọn đồi xanh. Khách sạn, họ lái xe vào và ngược con đường với những bụi hoa giấy tròn trịa. Cao hơn 100 mét trên đường, chiếc taxi màu đen vẫy những người lái xe theo sau và tấp vào bên trái. Nó quay đầu xe khi tắc đường và lao ngược xuống ngọn đồi về phía Kingston. Blue Hill là một khách sạn kiểu cổ tiện nghi với những đồ trang trí hiện đại. Bond được chào đón với sự tôn trọng vì King House đã đặt trước cho anh ấy. Anh ta được dẫn đến một căn phòng đẹp ở góc có ban công nhìn ra bến cảng Kingston phía xa. Ơn giời, anh ấy, cởi bỏ bộ quần áo London, giờ đã ướt đẫm mồ hôi, bước vào phòng tắm có vách kính, mở đầy nước lạnh và đứng dưới vòi 5 phút, trong đó anh ấy gội đầu để loại bỏ những vết bẩn cuối cùng của những vết bẩn lớn. Cuộc sống thành thị, sau đó, anh mặc một chiếc quần sóc vải cotton của Sea Island và, với niềm khoái cảm nhục thể trước làn không khí ấm áp mềm mại trên cơ thể trần truồng của mình, anh mở hành lý và bấm chuông gọi người phục vụ. Bond gọi một ly double gin tonic và một ly chanh xanh. Khi uống đến, anh cắt đôi quả chanh, thả 2 nửa vắt vào chiếc ly dài, cho đá viên vào gần đầy ly rồi rót tonic vào. Anh mang đồ uống ra ban công, ngồi và nhìn ra khung cảnh ngoạn mục. Anh nghĩ thật tuyệt biết bao khi được rời trụ sở chính, khỏi London, khỏi các bệnh viện, và được ở đây, vào lúc này, làm những gì anh đang làm và biết, như tất cả các giác quan mách bảo anh, rằng anh đang trong tình trạng tốt. Trường hợp khó khăn một lần nữa. Anh ngồi một lúc, sang trọng, để rượu gin giúp anh thư giãn. Anh gọi một ly nữa và uống cạn. Lúc đó là 7 giờ 15. Anh đã sắp xếp để Poirot đón anh lúc 7 giờ 30. Họ định đi ăn tối cùng nhau. Bond đã yêu cầu Poirot gợi ý một địa điểm. Sau một lúc bối rối, Poirot đã nói rằng bất cứ khi nào anh ấy muốn tận hưởng bản thân ở Kingston, anh ấy đều đến một tụ điểm về đêm bên bờ sông có tên là Joy Boat. Không có lắc mạnh đâu, đại ca, anh ấy đã nói một cách hối lỗi, nhưng thức ăn và đồ uống, âm nhạc rất hay và tôi có một người bạn tốt. Anh ấy sở hữu doanh nghiệp, đây gọi anh ta là Puffeller, để xem anh ta đã từng chiến đấu như thế nào với một con octopus lớn. Bond cười một mình trước cách Poirot, giống như hầu hết người Tây Ấn, thêm chữ hát vào những chỗ không cần thiết và bỏ đi khi cần thiết. Anh vào phòng, mặc bộ đồ dệt kim nhiệt đới màu xanh sẫm cũ kỹ, áo sơ mi cotton trắng không tay và cà vạt dệt kim màu đen, nhìn vào cửa kính để thấy order không lộ ra dưới nách rồi đi xuống và đi ra ngoài. Chiếc xe đã đợi sẵn. Họ lặng lẽ xà xuống trong ánh hoàng hôn êm đềm ca hát vào Kingston và rẽ sang trái dọc theo bến cảng. Họ đi ngang qua một hoặc hai nhà hàng sang trọng và câu lạc bộ đêm, từ đó phát ra tiếng nhạc đài hoa rộn ràng và réo rắt. Có một dãy nhà tư nhân nhỏ dần thành trung tâm mua sắm của tầng lớp nghèo rồi thành những túp lều lụp xụp. Sau đó, nơi con đường uốn cong ra khỏi biển, có một ánh đèn neon vàng rực rỡ có hình dạng một chiếc thuyền buồm Tây Ban Nha bên trên dòng chữ màu xanh lá cây có nội dung, con thuyền niềm vui. Họ tấp vào một bãi đậu xe và Bond đi theo Poirot qua cổng vào một khu vườn nhỏ trồng những cây cọ mọc ngoài bãi cỏ. Cuối cùng là bãi biển và biển. Những chiếc bàn được xếp rải rác dưới những tán cỏ, và ở trung tâm là một sàn nhảy xi măng nhỏ vắng vẻ. Một bên là bộ ba đài hoa trong những chiếc áo sơ mi đỏ tươi đính sequin đang ngẫu hứng nhẹ nhàng bài hát, đưa cô ấy đến Jamaica.
nơi bắt nguồn của rượu rum. Chỉ một nửa số bàn được lấp đầy, chủ yếu là người da màu. Có rất nhiều thủy thủ Anh và Mỹ với các cô gái của họ. Một người da đen to béo trong chiếc áo dạ màu trắng bảnh bao rời khỏi một trong những chiếc bàn và đến gặp họ. Xin chào, anh Quy. Đã lâu không gặp, bàn đẹp cho hai người. Đúng vậy, Puffeller, gần gũi hơn với nhà bếp và âm nhạc. Người đàn ông lớn cười khúc khích, anh dẫn họ xuống biển và đặt họ vào một chiếc bàn yên tĩnh dưới gốc cây cọ mọc ở chân tòa nhà hàng. Uống Gem Moon. Bon gọi rượu gin và tonic với chanh, và Poirot gọi bia Rothschild. Họ xem qua thực đơn và cả hai quyết định chọn tôm hùm nướng, sau đó là bít tết tái với rau bản địa. Đồ uống đã đến, những chiếc ly nhỏ giọt với mật độ ngưng tụ sao. Một sự thật nhỏ khiến Bon nhớ đến những thời điểm khác ở vùng khí hậu nóng bức. Cách đó vài thước, biển rì rào trên bãi cát phẳng. Bộ ba bắt đầu chơi, kít. Phía trên họ, những chiếc lá cọ khẽ va vào nhau trong làn gió đêm. Một con tắc kè cười khúc khích đâu đó trong vườn. Bon nghĩ về London mà anh đã rời đi ngày hôm trước. Anh ấy nói, tôi thích nơi này, Poirot. Cãi nhau hài lòng, anh ấy là bạn tốt của tôi, ra Puffeller. Anh ấy biết hầu hết những gì xảy ra trong trường hợp của Kingston, bạn có rất nhiều câu hỏi, đại úy. Anh ấy đến từ Gia Cayman. Anh ấy và tôi đã từng chung một chiếc thuyền. Sau đó, một ngày nọ, anh ta đi hót để bắt Crabkey. Đã bơi đến một tảng đá để kiếm thêm bao và con học sinh khổng lồ này đã bắt được anh ta. Chúng hầu hết là những kẻ săn mồi nhỏ quanh đây nhưng chúng trở nên lớn hơn ở Zagreb để xem nó như thế nào bên cạnh Cuba Deep, vùng nước sâu nhất bao quanh các vùng này. Puffeller đã có một khoảng thời gian tồi tệ với con vật tồi tệ này. Baswan lung cắt tin, mình miễn phí. Đạt làm anh ta sợ và anh ta bán cho tôi nửa chiếc thuyền của anh ta và đến Kingston. Đạt đã đi trước chiến tranh. Bây giờ anh ấy giàu có trong khi tôi đi câu cá. Poirot cười khúc khích trước sự trớ trêu của số phận. Chìa khóa cua, Bon nói. Đó là nơi như thế nào? Poirot nhìn anh sắc lẻm. Đó là một nơi xui xẻo bây giờ, đại ca, anh nói ngắn gọn. Chini Zemun mua thành công trong chiến tranh và đưa người đến và đào phân chim. Đừng để ai hạ canh xuống đó và đừng để ai bước xuống. Chúng tôi cho nó một bớt rộng rãi. Tại sao vậy? Hắn có rất nhiều người canh gác. Một, súng máy, radar, một chiếc máy bay đốm. Front Mai đã hạ cánh ở đây và anh ta không bao giờ được nhìn thấy nữa. Destiny giữ cho hòn đảo của anh ấy rất nhiều điều riêng tư. Nói thật đi Capern, Poirot xin lỗi, rằng Crabkey làm tôi sợ lắm. Bon trầm ngâm nói, chà. Thức ăn đã đến, họ gọi thêm một ly đồ uống và ăn. Trong khi họ ăn, Bon đưa cho Poirot sơ lược về vụ án Strangway. Poirot chăm chú lắng nghe, thỉnh thoảng đặt câu hỏi. Anh ấy đặc biệt quan tâm đến những con chim trên Crabkey, những gì những người canh gác đã nói, và làm thế nào mà chiếc máy bay được cho là đã bị rơi. Cuối cùng anh đẩy đĩa của mình ra xa. Anh quệt bàn tay ngang miệng. Anh lấy ra một điếu thuốc và châm lửa. Anh nghiêng người về phía trước. Capern, anh nhẹ nhàng nói, tôi không phiền nếu cú đánh là chim hay bướm hay ong. Nếu họ ở trên Crabkey và chỉ huy đang chúi mũi vào công việc kinh doanh của họ, thì bạn dám cá rằng đồng đô la thấp nhất của bạn sẽ bị nghiền nát. Anh và cô gái ấy. Giacchini Mezzemforso. Bon cẩn thận nhìn vào đôi mắt xám khẩn thiết. Điều gì làm cho bạn chắc chắn như vậy? Cãi nhau xòe tay. Đối với anh ta, câu trả lời thật đơn giản. Destiny yêu anh ấy sự riêng tư. Anh ấy muốn được ở một mình. Tôi biết anh ta giết Ma Frần ra lệnh giữ dân gian tránh xa Zagreb. Anh ấy là một người đàn ông quyền lực. Anh ta giết bất cứ ai ám chỉ anh ta. Tại sao? Không biết chính xác, thưa ngài, Poirot thờ ơ nói. Mọi người muốn có những điều khác biệt trong thế giới này. Ăn, những gì họ muốn đủ cho họ. Một tia sáng lóe lên nơi khóe mắt Bon. Anh quay nhanh, cô gái Trung Quốc từ sân bay đang đứng trong bóng tối gần đó. Bây giờ cô ấy đang mặc một chiếc áo bó sát bằng sa tanh đen xẻ một bên gần đến hông. Cô ấy cầm một chiếc Leica có gắn đèn flash trên một tay. Cái còn lại nằm trong chiếc cặp da ở bên cạnh cô. Bàn tay đưa ra cầm một bóng đèn flash. Cô gái nhét phần đế vào miệng để làm ướt nó và cải thiện khả năng tiếp xúc rồi vặn nó vào tấm phản quang. Bắt cô gái đó đi, Bon nói nhanh. Chỉ trong 2 bước, cuộc cãi vã đã kết thúc với cô ấy. Ông đưa tay ra, buổi tối, thưa cô, anh nhẹ nhàng nói. Cô gái mỉm cười, cô để chiếc Leica treo trên chiếc dây mảnh quanh cổ. Cô nắm lấy tay Poirot.
Poirot vung cô ấy như một vũ công ba lê. Bây giờ anh đặt tay cô sau lưng cô và cô ở trong vòng tay anh. Cô tức giận ngước lên nhìn anh. Đừng, bạn đang bị tổn thương. Poirot mỉm cười với đôi mắt đen lấp lánh trên khuôn mặt hình quả hạnh nhợt nhạt. Capern giống như bạn uống một ly với chúng tôi, anh nói nhẹ nhàng. Anh quay trở lại bàn, di chuyển cô gái theo anh. Anh móc một chiếc ghế ra bằng chân và đặt cô ngồi xuống bên cạnh anh, giữ chặt cổ tay cô sau lưng. Họ ngồi bật dậy, giống như những cặp tình nhân đang cãi nhau. Bon nhìn vào khuôn mặt nhỏ xinh đang tức giận. Buổi tối vui vẻ, cậu đang làm gì ở đây? Tại sao bạn muốn một bức ảnh khác của tôi? Tôi đang làm việc ở Night Spot, cái miệng cong cong của thần Cupid hé mở đầy thuyết phục. Bức ảnh đầu tiên của bạn không xuất hiện, bảo người đàn ông này để tôi yên. Vậy là anh làm việc cho người mót lúa. Bạn tên là gì? Tôi sẽ không nói với bạn. Bon nhướng mày nhìn Poirot. Đôi mắt Poirot nheo lại, bàn tay anh đặt sau lưng cô gái từ từ quay lại. Cô gái giãy giụa như con lươn, răng nghiến chặt môi dưới. Cãi nhau tiếp tục xoắn. Đột nhiên cô ấy nói, ao. Đột ngột và thở hổn hển. Tôi sẽ nói với tôi, Poirot nới lỏng sự kìm kẹp của mình. Cô gái tức giận nhìn Bon, Annabelle chung. Bon nói với Poirot, gọi Puffeller. Poirot cầm chiếc đĩa bằng tay còn lại và gõ kêu lanh canh vào ly. Người da đen to lớn vội vã chạy lên. Bon ngước nhìn anh, đã bao giờ nhìn thấy cô gái này trước đây chưa? Vâng, sếp, cô ấy thỉnh thoảng đến đây. Cô ấy là một mối phiền toái. Muốn tôi đuổi cô ấy đi không? Không, chúng tôi thích cô ấy, Bon nói một cách hòa nhã, nhưng cô ấy muốn chụp ảnh chân dung trong studio của tôi và tôi không biết liệu cô ấy có đáng tiền không. Bạn có thể gọi cho Gleaner và hỏi xem họ có nhiếp ảnh ra tên là Annabelle chung không? Nếu cô ấy thực sự là một trong những người của họ, cô ấy phải đủ tốt. Chắc chắn rồi, sếp, người đàn ông vội vã đi. Bon mỉm cười với cô gái. Tại sao bạn không yêu cầu người đàn ông đó giải cứu bạn? Cô gái trừng mắt nhìn anh. Tôi rất tiếc phải gây áp lực, Bon nói, nhưng giám đốc xuất khẩu của tôi ở London nói rằng Kingston có rất nhiều nhân vật mờ ám. Tôi chắc rằng bạn không phải là một trong số họ, nhưng tôi thực sự không thể hiểu tại sao bạn lại quá nóng lòng để có được bức ảnh của tôi. Cho tôi biết tại sao. Những gì tôi đã nói với bạn, cô gái hờn dỗi nói. Đó là công việc của tôi. Bon đã thử những câu hỏi khác, cô không trả lời họ. Puffeller xuất hiện, đúng vậy, sếp, Annabelle chung, một trong những cô gái làm nghề tự do của họ. Họ nói rằng cô ấy chụp những bức ảnh đẹp, anh sẽ ổn với cô ấy. Anh trông thật nhạt nhẽo, chân dung phòng thu, giường studio thì đúng hơn. Cảm ơn, Bon nói. Người da đen bỏ đi. Bon quay lại với cô gái. Làm nghề tự do, anh nhẹ nhàng nói. Điều đó vẫn chưa giải thích được ai muốn bức tranh của tôi. Mặt anh lạnh đi, bây giờ cho đi. Không, cô gái ủ rũ nói. Được rồi, Poirot, tiếp tục đi. Bon ngồi lại, bản năng mách bảo anh rằng đây là câu hỏi trị giá $64.000. Nếu anh ta có thể moi được câu trả lời từ cô gái, anh ta có thể tiết kiệm được nhiều tuần lao động chân tay. Vai phải của Poirot bắt đầu trùng xuống. Cô gái vặn vẹo về phía anh ta để giảm bớt áp lực, nhưng anh ta đã giữ cơ thể cô ấy lại bằng bàn tay còn lại của mình. Khuôn mặt cô gái căng thẳng về phía Poirot. Đột nhiên cô nhổ nước bọt đầy vào mắt anh. Poirot cười tâu tuét và tăng độ xoắn. Đôi chân của cô gái đá loạn xạ dưới gầm bàn. Cô rít lên những từ bằng tiếng Trung Quốc. Mồ hôi lấm tấm trên trán cô. Kể đi, Bon nhẹ nhàng nói. Hãy nói và nó sẽ dừng lại và chúng ta sẽ là bạn bè và uống một ly. Anh bắt đầu lo lắng. Cánh tay của cô gái chắc sắp gãy rồi. Bạn, đột nhiên tay trái của cô gái bay lên và vào trong. Mặt cãi nhau, Bon đã quá chậm để ngăn cô ấy lại. Một cái gì đó lấp lánh và có một vụ nổ sắc nét. Bon chộp lấy cánh tay cô và kéo nó trở lại. Máu chảy xuống má Poirot. Kính và kim loại kêu leng keng trên bàn. Cô ấy đã đập vỡ cái bóng đèn flash trên mặt Poirot. Nếu cô ấy có thể với được một con mắt thì nó đã bị mù. Bàn tay còn lại của Poirot đưa lên sờ má anh. Anh đặt nó trước mắt và nhìn vào vết máu. Ha, không có gì ngoài sự ngưỡng mộ và khoái cảm trong giọng nói của anh ta. Anh ấy nói một cách công bằng với Bon, chúng ta ra ngoài đi. Của cô gái này, đại úy, cô ấy rất cứng rắn. Anh muốn tôi bẻ gãy tay cô ta à? Lạy Chúa, không, Bon buông cánh tay anh đang nắm. Để cô ấy đi, anh cảm thấy giận bản thân vì đã làm tổn thương cô gái mà vẫn thất bại.
Nhưng anh đã học được điều gì đó. Bất cứ ai đứng sau cô ấy đều giữ người của mình bằng một sợi xích thép. Poirot kéo cánh tay phải của cô gái từ sau lưng. Anh vẫn giữ chặt cổ tay. Bây giờ anh mở bàn tay của cô gái. Anh nhìn vào mắt cô. Của riêng mình là tàn nhẫn. Cô đánh dấu tôi, Missy. Bây giờ tôi đánh dấu bạn. Anh đưa bàn tay còn lại của mình lên và cầm lấy Mouth of Venus, phần thịt mềm hình thoi trong lòng bàn tay bên dưới ngón tay cái của cô, giữa ngón cái và ngón trỏ của anh. Anh bắt đầu bóp nó. Bon có thể thấy các đốt ngón tay của mình trắng bệch vì áp lực. Cô gái kêu lên một tiếng. Cô ấy nện vào tay Poirot rồi vào mặt anh ta. Poirot cười tâu tuét và siết chặt hơn. Chợt anh buông tay, cô gái bật dậy và lùi ra khỏi bàn tay bầm tím bịt miệng. Cô bỏ tay xuống và rít lên giận dữ. Hắn sẽ tóm được mày, lũ khốn. Sau đó, với chiếc Laika lủng lẳng, cô ấy chạy băng qua những tán cây. Poirot cười ngắn, anh lấy một chiếc khăn ăn và lau nó trên má, ném nó xuống đất và lấy một chiếc khác. Anh ấy nói với Bon, cô ấy là lớp mao, sẽ bị đau rất lâu sau khi khuôn mặt của mẹ được chữa lành. Đó là một phụ nữ tuyệt vời, The lớp mao. Khi anh ấy mập như một cô gái, bạn sẽ nói với cô ấy rằng anh ấy sẽ rất tuyệt trên giường. Bạn biết điều đó không, Capern? Không, Bon nói, điều đó mới đối với tôi. Đi thôi, đạt được tác y nhất của đại hán. Anh đừng lo lắng về cô ấy, anh nói thêm, nhận thấy vẻ mặt ngờ vực của Bon. Của cô ấy bị điên nhưng có một vết bầm tím lớn trên người cô ấy là lớp mao. Nhưng cậu bé, đó là một lớp mao béo. Thỉnh thoảng tôi quay lại với cô gái đó, xem liệu ma theory có thành công không. Một cách thích hợp, ban nhạc bắt đầu chơi, John, tắt Memato. Bon nói, cãi nhau đi, đã đến lúc bạn kết hôn và ổn định cuộc sống. Và bạn để cô gái đó một mình hoặc bạn sẽ bị một con dao giữa xương sườn của bạn. Vào giày bay do, chúng ta sẽ lấy sách và đi. Bây giờ là 3 giờ sáng ở London, nơi tôi đã ở hôm qua. Tôi cần một giấc ngủ đêm. Bạn phải bắt đầu đưa tôi vào đào tạo. Tôi nghĩ rằng tôi sẽ cần nó. Và đã đến lúc bạn bôi một ít thạch cao lên má của mình. Cô ấy đã viết tên và địa chỉ của mình trên đó. Poirot cau nhàu hồi tưởng. Anh ấy nói với niềm vui thầm lặng, Đạt là một đứa trẻ cứng rắn. Anh nhặt một cái nĩa và gõ kêu lanh canh vào ly của mình. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? V. Sự thật và con số. Ngài sẽ có được bạn. Anh ấy sẽ có được bạn. Anh ta sẽ tóm được mày, lũ khốn. Những từ đó vẫn còn văng vẳng trong đầu Bon vào ngày hôm sau khi anh ngồi trên ban công, ăn một bữa sáng ngon lành và nhìn ra những khu vườn nhiệt đới náo nhiệt đến Kingston, cách anh 5 dặm. Bây giờ anh ta chắc chắn rằng Strangway và cô gái đã bị giết. Cần phải có ai đó ngăn họ tìm hiểu thêm về công việc kinh doanh của anh ta, vì vậy anh ta đã giết họ và tiêu hủy hồ sơ về những gì họ đang điều tra. Cũng chính người đó đã biết hoặc nghi ngờ rằng cơ quan mật vụ sẽ theo dõi vụ mất tích của Strangway. Bằng cách nào đó anh ta đã biết rằng Bon đã được giao công việc này. Anh ấy muốn có một bức ảnh của Bon và anh ấy muốn biết Bon đang ở đâu. Anh ta sẽ để mắt đến Bon để xem liệu Bon có nhặt được bất kỳ đầu mối nào dẫn đến cái chết của Strangway hay không. Nếu làm như vậy thì Bon cũng phải bị đào thải. Sẽ có một vụ đâm xe hoặc đánh nhau trên đường phố hoặc một số cái chết vô tội khác. Và Bon tự hỏi, người này sẽ phản ứng thế nào trước cách họ đối xử với cô gái chung. Nếu anh ta tàn nhẫn như Bon nghĩ, thế là đủ. Nó cho thấy rằng Bon đang làm gì đó. Có lẽ Strangway đã báo cáo sơ bộ cho London trước khi anh ta bị giết. Có lẽ ai đó đã bị dò dỉ. Kẻ thù sẽ thật ngu ngốc khi nắm lấy cơ hội. Nếu anh ta có bất kỳ lý trí nào, sau sự cố chung, anh ta sẽ xử lý Bon và có lẽ cả Poirot ngay lập tức. Bon đốt điếu thuốc đầu tiên trong ngày điếu Royal Blend đầu tiên anh hút trong 5 năm và nhả khói ra giữa hai hàm răng thành tiếng rít sang trọng. Đó là, sự đánh giá cao của kẻ thù, của anh ấy. Bây giờ, kẻ thù này là ai? Chà, chỉ có một ứng cử viên, và một ứng cử viên khá mờ nhạt, tiến sĩ không, tiến sĩ Julius không, người Đức gốc Hoa sở hữu Krebsky và kiếm tiền từ phân chim. Không có gì về người đàn ông này trong hồ sơ và tín hiệu cho FBI là tiêu cực. Chuyện về những con cò màu hồng và rắc rối với Hiệp hội Audubon chính xác chẳng có ý nghĩa gì ngoại trừ, như em đã nói, rất nhiều bà già đã rất hào hứng với một số con cò màu hồng. Tuy nhiên, 4 người đã chết vì những con cò này và điều quan trọng nhất đối với Bon là Poirot rất sợ Dr. No ở trên hòn đảo của anh ta. Điều đó thực sự rất kỳ quặc, người dân đảo Cayman, ít nhất là Poirot, không dễ dàng sợ hãi.
Và tại sao bác sĩ không lại có cơn cuồng riêng tư này? Tại sao anh ta phải tốn kém và rắc rối như vậy để ngăn mọi người tránh xa hòn đảo phân chim của anh ta? Phân chim, ai muốn những thứ này? Nó có giá trị như thế nào? Bon phải đến gặp thống đốc lúc 10 giờ. Sau khi lấy được số điện thoại, anh ta sẽ liên hệ với bộ trưởng thuộc địa và cố gắng tìm hiểu tất cả về những thứ chết tiệt đó, về Krebsky và, nếu có thể, về bác sĩ số. Có tiếng gõ cửa 2 lần. Bon đứng dậy và mở khóa. Đó là Poirot, má trái của anh ta được trang trí bằng một cây thánh giá cướp biển bằng thạch cao. Chào buổi sáng, đại úy. Yo nói 8 giờ tối. Vào đi, Poirot. Chúng tôi có một ngày bận rộn. Ăn sáng chưa? Vâng, xe tăng cho bạn, Capern. Ca muối và ếch kỳ và 1 tấn rượu rum. Lạy Chúa, Bon nói. Đó là thứ khó khăn để bắt đầu ngày mới. Moss, sảng khoái, Poirot nói một cách lạnh lùng. Họ ngồi xuống ngoài ban công. Bon mời Poirot một điếu thuốc và tự châm một điếu. Giờ thì, anh nói, tôi sẽ dành phần lớn thời gian trong ngày ở King House và có lẽ ở viện Jamaica. Tôi sẽ không cần bạn cho đến sáng mai, nhưng có một số việc cần bạn làm ở trung tâm thành phố. Được chứ? Được rồi, đội trưởng. Yes, Yo nói. Đầu tiên, chiếc xe đó của chúng ta rất nóng. Chúng ta phải thoát khỏi nó. Đi xuống Morta hoặc một trong những người cho thuê khác và chọn chiếc ô tô tự lái nhỏ mới nhất và tốt nhất mà bạn có thể tìm thấy, chiếc ô tô có số dặm ít nhất. Quán rượu, mang nó trong 1 tháng. Phải, sau đó săn quanh bờ sông và tìm 2 người đàn ông trông giống chúng ta nhất có thể. Một người phải có khả năng lái xe ô tô, mua cho họ cả 2 bộ quần áo, ít nhất là cho nửa trên của họ, trông giống của chúng ta. Và loại mũ chúng ta có thể đổi. Giả sử chúng tôi muốn một chiếc ô tô được chở đến Montego vào sáng mai cạnh thị trấn Tây Ban Nha, đường Ocho Rios. Để lại nhà để xe của Levi ở đó. Gọi điện cho Levi và bảo anh ấy đợi nó và giữ nó cho chúng ta. Phải. Poirot nhe răng cười, Yo muốn cáo ai đó. Đúng rồi, họ sẽ nhận được 10 bảng mỗi người. Giả sử tôi là một người Mỹ giàu có và tôi muốn chiếc xe của mình đến vịnh Montego do một vài người đàn ông đáng kính lái. Làm cho tôi ra một chút điên. Họ phải ở đây lúc 6 giờ sáng mai. Anh sẽ ở đây với chiếc xe kia. Hãy xem họ nhìn vào bộ phận và tiễn họ đi trong tia nắng với mái nhà bị hạ xuống. Phải. Được rồi, đội trưởng. Chuyện gì đã xảy ra với ngôi nhà chúng ta ở bờ Bắc lần trước Bow Desert ở Morgan Harbour? Bạn có biết nếu nó cho phép? Không thể nói, đội trưởng. Hít cách xa các địa điểm du lịch và họ đòi một khoản tiền thuê lớn cho nó. Chà, hãy đến Hiệp hội Graham và xem liệu bạn có thể thuê nó trong 1 tháng hay một ngôi nhà gỗ khác gần đó. Tôi không quan tâm những gì bạn phải trả. Giả sử nó dành cho một người Mỹ giàu có, ông James. Nhận chìa khóa và trả tiền thuê nhà và nói rằng tôi sẽ viết và xác nhận. Tôi có thể gọi điện cho họ nếu họ muốn biết thêm chi tiết. Bon thò tay vào túi quần và lấy ra một xấp tiền dày. Anh đưa một nửa cho Poirot. Đây là 200 bảng. Điều đó sẽ bao gồm tất cả điều này. Hãy liên lạc nếu bạn muốn một số chi tiết. Anh biết tôi sẽ ở đâu mà. Xe tăng, đại úy, Poirot nói, kinh hoàng trước số tiền lớn. Anh cất nó vào bên trong chiếc áo sơ mi xanh và cài khuy áo lên tận cổ. Còn gì nữa không? Không, nhưng hãy chịu nhiều rắc rối nếu không bị theo dõi. Để xe ở đâu đó trong trung tâm thành phố và đi bộ đến những nơi này. Và đặc biệt coi chừng bất kỳ người Trung Quốc nào ở gần bạn. Bon đứng dậy và họ đi ra cửa. Hẹn em sáng mai lúc 6 giờ 15 phút và chúng ta sẽ đến bờ biển phía Bắc. Theo những gì tôi thấy thì đó sẽ là căn cứ của chúng ta trong một thời gian. Poirot gật đầu, vẻ mặt anh bí ẩn. Anh ấy nói, được rồi, Capern, và đi xuống hành lang. Nửa giờ sau, Bon đi xuống cầu thang và bắt taxi đến King House. Anh ấy đã không ký vào cuốn sách của thống đốc trong hội trường mát mẻ. Anh ta được đưa vào phòng chờ trong 1/4 giờ cần thiết để cho anh ta thấy rằng anh ta không quan trọng. Sau đó ADC đến đón anh ta và đưa anh ta lên phòng làm việc của thống đốc ở tầng 1. Đó là một căn phòng lớn, mát mẻ, có mùi khói xì gà. Quyền thống đốc, trong bộ vest bằng vải tuyên màu kem, cổ áo cánh không phù hợp và chiếc nơ bướm lốm đốm, đang ngồi trên chiếc bàn gỗ gụ rộng, trên đó không có gì ngoài tờ Daily Gleaner, tờ Time Weekly và một chậu hoa dâm bụt. Hai tay anh đặt phẳng trên mặt bàn trước mặt, ông ta chạc 60 tuổi với khuôn mặt đỏ bừng, hơi cáu kỉnh và đôi mắt xanh sáng, cay đắng. Anh không cười hay đứng dậy, anh ấy nói,
Chào buổi sáng, Mr. Bond. Vui lòng ngồi xuống. Bond kéo chiếc ghế đối diện với bàn làm việc của thống đốc và ngồi xuống. Anh ta nói, chào buổi sáng, thưa ông, và chờ đợi. Một người bạn tại văn phòng thuộc địa đã nói với anh ấy rằng buổi tiếp tân của anh ấy sẽ rất lạnh lùng. Anh ấy gần đến tuổi nghỉ hưu, chỉ là một cuộc hẹn tạm thời. Chúng tôi phải tìm một quyền thống đốc để tiếp quản trong thời gian ngắn khi ngài Hugh Foot được thăng chức. Chân là một thành công lớn. Người đàn ông này thậm chí không cố gắng cạnh tranh. Anh ấy biết anh ấy chỉ nhận công việc trong vài tháng trong khi chúng tôi tìm người thay thế Foot. Người đàn ông này đã được trao cho toàn quyền của Rodiger. Bây giờ tất cả những gì anh ấy muốn là nghỉ hưu và nhận một số chức vụ giám đốc trong thành phố. Điều cuối cùng anh ấy muốn là rắc rối ở Jamaica. Anh ấy tiếp tục cố gắng đóng vụ Strangway này của bạn. Sẽ không thích bạn mò mẫm về. Thống đốc hắng giọng, anh ấy nhận ra rằng Bond không phải là một trong những người đặc quyền. Bạn muốn gặp tôi à? Chỉ để biết số của tôi thôi, thưa ngài, Bond bình thản nói. Tôi ở đây trong vụ Strangway. Tôi nghĩ rằng bạn đã có một tín hiệu trước Bộ trưởng Ngoại giao. Đây là một lời nhắc nhở rằng những người đứng sau Bond là những người quyền lực. Bond không thích những nỗ lực đè bẹp anh ta hoặc dịch vụ của anh ta. Tôi nhớ lại tín hiệu, và tôi có thể làm gì cho bạn. Theo những gì chúng tôi quan tâm ở đây, vụ án đã kết thúc. Đóng cửa theo cách nào, thưa ông? Thống đốc nói một cách cộc lốc, rõ ràng là Strangway đã ngủ chung giường với cô gái. Loại người không cân bằng vào thời điểm tốt nhất, một số đồng nghiệp của bạn dường như không thể để phụ nữ yên. Thống đốc rõ ràng đã bao gồm Bond, trước đây đã phải bảo lãnh cho anh chàng khỏi nhiều vụ bê bối khác nhau. Không mang lại lợi ích gì cho thuộc địa, Mr. Bond. Hy vọng người của bạn sẽ gửi cho chúng tôi một loại đàn ông khá tốt hơn để thay thế vị trí của anh ấy. Đó là, anh lạnh lùng nói thêm, nếu ở đây thực sự cần một người của kiểm soát khu vực. Cá nhân tôi hoàn toàn tin tưởng vào lực lượng cảnh sát của chúng ta. Bond mỉm cười thông cảm, tôi sẽ báo cáo quan điểm của ngài, thưa ngài. Tôi hy vọng người đứng đầu của tôi sẽ muốn thảo luận với Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và Bộ trưởng Ngoại giao. Đương nhiên, nếu bạn muốn đảm nhận những nhiệm vụ bổ sung này, thì đó sẽ là một sự tiết kiệm nhân lực cho đến khi có liên quan đến dịch vụ của tôi. Tôi chắc rằng cảnh sát Jamaica hoạt động hiệu quả nhất. Thống đốc nhìn Bond một cách nghi ngờ. Có lẽ anh nên xử lý người đàn ông này cẩn thận hơn một chút. Đây là một cuộc thảo luận không chính thức, ông Bond. Khi tôi đã quyết định về quan điểm của mình, tôi sẽ tự mình truyền đạt chúng cho Bộ trưởng Ngoại giao. Trong khi chờ đợi, có ai bạn muốn gặp trong đội ngũ nhân viên của tôi không? Tôi muốn nói chuyện với Bộ trưởng thuộc địa, thưa ngài. Thật sự, và tại sao, cầu nguyện đi. Có một số rắc rối trên Crepkey, một cái gì đó về một khu bảo tồn chim. Vụ việc đã được văn phòng thuộc địa chuyển cho chúng tôi. Sếp của tôi yêu cầu tôi xem xét nó khi tôi ở đây. Thống đốc trông nhẹ nhõm. Chắc chắn. Tôi sẽ thấy rằng ông Pleadell Smith tiếp bạn ngay lập tức. Vì vậy, bạn cảm thấy chúng ta có thể để trường hợp Strangway tự giải quyết. Họ sẽ xuất hiện sớm thôi, đừng bao giờ sợ hãi. Anh vươn tay bấm chuông. ADC đã đến. Quý ông này muốn gặp Bộ trưởng thuộc địa, ADC. Đưa anh ấy đi cùng, được không? Tôi sẽ đích thân gọi cho ông Pleadell Smith và yêu cầu ông ấy sẵn sàng. Anh đứng dậy và đi vòng quanh bàn làm việc. Ông đưa tay ra, tạm biệt, ông Bond. Và tôi rất vui vì chúng ta đã nhìn thấy tận mắt. Chìa khóa cô hả? Bản thân tôi chưa bao giờ đến đó, nhưng tôi chắc chắn rằng nó sẽ đền đáp một chuyến thăm. Bond bắt tay, đó là những gì tôi đã nghĩ. Tạm biệt thưa ông. Tạm biệt, thống đốc nhìn theo bóng lưng của Bond lui ra khỏi cửa và bản thân hài lòng trở lại bàn làm việc. Người đánh cá trẻ, anh nói với căn phòng trống. Ông ngồi xuống và nói vài lời hùng hồn qua điện thoại với Bộ trưởng thuộc địa. Sau đó, anh ấy chọn tờ Time Weekly và chuyển sang phần giá của sàn giao dịch chứng khoán. Bộ trưởng thuộc địa là một người đàn ông trẻ tuổi có mái tóc bờm sờm với đôi mắt sáng và trẻ trung. Anh ta là một trong những người hút thuốc lào lo lắng, liên tục vỗ túi tìm diêm, lắc hộp để xem còn bao nhiêu điếu trong đó, hoặc gạt những viên thuốc nhỏ ra khỏi tàu. Sau khi anh ấy đã trải qua thói quen này 2 hoặc 3 lần trong 10 phút đầu tiên với Bond tự hỏi liệu anh ấy có bao giờ hít khói vào phổi không. Sau khi bơm mạnh vào tay Bond và vẫy tay mơ hồ về phía một chiếc ghế, Pleadell Smith đi đi lại trong phòng và gãi thái dương bằng thân tàu thuốc. Liên kết, rung chuông, giờ hãy để tôi xem. Vâng, bởi trò đùa, anh chính là kẻ đã nhúng tay vào vụ kinh doanh kho báu ở đây.
Bằng cách nói đùa, vâng. 4. 5 năm trước, tìm thấy các tập tin nằm xung quanh chỉ ngày khác. Chương trình tuyệt vời, thật là một con chim sơn ca. Tôi nói, ước gì bạn có thể bắt đầu một đống lửa khác như thế ở đây. Khuấy lên một chút, tất cả những gì họ nghĩ đến ngày nay là liên bang và lòng tự trọng đẫm máu của họ. Quyền tự quyết thực sự, họ thậm chí không thể chạy một dịch vụ xe buýt. Và vấn đề màu sắc, bạn thân mến, có nhiều vấn đề về màu da giữa những người Jamaica tóc thẳng và tóc xoăn hơn là giữa tôi và đầu bếp da đen của tôi. Tuy nhiên, Clydell Smith đến ngồi cạnh bàn của ông. Anh ngồi xuống đối diện với Bon và gác một chân lên tay ghế. Với tay lấy một lọ thuốc lá có in huy hiệu của King College, Cambridge. Trên đó, anh ta thọc vào trong đó và bắt đầu đổ đầy tàu của mình. Tôi muốn nói rằng tôi không muốn làm bạn chán ngấy với tất cả những thứ đó. Bạn đi trước và làm tôi chán. Vấn đề của bạn là gì? Rất vui được giúp đỡ. Tôi cá là nó thú vị hơn cái thứ vớ vẩn này. Anh vẫy tay về phía đống giấy tờ trong khay in của mình. Bon nhe răng cười với anh. Nó đã từng hơn thế này. Anh đã tìm thấy một đồng minh, và một đồng minh thông minh. Chà, anh nghiêm túc nói, tôi ở đây trong vụ án Strangway. Nhưng trước hết tôi muốn hỏi bạn một câu nghe có vẻ kỳ quặc. Chính xác thì làm thế nào mà bạn lại xem xét trường hợp khác của tôi? Bạn nói rằng bạn đã tìm thấy tập tin nói dối. Nó thế nào? Có ai đó yêu cầu nó? Tôi không muốn vô kỷ luật, vì vậy đừng trả lời nếu bạn không muốn. Tôi chỉ tò mò thôi. Clydell Smith nhướng mắt nhìn anh ta. Tôi cho rằng đó là công việc của bạn. Anh ngẫm nghĩ, nhìn chằm chằm lên trần nhà. Chà, bây giờ tôi mới nghĩ về nó, tôi đã thấy nó trên bàn thư ký của mình. Cô ấy là một cô gái mới. Nói rằng cô ấy đang cố cập nhật hồ sơ. Đánh dấu bản, bộ trưởng thuộc địa vội vàng minh oan cho cô gái của mình, có rất nhiều hồ sơ khác trên bàn của cô ấy. Chỉ có cái này lọt vào mắt xanh của tôi thôi. Ồ, tôi hiểu rồi, Bon nói. Nó là như thế, anh mỉm cười xin lỗi. Xin lỗi, nhưng nhiều người dường như khá quan tâm đến việc tôi ở đây. Điều tôi thực sự muốn nói với bạn là Krepke. Bất cứ điều gì bạn biết về nơi này, và về người Trung Quốc này, Dr. No, người đã mua nó. Và bất cứ điều gì bạn có thể cho tôi biết về kinh doanh phân chim của anh ấy. Tôi e rằng đó là một yêu cầu cao, nhưng bất kỳ mẩu tin lưu niệm nào cũng sẽ hữu ích. Clydell Smith cười thoáng qua đầu tẩu thuốc. Anh ta rút tẩu thuốc ra khỏi miệng và nói trong khi dùng bao diêm dập tắt điếu thuốc đang cháy dở. Cắn nhiều hơn một chút so với bạn có thể nhai phân chim. Nói chuyện với bạn hàng giờ về nó. Bắt đầu ở lãnh sự quán trước khi tôi chuyển đến bộ thuộc địa. Công việc đầu tiên là ở Peru. Có nhiều việc phải làm với những người quản lý toàn bộ thương mại của học Campania Administradora del Guano. Người tốt, lúc này tàu thuốc đã bắt đầu hoạt động và Clydell Smith ném hộp diêm của mình xuống bàn. Về phần còn lại, vấn đề chỉ là lấy hồ sơ mà thôi. Anh bấm chuông, trong 1 phút, cánh cửa mở ra sau lưng Bon. Cô Taro, làm ơn cho tôi xem hồ sơ về Krepke. Một về việc bán địa điểm và một về người cai ngục đã xuất hiện trước Giáng sinh. Cô Longfellow sẽ biết tìm chúng ở đâu. Một giọng nói nhẹ nhàng cất lên, vâng, thưa ngài. Bon nghe thấy tiếng cửa đóng lại. Giờ thì, phân chim. Clydell Smith ngả ghế ra sau. Bon chuẩn bị chán, như bạn đã biết, đó là phân chim. Đi kèm với phần đuôi của 2 con chim bobby đeo mặt nạ và guanai. Đối với Krepke, đó chỉ là loài guanai, còn được gọi là chim cốc xanh, giống loài chim mà bạn tìm thấy ở Anh. Guanai là một cỗ máy biến cá thành guano. Họ chủ yếu ăn cá cơm. Chỉ để cho bạn thấy họ ăn bao nhiêu cá, họ đã tìm thấy tới 70 con cá cơm trong một con chim. Clydell Smith rút tàu ra và chĩa thẳng vào Bon một cách đầy ấn tượng. Toàn bộ dân số Peru ăn 4.000 tấn cá mỗi năm. Các loài chim biển của đất nước ăn 500.000 tấn. Bon mím môi để tỏ ra ấn tượng. Thật sự. Chà, bây giờ, bộ trưởng thuộc địa tiếp tục, mỗi ngày. Mỗi một trong số hàng trăm ngàn guanai này ăn một bao hoặc hơn cá và gửi một ao sơ phân chim trên. Guanera đó là đảo phân chim. Bon ngắt lời, tại sao họ không làm điều đó trên biển? Không biết, Clydell Smith nhận câu hỏi và suy nghĩ trong đầu. Chưa bao giờ xảy ra với tôi. Dù sao họ cũng không. Họ làm điều đó trên đất liền và họ đã làm điều đó từ trước Genesis. Điều đó khiến cho có rất nhiều phân chim hàng triệu tấn phân chim trên Pescador và các Guanera khác. Sau đó, vào khoảng năm 1850,
một người nào đó đã phát hiện ra nó là loại phân bón tự nhiên tốt nhất trên thế giới, chứa đầy nitrat và phosphate và những gì bạn có. Và những con tàu và những người đàn ông đã đến Guarneros và chỉ đơn giản là tàn phá chúng trong 20 năm hoặc hơn. Đó là thời kỳ được gọi là Saturnalia ở Peru. Nó giống như Klondike, người ta tranh giành đống phân, cướp tàu của nhau, bắn công nhân, bán bản đồ giả mạo về các đảo phân chim bí mật, bất cứ thứ gì bạn thích. Và mọi người đã kiếm được vận may từ những thứ đó. Krepke đến từ đâu? Bond muốn xem xét các vụ án. Đó là Guanera đáng giá duy nhất cho đến nay về phía Bắc. Nó đã được làm việc quá, chúa biết ai bởi. Nhưng những thứ có hàm lượng nitrat thấp, nước quanh đây không phong phú như ở dưới dòng hải lưu Humboldt. Vì vậy, cá không quá giàu hóa chất. Vì vậy, phân chim cũng không quá phong phú. Krepke hoạt động liên tục khi giá đủ cao, nhưng toàn bộ ngành công nghiệp đã phá sản, với Krepke và các chất thải kém chất lượng khác trong xe tải, khi người Đức phát minh ra phân hóa học nhân tạo. Vào thời điểm này, Peru đã nhận ra rằng cô ấy đã lãng phí một tài sản vốn tuyệt vời và cô ấy bắt đầu sắp xếp những gì còn lại của ngành và bảo vệ đồng Guanera. Cô ấy đã quốc hữu hóa ngành công nghiệp này và bảo vệ các loài chim, và dần dần, rất chậm, các nguồn cung cấp được tích lũy trở lại. Sau đó, mọi người phát hiện ra rằng có những nhược điểm về những thứ của Đức, nó làm nghèo đất, điều mà phân chim không làm được, và dần dần giá của phân chim được cải thiện và ngành công nghiệp này trao đảo trở lại. Bây giờ mọi chuyện đang diễn ra tốt đẹp, ngoại trừ việc Peru giữ phần lớn phân chim cho riêng mình để phục vụ cho nông nghiệp của mình. Và đó là lúc Krepke xuất hiện trở lại. Vâng, Clydell Smith nói, vỗ túi tìm diêm, tìm thấy chúng trên bàn, lắc chúng áp vào tai và bắt đầu công việc đổ đầy tàu thuốc của mình. Vào đầu cuộc chiến, người đàn ông Trung Quốc này, hẳn là nhân tiện, một con quỷ quỷ quyệt đã nảy ra ý tưởng rằng anh ta có thể kiếm được nhiều tiền từ đồng Guanera cũ ở Krepke. Giá khoảng $50 một tấn ở phía bên này của Đại Tây Dương, và anh ấy đã mua hòn đảo này từ chúng tôi, với giá khoảng 10.000 bảng Anh theo như tôi nhớ, đã thuê lao động và bắt tay vào làm việc. Đã làm việc đó kể từ đó, chắc hẳn đã làm nên một gia tài. Anh ta đi thẳng đến châu Âu, đến Antwerp, họ gửi cho anh ta một con tàu mỗi tháng một lần. Anh ấy đã lắp đặt những máy nghiền và máy tách mới nhất. Đổ mồ hôi lao động của anh ấy, tôi dám chắc. Để kiếm được một khoản lợi nhuận kha khá, anh ta phải làm vậy. Riêng bây giờ, năm ngoái tôi nghe nói anh ấy chỉ nhận được khoảng 38 đến 40 đô la một tấn ship. Antwerp, có Chúa mới biết anh ta phải trả bao nhiêu sức lao động để kiếm được lợi nhuận ở mức giá đó. Tôi chưa bao giờ có thể tìm ra. Anh ta điều hành nơi đó như một pháo đài, giống như một trại lao động cưỡng bức. Không ai bao giờ có được ra khỏi nó. Tôi đã nghe một số tin đồn hài hước, nhưng chưa ai phàn nàn cả. Tất nhiên, đó là hòn đảo của anh ấy, và anh ấy có thể làm bất cứ điều gì anh ấy thích trên đó. Bond săn tìm manh mối. Nơi này đối với hắn thật sự có giá trị như vậy sao? Anh nghĩ nó đáng giá bao nhiêu? Clydell Smith nói, Guanai là loài chim có giá trị nhất trên thế giới. Mỗi cặp sản xuất phân chim trị giá khoảng $2 trong một năm mà chủ sở hữu không phải trả bất kỳ chi phí nào. Mỗi con cái đẻ trung bình 3 quả trứng và nuôi 2 con non. 2 lứa một năm, giả sử chúng trị giá $15 một cặp, và nói rằng có 100.000 con chim trên Krepke, đó là một phỏng đoán hợp lý dựa trên những số liệu cũ mà chúng tôi có. Điều đó làm cho những con chim của anh ta trị giá $1,5 triệu. Tài sản khá giá trị, thêm giá trị của các tác phẩm sắp đặt, chẳng hạn thêm 1 triệu nữa, và bạn đã có một gia tài nhỏ ở nơi nhỏ bé ghê tởm đó. Nhắc mới nhớ, Clydell Smith nhấn chuông, chuyện quái gì đã xảy ra với những hồ sơ đó vậy? Bạn sẽ tìm thấy tất cả những gì bạn muốn trong chúng. Cánh cửa mở ra sau lưng Bond. Clydell Smith cáu kỉnh nói, thật đấy, cô Taro, còn những tập tin đó thì sao? Rất xin lỗi, thưa ngài, giọng nói nhẹ nhàng nói. Nhưng chúng tôi không thể tìm thấy chúng ở bất cứ đâu. Ý anh là, không thể tìm thấy chúng. Ai đã có chúng cuối cùng? Chỉ huy Strangway, thưa ngài. Chà, tôi nhớ rõ ràng là anh ấy đã mang chúng trở lại căn phòng này. Điều gì đã xảy ra với họ sau đó? Không thể nói, thưa ngài, giọng nói vô cảm. Các tấm bìa ở đó nhưng không có gì bên trong chúng. Bond xoay người trên ghế. Anh liếc nhìn cô gái rồi quay lại. Anh cười khổ một mình. Anh ấy biết các tập tin đã đi đâu. Anh cũng biết tại sao hồ sơ cũ của anh lại nằm trên bàn của thư ký. Anh ấy cũng đoán được ý nghĩa đặc biệt của James Bond, thương nhân xuất nhập khẩu,
dường như đã bị dò dỉ ra khỏi Kinh Hao, nơi duy nhất mà ý nghĩa đó được biết đến. Giống như bác sĩ không, giống như cô Annabelle Chung, cô thư ký nhỏ nhắn nghiêm nghị, có vẻ hiệu quả trong cặp kính gọng sừng là một người Trung Quốc. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? Vi. Ngón tay trên bật. Bộ trưởng thuộc địa đãi Bon bữa trưa tại Queen Club. Họ ngồi trong một góc của phòng ăn ốp gỗ gụ trang nhã với 4 chiếc quạt trần lớn và tán gẫu về Jamaica. Vào thời điểm cà phê đến, Clydell Smith đang đào sâu dưới bề mặt của hòn đảo yên bình, thịnh vượng mà cả thế giới đều biết. Là như thế này, anh ta bắt đầu trò hề của mình với đường ống. Người Jamaica là một người đàn ông lười biếng tốt bụng với những đức tính và tật xấu của một đứa trẻ. Anh ấy sống trên một hòn đảo rất giàu có nhưng anh ấy không trở nên giàu có từ đó. Anh ấy không biết làm thế nào và anh ấy quá lười biếng. Người Anh đến rồi đi và chọn những món đồ dễ dàng, nhưng trong khoảng 200 năm, không có người Anh nào kiếm được nhiều tiền ở đây. Anh ấy không ở lại đủ lâu. Anh ta cắt một miếng mỡ và bỏ đi. Người Do Thái Bồ Đào Nha là những người kiếm được nhiều tiền nhất. Họ đến đây với người Anh và họ đã ở lại. Nhưng họ là những kẻ hợm hĩnh và họ dành quá nhiều tài sản của mình vào việc xây dựng những ngôi nhà đẹp và tổ chức các buổi khiêu vũ. Họ là những cái tên lấp đầy cột xã hội trong Gleaner khi khách du lịch đã rời đi. Họ kinh doanh rượu rum và thuốc lá và họ đại diện cho các công ty lớn của Anh ở đây ô tô, bảo hiểm, v.v. Rồi đến những người Syria, cũng rất giàu, nhưng không phải là những doanh nhân giỏi như vậy. Họ có hầu hết các cửa hàng và một số khách sạn tốt nhất. Họ không phải là một rủi ro rất tốt, bị quá tải và thỉnh thoảng phải đốt lửa để lấy lại chất lỏng. Sau đó, có những người Ấn Độ với hoạt động buôn bán hào nhoáng thông thường của họ đối với hàng hóa mềm và những thứ tương tự. Họ không nhiều lắm, cuối cùng là nhóm người Trung Quốc, đoàn kết, nhỏ gọn, kín đáo nhóm quyền lực nhất ở Jamaica. Họ có những tiệm bánh, tiệm giặt là và những cửa hàng thực phẩm tốt nhất. Họ giữ cho riêng mình và giữ cho chủng tộc của họ tinh khiết. Clydell Smith cười, không phải là họ không lấy những cô gái da đen khi họ muốn. Bạn có thể thấy kết quả trên khắp Kingston Tigros người da đen và người da đen Trung Quốc. Tigro là một cuộc đua khó khăn, bị lãng quên. Họ coi thường người da đen và người Trung Quốc coi thường họ. Một ngày nào đó họ có thể trở thành một mối phiền toái. Họ có một số trí thông minh của người Trung Quốc và hầu hết các tật xấu của người da đen. Cảnh sát gặp rất nhiều rắc rối với họ. Bon nói, thư ký đó của anh, liệu cô ấy có phải là một trong số họ không? Đúng rồi, cô gái sáng sủa và rất hiệu quả. Có cô ấy trong khoảng 6 tháng. Cô ấy là người giỏi nhất trong số những người đã trả lời quảng cáo của chúng tôi. Cô ấy trông sáng sủa, Bon nói một cách miễn cưỡng. Họ có tổ chức không, những người này? Có người đứng đầu cộng đồng người da đen gốc Hoa nào không? Chưa, nhưng ai đó sẽ nắm giữ chúng vào một trong những ngày này. Họ sẽ là một nhóm ít áp lực hữu ích. Clydell Smith liếc nhìn đồng hồ đeo tay. Điều đó nhắc nhở tôi. Chắc là hợp nhau rồi phải đi và đọc hành động bạo loạn về những tập tin đó. Không thể nghĩ chuyện gì đã xảy ra với họ. Tôi nhớ rất rõ, anh ấy đã chia tay. Tuy nhiên, điểm chính là tôi không thể cho bạn biết nhiều về Krepke và anh bạn bác sĩ này. Nhưng tôi có thể nói với bạn rằng bạn không thể tìm ra được gì nhiều từ các tập tin. Anh ấy có vẻ là một người ăn nói dễ chịu, rất thích kinh doanh. Sau đó, có cuộc tranh luận với Hiệp hội Audubon. Tôi thu thập bạn biết tất cả về điều đó. Đối với chính nơi này, không có gì trong hồ sơ ngoài một hoặc hai báo cáo trước chiến tranh và một bản sao của cuộc khảo sát bom mìn cuối cùng. Godforsaken nơi chết tiệt nó âm thanh. Không có gì ngoài đầm lầy ngập mặn dài hàng dặm và một núi phân chim khổng lồ ở một đầu. Nhưng bạn nói rằng bạn sẽ đi xuống học viện. Tại sao tôi không đưa bạn đến đó và giới thiệu bạn với người điều hành phần bản đồ? 1 giờ sau, Bon bị nhốt trong một góc phòng tối với bản đồ khảo sát bom mìn của Krepke, ngày 1910, trải trên bàn trước mặt anh. Anh ta có một tờ giấy viết của viện và đã làm một bản đồ phác thảo sơ bộ và đang ghi lại những điểm nổi bật. Tổng diện tích của hòn đảo là khoảng 50 dặm vuông. 3/4 diện tích này, về phía đông, là đầm lầy và hồ cạn. Từ hồ, một dòng sông phẳng lặng uốn khúc xuống biển và chảy ra nửa đường dọc theo bờ biển phía nam thành một vịnh nhỏ đầy cát. Bon đoán rằng một nơi nào đó ở đầu nguồn sông sẽ là một địa điểm có khả năng được các cai ngục Audubon chọn làm nơi cắm trại của họ. Về phía tây, hòn đảo dốc đứng lên một ngọn đồi được cho là cao 500 feet và đột ngột kết thúc bằng một chỗ dường như dốc thẳng xuống biển. Một đường đứt đoạn dẫn từ ngọn đồi này đến một ô ở góc bản đồ có dòng chữ mỏ phân chim.
Hoạt động cuối cùng năm 1880. Không có dấu hiệu của một con đường, hoặc thậm chí là một dấu vết trên đảo, và không có dấu hiệu của một ngôi nhà. Bản đồ cứu trợ cho thấy hòn đảo trông khá giống một con chuột nước đang bơi một cột sống phẳng nhô hẳn về phía đầu hướng về phía tây. Nó dường như cách phía bắc Galena Point trên bờ biển phía bắc của Jamaica khoảng 30 dặm và cách Cuba khoảng 60 dặm về phía nam. Một chút khác có thể được lượm lặt từ bản đồ. Krepke được bao quanh bởi vùng nước bãi cạn ngoại trừ bên dưới vách đá phía tây nơi đánh dấu gần nhất là 500 sải. Sau đó là lao xuống Cuba Deep. Bond gấp bản đồ lại và đưa cho thủ thư. Đột nhiên anh cảm thấy kiệt sức. Mới 4 giờ, nhưng ở Kingston trời đã nóng như thiêu như đốt và áo sơ mi của anh dính chặt vào người. Bond bước ra khỏi học viện, tìm một chiếc taxi và quay trở lại những ngọn đồi mát mẻ để trở về khách sạn của mình. Anh ấy rất hài lòng với ngày của mình, nhưng không thể làm gì khác ở phía bên này của hòn đảo. Anh ấy sẽ dành một buổi tối yên tĩnh tại khách sạn của mình và sẵn sàng dậy sớm vào sáng hôm sau và đi xa. Bond đến quầy lễ tân để xem có tin nhắn nào từ Poirot không. Không có tin nhắn nào, thưa ngài, cô gái nói. Nhưng một giỏ trái cây đến từ Kinh Hao. Ngay sau bữa trưa, người đưa tin đã mang nó đến phòng của bạn. Loại sứ giả nào? Người da màu, thưa ngài. Nói rằng anh ấy đến từ văn phòng của ADC. Cảm ơn, Bond lấy chìa khóa và đi cầu thang lên tầng 1. Đó là điều không thể xảy ra một cách lố bịch. Đặt tay lên khẩu súng dưới áo khoác, Bond nhẹ nhàng tiến đến cửa phòng anh. Anh vặn chìa khóa và đá tung cánh cửa. Căn phòng trống làm anh ngáp. Bond đóng và khóa cửa lại. Trên bàn trang điểm của anh là một giỏ lớn trang trí công phu gồm quýt, bưởi, chuối hồng, mãng cầu xiêm, vú sữa và thậm chí cả một vài quả xuân đào nhà kính. Kèm theo một dải duy băng rộng trên tay cầm là một phong bì màu trắng. Bond gỡ nó ra và giơ nó ra ánh sáng. Anh mở nó ra, trên một tờ giấy viết trắng đắt tiền đơn giản được đánh máy, với những lời khen ngợi của ngài thống đốc. Bond khịt mũi, anh đứng nhìn trái cây. Anh áp tai vào đó và lắng nghe. Sau đó, anh ta nắm lấy tay cầm của chiếc giỏ và đổ những thứ bên trong nó ra sàn nhà. Trái nảy lên lăn trên chiếu dừa. Không có gì ngoài trái cây trong giỏ. Bond cười tâu tuét trước sự đề phòng của mình. Có một khả năng cuối cùng. Anh nhặt một trong những quả xuân đào, rất có thể một người đàn ông tham lam sẽ chọn trước, và mang nó vào phòng tắm. Anh thả nó vào bồn rửa mặt và quay trở lại phòng ngủ. Sau khi kiểm tra ổ khóa, anh mở tủ quần áo. Anh rón rén nhấc chiếc vali của mình ra và đặt nó ở giữa phòng. Anh quỳ xuống và tìm dấu vết của phấn rôm mà anh đã rắc quanh hai ổ khóa. Chúng đã bị bôi bẩn và có những vết xước nhỏ xung quanh các lỗ khóa. Bond chua chát kiểm tra các điểm. Những người này không cẩn thận như một số người khác mà anh đã phải đối phó. Anh mở khóa chiếc hộp và dựng đứng nó lên. Có 4 đinh tán bằng đồng vô hại ở mối hàn ở góc trước bên phải của nắp. Bond dùng móng tay chọc vào đầu một trong những đinh tán này và nó tuột ra. Anh ta cầm lấy nó và rút ra một sợi dây thép dày 3 feet và đặt nó xuống sàn bên cạnh anh ta. Sợi dây này luồn qua các vòng dây nhỏ bên trong nắp và khâu nắp hộp lại. Bond nhấc nắp lên và xác nhận rằng không có gì bị xáo trộn. Từ trong hộp dụng cụ của mình, anh ta lấy ra một chiếc cốc kim hoàn và quay trở lại phòng tắm, bật đèn trên gương cạo râu. Anh dí cái ly vào mắt và rón rén nhặt quả xuân đào ra khỏi chậu rửa mặt và chậm chậm xoay nó giữa ngón trỏ và ngón cái. Bond ngừng xoay quả xuân đào. Anh đã đến một lỗ kim nhỏ, các cạnh của nó chuyển sang màu nâu nhạt. Nó nằm trong kẽ hở của quả, không nhìn thấy được ngoại trừ dưới kính lúp. Bond cẩn thận đặt quả xuân đào xuống chậu rửa mặt. Anh đứng một lúc và trầm ngâm nhìn vào mắt mình trong gương. Vì vậy, đó là chiến tranh. Vâng, tốt, làm thế nào rất thú vị. Bond cảm thấy da bụng hơi căng lên. Anh khẽ mỉm cười với hình ảnh phản chiếu của mình trong gương. Vì vậy, bản năng và lý luận của anh ấy đã đúng. Strangway và cô gái đã bị sát hại và hồ sơ của họ bị phá hủy vì họ quá nóng lòng trên con đường mòn. Sau đó, Bond đã đến hiện trường và nhờ có cô Taro, họ đã đợi anh ấy. Cô Trung, và có lẽ người tài xế taxi, đã đánh hơi thấy mùi. Anh ta đã được lần ra khách sạn Blue Hill. Phát súng đầu tiên đã được bắn. Sẽ có những người khác, và ngón tay của ai đã đặt trên cò súng. Ai đã lọt vào tầm ngắm của anh ta một cách chính xác như vậy. Tâm trí của Bond đã được thực hiện, bằng chứng là con số 0. Nhưng anh chắc chắn về điều đó. Đây là hỏa lực tầm xa, từ Krepke. Kẻ cầm súng là bác sĩ No. Bond quay trở lại phòng ngủ. Anh lần lượt nhặt trái cây và mang từng miếng trở lại phòng tắm và kiểm tra chúng qua kính của mình.
Mũi kim luôn ở đó, được giấu trong lỗ cuống hoặc kẽ hở. Bon gọi điện xuống và yêu cầu một hộp các tông, giấy và dây. Anh gói trái cây cẩn thận vào hộp rồi nhấc điện thoại gọi cho Kinh House. Anh ta yêu cầu bộ trưởng thuộc địa. Đó là bạn, Clydell Smith. James Bond phát biểu, xin lỗi đã làm phiền bạn. Có một chút vấn đề. Có nhà phân tích nào ở Kingston không? Tôi hiểu rồi, vâng, tôi có một cái gì đó tôi muốn phân tích. Nếu tôi gửi chiếc hộp xuống cho bạn, bạn có vui lòng chuyển nó cho người này không? Tôi không muốn tên mình dính vào chuyện này. Được chứ, tôi sẽ giải thích sau. Khi bạn nhận được báo cáo của anh ấy, bạn sẽ gửi cho tôi một bức điện tín ngắn cho tôi biết câu trả lời chứ. Tôi sẽ ở Bow Desert, ở Morgan Harbor, khoảng một tuần tới. Hãy vui mừng nếu bạn cũng giữ điều đó cho riêng mình. Xin lỗi vì quá bí ẩn. Tôi sẽ giải thích mọi thứ khi tôi gặp bạn tiếp theo. Tôi hy vọng bạn sẽ có manh mối khi xem những gì nhà phân tích nói. Và nhân tiện, bảo anh ta xử lý các mẫu vật cẩn thận, được không? Cảnh báo anh ta có nhiều thứ trong đó hơn là bắt mắt. Rất cảm ơn, may mắn là tôi đã gặp bạn sáng nay. Tạm biệt. Bon để địa chỉ bưu kiện và đi xuống trả tiền taxi để chuyển ngay đến Kinh House. Lúc đó là 6 giờ. Anh trở về phòng, tắm rửa, thay đồ và gọi đồ uống đầu tiên. Anh định mang nó ra ngoài ban công thì điện thoại reo. Đó là cãi nhau. Mọi thứ đã ổn định, đại ca. Mọi thứ, điều đó thật tuyệt vời. Ngôi nhà đó ổn chứ? Mọi thứ đều ổn, cãi nhau lặp đi lặp lại, giọng anh thận trọng. Hẹn gặp lại như bạn đã nói, đại ca. Được thôi, Bon nói. Anh ấy rất ấn tượng với hiệu quả và cảm giác an toàn của Poirot. Anh đặt điện thoại xuống và đi ra ngoài ban công. Mặt trời vừa lặn, làn sóng bóng tím đang bò xuống thị trấn và bến cảng. Khi nó đến thị trấn, Bon nghĩ, đèn sẽ sáng. Nó đã xảy ra như ông đã mong đợi. Phía trên anh có tiếng máy bay. Nó lọt vào tầm mắt, một chiếc Super Constellation, cùng chuyến bay mà Bon đã đáp vào đêm hôm trước. Bon nhìn nó lướt qua biển rồi quay đầu hạ cánh xuống sân bay Palisado. Anh ấy đã đi một chặng đường dài kể từ thời điểm đó, chỉ mới 24 giờ trước, khi cửa máy bay mở ra và loa phóng thanh nói, đây là Kingston, Jamaica. Hành khách vui lòng ngồi yên cho đến khi máy bay được cơ quan y tế cho phép. Anh ấy có nên nói cho em mờ biết bức tranh đã thay đổi như thế nào không? Anh ta có nên báo cáo với thống đốc không? Bon nghĩ đến thống đốc và bác bỏ ý kiến đó. Nhưng còn em mờ thì sao? Bon có mật mã của riêng mình. Anh ta có thể dễ dàng gửi cho em mờ một tín hiệu thông qua văn phòng thuộc địa. Anh ấy sẽ nói gì với em mờ? Bác sĩ không đó đã gửi cho anh ta một số trái cây tầm độc. Nhưng anh ta thậm chí còn không biết rằng nó đã bị đầu độc, hay nói cách khác, nó đến từ bác sĩ số. Bon có thể nhìn thấy khuôn mặt của em mờ khi đọc tín hiệu. Anh ta thấy anh ta nhấn cần trên bộ đàm, tham mưu trưởng, 007 đã đi vòng quanh. Nói rằng ai đó đang cố cho anh ta ăn một quả chuối tầm độc. Anh bạn mất thần kinh rồi. Nằm viện lâu quá, tốt hơn nên gọi anh ấy về nhà. Bon mỉm cười với chính mình. Anh đứng dậy và gọi xuống để uống thêm một ly nữa. Tất nhiên, nó sẽ không hoàn toàn như vậy. Nhưng vẫn, không, anh ấy sẽ đợi cho đến khi anh ấy có thêm thứ gì đó để thể hiện. Tất nhiên, nếu có điều gì đó không ổn xảy ra và anh ấy không gửi cảnh báo, anh ấy sẽ gặp rắc rối. Tùy thuộc vào anh ấy để thấy rằng không có gì sai. Bon uống ly thứ hai và suy nghĩ về các chi tiết trong kế hoạch của mình. Sau đó, anh đi xuống và ăn tối trong phòng ăn nửa hoang vắng và đọc sổ tay Tây Ấn. Đến 9 giờ, anh ấy đã ngủ thiếp đi. Anh trở về phòng và thu dọn hành lý sẵn sàng cho buổi sáng. Anh gọi điện xuống và sắp xếp để được gọi vào lúc 5 giờ 30. Sau đó, anh chốt cửa bên trong, đồng thời đóng và cài chốt các thanh chắn ngang cửa sổ. Nó có nghĩa là một đêm nóng bức, một ngạt, điều đó không thể được giúp đỡ. Bon trần truồng trèo xuống dưới tấm chăn bông duy nhất và lật người sang trái, luồn tay phải vào mông Order PPK dưới gối. Trong 5 phút anh đã ngủ. Điều tiếp theo mà Bon biết là đã 3 giờ sáng. Anh ấy biết đã 3 giờ vì mặt đồng hồ giả quang của anh ấy áp sát vào mặt anh ấy. Anh nằm yên tuyệt đối. Trong phòng không một tiếng động. Anh căng tai ra, bên ngoài cũng vậy, yên lặng chết chóc. Xa xa, một con chó bắt đầu sủa. Những con chó khác tham gia và có một đoạn điệp khúc cuồng loạn ngắn ngủi rồi dừng lại đột ngột như khi nó bắt đầu. Sau đó, nó khá yên tĩnh trở lại. Mặt trăng xuyên qua những thanh ngang của rèm cửa chiếu những thanh đen và trắng qua góc phòng cạnh giường anh. Cứ như thể anh ta đang nằm trong một cái lồng. Điều gì đã đánh thức anh dậy?
Bon cử động nhẹ nhàng, chuẩn bị trượt ra khỏi giường. Bon ngừng di chuyển, anh ta dừng lại như chết như một người đàn ông sống có thể. Có cái gì đó cựa quậy trên mắt cá chân phải của anh. Bây giờ nó đang di chuyển lên bên trong ống chân của anh ấy. Bon có thể cảm thấy lông chân mình dựng đứng. Đó là một loại côn trùng nào đó. Một cái rất lớn, nó dài, 5 hay 6 inch dài bằng bàn tay anh. Anh có thể cảm thấy hàng chục bàn chân nhỏ xíu chạm nhẹ vào da mình. Nó là cái gì vậy? Rồi Bon nghe thấy một thứ gì đó mà anh chưa từng nghe thấy trước đây, tiếng tóc anh xột xoạt trên gối. Bon phân tích tiếng ồn. Không thể nào, nó chỉ đơn giản là không thể. Vâng, tóc của anh ấy đã dựng đứng. Bon thậm chí có thể cảm thấy luồng không khí mát lạnh luồn qua da đầu giữa những sợi tóc. Thật phi thường làm sao? Ông đã luôn luôn nghĩ rằng đó là một con số của bài phát biểu. Nhưng tại sao nó lại xảy ra với anh ấy? Thứ trên chân anh ta di chuyển. Đột nhiên Bon nhận ra rằng anh đang sợ hãi, vô cùng sợ hãi. Bản năng của anh ta, ngay cả trước khi chúng giao tiếp với não anh ta, đã nói với cơ thể anh ta rằng anh ta có một con rết trên người. Trái phiếu nằm đóng băng. Anh đã từng nhìn thấy một con rết nhiệt đới trong một chai rượu mảnh trên kệ trong viện bảo tàng. Nó có màu nâu nhạt, rất phẳng và dài 5 hoặc 6 inch bằng chiều dài của cái này. Ở hai bên của cái đầu cùn có móng vuốt cong độc. Nhãn trên chai đã nói rằng chất độc của nó sẽ gây tử vong nếu chúng động mạch. Bon đã tò mò nhìn vào nút chai của lớp biểu bì đã chết và tiếp tục. Con rết đã dài đến đầu gối anh. Nó đang bắt đầu từ đùi của anh ấy. Dù chuyện gì xảy ra anh cũng không được cử động, thậm chí không được run rẩy. Toàn bộ ý thức của Bon đã bị rút cạn xuống hai hàng chân mềm nhũn. Bây giờ họ đã đến bên sườn của anh ta. Chúa ơi, nó đang quay xuống háng của anh ấy. Bon nghiến răng, giả sử nó thích sự ấm áp ở đó. Giả sử nó cố chui vào các kẽ hở. Anh ấy có thể chịu đựng được không? Giả sử nó chọn chỗ đó để cắn. Bon có thể cảm thấy nó đang tìm kiếm từ những sợi tóc đầu tiên. Nó nhột, da bụng Bon nổi lên. Anh không thể làm gì để kiểm soát nó. Nhưng bây giờ thứ đó đang quay lên và dọc theo bụng anh. Bàn chân của nó đang nắm chặt hơn để ngăn nó rơi xuống. Bây giờ nó ở trong tim anh. Nếu nó cắn vào đó, chắc chắn nó sẽ giết anh ta. Con rết dẫm đều đặn qua những sợi lông mỏng trên ngực phải của Bon cho đến tận xương đòn. Nó đã dừng lại, nó đã làm gì? Bon có thể cảm thấy cái đầu cùn đang mù quáng hỏi tới lui. Nó đang tìm kiếm cái gì? Có khoảng trống giữa da của anh ấy và tấm vải để nó xuyên qua không? Dám anh ấy nhấc tờ giấy lên một inch để giúp nó? Không bao giờ. Con vật nằm ở đáy cổ. Có lẽ nó bị hấp dẫn bởi nhịp đập nặng nề ở đó. Chúa ơi, giá như anh ta có thể kiểm soát việc bơm máu của mình. Mẹ kiếp, Bon đã cố gắng giao tiếp với con rết. Không có gì, nó không nguy hiểm, nhịp đập đó. Nó có nghĩa là bạn không có hại. Hãy ra ngoài hít thở không khí trong lành. Như thể con thú đã nghe thấy, nó di chuyển lên cột cổ và chui vào râu trên cằm Bon. Bây giờ nó đang ở khóe miệng anh, nhột điên cuồng. Trên đó đi, dọc theo mũi. Bây giờ anh có thể cảm thấy toàn bộ trọng lượng và chiều dài của nó. Bon nhẹ nhàng nhắm mắt lại. Từng đôi bàn chân, luân phiên di chuyển, dẫm nát mí mắt phải của anh ta. Khi nó rời khỏi mắt anh ta, liệu anh ta có nên nắm lấy cơ hội và rũ bỏ nó dựa vào đôi chân của nó đang trượt dài trong mồ hôi của anh ta? Không, vì Chúa, sự kìm kẹp của bàn chân là vô tận. Anh ta có thể rũ bỏ một phần, nhưng phần còn lại thì không. Với sự cân nhắc đáng kinh ngạc, con côn trùng khổng lồ lững thững đi ngang qua trán của Bon. Nó dừng lại dưới mái tóc. Giờ nó đang làm cái quái gì vậy? Bon có thể cảm thấy nó rúc vào da mình. Đó là uống rượu, uống mồ hôi hột muối hột. Bon chắc chắn về điều đó. Trong vài phút nó hầu như không di chuyển. Bon cảm thấy yếu ớt với sự căng thẳng. Anh có thể cảm thấy mồ hôi chảy ra từ phần còn lại của cơ thể mình trên tấm ga trải giường. Trong một giây tay chân của anh ta sẽ bắt đầu run rẩy. Anh có thể cảm thấy nó đang đến. Anh ấy sẽ bắt đầu run lên vì sợ hãi. Anh ta có thể kiểm soát nó, phải không? Bon nằm và chờ đợi, hơi thở nhẹ nhẹ phả ra qua cái miệng há hốc và gầm gừ của anh. Con rết lại bắt đầu di chuyển. Nó bước vào rừng tóc. Bon có thể cảm thấy bộ rễ bị đẩy sang một bên khi nó di chuyển. Nó sẽ thích nó ở đó. Nó sẽ ổn định. Rết đã ngủ như thế nào? Cuộn tròn, hoặc ở chiều dài đầy đủ. Những con rết nhỏ mà anh biết khi còn nhỏ, những con dường như luôn tìm đường chui qua lỗ cắm vào bồn tắm trống, cuộn tròn lại khi bạn chạm vào chúng.
Bây giờ nó đã đến nơi đầu anh ta nằm trên tấm trải giường. Nó sẽ bước ra ngoài gối hay nó sẽ ở trong khu rừng ấm áp? Con rết dừng lại, ngoài, dây thần kinh của Bon hét lên với nó. Con rết cựa quậy, nó từ từ bước ra khỏi tóc anh và rơi xuống gối. Bon đợi một giây, bây giờ anh có thể nghe thấy những hàng chân nhẹ nhàng bứt bông vải. Đó là một tiếng sột soạt nhỏ, giống như móng tay mềm. Với một tiếng va chạm làm rung chuyển căn phòng, cơ thể của Bon bị kéo ra khỏi giường và rơi xuống sàn. Ngay lập tức Bon đứng dậy và ra cửa. Anh ta mở đèn, anh thấy mình đang run rẩy không kiểm soát được. Anh loạng choạng đến bên giường. Ở đó, nó đang bò ra khỏi tầm nhìn qua mép gối. Bản năng đầu tiên của Bon là ném chiếc gối xuống sàn. Anh kiểm soát bản thân, chờ cho những dây thần kinh của mình bình tĩnh lại. Rồi nhẹ nhàng, thận trọng, anh nhặt chiếc gối ở một góc rồi đi ra giữa phòng và thả nó xuống. Con rết chui ra từ dưới gối. Nó bắt đầu bò nhanh qua tấm thảm. Bây giờ Bon không quan tâm. Anh nhìn quanh tìm thứ gì đó để giết nó. Anh từ từ đi nhặt một chiếc giày và quay lại. Nguy hiểm đã qua, tâm trí anh lúc này đang tự hỏi làm thế nào mà con rết lại vào được giường của anh. Anh nhấc chiếc giày lên và từ từ, gần như bất cẩn, đập nát nó. Anh nghe thấy tiếng răng rắc của lớp vỏ cứng. Bon nhấc chiếc giày lên. Con rết đang quằn quại từ bên này sang bên kia trong cơn đau đớn của nó với cái chiếc dài 5 inch màu nâu xám, bóng loáng. Bon đánh nó một lần nữa. Nó bung ra, có màu vàng. Bon đánh rơi chiếc giày và chạy vào phòng tắm và bị ốm nặng. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? 7. Đêm qua. Nhân tiện, Quarrel, Bon đã thách thức một chiếc xe buýt có sơn, máy bay ném bom màu nâu, phía trên kính chắn gió của nó. Chiếc xe buýt tấp vào lề và lao ầm ầm xuống đồi về phía Kingston, phát ra một âm thanh giận dữ trên chiếc còi gió ba của nó để khôi phục lại cái tôi của người lái xe. Bạn biết gì về Zed? Zed, đại ca. Quarrel nheo mắt để tìm manh mối cho câu hỏi. Vẻ mặt Bon thản nhiên. Chà, chúng tôi có một số người xấu ở đây ở Jamaica. Cây, phâu, dài 5 inch. Đây giết người, hầu hết họ sống trong những ngôi nhà cũ ở Kingston. Đây thích gỗ mục và những nơi ẩm mốc. Đây hy vọng Moseley vào ban đêm. Tại sao, đội trưởng? Bạn đã nhìn thấy một cái. Bon né tránh câu hỏi. Anh ấy cũng chưa nói với Quarrel về trái cây. Cãi vã là một người cứng rắn, nhưng không có lý do gì để gieo mầm sợ hãi. Ví dụ, bạn có muốn tìm thấy một cái trong một ngôi nhà hiện đại không? Trong giày của bạn, hoặc trong ngăn kéo, hoặc trên giường của bạn. Thưa ngài, giọng của Quarrel rất dứt khoát. Không phải vô hồn mà họ có mục đích. Đi hang xác lấp đờ lỗ và đờ granny. Họ không thích những nơi sạch sẽ. Đây sống dơ bẩn, bạn có thể tìm thấy chúng trong bụi rậm, dưới những khúc gỗ và đá. Nhưng không bao giờ ở những nơi sáng sủa. Tôi hiểu rồi, Bon đổi chủ đề, nhân tiện, hai người đàn ông đó có xuống tàu ổn định ở Sunbeam không? Sô Tinh, đội trưởng, đây rất hạnh phúc với công việc, và họ trông rất giống bạn và tôi, đội trưởng. Quarrel cười khúc khích, anh liếc nhìn Bon và ngập ngừng nói, tôi e rằng họ không phải là những công dân tốt, đại úy. Phải tìm hai người đàn ông ở nơi tôi có thể. Tôi là một người ăn xin, Capern. Ăn, for you, Capern. Tôi nhận được một người da trắng không tốt từ Betsy. Ai là Betsy? Cô ta đã điều hành một nhà thầu tồi tệ nhất trong thị trấn, thưa đại úy, Quarrel nhổ tuẹt ra ngoài cửa sổ. Người da trắng này, anh ta giữ sổ sách. Bon cười, miễn là anh ta có thể lái xe hơi. Tôi chỉ hy vọng họ đến được Montego ổn thỏa. Đừng sao yêu lo lắng, Quarrel đã hiểu lầm mối quan tâm của Bon. Tôi nói rằng tôi sẽ báo cảnh sát rằng họ đã lấy trộm xe nếu họ không làm vậy. Họ đang ngồi trên yên ngựa ở đồi Stony nơi đường Junction chạy xuyên qua 50 khúc cua chữ S về phía bờ biển phía bắc. Bon gài chiếc Austin A3 ô bé nhỏ vào số 2 và để nó lao đi. Mặt trời đang mọc trên đỉnh Blue Mountain và những cột vàng đầy bụi lao xuống thung lũng đang lao dốc. Có vài người trên đường, thỉnh thoảng một người đàn ông đi đến tiểu điền dựng đứng của mình trên sườn một ngọn đồi, thanh kiếm bằng thép dài 3 phút lủng lẳng trên tay phải, đang nhai bữa sáng, một khúc mía thô cầm trong tay. Bên trái, hoặc một người phụ nữ đang thơ thẩn trên đường với một giỏ trái cây hoặc rau được đậy kín cho chợ Stony Hill, đôi giày của cô ấy trên đầu, sẽ được mang khi cô ấy đến gần ngôi làng. Đó là một khung cảnh hoang sơ, yên bình hầu như không thay đổi, ngoại trừ mặt đường, trong hơn 200 năm trở lên.
Bon gần như đã nấu chảy phân của đoàn xe la mà lẽ ra anh sẽ đi từ Port Royal đến thăm đơn vị đồn trú tại Morgan Harbour vào năm 1750. Tiếng cãi vã làm gián đoạn suy nghĩ của anh. Đội trưởng, anh ta nói với vẻ hối lỗi, xin lỗi, nhưng anh hãy nói cho tôi biết anh có ý định gì cho chúng ta. Tôi đang bối rối và có vẻ như tôi đang loay hoay với trò chơi này. Tôi hầu như không tự mình tìm ra nó, Poirot. Bon thay đồ và lững thững đi qua những khoảng đất trống tuyệt đẹp, mát mẻ của Castleton Garden. Tôi đã nói với anh là tôi ở đây vì chỉ huy Strangway và thư ký của ông ấy đã biến mất. Hầu hết mọi người nghĩ rằng họ đã đi cùng nhau. Tôi nghĩ họ đã bị sát hại. Vậy à, Poirot nói một cách vô cảm. Bạn nghĩ ai đã đánh? Tôi đã đến để đồng ý với bạn. Tôi nghĩ bác sĩ không, người Trung Quốc ở Krepke, đã hoàn thành nó. Strangway đang nhúng mũi vào công việc của người đàn ông này điều gì đó liên quan đến khu bảo tồn chim. Dr. No có sở thích riêng tư này. Bạn đã nói với tôi như vậy chính mình. Có vẻ như anh ấy sẽ làm bất cứ điều gì để ngăn chặn mọi người trèo qua bức tường của mình. Đánh dấu bạn, đó không chỉ là phỏng đoán về Dr. No. Nhưng một số điều buồn cười đã xảy ra trong 24 giờ qua. Đó là lý do tại sao tôi gửi tia nắng tới Montego, để đánh hơi một cách giả tạo. Và đó là lý do tại sao chúng ta sẽ trốn ở sa mạc Bow trong vài ngày. Đen gì, đội trưởng? Trước hết, tôi muốn bạn giúp tôi có được cơ thể hoàn toàn khỏe mạnh như cách bạn đã huấn luyện tôi trong lần cuối cùng tôi ở đây. Nhớ. Đội trưởng, Atkin do Detting. Và sau đó tôi đã nghĩ bạn và tôi có thể đi xem Krepke. Cãi nhau huýt sáo, tiếng còi kết thúc bằng một nốt trầm. Chỉ cần đánh hơi xung quanh, chúng ta không cần phải tiến quá gần đến kết cục của Dr. No. Tôi muốn đi xem khu bảo tồn chim này, tận mắt chứng kiến chuyện gì đã xảy ra với trại cai ngục. Nếu chúng tôi thấy có gì không ổn, chúng tôi sẽ bỏ đi lần nữa và quay lại bằng cửa trước cùng với một số binh lính để giúp đỡ. Có một cuộc điều tra đầy đủ trang phục, không thể làm điều đó cho đến khi chúng tôi có một cái gì đó để tiếp tục. Bạn nghĩ sao? Poirot thò tay vào túi quần bên hông tìm một điếu thuốc. Anh ấy đã làm ầm lên về việc thắp sáng nó. Anh thổi một làn khói qua lỗ mũi và nhìn nó bay ra khỏi cửa sổ. Anh ấy nói, đại úy, AH tin rằng bạn thật điên rồ khi xâm phạm đảo hòn đất. Cãi nhau đã tự làm mình bị thương. Anh dừng lại, không có bình luận, anh ngó nghiêng nhìn nghiêng vắng lặng. Anh nói khẽ hơn, với giọng ngượng ngùng, That's one thing, Captain. AH có vài người ở Ra Cayman. Bạn có cân nhắc việc mua bảo hiểm tính mạng cho tôi trước khi chúng ta ra khơi không? Bon trìu mến liếc nhìn khuôn mặt nâu khỏe khoắn. Nó có một khe sâu lo lắng giữa hai mắt. Tất nhiên rồi, Poirot. Tôi sẽ sửa nó ở Port Maria vào ngày mai. Chúng tôi sẽ làm cho nó lớn, chẳng hạn như 5.000 bảng. Giờ thì, chúng ta sẽ đi như thế nào đây? Xuồng. Đạt đúng đó, đội trưởng. Giọng Poirot miễn cưỡng, chúng tôi cần biển lặng và gió nhẹ. Hãy đến với The Northeasterly Chase, Merce, là một đêm tối. Đây bắt đầu ngay bây giờ. Vào cuối tuần, chúng ta sẽ đến Quý Trăng thứ 2. Nơi bạn nghĩ sẽ hạ cánh, Capern. Bờ nam gần cửa sông. Sau đó, chúng ta sẽ đi lên sông đến hồ. Tôi chắc đó là nơi cắm trại của cai ngục, để có nước ngọt và có thể xuống biển đánh cá. Cãi nhau càu nhàu không nhiệt tình. Chúng ta ở lại bao lâu, đại ca? Kên lấy rất nhiều thức ăn cho chúng tôi. Bánh mì, phô mai, thịt heo muối. Không có nguy cơ ám mùi thuốc lá khi hút thuốc và bật đèn. Đất nước gồ ghề hùng mạnh của Det, Capern. Đầm lầy và rừng ngập mặn. Bon nói, kế hoạch tốt hơn trong 3 ngày. Thời tiết có thể thay đổi và ngăn chúng tôi xuống xe trong 1 hoặc 2 đêm. Vài con dao săn tốt, tôi sẽ lấy một khẩu súng. Bạn không bao giờ có thể nói. Không, thưa ngài, Poirot nói dứt khoát. Anh lại chìm vào sự im lặng nghiền ngẫm kéo dài cho đến khi họ đến cảng Maria. Họ đi qua thị trấn nhỏ và đi vòng qua mũi đất tới cảng Morgan. Nó giống hệt như Bon còn nhớ chiếc bánh ngọt bằng đường của Eye of Surprise mọc lên từ vịnh yên tĩnh, những chiếc cano cập bến bên cạnh những đống vỏ ốc xà cừ trống rỗng, tiếng sóng vỗ xa xa trên dải đá ngầm gần như đã từng là của anh. Phần mộ, Bon, đầu óc đầy ắp những kỷ niệm, lái xe xuôi theo con đường nhỏ và băng qua những cánh đồng mía, ở giữa là tàn tích gầy guộc của ngôi nhà lớn cổ kính thuộc đồn Điền Bâu Desert dựng lên như một chiếc thuyền buồm mắc cạn. Họ đến cổng dẫn đến ngôi nhà gỗ. Poirot xuống xe và mở cổng, Bon lái xe qua và tấp vào sân phía sau ngôi nhà một tầng màu trắng. Nó rất yên tĩnh, Bon đi vòng quanh ngôi nhà, băng qua bãi cỏ đến mép biển. Phải,
Nó ở đó, một dải nước sâu và tĩnh lặng con đường tàu ngầm mà anh đã đi đến Eye of Surprise. Đôi khi nó trở lại với anh trong những cơn ác mộng. Bon đứng nhìn nó và nghĩ về Solitaire, cô gái anh đã mang về, rách nát và chảy máu, từ vùng biển đó. Anh đã bế cô băng qua bãi cỏ về nhà. Điều gì đã xảy ra với cô ấy? Cô ấy đã ở đâu? Bon cộc cằn quay lại và bước vào nhà, xua đuổi những bóng ma khỏi anh. Lúc đó là 8 giờ 30. Bon mở vài thứ của mình và thay dép sang đan và mặc quần đùi. Chẳng mấy chốc đã có mùi thơm ngon của cà phê và thịt xông khói chiên. Họ ăn sáng trong khi Bon lên lịch tập luyện lúc 7 giờ, bơi 1/4 dặm, ăn sáng, tắm nắng 1 giờ, chạy 1 dặm, bơi lại, ăn trưa, ngủ, tắm nắng, bơi 1 dặm, tắm nước nóng và xoa bóp, ăn tối và đi ngủ lúc 9 giờ. Sau khi ăn sáng, thói quen bắt đầu. Không có gì làm gián đoạn tuần mài giũa ngoại trừ một câu chuyện ngắn trên Daily Gleaner và một bức điện tín từ Clydell Smith. The Gleaner nói rằng một chiếc Sunbeam Tanbot, H2473, đã dính vào một vụ tai nạn chết người trên trường đua ngựa của quỷ, một đoạn đường quanh co giữa thị trấn Tây Ban Nha và Ojos Rio Terrain tuyến đường Kingston Montego. Một chiếc xe tải chạy trốn, người đang bị truy tìm tài xế, đã đâm vào Sunbeam khi nó đi qua một khúc cua. Cả hai phương tiện đã rời khỏi đường và lao xuống khe núi bên dưới. Hai cư dân của Sunbeam, Ben Gibbon ở phố Harbour và Josiah Smith, không có địa chỉ, đã bị giết. Ông Bon, một du khách người Anh, người đã cho mượn chiếc xe, được yêu cầu liên hệ với đồn cảnh sát gần nhất. Bon đã đốt cuốn Gleaner đó. Anh không muốn làm Poirot buồn. Chỉ còn một ngày nữa, điện tín đến từ Clydell Smith. Nó nói rằng, mỗi đối tượng chứa đủ cyanua để giết ngựa. Dừng đề xuất bạn thay đổi tạp phẩm của bạn, dừng lại chúc may mắn. Thợ rèn. Bon cũng đốt bức điện. Poirot đã thuê một chiếc cano và họ đã dành 3 ngày để chèo thuyền. Đó là một cái vỏ vụng về được cắt ra từ một cây bông khổng lồ. Nó có 2 thanh cản mỏng, 2 mái chèo nặng nề và một cánh buồm nhỏ bằng vải bạt bẩn thỉu. Đó là một nhạc cụ cùn. Poirot hài lòng với nó. 7-8 giờ, đại ca, anh nói. Sau đó, chúng ta hạ cánh buồm và sử dụng mái chèo. Ít mục tiêu hơn cho radar nhìn thấy. Thời tiết ổn định, dự báo từ đài phát thanh Kingston là tốt. Những đêm đen như tội lỗi. 2 người đàn ông bước vào cửa hàng của họ. Bon trang bị cho mình một chiếc quần jean vải đen rẻ tiền, áo sơ mi xanh đậm và giày đế bằng. Buổi tối cuối cùng đã đến. Bon rất vui vì anh ấy đang trên đường đến. Anh ấy mới chỉ ra khỏi trại huấn luyện một lần duy nhất để mua các cửa hàng và sắp xếp bảo hiểm cho Poirot, và anh ấy đang cố gắng ra khỏi chuồng ngựa để đến đường đua. Anh thừa nhận với bản thân rằng cuộc phiêu lưu này khiến anh phấn khích. Nó có các thành phần phù hợp: nỗ lực thể chất, bí ẩn và một kẻ thù tàn nhẫn. Anh ấy đã có một người bạn đồng hành tốt, nguyên nhân của anh ấy là chính đáng. Cũng có thể có sự hài lòng khi ném, kỳ nghỉ dưới ánh mặt trời, trở lại răng của M. Điều đó đã được xếp hạng. Bon không thích bị nuông chiều. Mặt trời rực sáng tuyệt đẹp vào ngôi mộ của nó. Bon vào phòng ngủ, lấy 2 khẩu súng ra ngắm nghía. Không phải là một phần của anh ta như khẩu Beretta đã từng là một phần mở rộng của cánh tay phải của anh ta, nhưng anh ta đã biết chúng là vũ khí tốt hơn. Anh ấy nên lấy cái nào? Bon nhặt từng cái một, nâng chúng trong tay. Nó phải là Smith và Wesson nặng hơn. Sẽ không có bắn gần, nếu có bất kỳ bắn súng nào, trên Krebsky. Công cụ nặng, tầm xa nếu có. Khẩu súng lục cục mịch, thô kệch đã vượt khẩu Warder thêm 25 thước. Bon nhét bao súng vào cặp quần jean và kẹp khẩu súng vào. Anh bỏ 20 viên đạn dự phòng vào túi. Có qua bảo hiểm không khi mang tất cả kim loại này vào, thứ có thể chỉ là một chuyến dã ngoại nhiệt đới. Bon đi tới thùng đá và lấy một vại rượu lúa mạch đen hỗn hợp câu lạc bộ Canada cùng một ít nước đá và nước soda, rồi ra ngồi trong vườn nhìn ngọn lửa cuối cùng và chết. Những cái bóng rón rén từ phía sau ngôi nhà, băng qua bãi cỏ và bao trùm lấy anh. The Undertaker Wind thổi vào ban đêm từ trung tâm hòn đảo, kêu lanh canh trên ngọn những cây cỏ. Những con ếch bắt đầu len keng giữa những bụi cây. Những con đom đóm, nháy mắt, như Poirot gọi chúng, xuất hiện và bắt đầu nhấp nháy tình dục của chúng. Trong một khoảnh khắc, nỗi buồn của buổi hoàng hôn nhiệt đới xâm chiếm trái tim của Bon. Anh nhặt cái chai lên và nhìn tương đương nó. Anh đã uống 1/4 số đó. Anh ta rót một con sên lớn khác vào ly của mình và thêm một ít đá. Anh ta uống rượu để làm gì? Vì 30 dặm biển đen mà đêm nay anh phải vượt qua. Bởi vì anh ấy đang đi vào cái không biết. Vì bác sĩ không.
Cãi nhau đến từ bãi biển. Thời gian rồi, đại ca. Bon uống cạn ly rượu và đi theo người dân đảo Cayman xuống xuồng. Nó đang lắc lư lặng lẽ trong nước, mũi của nó trên cát. Quaro đi về phía sau và Bon trèo vào khoảng trống giữa thanh chắn phía trước và mũi tàu. Cánh buồm, quấn quanh cột buồm ngắn, ở sau lưng anh. Bon cầm mái chèo của mình và trèo đi, họ từ từ quay lại và hướng ra chỗ gãy giữa những con sóng mềm như kem là lối đi xuyên qua dạn san hô. Họ trèo một cách dễ dàng, đồng thanh, các mái chèo quay trong tay để họ không rời khỏi mặt nước khi trèo về phía trước. Những con sóng nhỏ vỗ nhẹ nhẹ vào mũi tàu, nếu không thì họ không gây ồn ào. Trời tối, không ai nhìn thấy họ đi. Họ vừa rời khỏi đất liền và đi vượt biển. Nhiệm vụ duy nhất của Bon là tiếp tục chèo thuyền. Quaro đã chỉ đạo, ở chỗ hở xuyên qua dạn san hô có một dòng nước xoáy và hút ngược nhau và họ lọt vào giữa những cây san hô và cá nhám lởm chởm, nghe ra như những chiếc răng nanh bởi sóng biển. Bon có thể cảm nhận được sức mạnh từ những cú lướt tuyệt vời của Quaro bằng mái chèo khi con tàu hạng nặng đắm mình và lao xuống. Mái chèo của Bon hết lần này đến lần khác đập thịt vào đá, và có lần anh phải giữ vững khi chiếc xuồng đụng phải một khối san hô não bị chôn vùi và lại trượt đi. Rồi họ đi qua, xa xa bên dưới con thuyền là những mảng cát màu tràm và xung quanh chúng là cảm giác đặc quánh như dầu của vùng nước sâu. Được rồi, đội trưởng, Quaro nhẹ nhàng nói. Bon vận chuyển mái chèo của mình và quỳ xuống và ngồi quay lưng lại với chướng ngại vật. Anh nghe thấy tiếng móng tay của Quaro cào vào tấm bạt khi anh mở buồm và sau đó là tiếng đập sắc lẹm khi nó đón gió. Cano duỗi thẳng và bắt đầu di chuyển. Nó nghiêng từ từ, có một tiếng rít nhẹ dưới những cây cung. Một nắm bình xịt hất thẳng vào mặt Bon. Gió di chuyển của họ mát mẻ và sẽ sớm trở lạnh. Bon khuỵu đầu gối và vòng tay ôm lấy chúng. Gỗ đã bắt đầu cắn vào mông và lưng anh ta. Anh chợt nghĩ rằng đêm nay sẽ là một đêm dài và khó chịu kinh khủng. Trong bóng tối phía trước, Bon có thể nhìn ra vành đai của thế giới. Sau đó, một lớp sương mù đen xuất hiện, trên đó các ngôi sao bắt đầu xuất hiện, đầu tiên thưa thớt rồi hợp lại thành một tấm thảm sáng dày đặc. Dải ngân hà bay vút trên đầu. Có bao nhiêu ngôi sao? Bon thử đếm độ dài của một ngón tay và nhanh chóng vượt quá con số 100. Những vì sao chiếu sáng mặt biển thành một con đường xám mờ rồi cong vút qua đỉnh cột buồm về phía bóng đen của Jamaica. Bon nhìn lại, đằng sau dáng người còng lưng của Quaro là một cụm đèn ở phía xa, đó sẽ là cảng Maria. Họ đã cách xa nhau vài dặm, chẳng mấy chốc, họ sẽ đi được 1/10 quãng đường, rồi 1/4, rồi 1/2. Đó sẽ là khoảng nửa đêm khi Bon tiếp quản. Bon thở dài, gục đầu xuống và nhắm mắt lại. Anh ta hẳn đã ngủ vì bị đánh thức bởi tiếng khua mái chèo vào thuyền. Anh ta nhấc cánh tay lên để cho thấy rằng anh ta đã nghe thấy và liếc nhìn ánh sáng rực rỡ của chiếc đồng hồ đeo tay. 1215. Anh cứng ngắc duỗi chân ra và xoay người bò qua chướng ngại vật. Xin lỗi, Quaro, anh nói, và thật lạ khi nghe thấy giọng anh. Lẽ ra anh nên lay tôi dậy trước đó. Hit John Signify, Capern, Quaro nói với hàm răng xám lấp lánh. Ngủ ngon nhé. Rón rén họ lướt qua nhau và Bon ngồi ở đuôi tàu và nhặt mái chèo lên. Cánh buồm được buộc chặt vào một chiếc đinh uốn cong bên cạnh anh ta. Nó đang vỗ, Bon tung những chiếc cung trong gió và uốn chúng thành hình tròn sao cho ngôi sao bắt đầu ở ngay trên cái đầu đang cúi xuống của Quaro trong những chiếc cung. Trong một thời gian điều này sẽ được vui vẻ. Có một cái gì đó để làm. Không có gì thay đổi trong đêm ngoại trừ việc nó có vẻ tối hơn và trống trải hơn. Nhịp đập của biển đang ngủ dường như chậm hơn. Sóng lớn dài hơn và đáy sâu hơn. Họ đang chạy qua một mảng phốt pho lấp lánh ở những mũi tàu và nhỏ giọt những viên ngọc quý khi Bon nhấc mái chèo lên khỏi mặt nước. Thật an toàn biết bao khi lướt qua màn đêm trên chiếc thuyền nhỏ dễ bị tổn thương đến nực cười này. Biển có thể tốt bụng và mềm mại biết bao. Một đàn cá chuồn nổi lên trước mũi tàu và văng tứ tung như mảnh đạn. Một số tiếp tục đi bên cạnh cano một lúc, bay xa tới 20 thước trước khi lao vào bức tường của sóng. Có phải một số con cá lớn hơn đang đuổi theo họ hay họ nghĩ chiếc cano là một con cá, hay họ chỉ đang chơi đùa? Bon nghĩ về những gì đang diễn ra trong hàng trăm sải bên dưới thuyền, đàn cá lớn, cá mập, cá nhồng, cá bạt và cá cờ đang lặng lẽ bay lượn, những đàn cá bói cá, cá thu và cá ngừ và xa xa bên dưới trong ánh hoàng hôn xám xịt của đại dương. Độ sâu, những sinh vật không xương có thạch chứa phốt pho chưa bao giờ được nhìn thấy, những con mực dài 50 phút, với đôi mắt rộng 1 phút, chạy dọc theo như khí cầu, những quái vật thực sự cuối cùng của biển, mà kích thước của chúng chỉ được biết đến từ những mảnh vỡ được tìm thấy bên trong cá voi.
Điều gì sẽ xảy ra nếu một con sóng đánh vào mạn xuồng và lật úp chúng? Họ sẽ kéo dài bao lâu? Bond mất thêm một chút khó khăn khi đánh lái và gạt ý nghĩ đó sang một bên. 1 giờ, 2 giờ, 3, 4 giờ. Cuộc cãi vã thức dậy và kéo dài. Anh khẽ gọi Bond, hát có mùi đất đấy, đại ca. Chẳng mấy chốc, bóng tối dày đặc phía trước. Cái bóng thấp từ từ biến thành hình dạng của một con chuột khổng lồ đang bơi. Mặt trăng nhợt nhạt từ từ nhô lên sau lưng họ. Bây giờ hòn đảo cho thấy rõ ràng, cách đó vài dặm, và có tiếng sóng vỗ xa xa. Họ đã thay đổi địa điểm, cãi nhau hạ cánh buồm và họ cầm lấy mái chèo. Trong ít nhất 1 dặm nữa, Bond nghĩ, họ sẽ không thể nhìn thấy dưới đáy sóng. Ngay cả radar cũng không phân biệt được chúng với màu. Đó là dặm cuối cùng mà họ sẽ phải nhanh chóng vượt qua khi bình minh không còn xa. Bây giờ anh ấy cũng có thể ngửi thấy mùi đất. Nó không có mùi hương đặc biệt. Nó chỉ là một cái gì đó mới trong mũi sau nhiều giờ biển sạch. Anh ta có thể nhận ra viền trắng của sóng. Sóng lắng xuống và sóng trở nên đục hơn. Bây giờ, đội trưởng, Poirot gọi, và Bond, mồ hôi đã túa ra từ cằm, đào sâu hơn và thường xuyên hơn. Chúa ơi, đó là một công việc khó khăn. Khúc gỗ khổng lồ đã lướt rất nhanh dưới cánh buồm giờ đây dường như hầu như không di chuyển. Con sóng ở mũi tàu chỉ là một gợn sóng. Vai Bond đau như lửa đốt, một đầu gối mà anh ấy đang tựa vào bắt đầu bầm tím. 2 bàn tay anh bị co quắp trên cán chèo vụng về làm bằng chì. Thật không thể tin được, nhưng họ đang đến với dạn san hô. Những mảng cát lộ ra sâu dưới thuyền. Bây giờ sóng là một tiếng gầm. Họ đi dọc theo rìa của đá ngầm, tìm kiếm một lỗ hổng. 100 mét bên trong dạn san hô, phá vỡ đường cát, là ánh sáng lung linh của nước chảy vào đất liền. Con sông, vì vậy, cuộc đổ bộ đã ổn. Bức tường lướt sóng vỡ ra. Có một mảng dòng dầu đen phồng lên trên những đầu san hô khuất. Mũi cano hướng về phía nó và đâm vào nó. Có một sự hỗn loạn của nước và một loạt tiếng thình thịch chói tai, rồi đột ngột lao nhanh về phía yên bình và chiếc cano đang chậm chậm di chuyển qua một tấm gương phẳng phiu hướng vào bờ. Poirot lái con thuyền về phía khuất gió của một mỏm đá nơi bãi biển kết thúc. Bond tự hỏi tại sao bãi biển không sáng trắng dưới ánh trăng mỏng. Khi họ tiếp đất và Bond trèo ra ngoài một cách khó khăn, anh hiểu tại sao. Bãi biển có màu đen, cát mềm và tuyệt vời cho bàn chân nhưng chắc chắn nó được hình thành từ đá núi lửa, được đập qua nhiều thế kỷ, và đôi chân trần của Bond trên cát trông giống như những con cua trắng. Họ vội vàng, Poirot lấy 3 đoạn tre dày ngắn ra khỏi thuyền và đặt chúng trên bãi biển bằng phẳng. Họ nâng mũi xuồng lên chiếc đầu tiên và đẩy xuồng lên các bánh lăn. Sau mỗi thước tiến bộ, Bond nhặt con lăn phía sau và đưa nó ra phía trước. Chiếc xuồng chậm chậm di chuyển lên bãi cát cho đến khi cuối cùng nó vượt qua đường thủy triều phía sau và giữa những tảng đá, bãi cỏ rùa và những bụi nho biển thấp. Họ đẩy nó thêm 20 thước vào đất liền vào đầu rừng ngập mặn. Ở đó, họ bao phủ nó bằng rong biển khô và những mẩu gỗ lúa từ đường thủy triều. Sau đó, Poirot cắt một đoạn dài của cây cọ vặn và quay trở lại đường đi của họ, quét dọn và thu dọn. Trời vẫn còn tối, nhưng hơi thở xám xịt ở phía đông sẽ sớm chuyển sang màu ngọc trai. Lúc đó là 5 giờ. Họ đã chết mệt mỏi. Họ trao đổi vài lời và Poirot đi giữa những tảng đá trên mũi đất. Bond đào một chỗ trũng trên cát khô mịn dưới bụi nho biển dày. Có một vài con cua ẩn sĩ bên cạnh giường của anh ấy. Anh ta nhặt tất cả những gì anh ta có thể tìm thấy và ném chúng vào rừng ngập mặn. Sau đó, không quan tâm đến những con vật hay côn trùng khác có thể ngửi thấy mùi và hơi ấm của mình, anh ta nằm dài ra trên cát và gối đầu lên cánh tay. Anh ấy đã ngủ ngay lập tức. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? 8. Venus thanh lịch. Bond uể oải thức dậy. Cảm giác của cát nhắc anh nhớ anh đang ở đâu. Anh liếc nhìn đồng hồ. 10 giờ, mặt trời xuyên qua những chiếc lá dày tròn của cây nho biển đã rất nóng. Một cái bóng lớn hơn di chuyển trên bãi cát lốm đốm trước mặt anh. Cuộc tranh cãi, Bond nghiêng đầu và nhìn qua rìa lá và cỏ che khuất anh khỏi bãi biển. Anh cứng người lại, tim anh lỡ một nhịp rồi bắt đầu đập thình thịch khiến anh phải hít thở sâu để trấn tĩnh lại. Đôi mắt anh, khi anh nhìn chằm chằm qua những ngọn cỏ, là những vết rạch dữ dội. Đó là một cô gái khỏa thân, quay lưng về phía anh. Cô ấy không hoàn toàn khỏa thân. Cô thắt một chiếc thắt lưng da bản rộng quanh eo với một con dao săn bọc ra bên hông phải. Chiếc thắt lưng làm cho sự trần trụi của cô trở nên khêu gợi lạ thường. Cô ấy đứng cách đó không quá 5 thước trên đường thủy triều nhìn xuống thứ gì đó trong tay. Cô ấy đứng trong tư thế khỏa thân thoải mái cổ điển,
Toàn bộ trọng lượng dồn lên chân phải và đầu gối trái khuỵu và hơi xoay vào trong, đầu nghiêng sang một bên khi cô ấy xem xét những thứ trong tay. Đó là một tấm lưng đẹp, làn da có màu cà phê au lát đồng nhất rất nhẹ với ánh sa tanh xỉn màu. Đường cong mềm mại của xương sống lõm sâu, cho thấy cơ bắp mạnh mẽ hơn bình thường ở phụ nữ, và mông gần như săn chắc và tròn trịa như của một cậu bé. Đôi chân thẳng đẹp và không lộ chút hồng hào nào dưới gót chân trái hơi nhấc lên. Cô không phải là một cô gái da màu. Tóc cô màu vàng tro. Nó được cắt đến vai và treo ở đó và dọc theo một bên má cong của cô ấy thành những sợi dây ướt. Một chiếc mặt nạ lặn màu xanh lá cây được đẩy ra sau trán và sợi dây cao su màu xanh lá cây buộc tóc cô ở phía sau. Toàn bộ khung cảnh, bãi biển vắng, nước biển xanh xanh, cô gái khỏa thân với những lọn tóc vàng gợi cho Bon một điều gì đó. Anh tìm kiếm tâm trí của mình. Phải, cô ấy là thần vệ nữ của Botticelli, nhìn từ phía sau. Làm thế nào cô ấy đến đó? Cô ấy đang làm gì vậy? Bon nhìn lên nhìn xuống bãi biển. Bây giờ anh mới thấy nó không phải màu đen, mà là màu nâu sô-cô-la đậm. Ở bên phải anh có thể nhìn xa tới tận cửa sông, có lẽ cách đó 500 thước. Bãi biển trống rỗng và không có gì nổi bật ngoại trừ rải rác những vật thể nhỏ màu hồng nhạt. Có rất nhiều trong số chúng, loại vỏ nào đó mà Bon cho là, và chúng trông có vẻ trang trí trên nền màu nâu sẫm. Anh nhìn sang bên trái, nơi cách đó 20 thước, những tảng đá của mũi đất nhỏ bắt đầu. Đúng vậy, có một hoặc hai thước rãnh trên các nơi một chiếc cano đã được kéo vào nơi trú ẩn của những tảng đá. Nó phải là một bức tranh nhẹ hoặc cô ấy không thể vẽ nó một mình. Có lẽ cô gái không ở một mình, nhưng chỉ có một bộ dấu chân dẫn từ đá xuống biển và một bộ khác ra khỏi biển và ngược lên bãi biển nơi cô ấy đang đứng trên đường thủy triều. Cô ấy sống ở đây hay cô ấy cũng đã đi thuyền từ Jamaica vào đêm đó? Địa ngục của một điều cho một cô gái để làm. Dù sao thì, cô ấy đang làm cái quái gì ở đây vậy? Như để trả lời anh ta, cô gái làm động tác hất bàn tay phải và ném một tá vỏ sò xuống bãi cát bên cạnh. Chúng có màu hồng đậm và dường như Bon giống như những gì anh đã thấy trên bãi biển. Cô gái nhìn xuống bàn tay trái của mình và bắt đầu huýt sáo khe khẽ một mình. Có một nốt vui mừng chiến thắng trong tiếng còi. Cô ấy đang huýt sáo, Marian, một đài hoa nhỏ ai oán giờ đã được làm sạch và trở nên nổi tiếng bên ngoài Jamaica. Nó luôn là một trong những sở thích của Bon. Nó đã đi cả ngày, cả đêm, Marian. Ngồi bên bờ biển sàng cát. Cô gái dừng lại để vươn tay ra trong một cái ngáp dài. Bon mỉm cười với chính mình. Anh liếm môi và bắt đầu điệp khúc. Nước trong mắt nàng có thể lái thuyền, tóc trên đầu nàng có thể buộc một con dê. Hai bàn tay bay xuống và ngang ngực cô. Cơ bắp phía sau của cô ấy trụm lại vì căng thẳng. Cô đang lắng nghe, cái đầu vẫn bị che khuất bởi tấm màn tóc, nghiêng sang một bên. Một cách ngập ngừng cô bắt đầu lại. Con còi run lẩy bẩy rồi chết. Ngay nốt đầu tiên của tiếng vang của Bon, cô gái quay phát lại. Cô không mảnh vải che thân với hai cử chỉ cổ điển. Một tay đưa xuống dưới, nhưng tay kia, thay vì che đi bộ ngực của cô, lại đưa lên mặt cô, che đi đôi mắt giờ đang mở to vì sợ hãi. Ai đó, những từ đó phát ra trong một tiếng thì thầm kinh hoàng. Bon đứng dậy và bước qua đám rong nho. Anh dừng lại bên bờ cỏ. Anh ta mở rộng hai tay ở hai bên hông để cho thấy chúng trống rỗng. Anh cười sảng khoái với cô. Chỉ có mình tôi là một kẻ xâm phạm khác. Đừng sợ hãi. Cô gái buông tay xuống khỏi mặt. Nó đi đến con dao ở thắt lưng của cô. Bon quan sát những ngón tay cuộn quanh chuôi kiếm. Anh nhìn lên khuôn mặt cô. Bây giờ anh nhận ra tại sao tay cô lại chạm vào nó theo bản năng. Đó là một khuôn mặt xinh đẹp với đôi mắt xanh sâu thẳm mở to dưới hàng mi nhợt nhạt dưới ánh mặt trời. Miệng rộng và khi cô ấy ngừng mím môi căng thẳng thì chúng sẽ đầy đặn. Đó là một khuôn mặt nghiêm nghị và quai hàm cương quyết, khuôn mặt của một cô gái biết tự bảo vệ mình. Và một lần, Bon nghĩ, cô ấy đã thất bại trong việc chống đỡ. Vì cái mũi bị gãy rất nặng, cong queo như mũi võ sĩ quyền Anh. Bon cứng người vì phản đối những gì đã xảy ra với cô gái vô cùng xinh đẹp này. Thảo nào đây là nỗi xấu hổ của cô chứ không phải bộ ngực săn chắc xinh đẹp đang nhô về phía anh không chút che giấu. Đôi mắt dò xét anh dữ dội. Bạn là ai? Cậu đang làm gì ở đây? Có một chút du dương của giọng Jamaica. Giọng nói đanh thép và đã quen với việc bị phục tùng. Tôi là một người Anh. Tôi quan tâm đến các loài chim. Ồ, giọng nói có vẻ nghi ngờ. Tay vẫn đặt trên con dao. Anh đã theo dõi tôi bao lâu rồi? Bạn đến đây bằng cách nào? 10 phút,
nhưng không có câu trả lời nào nữa cho đến khi bạn cho tôi biết bạn là ai. Tôi không phải là ai đặc biệt, tôi đến từ Jamaica, tôi sưu tập vỏ sò. Tôi đến bằng cano, bạn đã? Đúng, cano của anh đâu? Tôi có một người bạn đi cùng, chúng tôi đã giấu nó trong rừng ngập mặn. Không có dấu vết của một chiếc cano hạ cánh. Chúng tôi cẩn thận, chúng tôi che chúng lại. Không giống như bạn, Bon chỉ tay về phía những tảng đá. Bạn nên gặp nhiều rắc rối hơn. Bạn đã sử dụng một cánh buồm, thẳng đến dạn san hô. Tất nhiên rồi, tại sao không, tôi luôn luôn làm. Rồi họ sẽ biết anh ở đây. Họ có radar. Họ chưa bao giờ bắt được tôi. Cô gái bỏ tay khỏi con dao. Cô đưa tay lên cởi chiếc mặt nạ lặn và đứng đung đưa nó. Cô ấy dường như nghĩ rằng mình có thước đo của Bon. Cô ấy nói, với một số sự sắc bén đã biến mất khỏi giọng nói của cô ấy, tên của bạn là gì? Liên kết, James Bond, của bạn là gì? Cô phản ánh, kẻ cưỡi ngựa. Kỵ sĩ nào? Ớt mật ong. Bon mỉm cười. Có gì mà buồn cười thế? Không có gì, Honekai Rider, đó là một cái tên đẹp. Cô ấy không cúi xuống. Mọi người gọi tôi là Honey. Chà, rất vui được gặp cậu. Cụm từ tục tĩu dường như nhắc nhở cô ấy về sự trần trụi của mình. Cô ấy đỏ mặt, cô ấy nói một cách không chắc chắn, tôi phải mặc quần áo. Cô nhìn xuống những vỏ sò nằm rải rác quanh chân mình. Cô ấy rõ ràng là muốn nhặt chúng lên. Có lẽ cô ấy nhận ra rằng chuyển động có thể còn lộ liễu hơn tư thế hiện tại của cô ấy. Cô ấy nói gay gắt, bạn không được chạm vào những thứ đó khi tôi đi vắng. Bon mỉm cười trước lời thách thức trẻ con. Đừng lo, tôi sẽ chăm sóc chúng. Cô gái nghi ngờ nhìn anh rồi quay lại, lê chân đi về phía những tảng đá và biến mất sau lưng họ. Bon đi vài bước xuống bãi biển và cúi xuống nhặt một trong những vỏ sò. Nó còn sống và hai nửa được đóng chặt. Nó có vẻ là một loại sò, có gân khá sâu và có màu hồng hoa cà. Dọc theo hai mép bản lề, những chiếc sừng mỏng nhô ra, mỗi bên khoảng nửa tá sừng. Nó dường như không tạo ra một lớp vỏ đặc biệt nào cho Bon. Anh cẩn thận thay thế nó bằng những cái khác. Anh đứng nhìn xuống những chiếc vỏ ốc và tự hỏi, có phải cô ấy thực sự thu thập chúng? Nó chắc chắn trông giống như nó, nhưng thật mạo hiểm để có được chúng chuyến đi một mình trên cano rồi quay trở lại. Và cô ấy dường như nhận ra rằng đây là một nơi nguy hiểm. Họ chưa bao giờ bắt được tôi. Thật là một cô gái phi thường. Trái tim Bon ấm áp và các giác quan của anh trỗi dậy khi nghĩ về cô. Hiện tại, như anh đã thường thấy khi mọi người bị dị tật, anh gần như đã quên mất chiếc mũi gãy của cô. Bằng cách nào đó, nó đã trôi đi đằng sau ký ức của anh về đôi mắt, khuôn miệng và cơ thể đẹp tuyệt vời của cô. Thái độ hống hách và chất lượng tấn công của cô ấy thật thú vị. Cách cô ấy với lấy con dao để tự vệ, cô ấy giống như một con thú bị đàn con của mình đe dọa. Cô ấy đã sống ở đâu? Cha mẹ cô ấy là ai? Có điều gì đó không được quan tâm về cô ấy, một con chó mà không ai muốn nuôi. Cô ấy là ai? Bon nghe tiếng bước chân cô lướt trên cát, anh quay sang nhìn cô. Cô ấy ăn mặc gần như rách dưới một chiếc áo sơ mi nâu bạc màu với tay áo rách và một chiếc váy bông màu nâu vá dài đến đầu gối được giữ cố định bằng thắt lưng ra cùng với con dao. Cô đeo một chiếc ba lô bằng vải bạt qua một bên vai. Cô ấy trông giống như một nữ hiệu trưởng ăn mặc như Man Friday. Cô đến với anh ta và ngay lập tức quỳ xuống và bắt đầu nhặt vỏ sò sống và nhét chúng vào ba lô. Bon nói, những thứ đó có hiếm không? Cô ngồi xổm xuống và ngước nhìn anh. Cô quan sát khuôn mặt anh. Rõ ràng cô đã hài lòng. Anh hứa là sẽ không nói với ai chứ? Thề. Tôi hứa, Bon nói. Vậy thì, vâng, chúng rất hiếm. Rất, bạn có thể nhận được $5 cho một mẫu vật hoàn hảo. Ở Miami, đó là nơi tôi giải quyết. Chúng được gọi là Venus Elegant, Venus thanh lịch. Đôi mắt cô lấp lánh nhìn anh đầy phấn khích. Sáng nay tôi đã tìm thấy thứ mình muốn. Chiếc giường nơi họ sống, cô vẫy tay về phía biển. Nhưng anh sẽ không tìm thấy nó đâu, cô thêm vào với sự cẩn trọng đột ngột. Nó rất sâu và ẩn mình. Tôi nghi ngờ nếu bạn có thể lặn sâu như vậy. Và dù sao, cô ấy trông có vẻ hạnh phúc, hôm nay tôi sẽ dọn sạch toàn bộ chiếc giường. Bạn sẽ chỉ nhận được những cái không hoàn hảo nếu bạn quay lại đây. Bon cười, tôi hứa tôi sẽ không ăn cắp bất cứ thứ gì. Tôi thực sự không biết gì về vỏ sò. Qua trái tim tôi. Cô đứng dậy, công việc của cô đã hoàn thành. Còn những con chim này của bạn thì sao? Chúng thuộc loại nào? Chúng có giá trị quá không? Tôi cũng sẽ không nói nếu bạn nói với tôi. Tôi chỉ thu thập vỏ sò thôi.
Chúng được gọi là mỏ thìa hoa hồng, Bon nói. Một loại cỏ màu hồng có mỏ dẹt. Đã bao giờ nhìn thấy bất kỳ? Ồ, những cái đó, cô nói một cách khinh bỉ. Đã từng có hàng nghìn con ở đây. Nhưng bây giờ bạn sẽ không tìm thấy nhiều. Họ làm tất cả sợ hãi bỏ chạy. Cô ngồi xuống bãi cát và vòng tay ôm lấy đầu gối, tự hào về kiến thức vượt trội của mình và giờ chắc chắn rằng cô không có gì phải sợ người đàn ông này. Bon ngồi xuống cách đó một thước, anh duỗi người và quay về phía cô, tựa trên khuỷu tay. Anh muốn duy trì bầu không khí dã ngoại và cố gắng tìm hiểu thêm về cô gái xinh đẹp kỳ lạ này. Anh ấy nói, một cách dễ dàng, ồ, thật đấy. Chuyện gì đã xảy ra thế? Ai làm vậy? Cô sốt ruột nhún vai. Người dân ở đây đã làm được, tôi không biết họ là ai. Có một người Trung Quốc, anh ấy không thích chim hay gì đó. Anh ta có một con rồng. Anh ấy đã gửi con rồng đuổi theo những con chim và khiến chúng sợ hãi. Con rồng đốt cháy nơi làm tổ của chúng. Ngày xưa có 2 người đàn ông sống với đàn chim và chăm sóc chúng. Họ cũng sợ hãi bỏ chạy, hoặc bị giết hay gì đó. Tất cả dường như khá tự nhiên với cô ấy. Cô ấy đưa ra sự thật một cách thờ ơ, nhìn chằm chằm ra biển. Bon nói, con rồng này, anh ta là loại gì? Bạn đã bao giờ nhìn thấy anh ta chưa? Vâng, tôi đã nhìn thấy anh ấy. Cô nheo mắt và làm bộ mặt nhăn nhó như nuốt phải thuốc đắng. Cô tha thiết nhìn Bon để khiến anh chia sẻ cảm xúc của mình. Tôi đã đến đây khoảng 1 năm, tìm kiếm vỏ sò và khám phá. Tôi chỉ tìm thấy những thứ này, cô vẫy tay trên bãi biển, khoảng 1 tháng trước. Trong chuyến đi cuối cùng của tôi. Nhưng tôi đã tìm thấy rất nhiều cái tốt khác. Ngay trước Giáng sinh, tôi nghĩ mình sẽ khám phá dòng sông. Tôi đi lên đỉnh, nơi những người chim đóng trại. Tất cả đã bị phá vỡ. Trời đã khuya và tôi quyết định qua đêm ở đó. Nửa đêm tôi thức giấc, con rồng đang đến cách tôi chỉ vài sợi xích. Nó có 2 con mắt trừng lớn và một cái mõm dài. Nó có đôi cánh ngắn và một cái đuôi nhọn. Tất cả đều có màu đen và vàng. Cô cau mày trước vẻ mặt của Bon. Có một đêm trăng tròn. Tôi có thể nhìn thấy nó khá rõ ràng. Nó đi ngang qua tôi. Nó đang tạo ra một loại tiếng ồn ầm ầm. Nó đi qua đầm lầy và đến một rừng ngập mặn dày đặc nào đó và nó chỉ đơn giản trèo qua các bụi cây và đi tiếp. Cả một đàn chim bay lên trước mặt nó và đột nhiên một đống lửa phụt ra từ miệng nó thiêu rụi rất nhiều con và tất cả những cái cây mà chúng đang trú ngụ. Thật kinh khủng, điều kinh khủng nhất mà tôi từng thấy. Cô gái nghiêng người sang một bên và nhìn vào mặt Bon. Cô lại ngồi thẳng dậy và bướng bỉnh nhìn ra biển. Tôi có thể thấy là anh không tin tôi, cô nói với giọng giận dữ và căng thẳng. Bạn là một trong những người thành phố này. Bạn không tin bất cứ điều gì. Yêu, cô dùng mình vì không thích anh. Bon nói một cách hợp lý, em yêu, không có những thứ như rồng trên thế giới. Bạn đã thấy một cái gì đó trông rất giống một con rồng. Tôi chỉ đang tự hỏi nó là gì thôi. Làm sao anh biết không có những thứ như rồng? Bây giờ anh đã làm cô thực sự tức giận. Không ai sống ở cuối hòn đảo này. Người ta có thể dễ dàng sống sót ở đây. Dù sao đi nữa, bạn nghĩ bạn biết gì về động vật và đồ vật. Tôi đã sống với rắn và các thứ từ khi còn nhỏ. Một mình, bạn đã bao giờ thấy một con bọ ngựa ăn thịt chồng mình sau khi họ làm tình chưa? Bạn đã bao giờ nhìn thấy điệu nhảy cầy mang gắt chưa? Hay một điệu nhảy bạch tuộc, lưỡi cổ chim ruồi dài bao nhiêu? Bạn đã bao giờ nuôi một con rắn cưng đeo chuông quanh cổ và rung chuông để đánh thức bạn chưa? Bạn đã bao giờ thấy một con bò cạp say nắng và tự kết liễu đời mình bằng vết đốt của chính nó chưa? Bạn đã thấy thảm hoa dưới biển về đêm chưa? Bạn có biết rằng John Crow có thể ngửi thấy mùi của một con thằn lằn chết cách xa 1 dặm không? Cô gái đã bắn ra những câu hỏi này như những cú đâm khinh bỉ bằng một thanh kiếm. Bây giờ cô ấy dừng lại, hết hơi. Cô ấy nói một cách vô vọng, ồ, anh chỉ là dân thành phố như tất cả những người còn lại. Bon nói, em yêu, bây giờ hãy nhìn đây. Bạn biết những điều này. Tôi không thể giúp nó mà tôi sống trong thị trấn. Tôi muốn biết về những điều của bạn quá. Tôi chỉ không có cuộc sống như vậy. Tôi biết những thứ khác thay thế. Giống, Bon tìm kiếm trong tâm trí mình. Anh không thể nghĩ ra bất cứ điều gì thú vị như của cô. Anh ta kết thúc một cách vụng về, ví dụ như người đàn ông Trung Quốc này sẽ quan tâm hơn đến chuyến thăm của bạn lần này. Lần này anh ấy sẽ cố gắng ngăn bạn chạy thoát. Anh dừng lại và nói thêm. Và tôi vì vấn đề đó. Cô quay lại và nhìn anh với vẻ thích thú. Ồ, tại sao? Nhưng sau đó nó không thực sự quan trọng. Một người chỉ trốn vào ban ngày và trốn đi vào ban đêm. Anh ấy đã cho đuổi theo tôi và thậm chí cả một chiếc máy bay. Anh ấy vẫn chưa có được tôi. Cô xem xét Bon với một mối quan tâm mới.
Có phải anh ta đang theo đuổi cô không? Vâng, Bon thừa nhận. Tôi sợ là như vậy. Bạn thấy đấy, chúng tôi thả buồm cách đó khoảng 2 dặm để radar của họ không bắt được chúng tôi. Tôi nghĩ rằng người Trung Quốc có thể đã mong đợi một chuyến thăm từ tôi. Cánh buồm của bạn sẽ được báo cáo và tôi cá là bất cứ điều gì anh ấy sẽ nghĩ rằng chiếc cano của bạn là của tôi. Tốt hơn là tôi nên đi đánh thức bạn tôi dậy và chúng ta sẽ nói chuyện với nhau. Bạn sẽ thích anh ấy. Anh ta là người đảo Cayman, tên Quarrel. Cô gái nói, ồ, tôi xin lỗi nếu, câu nói trôi đi. Lời xin lỗi sẽ không đến dễ dàng với một người quá phòng thủ. Nhưng sau tất cả thì tôi không thể biết được, phải không? Cô tìm kiếm khuôn mặt anh. Bon mỉm cười với đôi mắt xanh dò hỏi. Anh nói một cách trấn an, tất nhiên là anh không thể. Đó chỉ là xui xẻo cho bạn quá. Tôi không cho rằng anh ấy bận tâm quá nhiều về một cô gái đơn độc nhặt vỏ sò. Bạn có thể chắc chắn rằng họ đã xem xét kỹ dấu chân của bạn và tìm thấy manh mối như thế, anh vẫy tay với những vỏ sò nằm rải rác trên bãi biển. Nhưng tôi sợ anh ấy sẽ có cái nhìn khác về tôi. Bây giờ anh ta sẽ cố gắng săn lùng tôi bằng tất cả những gì anh ta có. Tôi chỉ sợ anh ta có thể đưa bạn vào mạng trong quá trình này. Dù sao đi nữa, Bon cười tâu tuét trấn an, chúng ta sẽ xem Quarrel nói gì. Anh ở lại đây. Bon đứng dậy, anh ta đi dọc theo mỏm đất và ném về anh ta. Quarrel đã giấu mình rất kỹ. Bon mất 5 phút để tìm thấy anh ta. Anh ta đang nằm trên một bãi cỏ trũng giữa hai tảng đá lớn, nửa người được bao phủ bởi một tấm gỗ lũa màu xám. Anh vẫn đang ngủ say, cái đầu nâu, nghiêm nghị trong giấc ngủ, được đặt trên cánh tay anh. Bon khẽ huýt sáo và mỉm cười với đôi mắt mở to như mắt thú. Quarrel nhìn thấy Bon và lồm cồm đứng dậy, gần như cảm thấy tội lỗi. Anh ấy xoa bàn tay to lớn của mình lên mặt như thể anh ấy đang rửa nó. Chào buổi sáng, Capern, anh nói. Đoán AH đã xuống sâu. Cô gái đặt Trung Quốc đến với tôi. Bon mỉm cười, tôi có một cái gì đó khác biệt, anh nói. Họ ngồi xuống và Bon kể cho anh nghe về Honikai Rider và vỏ sò của cô ấy cũng như cách giải quyết của họ. Và bây giờ là 11 giờ, Bon nói thêm. Và chúng ta phải lập một kế hoạch mới. Quarrel gãi đầu, anh liếc nhìn Bon, Yo không có kế hoạch chúng ta bỏ rơi cô gái này sao? Anh hỏi đầy hy vọng, Natin để làm ít chúng tôi. Đột nhiên anh dừng lại, đầu nó quay tròn và nhọn như đầu chó. Anh giơ tay ra hiệu im lặng, chăm chú lắng nghe. Bon nín thở, xa xa, về phía đông, có tiếng máy bay không người lái yếu ớt. Quarrel nhảy dựng lên, nhanh lên, Capern, anh nói gấp gáp, Bi đang đến. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? IS. Đóng cảo. 10 phút sau vịnh trống rỗng và tinh khiết, những con sóng nhỏ uốn lượn uể oải trên mặt nước trong gương bên trong dạn san hô và kiệt sức nằm phịch xuống bãi cát sẫm màu, nơi những chiếc vỏ màu hoa cà lấp lánh như những chiếc móng chân bị rụng. Đống vỏ sò đã biến mất và không còn dấu vết của dấu chân. Quarrel đã cắt cành cây đước và đi giật lùi cẩn thận khi đi. Nơi anh ta quét qua, cát có kết cấu khác với phần còn lại của bãi biển, nhưng không quá khác biệt để có thể nhận thấy từ bên ngoài dạn san hô. Xuồng của cô gái đã được kéo sâu hơn giữa những tảng đá và phủ đầy rong biển và gỗ lũa. Quarrel đã quay trở lại mũi đất, Bon và cô gái nằm cách nhau vài bước chân dưới bụi nho biển nơi Bon đã ngủ, và lặng lẽ nhìn ra ngoài mặt nước đến góc của mũi đất mà con thuyền sẽ đến. Con thuyền có lẽ cách đó 1/4 dặm, từ nhịp đập chậm chạp của hai động cơ diesel, Bon đoán rằng mọi ngóc ngách của bờ biển đều đang được tìm kiếm để tìm dấu hiệu của chúng. Nó nghe có vẻ là một chiếc thuyền mạnh mẽ, một chiếc tàu tuần dương cabin lớn, có lẽ, nó sẽ có phi hành đoàn nào? Ai sẽ chỉ huy cuộc tìm kiếm? Bác sĩ không? Không chắc, anh ấy sẽ không gặp rắc rối với loại công việc cảnh sát này. Từ phía tây, một đàn chim cốc xuất hiện, bay thấp trên mặt biển bên kia dạn san hô. Bon quan sát họ, chúng là bằng chứng đầu tiên anh nhìn thấy về đàn Guanai ở đầu kia của hòn đảo. Những thứ này, theo mô tả của Clydell Smith, sẽ là những người do tham ánh sáng bạc của cá cơm gần bề mặt. Chắc chắn rồi, khi anh ấy quan sát, họ bắt đầu đạp ngược trong không trung và sau đó lặn xuống nông, đập vào mặt nước như những mảnh đạn. Gần như ngay lập tức, một hàng mới xuất hiện từ phía tây, rồi hàng khác và hàng khác hợp nhất thành một dòng dài rồi thành một dòng chim đen đặc. Trong vài phút, chúng làm tối bầu trời và sau đó chúng lao xuống mặt nước, bao phủ vài mẫu anh trên mặt nước, kêu gào, đánh nhau và chúi đầu xuống mặt nước, lao vào cánh đồng cá cơm dày đặc như cá piranha ăn thịt một con ngựa chết đuối. Bon cảm thấy một cái huýt nhẹ từ cô gái.
Cô ra hiệu bằng đầu. Những con gà mái của Chinaman đang lấy ngô. Bon xem xét khuôn mặt hạnh phúc, xinh đẹp. Cô ấy có vẻ khá không quan tâm đến sự xuất hiện của nhóm tìm kiếm. Đối với cô, đó chỉ là trò chơi trốn tìm mà cô đã chơi trước đây. Bon hy vọng cô ấy sẽ không bị sốc. Tiếng thình thịch của động cơ diesel ngày càng to hơn. Thuyền phải ở ngay sau mũi đất. Bon nhìn quanh vịnh yên bình lần cuối rồi dán mắt qua đám lá và cò vào điểm mũi đất bên trong dạn san hô. Con dao cung trắng xuất hiện. Tiếp theo là khoảng 10 thước bong tàu trống rỗng được đánh bóng, kính chắn gió, cabin thấp có còi báo động và cột radio cùn, bóng dáng một người đàn ông bên trong đang cầm lái, sau đó là giếng trời phẳng dài ở đuôi tàu và một cờ hiệu màu đỏ rủ xuống. Chuyển đổi MTB, chính phủ Anh thẳng dư. Mắt Bon hướng tới hai người đàn ông đang đứng ở đuôi tàu. Họ là những người da đen da nhợt nhạt, họ mặc áo sơ mi kaki và áo sơ mi con vịt gọn gàng, thắt lưng bản rộng và đội mũ lưỡi chai màu vàng rơm có kính che sâu. Họ đang đứng cạnh nhau, gồng mình chống lại cơn sóng chậm chạp. Một trong số họ đang cầm một chiếc loa phóng thanh dài màu đen có gắn một sợi dây. Người kia đang điều khiển một khẩu súng máy trên giá 3 chân. Nó trông giống như một chiếc Spandau đối với Bon. Người đàn ông với chiếc loa phóng thanh thả nó rơi xuống để nó đung đưa trên một sợi dây đeo quanh cổ anh ta. Anh nhặt một cặp ống nhòm và bắt đầu di chuyển chúng dọc theo bãi biển. Những lời nhận xét trầm thấp của anh ta vừa chạm đến Bon bên trên tiếng rung ù ù của động cơ diesel. Bon quan sát bằng ống nhòm bắt đầu bằng mũi đất rồi quét cát. Đôi mắt song sinh dừng lại giữa những tảng đá và tiếp tục di chuyển. Họ đã trở lại, tiếng xì xầm bình luận tăng lên thành tiếng huyên thuyên. Người đàn ông đưa chiếc kính cho xạ thủ máy, người này nhìn lướt qua chúng rồi trả lại. Máy quét hét lên điều gì đó với người lái. Chiếc tàu tuần dương cabin dừng lại và lùi lại. Bây giờ cô ấy nằm bên ngoài dạn san hô, đối diện hoàn toàn với Bon và cô gái. Máy quét lại hướng ống nhòm vào những tảng đá nơi chiếc xuồng của cô gái nằm khuất. Một lần nữa tiếng nói huyên thuyên phấn khích lại băng qua mặt nước. Một lần nữa chiếc kính được đưa cho xạ thủ máy liếc qua. Lần này anh gật đầu dứt khoát. Bon nghĩ, bây giờ chúng ta đã có nó. Những người đàn ông này biết công việc của họ. Bon quan sát người xạ thủ kéo chốt lại để nạp đạn. Tiếng nhấp đúp đến với anh qua tiếng sủi bọt của động cơ diesel. Máy quét nhấc loa phóng to của anh ấy lên và bật nó lên. Tiếng vọng leng keng của bộ khuếch đại rền rĩ và rít trên mặt nước. Người đàn ông đưa nó lên môi. Giọng hát vang khắp vịnh. Được rồi, mọi người. Đi ra ngoài và bạn sẽ không bị tổn thương. Đó là một giọng nói có học thức, có một dấu vết của giọng Mỹ. Giờ thì, các bạn, giọng nói như sấm, hãy nhanh lên. Chúng tôi đã thấy nơi bạn lên bờ. Chúng tôi đã phát hiện ra chiếc thuyền dưới lũa. Chúng tôi không ngu ngốc và chúng tôi không lừa dối. Hãy thư giãn đi, chỉ cần bước ra ngoài với đôi tay của bạn. Bạn sẽ ổn thôi. Im lặng rơi xuống, những con sóng vỗ nhẹ vào bãi biển. Bon có thể nghe thấy tiếng thở của cô gái. Tiếng kêu mỏng manh của những con chim cốc vọng đến họ đã tắt ngấm trên biển cả dặm. Các động cơ diesel sủi bọt không đều khi nước phồng lên bao phủ ống xả rồi lại mở ra. Bon nhẹ nhàng với tới cô gái và kéo tay áo cô. Hãy lại gần, anh thì thầm. Mục tiêu nhỏ hơn, anh cảm thấy hơi ấm của cô gần anh hơn. Má cô cọ vào cánh tay anh. Anh thì thầm, hãy vùi mình trong cát. Luồn lách, mỗi inch sẽ giúp ích. Anh bắt đầu cẩn thận đưa cơ thể mình sâu hơn vào chỗ lõm mà họ đã tự đào ra cho mình. Anh cảm thấy cô cũng vậy. Anh nhìn ra ngoài, bây giờ mắt anh chỉ còn ở phía trên đường chân trời của đỉnh bãi biển. Người đàn ông đang nâng chiếc loa phóng thanh của mình lên. Giọng nói gầm lên, được rồi, mọi người. Chỉ để bạn biết thứ này không phải để trưng bày. Anh nhấc ngón tay cái lên. Người xạ thủ tập súng vào ngọn nước sau bãi. Có tiếng gầm gừ nhanh chóng mà Bon đã nghe thấy lần cuối phát ra từ phòng tuyến của quân Đức ở Ardennes. Những viên đạn tạo ra âm thanh quen thuộc của tiếng chim bồ câu sợ hãi huýt sáo trên đầu. Sau đó là sự im lặng. Ở đằng xa, Bon nhìn đám mây đen gồm những con chim cốc bay lên không trung và bắt đầu lượn vòng. Mắt anh quay trở lại con thuyền. Người xạ thủ đang sờ vào nòng súng xem nó có nóng lên không. Hai người trao đổi vài câu. Máy quét chọn loa phóng to của anh ấy. Được rồi, các bạn, anh nói gay gắt. Mày đã được cảnh báo. Đây chính là nó. Bon quan sát mõm của Spandau lắc lư và hạ xuống. Người đàn ông sẽ bắt đầu với chiếc cano giữa những tảng đá. Bon thì thầm với cô gái, được rồi, em yêu. Dính nó, giữ ngay xuống, nó sẽ không tồn tại lâu đâu. Anh cảm thấy tay cô siết chặt cánh tay anh. Anh nghĩ, con khốn tội nghiệp,
cô ấy ở trong này là vì tôi. Anh nghiêng người sang bên phải để che đầu cô và ấn sâu mặt vào cát. Lần này sự sụp đổ của tiếng ồn là tuyệt vời. Đạn hú vào góc mũi đất, những mảnh đá vụn vo ve trên bãi biển như những con ong bắp cày. Ricochet kêu vo vo và bay vào nội địa. Đằng sau tất cả là tiếng búa khoan đường đều đặn của khẩu súng. Có một khoảng rừng, tạp chí mới, Bond nghĩ. Bây giờ là chúng tôi. Anh có thể cảm thấy cô gái đang ôm lấy anh. Người nàng run run dọc theo sườn tràng. Bond vươn một cánh tay và ấn cô vào anh. Tiếng súng lại bắt đầu. Những viên đạn bay dọc theo đường thủy triều về phía họ. Có một loạt các tiếng huỵch gần nhanh chóng. Bụi cây phía trên họ bị xé thành từng mảnh. Duýp, duýp, xóa, như thể một sợi roi thép đang cắt bụi cây thành từng mảnh. Những mảnh vỡ rải rác xung quanh họ, từ từ bao phủ họ. Bond có thể ngửi thấy không khí mát mẻ hơn, nghĩa là giờ họ đang nằm ngoài trời. Họ có bị che khuất bởi những chiếc lá và mảnh vụn không? Những viên đạn hành quân dọc theo bờ biển. Trong vòng chưa đầy 1 phút, vợt dừng lại. Im lặng hát, cô gái khẽ thút thít. Bond bảo cô im lặng và ôm cô chặt hơn. Chiếc loa phóng thanh bùng nổ. Được rồi, mọi người. Nếu bạn vẫn còn nghe được, chúng tôi sẽ sớm có mặt để thu thập thông tin. Và chúng tôi sẽ mang theo những con chó. Tạm biệt bây giờ. Tiếng xình xịch chậm chạp của động cơ diesel nhanh dần. Động cơ tăng tốc tạo nên tiếng gầm vội vã và qua những chiếc lá rụng. Bond quan sát đuôi con tàu chìm dần xuống nước khi nó lao về phía tây. Trong vòng vài phút nó đã ra khỏi tầm nghe. Bond thận trọng ngẩng đầu lên. Vịnh Thanh Bình, bãi biển không được đánh dấu. Tất cả vẫn như cũ ngoại trừ mùi hôi thối của chất nổ và mùi chua của đá nổ. Bond kéo cô gái đứng dậy. Có những vệt nước mắt lăn dài trên khuôn mặt cô. Cô kinh hoàng nhìn anh. Cô ấy nói một cách trang trọng, điều đó thật kinh khủng. Họ đã làm điều đó để làm gì? Chúng tôi có thể đã bị giết. Bond nghĩ, cô gái này luôn phải tự bảo vệ mình, nhưng chỉ chống lại tự nhiên. Cô ấy biết thế giới của động vật, côn trùng và cá và cô ấy hiểu rõ hơn về thế giới đó. Nhưng đó là một thế giới nhỏ bé, được giới hạn bởi mặt trời, mặt trăng và các mùa. Cô ấy không biết thế giới rộng lớn của căn phòng đầy khói thuốc, phòng khách của người môi giới vàng thỏi, hành lang và phòng chờ của các văn phòng chính phủ, của những cuộc họp cẩn thận trên ghế công viên. Cô ấy không biết về cuộc đấu tranh giành quyền lực lớn và tiền lớn của những người đàn ông lớn. Cô ấy không biết rằng cô ấy đã bị cuốn ra khỏi hồ đá của mình vào vùng nước bẩn. Anh ấy nói, không sao đâu, em yêu. Họ chỉ là rất nhiều người đàn ông xấu đang sợ hãi của chúng tôi. Chúng ta có thể quản lý chúng. Bond choàng tay qua vai cô, và em thật tuyệt vời. Dũng cảm như bất cứ điều gì. Nào, chúng ta sẽ tìm Poirot và lên kế hoạch. Dù sao thì cũng đến lúc chúng ta phải ăn gì đó rồi. Bạn ăn gì trong những chuyến thám hiểm này? Họ quay lại và đi dọc bãi biển đến mũi đất. Sau 1 phút, cô ấy nói bằng một giọng có kiểm soát. Ồ, có hàng đống thức ăn về. Chủ yếu là nhím biển, và có trôi dại và các thứ. Tôi ăn và ngủ 2 ngày trước khi ra đây. Tôi không cần bất cứ thứ gì. Bond ôm cô chặt hơn. Anh buông tay khi Poirot xuất hiện trên đường chân trời. Cãi nhau tranh giành xuống giữa những tảng đá. Anh dừng lại, nhìn xuống. Họ đã đến với anh ta. Xuồng của cô gái bị đạn xẻ gần nửa. Cô gái kêu lên một tiếng. Cô tuyệt vọng nhìn Bond, thuyền của tôi. Làm thế nào để tôi quay trở lại? Đừng lo lắng, tiểu thư. Poirot đánh giá cao việc mất một chiếc cano hơn Bond. Anh đoán đó có thể là phần lớn vốn liếng của cô gái. Captain fix you up with another. An, yo trở lại với chúng tôi. Chúng tôi có một chiếc thuyền tốt trong rừng ngập mặn. Hít không nhận được phá vỡ. Ta hát của thùng để xem anh ta. Poirot nhìn Bond, lúc này khuôn mặt anh đầy lo lắng. Nhưng Captain, bạn hiểu ý tôi muốn nói về dân tộc Dis. Đây những người đàn ông mạnh mẽ và cứng rắn, đây có nghĩa là kinh doanh. Dis chó đây nói về. Liều lượng được gọi là cảnh sát Hunpanser đây. Đồ khốn nạn, Mafren cho tôi biết là đơ là một gói 20 hoặc mô. Chúng ta nên lập kế hoạch nhanh chóng và tốt hơn. Được rồi, Poirot, nhưng trước tiên chúng ta phải có cái gì đó để ăn. Và tôi chết tiệt nếu tôi sợ hãi rời khỏi hòn đảo trước khi tôi có một cái nhìn tốt. Chúng tôi sẽ đưa Honey đi cùng. Anh quay sang cô gái. Em ổn chứ, em yêu. Bạn sẽ ổn với chúng tôi. Sau đó chúng ta sẽ cùng nhau đi thuyền về nhà. Cô gái nghi ngờ nhìn anh. Tôi đoán là không còn cách nào khác. Ý tôi là, tôi rất muốn đi với bạn nếu tôi không cản đường. Tôi thực sự không muốn ăn gì cả. Nhưng bạn sẽ đưa tôi về nhà ngay khi bạn có thể. Tôi không muốn thấy những người đó nữa. Bạn sẽ nhìn những con chim này trong bao lâu?
Bon nói lảng tránh, không lâu đâu. Tôi phải tìm ra chuyện gì đã xảy ra với họ và tại sao. Sau đó chúng ta sẽ đi. Anh nhìn đồng hồ của mình. Bây giờ là 12 giờ. Anh đợi ở đây, đi tắm hay gì đó. Đừng bước đi để lại dấu chân. Thôi nào, Poirot, chúng ta nên giấu con thuyền đó đi. Đó là 1 giờ trước khi họ đã sẵn sàng. Bon và Poirot chất đầy đá và cát vào xuồng cho đến khi nó chìm trong một vũng giữa rừng ngập mặn. Họ bôi nhỏ trên dấu chân của họ. Những viên đạn đã để lại rất nhiều rác sau bờ biển đến nỗi họ có thể đi bộ trên những chiếc lá và cành cây gãy. Họ ăn một ít khẩu phần của mình, cô gái miễn cưỡng nói một cách say sưa và trèo qua những tảng đá và xuống vùng nước nông ngoài khơi. Sau đó, họ lê bước dọc theo vùng nước nông về phía cửa sông cách đó 300 thước xuống bãi biển. Trời rất nóng, một cơn gió khắc nghiệt, nóng bỏng đã nổi lên từ phía đông bắc. Poirot nói gió này thổi hàng ngày quanh năm. Nó rất quan trọng đối với Guanera. Nó làm khô phân chim. Ánh sáng chói từ biển và từ những chiếc lá xanh óng ả của rừng ngập mặn thật chói mắt. Bon mừng là anh đã chịu khó rèn luyện làn da của mình dưới ánh nắng mặt trời. Có một cồn cát ở cửa sông và một vũng nước đọng dài và sâu. Họ có thể bị ướt hoặc bị lột da. Bon nói với cô gái, em yêu, chúng ta không thể ngại ngùng trong chuyến đi này. Chúng tôi sẽ giữ áo của chúng tôi trên vì mặt trời. Hãy mặc những gì hợp lý và đi sau chúng tôi. Không đợi cô trả lời, hai người đàn ông cởi quần ra. Poirot cuộn chúng lại và cho vào ba lô cùng với lương thực và khẩu súng của Bon. Họ lội xuống hồ bơi, Poirot ở phía trước, sau đó là Bon, sau đó là cô gái. Nước lên đến thắt lưng của Bon. Một con cá bạc lớn nhảy ra khỏi bể và rơi trở lại làm nước bắn tung tóe. Có những mũi tên trên bề mặt nơi những người khác chạy trốn khỏi đường của họ. Tapon, Poirot nhận xét. Cái hồ hội tụ thành một cái cổ hẹp mà rừng ngập mặn chạm vào. Họ lội qua một đường hầm mát mẻ một lúc, rồi dòng sông mở rộng thành một dòng kênh sâu uể oải uốn khúc, phía trước giữa những chân nhện khổng lồ của rừng đước. Đáy bùn lầy và mỗi bước chân họ lún sâu trong bùn. Những con cá, con tôm nhỏ luồn lách chạy trốn dưới chân, thỉnh thoảng phải cúi xuống gạt đỉa mới bám được. Nhưng nếu không thì đi lại dễ dàng, yên tĩnh và mát mẻ giữa những bụi cây và, ít nhất là với Bon, được tránh nắng là một điều may mắn. Chẳng mấy chốc, khi họ ra khỏi biển, nó bắt đầu bốc mùi khó chịu với mùi trứng thối, mùi hydro lưu huỳnh của khí đầm lầy. Những con muỗi và những con đom đóm bắt đầu tìm đến chúng. Họ thích cơ thể tươi trẻ của Bon, cãi nhau bảo anh nhúng mình xuống nước sông. Anh vui vẻ giải thích, gem như thịt đê rê rắc muối lên người vậy. Bon cởi áo và làm như được bảo. Sau đó thì đỡ hơn và sau một thời gian, lỗ mũi của Bon thậm chí còn quen với khí đầm lầy, ngoại trừ khi chân Poirot làm động vào một cái túi cũ kỹ nào đó trong bùn và một bong bóng cổ điển lung lay từ đáy và nổ tung dưới mũi anh ta. A&M ngày càng thưa thớt và dòng sông từ từ mở ra. Nước trở nên nông hơn và đáy cứng hơn. Chẳng mấy chốc, họ đi vòng qua một khúc cua và ra ngoài trời. Hani nói, tốt hơn hết hãy coi chừng. Chúng ta sẽ dễ nhìn hơn. Nó tiếp tục như vậy trong khoảng 1 dặm. Sau đó, dòng sông trở nên hẹp hơn cho đến hồ. Sau đó, có hố cát mà những người chim sống trên đó. Họ dừng lại dưới bóng đường hầm ngập mặn và nhìn ra ngoài. Dòng sông uể oải uốn khúc cách xa họ về phía trung tâm hòn đảo. Các bờ của nó, được bao quanh bởi tre thấp và nho biển, sẽ chỉ che chở được một nửa. Từ bờ phía tây của nó, mặt đất từ từ nhô lên rồi đột ngột lên tới ổ bánh mì đường cách đó khoảng 2 dặm, đó là Guanera. Xung quanh chân núi có rải rác những túp lều quân xét. Một con đường ngoằn ngoèo bằng bạc chạy xuống sườn đồi tới những túp lều Bon đoán là đường mòn đi Coville, để đưa phân chim từ các hố đào xuống máy nghiền và phân tách. Đỉnh của ổ bánh mì có màu trắng, như thể có tuyết. Từ trên đỉnh cao một lá cờ bụi phân chim bốc khói. Bon có thể nhìn thấy những chấm đen của chim cốc trên nền trắng. Họ hạ cánh và cất cánh như ong vỡ tổ. Bon đứng và nhìn chằm chằm vào ngọn núi phân chim lấp lánh phía xa. Vậy ra đây là vương quốc của Dr. No. Bon nghĩ rằng anh chưa bao giờ nhìn thấy một khung cảnh nào hoang tàn hơn thế trong đời. Ông kiểm tra mặt đất giữa sông và núi. Nó dường như là san hô chết màu xám thông thường bị phá vỡ, nơi có một túi đất, bờ cây bụi thấp và cây cỏ. Không còn nghi ngờ gì nữa, một con đường hoặc lối mòn dẫn xuống sườn núi đến hồ trung tâm và đầm lầy. Nó có vẻ là thứ tồi tệ để vượt qua trừ khi có. Bon nhận thấy rằng tất cả thảm thực vật đều bị uốn cong về phía tây. Anh tưởng tượng cuộc sống quanh năm với làn gió nóng liên tục thổi qua hòn đảo, mùi khí đầm lầy và phân chim.
Không thuộc địa hình sự nào có thể có một trang web tồi tệ hơn thế này. Bon nhìn về phía đông, ở đó rừng ngập mặn trong vùng đầm lầy dường như hiếu khách hơn. Họ bước đi trong một tấm thảm xanh đặc cho đến khi mất hút trong màn sương mù nóng bỏng đang nhảy múa phía chân trời. Bên trên chúng là một đàn chim tung tăng bay lượn rồi lại bay lượn. Tiếng hét đều đều của họ lan truyền trong cơn gió khắc nghiệt. Giọng Quaro cắt ngang dòng suy nghĩ của Bon. Đây đang đến đấy, đại ca. Bon nhìn theo mắt Quaro. Một chiếc xe tải lớn lao xuống từ những túp lều, bụi bay tứ tung từ bánh xe. Trái phiếu theo nó. Trong 10 phút cho đến khi nó biến mất giữa rừng ngập mặn ở đầu sông. Ông nghe, tiếng chó sủa vang lên trong gió. Quaro nói, đây sẽ đi xuống The Ripper, thuyền trưởng. Họ sẽ biết chúng ta không thể di chuyển theo hướng ngược lại, giả sử rằng chúng ta chưa chết. Họ chắc chắn sẽ đi xuống bãi biển và tìm kiếm các mảnh ghép. Sau đó, có khả năng chiếc thuyền đến với một chiếc xuồng 3 lá và đưa những người đàn ông và những con chó đi. Ít nhất, đó là những gì AH sẽ làm ở nơi đó. Hani nói, đó là những gì họ làm khi tìm kiếm tôi. Không sao đâu, bạn chặt một đoạn tre và khi chúng đến gần, bạn lặn xuống nước và thở qua ống tre cho đến khi chúng đi ngang qua. Bon mỉm cười với Quaro. Anh ấy nói, giả sử bạn lấy được cây tre trong khi tôi tìm được một khóm nước tốt. Quaro gật đầu ngờ vực, anh bắt đầu đi ngược dòng về phía những bụi tre. Bon quay trở lại đường hầm rừng ngập mặn. Bon đã tránh nhìn vào cô gái. Cô sốt ruột nói, anh không cần phải quá cẩn thận khi nhìn tôi. Thật không tốt chút nào khi bận tâm đến những thứ đó vào thời điểm như thế này. Bạn đã nói như vậy chính mình. Bon quay lại và nhìn cô. Chiếc áo tơi tả của cô xuống đến dòng nước. Có một cái nhìn thoáng qua của các chi run rẩy nhợt nhạt bên dưới. Khuôn mặt xinh đẹp mỉm cười với anh. Trong rừng ngập mặn, cái mũi gãy có vẻ phù hợp với tính thú vật của nó. Bon chậm rãi nhìn cô. Cô ấy đã hiểu. Anh quay lại và đi xuôi dòng và cô đi theo anh. Bon đã tìm thấy thứ mình muốn, một vết nứt trên bức tường rừng ngập mặn dường như còn sâu hơn. Anh ấy nói, đừng bẻ cành cây. Anh cúi đầu lội vào. Kênh đã đi trong 10 thước. Bùn dưới chân họ trở nên sâu hơn và mềm hơn. Sau đó, có một bức tường rễ cây vững chắc và họ không thể đi xa hơn. Dòng nước màu nâu chậm chậm chảy qua một cái hồ rộng, tĩnh lặng. Trái phiếu dừng lại, cô gái đến gần anh. Đây là trò trốn tìm thực sự, cô run run nói. Phải không, Bon đang nghĩ về khẩu súng của mình. Anh ta đang tự hỏi nó sẽ bắn tốt như thế nào sau khi tắm dưới sông, anh ta có thể bắt được bao nhiêu con chó và người nếu họ bị phát hiện. Anh cảm thấy một làn sóng bất an. Thật là một sự phá vỡ tồi tệ khi tình cờ gặp cô gái này. Trong chiến đấu, dù muốn hay không, một cô gái là trái tim phụ của bạn. Kẻ thù có 2 mục tiêu chống lại một của bạn. Bon nhớ lại cơn khát của mình. Anh múc một ít nước. Nó có vị lợ và có vị của đất. Tất cả đều đúng. Anh uống thêm chút nữa. Cô gái đưa tay ra và ngăn anh lại. Đừng uống nhiều quá. Xúc miệng và nhổ ra. Bạn có thể bị sốt. Bon lặng lẽ nhìn cô. Anh ấy đã làm như cô ấy nói với anh ấy. Cãi nhau huýt sáo từ đâu đó trong dòng chính. Bon trả lời và lội về phía anh ta. Họ đã trở lại dọc theo kênh. Tiếng cãi cọ làm nước bắn tung tóe vào rễ cây ngập mặn nơi mà cơ thể của chúng có thể đã cọ vào chúng. Giết chết mùi của chúng ta, anh giải thích ngắn gọn. Anh ta lấy ra một nắm tre dài và bắt đầu vót và cắt chúng. Bon nhìn khẩu súng của mình và đạn dự phòng. Họ đứng yên trong bể để không khuấy thêm bùn. Nắng len lỏi qua mái lá dày. Những con tôm gặm nhẹ nhẹ dưới chân. Sự căng thẳng tăng lên trong sự im lặng nóng bức, bao trùm. Gần như cảm thấy nhẹ nhõm khi nghe thấy tiếng chó sủa. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? X. Rồng Spur. Nhóm tìm kiếm đang tiến nhanh xuống sông. 2 người đàn ông mặc quần tắm và lội nước cao đang phải chạy để theo kịp đàn chó. Họ là những người da đen gốc hoa to lớn đeo bao súng ngang qua bộ ngực trần mướt mồ hôi. Thỉnh thoảng họ hét lên với nhau mà phần lớn là chửi thề. Phía trước họ là đàn Doberman Pinscher, lớn đang bơi và vùng vẫy trong nước, kêu lên phấn khích. Chúng có mùi thơm và chúng điên cuồng đòi hỏi, đôi tai hình kim cương dựng lên trên những cái đầu ngoằn ngoèo nhẵn nhụi. Có thể là một con cá sấu sắp chết, người đàn ông dẫn đầu hét lên qua sự huyên náo. Anh ta mang theo một cây roi ngắn mà thỉnh thoảng anh ta quất như roi quất trên cánh đồng săn bắn. Người đàn ông kia hội tụ về phía anh. Anh ấy hét lên một cách phấn khích, đối với tiền của tôi, đó là điều tuyệt vời. Cá là anh ta đang nằm trong rừng ngập mặn, hãy nhớ rằng anh ta không phục kích chúng ta đâu.
Người đàn ông rút khẩu súng ra khỏi bao, kẹp dưới nách và đặt tay lên báng súng. Họ đang đi ra khỏi dòng sông mở vào đường hầm rừng ngập mặn. Người đàn ông đầu tiên có một tiếng huýt sáo. Nó nhô ra khỏi khuôn mặt rộng của anh ta như một mẩu xì gà. Anh ta thổi một tiếng nổ chói tai. Khi những con chó tráo đổi, anh ta dùng roi quất vào người anh ta. Những con chó kiểm tra, thút thít khi dòng chảy chậm buộc chúng không tuân theo mệnh lệnh. Hai người đàn ông cầm súng và chậm rãi lội xuôi dòng qua những chân rừng nước chênh vênh. Người đàn ông dẫn đầu đã đến chỗ hẹp mà Bon đã tìm thấy. Anh ta nắm cổ một con chó và ném nó vào kênh. Con chó khịt mũi háo hức và trèo về phía trước. Người đàn ông nheo mắt nhìn đám rễ nước hai bên luồng xem có bị chảy xước gì không. Con chó và người đàn ông bước vào cái hồ bơi nhỏ khép kín ở cuối con kênh. Người đàn ông nhìn quanh một cách chán ghét. Anh ta túm lấy cổ con chó và kéo nó lại. Con chó miễn cưỡng rời khỏi nơi này. Người đàn ông quất roi xuống nước. Người đàn ông thứ hai đã đợi ở lối vào con kênh nhỏ. Người đàn ông đầu tiên bước ra. Anh lắc đầu và họ tiếp tục đi xuôi dòng. Lũ chó, giờ đã bớt phấn khích hơn, đi thẳng về phía trước. Dần dần tiếng ồn ào của cuộc đi săn nhỏ dần và biến mất. Trong 5 phút nữa không có gì di chuyển trong vũng nước. Sau đó, ở một góc giữa các rễ cây, một ống tre mỏng tiềm vọng từ từ nhô lên khỏi mặt nước. Khuôn mặt của Bon nổi lên, trán lấm tấm những sợi tóc ướt, giống như khuôn mặt của một xác chết nổi lên. Trong tay phải của mình dưới nước khẩu súng đã sẵn sàng. Anh chăm chú lắng nghe, có sự im lặng chết chóc, không một âm thanh. Hay đã ở đó, cái tiếng kêu mềm mại đó trong luồng chính là gì? Có ai đó đang lội rất lặng lẽ sau cuộc săn không? Bon đưa tay ra hai bên người anh ta và nhẹ nhàng chạm vào hai cơ thể còn lại nằm giữa đám rễ cây bên mép vực. Khi hai khuôn mặt nổi lên, anh đặt ngón tay lên môi. Nó đã quá muộn, cuộc cãi vã đã ho và khạc nhổ. Bon nhăn mặt và gật đầu khẩn trương về phía dòng chính. Tất cả họ đều lắng nghe, có sự im lặng chết chóc. Sau đó, tiếng vung vẩy mềm mại lại bắt đầu. Dù đó là ai đi vào kênh phụ, các ống tre quay trở lại ba miệng và các đầu mềm lại ngập trong nước. Ở dưới nước, Bon gục đầu xuống bùn, dùng tay trái bịt mũi và mím môi quanh ống. Anh biết hồ bơi đã được kiểm tra một lần rồi. Anh đã cảm thấy sự quấy rầy của con chó đang bơi. Lúc đó họ đã không được tìm thấy. Họ sẽ thoát khỏi nó một lần nữa. Lần này sẽ có ít cơ hội hơn để bùn khuấy chảy ra khỏi hồ bơi. Nếu người tìm kiếm này nhìn thấy vết màu nâu sẫm hơn, anh ta sẽ bắn vào nó hay đâm vào nó. Anh ta sẽ có vũ khí gì? Bon quyết định rằng anh ấy sẽ không mạo hiểm. Ở chuyển động đầu tiên trong nước gần anh ta sẽ đứng dậy và bắn và hy vọng điều tốt nhất. Bon nằm và tập trung mọi giác quan. Hơi thở có kiểm soát này là cái quái gì và tiếng nhai nhè nhẹ của những con tôm mới điên cuồng làm sao? Thật may mắn là không ai trong số họ có vết thương trên cơ thể, nếu không những thứ chết tiệt đó đã ăn mất rồi. Nhưng đó là một ý tưởng sáng suốt của cô gái. Nếu không có nó, những con chó sẽ đến bất cứ nơi nào họ trốn. Đột nhiên Bon co rúm người lại. Một chiếc ủng cao su đã dẫm lên ống chân của anh ấy và trượt ra. Người đàn ông có nghĩ đó là một nhánh không? Bon không thể mạo hiểm. Với một chuyển động đột ngột, anh ta ném mình lên trên, nhổ ra một đoạn tre dài. Bon nhanh chóng có ấn tượng về một thân hình to lớn gần như đè lên người anh và một báng súng xoay tròn. Anh nhấc cánh tay trái lên để bảo vệ đầu và cảm thấy cú đánh chói tai vào cánh tay. Cùng lúc đó, tay phải của anh ta lao về phía trước và khi họng súng chạm vào bộ ngực bên phải lấp lánh bên dưới lớp hào quang trụi lông, anh ta bóp cò. Cú đá của vụ nổ dồn vào cơ thể người đàn ông, gần như làm gãy cổ tay của Bon, nhưng người đàn ông đã ngã ngửa như một cái cây bị chặt xuống nước. Bon thoáng thấy một khoản tiền thuê khổng lồ ở bên cạnh khi anh ta đi xuống. Những chiếc cần gạt cao su đập mạnh một lần và một cái đầu của người da đen gốc hoa, trồi lên mặt nước, mắt nó trợn lên và nước ứa ra từ cái miệng đang kêu gào không thành tiếng của nó. Sau đó, cái đầu lại chìm xuống và không có gì ngoài bọt bùn và một vệt đỏ từ từ lan rộng bắt đầu thấm xuống hạ lưu. Bon lắc mình, anh quay lại, cãi nhau và cô gái đang đứng phía sau anh ta, nước chảy ra từ cơ thể họ. Poirot đang cười tâu tuét đến tận mang tai, nhưng các khớp ngón tay của cô gái đang ở trên miệng và đôi mắt của cô ấy đang nhìn chằm chằm vào làn nước đỏ ngầu một cách kinh hoàng. Bon nói cộc lốc, anh xin lỗi, em yêu. Nó phải được thực hiện. Anh ấy ở ngay trên đầu chúng tôi. Nào, chúng ta đi thôi. Anh ta thô bạo nắm lấy cánh tay cô và đẩy cô ra khỏi chỗ đó và ra dòng chính, chỉ dừng lại khi họ đã đến con sông mở ở đầu đường hầm rừng ngập mặn. Khung cảnh lại trống trải.
Bon liếc nhìn đồng hồ đeo tay. Nó đã dừng lại lúc 3 giờ. Anh nhìn mặt trời đằng Tây. Bây giờ có thể là 4 giờ. Họ phải đi bao xa nữa? Bon đột nhiên cảm thấy mệt mỏi. Bây giờ anh đã xé nát nó. Ngay cả khi tiếng súng không được nghe thấy và nó sẽ bị bóp nghẹt bởi cơ thể của người đàn ông và bởi rừng ngập mặn thì người đàn ông sẽ bị bỏ lỡ khi những người khác gặp nhau. Nếu Poirot đoán đúng, ở cửa sông để bị bắt ra mắt. Liệu họ có quay ngược dòng sông để tìm kiếm người đàn ông mất tích? Chắc là không, trời sẽ tối dần trước khi họ biết chắc chắn rằng anh ấy đã mất tích. Họ sẽ gửi một nhóm tìm kiếm vào buổi sáng. Những con chó sẽ sớm nhận được cơ thể. Rồi sao? Cô gái kéo tay áo anh. Cô ấy nói một cách giận dữ, đã đến lúc anh nói cho tôi biết tất cả những chuyện này là sao. Tại sao mọi người lại cố giết lẫn nhau? Còn bạn là ai? Tôi không tin tất cả những câu chuyện này về các loài chim. Bạn không dùng súng lục đuổi theo lũ chim. Bon nhìn xuống đôi mắt mở to giận dữ. Anh xin lỗi em yêu. Tôi e rằng tôi đã khiến bạn rơi vào một mớ hỗn độn. Tôi sẽ kể cho bạn tất cả về nó vào tối nay khi chúng ta đến trại. Thật xui xẻo khi bạn bị lẫn với tôi như thế này. Tôi có chút mâu thuẫn với những người này. Họ dường như muốn giết tôi. Bây giờ tôi chỉ quan tâm đến việc đưa tất cả chúng ta ra khỏi đảo mà không có ai khác bị thương. Bây giờ tôi đã có đủ để tiếp tục để lần sau tôi có thể quay lại bằng cửa trước. Ý anh là gì? Bạn có phải là một loại cảnh sát? Bạn đang cố gắng đưa người đàn ông Trung Quốc này vào tù phải không? Đó là về nó, Bon mỉm cười với cô. Ít nhất thì cậu cũng đứng về phía các thiên thần. Và bây giờ bạn nói với tôi một cái gì đó. Còn bao xa nữa đến trại? Ồ, khoảng 1 giờ. Đó có phải là một nơi tốt để trốn? Họ có thể tìm thấy chúng tôi ở đó dễ dàng không? Họ phải băng qua hồ hoặc ngược dòng sông. Sẽ ổn thôi miễn là họ không gửi con rồng của họ đuổi theo chúng ta. Anh ta có thể đi xuyên qua nước. Tôi đã thấy anh ấy làm điều đó. Ồ tốt, Bon nói một cách ngoại giao, hãy hy vọng rằng anh ấy bị đau đuôi hay gì đó. Cô gái khịt mũi, được rồi, ngài biết tuốt, cô giận dữ nói. Chỉ cần bạn chờ đợi. Cãi nhau văng ra khỏi rừng ngập mặn, anh ta mang theo một khẩu súng trường. Anh nói xin lỗi, không có hại gì khi có một khẩu súng lục, đội trưởng. Có vẻ như chúng ta có thể cần phải đánh. Bon đã lấy nó, đó là một khẩu Remington Carbine của quân đội Hoa Kỳ, 300. Những người này chắc chắn đã có thiết bị phù hợp, anh đưa lại. Cãi nhau lặp lại suy nghĩ của mình. Dis là những người danh mãnh, đại ca. Người đàn ông đó chắc hẳn đã lẻn xuống một cách nhẹ nhàng sau bầu vú để bắt chúng tôi ra ngoài sau khi những ngày qua đi. Anh ta là một con cầy mang gắt quỷ quyệt, thưa bác sĩ. Bon trầm ngâm nói, anh ta hẳn là một người đàn ông. Anh rũ bỏ những suy nghĩ của mình. Giờ chúng ta bắt đầu thôi. Hani nói còn 1 tiếng nữa mới đến trại. Tốt hơn nên đi sang bờ trái để lấy những gì chúng ta có thể che từ ngọn đồi. Đối với tất cả những gì chúng tôi biết, họ đã đào tạo kính trên sông. Bon đưa khẩu súng của mình cho Poirot, người đã cất nó vào chiếc ba lô ướt sũng. Họ lại tiếp tục với Poirot dẫn đầu, Bon và cô gái đi dạo cùng nhau. Họ tìm được bóng mát từ bụi tre và bụi rậm dọc theo bờ sông phía tây, nhưng giờ đây họ phải đối mặt với toàn bộ sức gió như thiêu như đốt. Họ té nước lên tay và mặt để làm mát vết bỏng. Mắt Bon đỏ ngầu vì choi và cánh tay anh đau nhức không thể chịu nổi nơi báng súng đâm vào. Và anh ấy không mong đợi bữa tối của mình với bánh mì ngâm pho mát và thịt lợn muối. Họ có thể ngủ được bao lâu? Anh ấy đã không có nhiều đêm qua. Nó trông giống như cùng một khẩu phần một lần nữa. Còn cô gái thì sao? Cô đã không có. Anh và Poirot sẽ phải canh chừng và theo dõi. Và rồi ngày mai, đi vào rừng ngập mặn một lần nữa và từ từ quay trở lại cano băng qua đầu phía đông của hòn đảo. Nó trông như thế, và ra khơi vào đêm hôm sau. Bon nghĩ đến việc đào một con đường dài 5 dặm xuyên qua rừng ngập mặn rắn chắc. Thật là một triển vọng. Bon lê bước, nghĩ về kỳ nghỉ dưới ánh nắng của M. Anh ấy chắc chắn sẽ đưa thứ gì đó cho M để chia sẻ nó với anh ấy bây giờ. Dòng sông ngày càng hẹp lại cho đến khi nó chỉ còn là một dòng suối giữa những khóm tre. Sau đó, nó mở rộng ra một cửa sông đầm lầy bằng phẳng, bên ngoài đó là 5 dặm vuông hồ nước cạn chảy sang phía bên kia của hòn đảo trong một tấm gương xám xanh gợn sóng. Ngoài kia, có ánh sáng lung linh của đường băng và ánh nắng lấp lánh trên một nhà chứa máy bay duy nhất. Cô gái bảo họ đi về phía đông và họ đi chậm chậm dọc theo rìa bụi cây. Đột nhiên Poirot dừng lại, khuôn mặt của anh ta chỉ như một con chó săn vào vùng đất đầm lầy trước mặt anh ta. 2 rãnh sâu song song được cắt vào bùn,
với một rãnh mờ hơn ở trung tâm. Chúng là dấu vết của thứ gì đó đã đi xuống từ ngọn đồi và băng qua đầm lầy về phía hồ. Cô gái thờ ơ nói, đó là nơi con rồng đã ở. Poirot đảo tròng trắng mắt về phía cô. Bond đi chậm chậm dọc theo đường ray. Những cái bên ngoài khá trơn tru với một đường cong thụt vào. Chúng có thể được tạo ra bằng bánh xe, nhưng chúng rộng lớn ít nhất có chiều ngang 2 feet. Đường giữa có hình dạng tương tự nhưng chỉ rộng 3 inch, bằng chiều rộng của một chiếc lốp xe máy. Các đường ray không có dấu vết của rãnh và chúng còn khá mới. Họ hành quân theo một đường thẳng cụt và những bụi cây mà họ băng qua bị đè bẹp như thể một chiếc xe tăng đã cán qua họ. Bond không thể tưởng tượng được loại phương tiện nào, nếu là phương tiện, đã tạo ra chúng. Khi cô gái huých anh và thì thầm dữ dội, em đã bảo rồi mà, anh chỉ biết trầm ngâm nói, chà, em yêu, nếu đó không phải là một con rồng, thì đó là một thứ khác mà anh chưa từng thấy trước đây. Xa hơn nữa, cô khẩn trương kéo tay áo anh. Nhìn này, cô thì thầm. Cô ấy chỉ về phía một bụi cây lớn bên cạnh có đường ray chạy qua. Chúng trụi lá và đen lại. Ở trung tâm trưng bày những tàn tích cháy thành than của tổ chim. Anh ấy thổi hơi vào chúng, cô hào hứng nói. Bond bước tới những bụi cây và xem xét chúng. Anh ấy chắc chắn đã làm, anh ấy thừa nhận. Tại sao cụm đặc biệt này đã bị đốt cháy? Tất cả đều rất kỳ quặc. Các dấu vết chuyển hướng ra hồ và biến mất trong nước. Bond muốn đi theo họ nhưng không có chuyện bỏ trốn. Họ lê bước, quấn lấy nhau trong những suy nghĩ khác nhau. Ngày dần tàn sau ổ bánh mì đường, và cuối cùng cô gái chỉ về phía trước qua những bụi cây và Bond có thể nhìn thấy một bãi cát dài chạy ra hồ. Có những bụi nho biển dày đặc dọc theo sống lưng của nó và, ở giữa đường, có lẽ cách bờ hàng trăm thước, là phần còn lại của một túp lều tranh. Nó có vẻ là một nơi khá hấp dẫn để nghỉ qua đêm và nó được bảo vệ tốt bởi nước ở cả hai bên. Gió đã tắt và nước mềm mại mời gọi. Thật tuyệt vời biết bao khi được cởi bỏ những chiếc áo bẩn thỉu của họ và tắm rửa trong hồ, và sau hàng giờ vật lộn với bùn và mùi hôi thối của dòng sông và đầm lầy, được nằm dài trên cát khô cứng. Mặt trời rực vàng và chìm sau núi. Ngày vẫn còn sống ở mũi phía đông của hòn đảo, nhưng bóng đen của ổ bánh mì đường đang từ từ diễu hành qua hồ và sẽ sớm tiếp cận và giết chết cả nó. Những con ếch bắt đầu nổi lên, ồn ào hơn ở Jamaica, cho đến khi hoàng hôn dày đặc chói tai với chúng. Bên kia hồ, một con ếch đực khổng lồ bắt đầu đánh trống. Âm thanh kỳ lạ là thứ gì đó giữa tiếng tôm tom và tiếng vượn. Nó gửi đi những tin nhắn ngắn đột ngột bị chặn lại. Chẳng mấy chốc nó im bặt, nó đã tìm thấy những gì nó đã gửi cho. Họ đến cổ hố cát và đi dọc theo một con đường hẹp. Họ đến bãi đất trống với những tàn tích đổ nát của túp lều tranh. Những dấu vết lớn bí ẩn dẫn lên khỏi mặt nước ở cả hai bên và xuyên qua khoảng đất trống và qua những bụi cây gần đó như thể thứ gì đó, bất kể nó là gì, đã dẫm đạp lên nơi này. Nhiều bụi cây đã bị đốt cháy hoặc cháy thành than. Có những tàn tích của một lò sưởi làm bằng những cục san hô và một vài nồi nấu rải rác và hộp thiếc rỗng. Họ tìm kiếm trong đống đổ nát và Poirot khai quật được một vài hộp đậu và thịt lợn hai chưa mở. Cô gái tìm thấy một chiếc túi ngủ nhàu nát. Bond tìm thấy một chiếc ví da nhỏ chứa 5 tờ $1, 3 bảng Jamaica và một ít bạc. Hai người đàn ông chắc chắn đã rời đi vội vàng. Họ rời khỏi nơi này và di chuyển xa hơn dọc theo một bãi đất trống nhỏ đầy cát. Qua bụi cây, họ có thể nhìn thấy ánh sáng nhấp nháy trên mặt nước từ ngọn núi, có lẽ cách đó 2 dặm. Về phía đông không có gì ngoài làn nước đen óng ánh mềm mại dưới bầu trời tối dần. Bond nói, miễn là chúng ta không để lộ ánh sáng, chúng ta sẽ ổn ở đây. Điều đầu tiên là phải tắm rửa sạch sẽ. Em yêu, em lấy phần còn lại của bãi cát và chúng ta sẽ có phần cuối của đất liền. Hẹn gặp lại vào bữa tối sau khoảng nửa giờ nữa. Cô gái cười, bạn sẽ mặc quần áo chứ? Chắc chắn rồi, Bond nói. Quần dài. Poirot nói, đại úy, khi còn đủ ánh sáng, tôi sẽ mở những chiếc hộp thiếc này và sửa những thứ đó trong đêm. Anh lục lọi trong ba lô. Đây là quần nhô và súng nhô. Bánh mì không cảm thấy ngon lắm mà đánh chỉ thấy ướt. Hít ít ok ăn, mép hít khô cá hồi vào buổi sáng. Đoán là tối nay chúng ta nên ăn đồ hộp và giữ phô mai và thịt lợn. Các hộp thuốc rất nặng và ngày mai chúng ta có nhiều hàng. Bond nói, được rồi, Poirot, tôi sẽ để lại thực đơn cho bạn. Anh cầm khẩu súng và chiếc quần ẩm rồi bước xuống vùng nước nông và quay trở lại con đường họ đã đến. Anh ta tìm thấy một dải cát khô cứng và cởi áo ra, bước trở lại mặt nước và nằm xuống. Nước mềm nhưng ấm kinh khủng. Anh ta bốc một nắm cát và dùng nó để cọ rửa người, dùng nó như xà phòng.
Sau đó, anh nằm và đắm chìm trong sự im lặng và cô đơn. Những vì sao bắt đầu tỏa sáng nhợt nhạt, những vì sao đã đưa họ đến hòn đảo đêm qua, 1 năm trước, những vì sao sẽ lại đưa họ đi vào đêm mai, 1 năm nữa. Thật là một chuyến đi, nhưng ít nhất nó đã được đền đáp. Bây giờ anh ta đã có đủ bằng chứng và nhân chứng để quay lại gặp thống đốc và nhận được một cuộc điều tra toàn diện về các hoạt động của bác sĩ số. Người ta không sử dụng súng máy vào người, kể cả với những kẻ xâm phạm. Và, tương tự như vậy, cái thứ mà bác sĩ No đã xâm phạm quyền thuê của Hiệp hội Audubon là gì? Cái thứ đã đập phá tài sản của họ và có thể đã giết chết một trong những quản giáo của họ. Điều đó cũng sẽ phải được điều tra. Và anh ta sẽ tìm thấy gì khi trở lại hòn đảo qua cửa trước, có lẽ trên một chiếc tàu khu trục, và cùng với một đội lính thủy đánh bộ. Đâu sẽ là câu trả lời cho câu đố của Dr. No? Anh ấy đang che giấu điều gì? Anh ấy sợ điều gì? Tại sao sự riêng tư lại quan trọng với anh ta đến mức anh ta giết người hết lần này đến lần khác vì nó? Bác sĩ không là ai? Bon nghe thấy tiếng nước bắn tung tóe bên phải mình. Anh nghĩ đến cô gái. Và ai là Honekai Rider? Điều đó, anh ấy quyết định, khi leo lên vùng đất khô ráo, ít nhất là điều gì đó mà anh ấy phải có thể tìm ra trước khi màn đêm kết thúc. Bon mặc chiếc quần ướt đẫm, ngồi xuống cắt và tháo khẩu súng. Anh ấy đã làm điều đó bằng cách chạm vào, sử dụng áo sơ mi của mình để làm khô từng bộ phận và từng hộp mực. Sau đó anh ta lắp lại khẩu súng và bấm cò quanh ống trụ rỗng. Âm thanh khỏe mạnh, nó sẽ là ngày trước khi nó rỉ sét. Anh nạp tiền và nhét nó vào bao da bên trong cặp quần rồi đứng dậy và đi trở lại bãi đất trống. Cái bóng của Hani với lên và kéo anh xuống bên cạnh cô. Nào, cô ấy nói, chúng ta đang chết đói. Tôi lấy một trong những cái nồi, rửa sạch nó và chúng tôi đổ đậu vào đó. Có khoảng 2 nắm đầy mỗi cái và một ổ bánh mì dế. Và tôi không cảm thấy tội lỗi khi ăn thức ăn của bạn vì bạn đã bắt tôi làm việc chăm chỉ hơn nhiều so với khi tôi ở một mình. Đây, đưa tay ra. Bon mỉm cười trước uy quyền trong giọng nói của cô. Anh chỉ có thể nhận ra hình bóng của cô trong bóng tối. Đầu cô trông bóng bẩy hơn. Anh tự hỏi tóc cô trông như thế nào khi được trải và sấy khô. Nàng sẽ như thế nào khi khoác trên mình bộ quần áo tinh tươm trên thân thể vàng óng xinh đẹp đó. Anh có thể thấy cô đi vào một căn phòng hoặc băng qua bãi cỏ ở Bow Desert. Cô ấy sẽ là một vịt con xấu xí xinh đẹp, mê hồn. Tại sao cô ấy chưa bao giờ được sửa chiếc mũi bị gãy? Đó là một hoạt động dễ dàng. Sau đó, cô ấy sẽ là cô gái xinh đẹp nhất ở Jamaica. Vai cô cọ vào người anh. Bon vươn tay đặt xuống lòng cô, mở ra. Cô cầm tay anh lên và Bon cảm thấy một đống đậu lạnh ngắt được đổ vào đó. Đột nhiên anh ngửi thấy mùi động vật ấm áp của cô. Nó kích thích đến mức cơ thể anh lắc lư dựa vào cô và trong giây lát mắt anh nhắm lại. Cô ấy cười một tiếng ngắn trong đó có sự ngượng ngùng, hài lòng và dịu dàng. Cô ấy nói, ở đó, một cách đầy tình mẫu tử, và nhấc bàn tay nặng trĩu của anh ấy ra khỏi cô ấy và quay lại với anh ấy. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? Si. Giữa người ngoài hành tinh cây. Chắc là khoảng 8 giờ, Bon nghĩ. Ngoài tiếng kêu len keng của những con ếch, nó rất yên tĩnh. Ở góc xa của khoảng đất trống, anh có thể nhìn thấy bóng tối của Poirot. Có tiếng kim loại lanh canh khi anh tháo và lau khô chiếc Remington. Xuyên qua những bụi cây, những ngọn đèn vàng xa xa từ đàn Guanera tạo nên những con đường lễ hội trên mặt hồ tối đen. Cơn gió xấu đã biến mất và khung cảnh ghê tởm chìm trong bóng tối. No đã rất tuyệt, quần áo của Bon đã khô trên người anh ta. 3 nắm thức ăn lớn đã làm ấm bụng anh. Anh cảm thấy thoải mái, buồn ngủ và bình yên. Ngày mai còn rất xa và không có vấn đề gì ngoại trừ rất nhiều bài tập thể dục. Cuộc sống đột nhiên cảm thấy dễ dàng và tốt. Cô gái nằm cạnh anh trong chiếc túi ngủ. Cô ấy đang nằm ngửa, hai tay ôm đầu, nhìn lên mái nhà đầy sao. Anh chỉ có thể nhận ra vẻ nhợt nhạt trên gương mặt cô. Cô ấy nói, James, bạn đã hứa sẽ cho tôi biết tất cả chuyện này là gì. Cố lên, anh sẽ không đi ngủ cho đến khi em ngủ được. Bon cười, tôi sẽ nói nếu bạn nói. Tôi muốn biết tất cả những gì về bạn. Tôi không phiền đâu, tôi không có bí mật nào. Nhưng bạn trước tiên. Được rồi, Bon co đầu gối lên tận cằm và vòng tay ôm lấy chúng. Chuyện là thế này, tôi là một loại cảnh sát. Họ cử tôi đi khỏi London khi có điều gì đó kỳ lạ đang diễn ra ở đâu đó trên thế giới mà không phải việc của bất kỳ ai khác. Chà, cách đây không lâu, một trong những nhân viên của thống đốc ở Kingston, một người đàn ông tên là Strangway, bạn của tôi, đã biến mất.
Thư ký của anh ấy, một cô gái xinh đẹp, cũng vậy. Hầu hết mọi người nghĩ rằng họ sẽ bỏ trốn cùng nhau. Tôi đã không, Bon kể câu chuyện một cách đơn giản, có người tốt và kẻ xấu, giống như một câu chuyện phiêu lưu trong sách. Anh ấy kết thúc, vì vậy, em thấy đấy, em yêu, vấn đề chỉ là quay trở lại Jamaica vào tối mai, cả ba chúng ta trên cano, và sau đó thống đốc sẽ lắng nghe chúng ta và cử rất nhiều binh lính đến bắt người Trung Quốc này. Sở hữu lên, tôi cho rằng điều đó có nghĩa là anh ta sẽ vào tù. Anh ấy cũng sẽ biết điều đó và đó là lý do tại sao anh ấy đang cố ngăn cản chúng ta. Đó là tất cả, bây giờ đến lượt bạn. Cô gái nói, có vẻ như bạn đang sống một cuộc sống rất thú vị. Vợ của bạn không thể thích bạn đi xa như vậy. Cô ấy không lo lắng về việc bạn bị tổn thương sao? Tôi chưa kết hôn, những người duy nhất lo lắng về việc tôi bị thương là công ty bảo hiểm của tôi. Cô ấy thăm dò, nhưng tôi cho rằng bạn có con gái. Không phải là vĩnh viễn. Ồ, có một khoảng dừng, cuộc cãi vã đến với họ. Capern, AH sẽ canh gác đầu tiên nếu điều đó phù hợp. Hãy ra khỏi điểm của Sandspeed, AH sẽ gọi cho bạn vào khoảng nửa đêm. Dan Matthew tiếp tục đến 5 giờ và sau đó tất cả chúng ta sẽ bắt đầu. Cần phải rời khỏi chỗ này trước khi trời sáng. Hợp với tôi, Bon nói. Đánh thức tôi nếu bạn nhìn thấy bất cứ điều gì. Súng ổn chứ? Anh ấy vẫn ổn, Quarrel vui vẻ nói. Anh ấy nói, ngủ ngon, cô gái, với một chút ý nghĩa, và lặng lẽ tan biến vào bóng tối. Tôi thích Quarrel, cô gái nói. Cô dừng lại, sau đó, anh có thực sự muốn biết về em không? Nó không thú vị bằng câu chuyện của bạn. Tất nhiên tôi làm, và đừng bỏ sót bất cứ thứ gì. Không có gì để bỏ đi. Bạn có thể ghi cả cuộc đời tôi vào mặt sau của một tấm bưu thiếp. Để bắt đầu, tôi chưa bao giờ ra khỏi Jamaica. Tôi đã sống cả đời ở một nơi gọi là sa mạc Bow trên bờ biển phía bắc gần cảng Morgan. Bon cười, thật kỳ quặc, tôi cũng vậy, ít nhất là trong lúc này. Tôi đã không nhận thấy bạn về. Bạn có sống trên cây không? Ồ, tôi cho rằng bạn đã lấy ngôi nhà bên bờ biển. Tôi không bao giờ đến gần nơi này. Tôi sống trong ngôi nhà lớn. Nhưng chẳng còn gì của nó cả. Đó là, một đống đổ nát ở giữa cánh đồng mía. Tôi sống trong hầm, tôi đã sống ở đó từ khi lên năm. Khi đó nó đã bị thiêu rụi và bố mẹ tôi đã bị giết. Tôi không thể nhớ bất cứ điều gì về họ vì vậy bạn không cần phải nói rằng bạn xin lỗi. Lúc đầu, tôi sống ở đó với người bảo mẫu da đen của mình. Bà mất khi tôi 15 tuổi. Trong 5 năm qua tôi đã sống ở đó một mình. Trời đất lành, Bon kinh hoàng, nhưng không có ai khác chăm sóc anh sao? Bố mẹ bạn không để lại tiền sao? Không một xu, không có chút cay đắng nào trong giọng nói của cô gái nếu có bất cứ điều gì đáng tự hào. Bạn thấy các Ryder là một trong những gia đình người Jamaica lâu đời. Người đầu tiên đã được Cromwell trao cho vùng đất sa mạc Bow vì là một trong những người đã ký lệnh tử hình của vua Charles. Anh ấy đã xây dựng ngôi nhà lớn và gia đình tôi sống trong đó kể từ đó. Nhưng sau đó Sugar sụp đổ và tôi cho rằng nơi này hoạt động rất tồi tệ, và vào thời điểm cha tôi được thừa kế thì chẳng có gì ngoài các khoản nợ thế chấp và những thứ tương tự. Vì vậy, khi cha và mẹ tôi qua đời, tài sản đã được bán hết. Tôi không bận tâm, tôi còn quá trẻ, bảo mẫu hẳn là tuyệt vời. Họ muốn mọi người nhận nuôi tôi, giáo sĩ và những người hợp pháp đã làm, nhưng Nanny đã thu thập những thanh đồ đạc chưa bị đốt cháy và chúng tôi định cư trong đống đổ nát và sau một thời gian không ai đến can thiệp vào chúng tôi. Cô ấy làm một chút công việc may vá và giặt giũ trong làng và trồng một vài cây chuối và các thứ và có một cây sake lớn đối diện với ngôi nhà cũ. Chúng tôi đã ăn những gì người Jamaica ăn, và có cả cây mía xung quanh chúng tôi và cô ấy làm một cái lò cá mà chúng tôi thường đi và lấy hàng ngày. Tất cả đều đúng, chúng tôi đã có đủ để ăn. Bằng cách nào đó cô ấy đã dạy tôi đọc và viết. Có một đống sách cũ còn sót lại sau vụ cháy. Có một cuốn bách khoa toàn thư. Tôi bắt đầu với A khi tôi khoảng 8 tuổi. Tôi đã đi xa đến giữa T. Cô nói phòng thủ, tôi cá là tôi biết nhiều hơn anh về rất nhiều thứ. Tôi đặt cược bạn làm. Bon bị lạc trong hình ảnh cô bé tóc vàng hoe đang thơ thẩn quanh đống đổ nát với bà già da đen bướng bỉnh trông chừng cô và gọi cô vào học những bài học mà chắc hẳn cũng giống như một câu đố đối với bà già. Người bảo mẫu của bạn hẳn là một người tuyệt vời. Cô ấy là một người yêu. Đó là một tuyên bố thẳng thừng. Tôi đã nghĩ mình sẽ chết khi cô ấy làm thế. Sau đó thì không còn vui nữa. Trước đây, tôi sống cuộc đời của một đứa trẻ. Sau đó tôi đột nhiên phải lớn lên và làm mọi thứ cho chính mình.
Và những người đàn ông đã cố bắt tôi và làm tổn thương tôi. Họ nói rằng họ muốn làm tình với tôi. Cô dừng lại, khi đó tôi đã từng rất xinh đẹp. Bon nói một cách nghiêm túc, em là một trong những cô gái xinh đẹp nhất anh từng thấy. Với cái mũi này, đừng ngớ ngẩn. Anh không hiểu, Bon cố gắng tìm những từ mà cô ấy sẽ tin. Tất nhiên ai cũng có thể thấy mũi của bạn bị gãy. Nhưng kể từ sáng nay tôi hầu như không nhận thấy nó. Khi bạn nhìn vào một người, bạn nhìn vào mắt hoặc miệng của họ. Đó là nơi có các biểu thức. Một cái mũi gãy không đáng kể hơn một cái tai vểnh. Mũi và tai là những phần của đồ nội thất trên khuôn mặt. Một số đẹp hơn những cái khác, nhưng chúng gần như không quan trọng bằng những cái còn lại. Chúng là một phần của nền của khuôn mặt. Nếu bạn có một chiếc mũi đẹp cũng như phần còn lại của bạn, bạn sẽ là cô gái xinh đẹp nhất ở Jamaica. Ý anh là thê à? Giọng cô gấp gáp, bạn có nghĩ rằng tôi có thể xinh đẹp? Tôi biết một số người trong tôi không sao, nhưng khi nhìn vào kính tôi hầu như không thấy gì ngoài chiếc mũi gãy của mình. Tôi chắc rằng nó giống như vậy với những người khác, những người cũng dị dạng. Bon sốt ruột nói, anh không dị dạng. Đừng nói vớ vẩn như vậy. Và dù sao đi nữa, bạn có thể đặt nó ngay bằng một thao tác đơn giản. Bạn chỉ phải đến Mỹ và nó sẽ được thực hiện trong một tuần. Cô ấy nói một cách giận dữ, làm thế nào bạn mong đợi tôi làm điều đó? Tôi có khoảng 15 pound dưới đá trong hầm rượu của mình. Tôi có 3 chiếc váy, 3 chiếc áo sơ mi, một con dao và một cái lọ đựng cá. Tôi biết tất cả về các hoạt động này. Bác sĩ ở Port Maria đã tìm ra cho tôi. Anh ấy là một người đàn ông tốt. Anh ấy đã viết thư cho Mỹ. Anh có biết không, để hoàn thành nó đàng hoàng, tôi sẽ tốn khoảng 500 bảng Anh, còn tiền vé đến New York, bệnh viện và mọi thứ nữa. Giọng cô trở nên tuyệt vọng. Làm thế nào để bạn mong đợi tôi tìm thấy số tiền đó? Bon đã quyết định sẽ phải làm gì với điều đó. Bây giờ anh ấy chỉ nói một cách dịu dàng, chà, tôi nghĩ là có nhiều cách. Nhưng dù sao đi nữa, tiếp tục với câu chuyện của bạn. Nó rất thú vị hơn nhiều so với của tôi. Bạn sẽ đến nơi nanny của bạn đã chết. Chuyện gì đã xảy ra sau đó? Cô gái bắt đầu lại một cách miễn cưỡng. Chà, đó là lỗi của bạn vì đã làm gián đoạn. Và bạn không được nói về những điều bạn không hiểu. Tôi cho rằng mọi người nói với bạn rằng bạn đẹp trai. Tôi hy vọng bạn có được tất cả các cô gái bạn muốn. Chà, bạn sẽ không như vậy nếu bạn bị lác mắt hoặc môi thỏ hay gì đó. Thực tế là, anh có thể nghe thấy nụ cười trong giọng nói của cô ấy. Tôi nghĩ tôi sẽ đến gặp Obiaman khi chúng ta quay lại và nhờ ông ta bỏ bùa mê bạn và đưa cho bạn thứ gì đó tương tự. Cô ấy nói thêm một cách khập khiễng, vậy thì chúng ta nên giống nhau hơn. Bon đưa tay ra, tay anh lướt qua người cô. Tôi có những kế hoạch khác, anh nói. Nhưng thôi nào, tôi muốn nghe phần còn lại của câu chuyện. Ồ tốt, cô gái thở dài, tôi phải quay lại một chút. Bạn thấy tất cả tài sản đều bằng mía và ngôi nhà cũ sừng sững giữa đó. Chà, khoảng 2 lần một năm họ chặt mía và gửi đến nhà máy. Và khi họ làm điều đó, tất cả các loài động vật và côn trùng, v.v. sống trong các cánh đồng mía đều trở nên hoảng loạn và hầu hết chúng đều bị phá hủy nhà cửa và bị giết. Vào lúc cắt, một số người trong số họ đã đến đống đổ nát của ngôi nhà và ẩn náu. Bảo mẫu của tôi ban đầu đã rất sợ chúng, cầy mang gắt, rắn và bọ cạp, v.v. Nhưng tôi đã biến một vài căn phòng dưới hầm thành nhà ở cho chúng. Tôi không sợ chúng và chúng không bao giờ làm hại tôi. Họ dường như hiểu rằng tôi đang chăm sóc họ. Hẳn là họ đã nói với bạn bè hay gì đó vì sau một lúc, việc tất cả kéo vào phòng của họ và định cư ở đó cho đến khi cây mía non bắt đầu mọc trở lại là điều hoàn toàn tự nhiên. Sau đó, tất cả họ nộp đơn và trở lại sống trên cánh đồng. Tôi đã cho chúng những thức ăn mà chúng tôi có thể dành dụm được khi chúng ở với chúng tôi và chúng cư xử rất tốt ngoại trừ việc hơi có mùi và đôi khi đánh nhau. Nhưng tất cả họ đều khá thuần phục tôi, và con cái của họ cũng vậy, và tôi có thể làm bất cứ điều gì với họ. Tất nhiên những người đốn mía biết được điều này và thấy tôi đi lại với những con rắn quấn quanh cổ, v.v. và họ sợ tôi và nghĩ rằng tôi đã vâng lời. Vì vậy, họ để chúng tôi hoàn toàn yên. Cô dừng lại, đó là nơi tôi tìm hiểu rất nhiều về động vật và côn trùng. Tôi cũng đã từng dành rất nhiều thời gian trên biển để tìm hiểu về những người đó. Điều đó cũng tương tự với các loài chim. Nếu bạn biết tất cả những người này thích ăn gì và họ sợ gì, và nếu bạn dành toàn bộ thời gian cho họ, bạn có thể kết bạn. Cô ngước lên nhìn anh. Bạn bỏ lỡ rất nhiều điều khi không biết về những điều này. Tôi là có, Bon nói thật.
Tôi cho rằng chúng đẹp hơn và thú vị hơn nhiều so với con người. Tôi không biết về điều đó, cô gái trầm ngâm nói. Tôi không biết nhiều người. Hầu hết những người tôi đã gặp đều đáng ghét, nhưng tôi cho rằng chúng cũng có thể thú vị. Cô dừng lại, tôi chưa từng thực sự nghĩ đến việc thích chúng như tôi thích động vật. Tất nhiên là ngoại trừ Nanny. Cho đến khi, cô ấy ngừng lại với một tiếng cười ngại ngùng. Chà, dù sao thì tất cả chúng tôi đều sống hạnh phúc bên nhau cho đến khi tôi 15 tuổi và Nanny qua đời và sau đó mọi thứ trở nên khó khăn. Có một người tên là Mander, một người đàn ông khủng khiếp. Anh ta là người giám sát da trắng cho những người sở hữu tài sản. Anh ấy cứ đến gặp tôi. Anh ấy muốn tôi chuyển đến ngôi nhà của anh ấy gần Port Maria. Tôi ghét anh ta và tôi đã từng trốn khi nghe thấy tiếng ngựa của anh ta xuyên qua đám mây. Một đêm nọ, anh ấy đi bộ và tôi không nghe thấy anh ấy. Anh ấy đã say, anh ta xuống hầm và đánh nhau với tôi vì tôi không làm những gì anh ta muốn tôi làm. Bạn biết đấy, những điều mà những người đang yêu làm. Vâng, tôi biết. Tôi đã cố giết anh ta bằng con dao của mình, nhưng anh ta rất khỏe và anh ta đã đánh tôi rất mạnh vào mặt và làm tôi gãy mũi. Anh ta đánh tôi bất tỉnh và sau đó tôi nghĩ anh ta đã làm mọi thứ với tôi. Ý tôi là tôi biết anh ấy đã làm. Ngày hôm sau, tôi muốn tự tử khi nhìn thấy khuôn mặt của mình và khi tôi tìm thấy những gì anh ta đã làm. Tôi đã nghĩ mình sẽ có con. Tôi chắc chắn sẽ tự sát nếu tôi có con với người đàn ông đó. Dù sao, tôi đã không, vì vậy đó là điều đó. Tôi đã đến gặp bác sĩ và ông ấy đã làm những gì có thể cho chiếc mũi của tôi và không lấy bất kỳ khoản phí nào. Tôi đã không nói với anh ấy về phần còn lại. Tôi đã quá xấu hổ. Người đàn ông đã không trở lại. Tôi đợi và không làm gì cho đến lần chặt mía tiếp theo. Tôi đã có kế hoạch của mình. Tôi đang đợi những con nhện góa phụ đen đến trú ẩn. Một hôm họ đến, tôi bắt con lớn nhất trong số những con cái và nhốt nó vào một cái hộp không có gì để ăn. Họ là những người xấu, những người phụ nữ. Rồi tôi đợi một đêm tối không trăng. Tôi lấy cái hộp có con nhện trong đó và đi đi lại cho đến khi đến nhà người đàn ông. Trời rất tối và tôi sợ những tên lừa đảo mà tôi có thể gặp trên đường nhưng tôi không thấy bất kỳ con nào. Tôi đợi trong vườn của anh ấy trong bụi rậm và nhìn anh ấy đi ngủ. Sau đó, tôi trèo lên một cái cây và trèo lên ban công của anh ấy. Tôi đợi ở đó cho đến khi nghe thấy tiếng ngáy của anh ta rồi tôi rón rén chui qua cửa sổ. Anh ta đang nằm trần truồng trên giường dưới màn chống muỗi. Tôi nâng mép hộp, mở hộp và ném con nhện vào bụng anh ta. Sau đó tôi đi và trở về nhà. Chúa toàn năng, Bon cung kính nói, chuyện gì đã xảy ra với anh ấy? Cô ấy vui vẻ nói, anh ấy mất 1 tuần để chết. Nó chắc hẳn đã bị tổn thương, khủng khiếp. Họ làm, bạn biết đấy. Các Erbiaman nói rằng không có gì giống như vậy. Cô dừng lại, khi Bon không bình luận gì, cô ấy lo lắng nói, anh không nghĩ là em đã làm sai chứ? Đó không phải là một thứ để tạo thành thói quen, Bon nhẹ nhàng nói. Nhưng tôi không thể nói rằng tôi đổ lỗi cho bạn như mọi chuyện đã xảy ra. Vậy chuyện gì đã xảy ra sau đó? Vậy thì tôi vừa mới ổn định trở lại, giọng cô ấy thực tế. Tôi phải tập trung vào việc kiếm đủ thức ăn, và tất nhiên, tất cả những gì tôi muốn làm là tiết kiệm tiền để làm lại mũi. Bạn có nghĩ rằng các bác sĩ có thể đưa nó trở lại như cũ không? Họ có thể biến nó thành bất kỳ hình dạng nào bạn thích, Bon nói dứt khoát. Bạn đã kiếm tiền từ việc gì? Đó là bách khoa toàn thư. Nó nói với tôi rằng mọi người thu thập vỏ sò. Cái đó có thể bán những cái hiếm. Tôi đã nói chuyện với hiệu trưởng trường học địa phương, tất nhiên là không nói cho ông ấy biết bí mật của tôi, và ông ấy phát hiện ra rằng có một tạp chí Mỹ tên là Nautilus dành cho những người sưu tập vỏ sò. Tôi chỉ có đủ tiền để đăng ký và tôi bắt đầu tìm kiếm những chiếc vỏ mà mọi người nói rằng họ muốn trong quảng cáo. Tôi đã viết thư cho một đại lý ở Miami và anh ta bắt đầu mua hàng của tôi. Thật ly kỳ, tất nhiên tôi đã mắc một số sai lầm khủng khiếp ngay từ đầu. Tôi nghĩ mọi người sẽ thích những chiếc vỏ đẹp nhất, nhưng họ không thích. Họ thường muốn cái xấu xí nhất, và sau đó, khi tôi tìm thấy những thứ hiếm, tôi đã làm sạch chúng và đánh bóng chúng để chúng trông đẹp hơn. Điều đó cũng sai, họ muốn vỏ sò ngay khi vừa ra khỏi biển, cùng với con vật bên trong và tất cả. Vì vậy, tôi đã lấy một ít formalin từ bác sĩ và cho vào vỏ sò sống để chúng không có mùi và gửi chúng cho một người đàn ông ở Miami. Tôi mới làm đúng cách đây khoảng 1 năm và tôi đã kiếm được 15 bảng Anh. Tôi đã tính ra rằng bây giờ tôi đã biết họ muốn chúng như thế nào, và nếu may mắn, tôi phải kiếm được ít nhất 50 bảng 1 năm. Rồi 10 năm nữa tôi có thể sang Mỹ và phẫu thuật. Và sau đó,
Cô cười khúc khích thích thú, tôi đã có một sự may mắn tuyệt vời. Tôi đã đi đến Krebsky, tôi đã từng đến đó trước đây, nhưng lần này là ngay trước lễ Giáng sinh, và tôi đã tìm thấy những vỏ sò màu tím này. Trông chúng không hấp dẫn lắm, nhưng tôi đã gửi một hoặc hai chiếc đến Miami và người đàn ông này đã viết lại ngay lập tức và nói rằng anh ta có thể lấy bao nhiêu tùy ý tôi với giá $5 mỗi chiếc cho cả bộ. Anh ấy nói rằng tôi phải giữ bí mật về nơi họ sống, nếu không chúng tôi sẽ bị cái mà anh ấy gọi là làm hỏng thị trường, và giá sẽ rẻ hơn. Nó giống như có mỏ vàng riêng của một người. Bây giờ tôi có thể tiết kiệm được số tiền trong 5 năm. Đó là lý do tại sao tôi rất nghi ngờ bạn khi tôi tìm thấy bạn trên bãi biển của tôi. Tôi nghĩ bạn sẽ đến để ăn cắp vỏ của tôi. Bạn đã cho tôi một chút sốc. Tôi nghĩ bạn phải là bạn gái của bác sĩ không? Cảm ơn rất nhiều. Nhưng khi bạn đã phẫu thuật, bạn sẽ làm gì sau đó? Anh không thể sống một mình trong hầm cả đời được. Tôi đã nghĩ mình sẽ là gái gọi. Cô ấy nói như thể cô ấy đã nói, y tá, hoặc thư ký. Ồ, anh nói vậy là có ý gì? Có lẽ cô ấy đã chọn cách diễn đạt mà không hiểu nó. Một trong những cô gái có căn hộ đẹp và quần áo đáng yêu. Anh biết ý tôi mà, cô sốt ruột nói. Người ta gọi điện cho họ, đến làm tình với họ và trả tiền cho họ. Họ nhận được $100 cho mỗi lần ở New York. Đó là nơi tôi nghĩ mình sẽ bắt đầu. Tất nhiên, cô ấy thừa nhận, tôi có thể phải làm điều đó để bắt đầu với ít tiền hơn. Cho đến khi tôi học cách làm điều đó thực sự tốt. Bạn trả bao nhiêu cho những người chưa qua đào tạo? Bon cười, tôi thực sự không nhớ nổi. Đã khá lâu kể từ khi tôi có một cái. Cô ấy thở dài, vâng, tôi cho rằng anh có thể có bao nhiêu phụ nữ tùy ý mà không cần làm gì. Tôi cho rằng chỉ có những người đàn ông xấu xí phải trả tiền. Nhưng điều đó không thể tránh được. Bất kỳ loại công việc nào trong các thị trấn lớn đều phải khủng khiếp. Ít nhất bạn có thể kiếm được nhiều tiền hơn khi làm gái gọi. Sau đó tôi có thể quay lại Jamaica và mua bầu desert. Tôi sẽ đổ dầu để tìm được một người chồng tử tế và có vài đứa con. Bây giờ tôi đã tìm thấy những vỏ sò Venus này, tôi đã tính toán rằng tôi có thể quay lại Jamaica khi tôi 30 tuổi. Điều đó không đáng yêu sao? Tôi thích phần cuối cùng của kế hoạch, nhưng tôi không chắc lắm về điều đầu tiên. Dù sao đi nữa, bạn đã tìm ra những cô gái gọi này ở đâu? Họ có thuộc G trong bách khoa toàn thư không? Dĩ nhiên là không, đừng ngớ ngẩn, có một vụ án lớn về họ ở New York khoảng 2 năm trước. Có một tay chơi giàu có tên là Jenke, anh ta có cả một chuỗi các cô gái. Có rất nhiều điều về trường hợp trong Glinner. Họ đã đưa ra tất cả giá cả và mọi thứ. Và dù sao đi nữa, có hàng ngàn cô gái như vậy ở Kingston, tất nhiên là không phải những cô gái tốt như vậy. Họ chỉ nhận được khoảng 5 shilling và họ không có nơi nào để đi và làm điều đó ngoại trừ bụi rậm. Nanny của tôi nói với tôi về họ. Mẹ nói tôi không được lớn lên như họ nếu không tôi sẽ rất bất hạnh. Tôi có thể thấy điều đó chỉ với 5 shilling, nhưng với $100. Bon nói, bạn sẽ không thể giữ tất cả những thứ đó. Bạn sẽ phải có một loại người quản lý để có được những người đàn ông, và sau đó bạn phải hối lộ cảnh sát để bạn được yên. Và bạn có thể dễ dàng đi tù nếu có gì đó không ổn. Tôi thực sự không nghĩ bạn thích công việc này. Tôi sẽ cho bạn biết điều này, với tất cả những gì bạn biết về động vật và côn trùng, bạn có thể kiếm được một công việc tuyệt vời là chăm sóc chúng tại một trong những sở thú của Mỹ. Hay còn viện Jamaica thì sao? Tôi chắc rằng bạn muốn điều đó tốt hơn. Bạn sẽ có khả năng gặp được một người chồng tốt, dù sao bạn không được nghĩ đến việc trở thành một cô gái gọi nữa. Bạn đã có một cơ thể đẹp, bạn phải giữ nó cho những người đàn ông bạn yêu. Đó là những gì người ta nói trong sách, cô nói một cách nghi ngờ. Vấn đề là không có bất kỳ người đàn ông nào để yêu ở sa mạc Bâu. Cô bẽn lẽn nói, anh là người anh đầu tiên mà em nói chuyện. Tôi thích bạn ngay từ đầu. Tôi không ngại nói với bạn những điều này chút nào. Tôi cho rằng có rất nhiều người khác mà tôi nên thích nếu tôi có thể trốn thoát. Tất nhiên là có, hàng trăm, và bạn là một cô gái tuyệt vời. Tôi nghĩ rất trực tiếp tôi đã nhìn thấy bạn. Nhìn thấy phía sau của tôi, bạn có nghĩa là, giọng nói ngày càng buồn ngủ, nhưng nó tràn đầy niềm vui sao. Bon cười, chà, đó là một phía sau tuyệt vời. Và phía bên kia cũng rất tuyệt. Cơ thể Bon bắt đầu cựa quậy với ký ức về việc cô đã từng như thế nào. Anh nói cộc cằn, nào, em yêu, đã đến giờ đi ngủ. Sẽ có nhiều thời gian để nói chuyện khi chúng ta quay lại Jamaica. Sẽ có, cô ngái ngủ nói, hứa. Anh nghe tiếng cô cựa quậy trong túi ngủ.
Anh nhìn xuống, anh chỉ có thể nhận ra khuôn mặt nhợt nhạt quay về phía anh. Cô thở dài thườn thượt của một đứa trẻ trước khi chìm vào giấc ngủ. Có sự im lặng trong khoảng đất trống. Trời trở lạnh, Bon gục đầu xuống hai đầu gối còng. Anh biết cố ngủ cũng chẳng ích gì. Tâm trí anh tràn ngập ngày hôm nay và về cô gái phi thường tác răng đã bước vào cuộc đời anh. Cứ như thể một con vật xinh đẹp nào đó đã gắn bó với anh ta. Sẽ không có việc thả dây xích cho đến khi anh ấy giải quyết được vấn đề của cô ấy cho cô ấy. Anh ấy biết điều đó. Tất nhiên sẽ không có khó khăn gì về hầu hết chúng. Anh ấy có thể giải quyết được ca phẫu thuật, thậm chí, với sự giúp đỡ của bạn bè, anh ấy có thể tìm được một công việc thích hợp và một ngôi nhà cho cô ấy. Anh ta có tiền, anh ấy sẽ mua váy cho cô ấy, làm tóc cho cô ấy, giúp cô ấy bắt đầu bước vào thế giới rộng lớn. Nó sẽ rất vui, nhưng còn phía bên kia thì sao? Còn ham muốn thể xác mà anh cảm thấy đối với cô thì sao? Người ta không thể làm tình với một đứa trẻ. Nhưng cô ấy có phải là một đứa trẻ không? Không có gì trẻ con về cơ thể hay tính cách của cô ấy. Cô ấy đã trưởng thành hoàn toàn và rất thông minh theo phong cách thời trang của mình, và có khả năng tự chăm sóc bản thân tốt hơn nhiều so với bất kỳ cô gái 20 tuổi nào mà Bon từng gặp. Suy nghĩ của Bon bị gián đoạn bởi một cú giật mạnh ở tay áo anh. Giọng nói nhỏ nhẹ nói, sao anh không đi ngủ? Bạn có lạnh không? Không, tôi ổn. Thật tuyệt và ấm áp khi ở trong túi ngủ. Bạn có muốn vào trong không? Có rất nhiều phòng. Không, cảm ơn cưng. Tôi sẽ ổn thôi. Có một khoảng dừng, sau đó, gần như thì thầm, nếu bạn đang nghĩ. Ý tôi là bạn không cần phải làm tình với tôi. Chúng ta có thể ngủ ngửa ra trước, bạn biết đấy, giống như những chiếc thìa. Anh yêu, anh đi ngủ đi. Sẽ thật tuyệt nếu được như thế, nhưng không phải tối nay. Dù sao thì tôi cũng sẽ phải tiếp quản Quarrel sớm thôi. Có, tôi thấy, giọng nói đầy miễn cưỡng. Có lẽ khi chúng ta quay lại Jamaica. Có lẽ. Hứa, anh sẽ không đi ngủ cho đến khi em hứa. Bon tuyệt vọng nói, tất nhiên tôi hứa. Bây giờ đi ngủ đi Honikai. Giọng nói đắc thắng thì thầm, bây giờ bạn nợ tôi thời gian làm nô lệ. Bạn đã hứa, chúc ngủ ngon, James yêu dấu. Chúc ngủ ngon, em yêu. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? 12. Điều. Cái nắm tay trên vai Bon khẩn trương. Anh ấy ngay lập tức đứng vững trên đôi chân của mình. Quarrel thì thầm dữ dội, Somep Comin, qua mặt nước, thuyền trưởng. Nó đờ rồng cho xô. Cô gái tỉnh dậy, cô ấy lo lắng nói, chuyện gì đã xảy ra vậy? Bon nói, ở lại đây, em yêu. Đừng di chuyển, tôi sẽ trở lại. Anh ta xuyên qua bụi cây ở phía xa ngọn núi và chạy dọc theo bãi cát với Quarrel ở khuỷu tay. Họ đến đầu mỏm cát, cách bãi đất trống 20 thước. Họ dừng lại dưới sự che chở của những bụi cây cuối cùng. Bon tách chúng ra và nhìn qua. Nó là cái gì vậy? Cách đó nửa dặm, băng qua hồ, là một vật không có hình dạng với hai con mắt màu cam sáng rực với con ngươi màu đen. Từ giữa những thứ này, nơi có thể là miệng, bùng lên một thước lửa xanh. Sự phát quang màu xám của các ngôi sao cho thấy một số loại đầu hình vòm bên trên hai đôi cánh ngắn giống cánh rơi. Từ đó đang phát ra một tiếng gầm nhỏ rên rỉ lấn át một tiếng động khác, một tiếng uịch sâu có nhịp điệu. Nó đang tiến về phía họ với tốc độ khoảng 10 dặm một giờ, tạo ra một vệt sáng như kem. Quarrel thì thầm, trời ạ, đại ca, tinh đáng sợ là gì vậy? Bon đứng dậy, anh nói ngắn gọn, không biết chính xác, một số loại máy kéo ăn mặc để sợ hãi. Nó đang chạy trên một động cơ diesel, vì vậy bạn có thể quên đi những con rồng. Bây giờ hãy nhìn, Bon nửa nói với chính mình, không có gì tốt khi chạy trốn. Thứ đó quá nhanh đối với chúng tôi và chúng tôi biết nó có thể vượt qua rừng ngập mặn và đầm lầy. Phải chiến đấu với nó ở đây. Điểm yếu của nó sẽ là gì? Các trình điều khiển, tất nhiên họ sẽ có sự bảo vệ. Chúng tôi không biết bao nhiêu. Cãi nhau, bạn bắt đầu bắn vào mái vòm trên đỉnh đó khi nó đi được 200 thước. Nhắm cẩn thận và tiếp tục bắn. Tôi sẽ đi tìm đèn pha của nó khi nó đi được 50 thước. Nó không chạy trên đường ray. Chắc phải có loại lốp khổng lồ nào đó, chắc là lốp máy bay. Tôi cũng sẽ đi tìm chúng. Ở đây, tôi sẽ đi 10 mét dọc theo. Họ có thể bắt đầu bắn trả và chúng ta phải tránh xa cô gái. Được rồi, Bon vươn tay bóp lấy bờ vai to lớn. Và đừng quá lo lắng. Hãy quên những con rồng đi. Nó chỉ là một số tiện ích của Dr. No. Chúng ta sẽ giết những người lái xe và tóm lấy cái thứ chết tiệt đó và cưỡi nó xuống bờ biển. Tiết kiệm cho chúng tôi giày đa. Phải.
Poirot cười ngắn, được rồi, đội trưởng, kể từ khi bạn nói như vậy, nhưng Ahaso hy vọng Chúa Toàn Năng biết rằng anh ấy cũng không phải là rồng. Bond chạy xuống bãi cát, anh ta xuyên qua bụi rậm cho đến khi có một bãi lửa rõ ràng. Anh khẽ gọi, em yêu. Vâng, James, có sự nhẹ nhõm trong giọng nói gần đó. Tạo một lỗ trên cát như chúng ta đã làm trên bãi biển. Đằng sau những rễ dày nhất, vào trong đó và nằm xuống. Có thể có một số vụ nổ súng. Đừng lo lắng về những con rồng. Đây chỉ là một chiếc ô tô được sơn sửa với vài người của Dr. No trong đó. Đừng sợ hãi, tôi ở khá gần. Được rồi, James, hãy cẩn thận, giọng nói cao lên vì sợ hãi. Bond quỳ một gối trên đám lá và cát và nhìn ra ngoài. Bây giờ vật đó chỉ còn cách khoảng 300 mét và những ánh đèn pha màu vàng của nó đang chiếu sáng bãi cát. Ngọn lửa xanh vẫn bập bùng từ miệng. Chúng đến từ một cái mõm dài được mô phỏng với hàm há hốc và sơn vàng trông giống như miệng rồng. Máy phun lửa, điều đó sẽ giải thích những bụi cây bị đốt cháy và câu chuyện của người cai ngục. Ngọn lửa màu xanh sẽ phát ra từ một loại lò đốt sau nào đó. Bộ máy bây giờ ở trạng thái trung lập, phạm vi của nó sẽ là bao nhiêu khi quá trình nén được giải phóng. Bond phải thừa nhận rằng thứ đó là một cảnh tượng tuyệt vời khi nó rền rĩ tiến về phía trước qua cái hồ cạn. Nó rõ ràng được thiết kế để gây kinh hoàng. Nó sẽ làm anh ta sợ hãi nếu không có tiếng huỵch nặng nề của động cơ diesel. Chống lại những kẻ xâm nhập bản địa nó sẽ là tàn phá. Nhưng nó sẽ dễ bị tổn thương như thế nào đối với những người có súng mà không hoảng sợ. Ông đã được trả lời ngay lập tức, có tiếng nổ của Poirot Remington. Một tia lửa bắn ra từ cabin mái vòm và có một tiếng leng keng buồn tẻ. Poirot bắn thêm một phát nữa rồi nổ. Những viên đạn đập vào cabin một cách vô ích, thậm chí không có kiểm tra tốc độ. Thứ đó lăn đi, hơi đổi hướng để tìm nguồn phát ra tiếng súng. Bond đỡ khẩu Smith và Wesson trên cẳng tay và nhắm cẩn thận. Tiếng súng trầm đục của anh ta vang lên át cả tiếng lạch cạch của khẩu Remington. Một trong những đèn pha bị vỡ và tắt. Anh ta bắn 4 phát vào người kia và trúng đích ở phát thứ 5 và cũng là phát cuối cùng trong hình trụ. Điều đó không quan tâm. Nó lăn thẳng về phía chỗ Poirot ẩn nấp. Bond nạp đạn và bắt đầu bắn vào phần lốp xe phình to dưới đôi cánh đen và vàng giả. Quãng đường bây giờ chỉ còn 30 thước và anh có thể thề rằng anh đã tông đi va vào bánh xe gần nhất hết lần này đến lần khác. Không có tác dụng, cao su đặc, hơi thở sợ hãi đầu tiên làm Bond nổi da gà. Anh ấy đã tải lại. Có phải thứ chết tiệt dễ bị tấn công từ phía sau? Anh ta có nên lao ra hồ và thử lên đó không? Anh bước một bước về phía trước qua những bụi cây. Sau đó, anh bị đóng băng, không thể di chuyển. Đột nhiên, từ cái mõm chảy nước, một tia lửa xanh có đầu màu vàng hú về phía chỗ Poirot ẩn nấp. Có một ngọn lửa màu cam và đỏ duy nhất phát ra từ bụi cây bên phải Bond và một tiếng hét kinh hoàng, ngay lập tức bị bóp nghẹt. Hài lòng, chiếc lưỡi lửa liếm ngược vào mõm. Vật đó quay trục của nó và chết đứng. Bây giờ cái lỗ màu xanh trên miệng nó nhắm thẳng vào Bond. Bond đứng đó và chờ đợi cái kết không thể nói nên lời của mình. Anh nhìn vào cái hàm màu xanh của tử thần và thấy dây đốt lửa đỏ rực nằm sâu bên trong cái ống lớn. Anh nghĩ về cơ thể của Poirot, không có thời gian để nghĩ về Poirot và tưởng tượng ra hình dáng đen thui, bốc khói nằm trên cát tan chảy. Chẳng mấy chốc, anh cũng sẽ bùng cháy như một ngọn đuốc. Một tiếng hét duy nhất sẽ bị bóp nghẹt khỏi anh ta và tứ chi của anh ta sẽ co giật trong tư thế nhảy múa của những cơ thể bị đốt cháy. Rồi sẽ đến lượt Hani. Chúa ơi, anh ấy đã dẫn họ vào cái gì vậy? Tại sao anh ta lại điên rồ đến mức đối đầu với người đàn ông này với kho vũ khí hủy diệt của mình? Tại sao anh ta không được cảnh báo bởi ngón tay dài đã chỉ vào anh ta ở Jamaica? Bond nghiến răng, nhanh lên, lũ khốn, vượt qua nó. Có tiếng kêu chói tai. Một giọng nói rít lên như kim loại, ra ngoài đi, Lamy. Và con búp bê, nhanh lên, nếu không bạn sẽ chết trong địa ngục giống như bạn của bạn. Để thực hiện mệnh lệnh, tia lửa phun nhanh về phía anh ta. Bond lùi lại trước sức nóng thiêu đốt, anh cảm thấy cơ thể của cô gái áp vào lưng mình. Cô ấy nói một cách cuồng loạn, tôi phải đến, tôi phải đến. Bond nói, không sao đâu, em yêu, giữ phía sau tôi. Anh ấy đã quyết định, không có sự thay thế. Ngay cả khi cái chết đến sau đó, nó cũng không thể tồi tệ hơn cái chết như thế này. Bond nắm lấy tay cô gái và kéo cô theo anh ra bãi cát. Giọng hú lên, dừng tại đó, chàng trai tốt, và thả người bắn hạt đậu. Không mánh khóe nào nếu không lũ cua sẽ được ăn bữa sáng nấu sẵn. Bond đánh rơi súng, quá nhiều cho Smith và Wesson.
Beretta sẽ rất tốt để chống lại thứ này. Cô gái thút thít, Bon siết chặt tay cô. Dính vào đi, em yêu, anh nói. Chúng ta sẽ thoát khỏi chuyện này bằng cách nào đó. Bon chế nhạo bản thân vì đã nói dối. Có tiếng cạch cạch của một cánh cửa sắt được mở ra. Từ phía sau mái vòm, một người đàn ông nhảy xuống nước và đi về phía họ. Có một khẩu súng trong tay anh ta. Anh ta đứng ngoài tầm bắn của súng phun lửa. Ngọn lửa xanh phấp phới thắp sáng khuôn mặt đẫm mồ hôi của anh. Anh ta là một người da đen gốc Hoa, một người đàn ông to lớn, chỉ mặc mỗi chiếc quần dài. Một thứ gì đó lủng lẳng từ tay trái của anh ta. Khi đến gần hơn, Bon thấy đó là còng tay. Người đàn ông dừng lại cách đó vài mét. Anh ấy nói, hãy đưa tay ra. Cổ tay với nhau, rồi bước về phía tôi. Bạn đầu tiên, Lamy. Từ từ hoặc bạn sẽ có thêm một cái rốn. Bon đã làm như anh ta được bảo. Khi đã ngửi thấy mùi mồ hôi của người đàn ông đút khẩu súng vào giữa hai hàm răng và đưa tay ra bẻ còng tay của Bon. Bon nhìn vào khuôn mặt có màu kim loại súng từ ngọn lửa xanh. Đó là một khuôn mặt tàn bạo, nheo mắt, nó nhếch mép nhìn anh. Đồ khốn, người đàn ông nói. Bon quay lưng lại với người đàn ông và bắt đầu bỏ đi. Anh ấy sẽ nhìn thấy cơ thể của Poirot. Anh phải nói lời tạm biệt với nó. Có tiếng súng nổ, một viên đạn làm tung cát sát chân anh. Bon dừng lại và từ từ quay lại. Đừng lo, anh nói. Tôi sẽ xem xét người đàn ông mà bạn vừa giết. Tôi sẽ trở lại. Người đàn ông hạ súng xuống. Anh cười ngặt nghẽo. Được rồi, hãy tận hưởng chính mình. Xin lỗi chúng tôi không có một vòng hoa. Quay lại nhanh lên hoặc chúng ta nâng cốc chúc mừng con búp bê. 2 phút. Bon đi về phía bụi cây bốc khói. Anh đến đó và nhìn xuống. Mắt và miệng anh nhăn lại. Đúng, nó đã diễn ra đúng như anh đã mường tượng. Tệ hơn, anh nhẹ nhàng nói, anh xin lỗi, Poirot. Anh đá xuống đất và vốc một nắm cát mát giữa hai bàn tay bị cùm và đổ lên phần còn lại của đôi mắt. Rồi anh từ từ bước lại và đứng bên cạnh cô gái. Người đàn ông vẫy họ về phía trước bằng khẩu súng của mình. Họ đi vòng ra sau cỗ máy. Có một cánh cửa vuông nhỏ. Một giọng nói từ bên trong nói, vào trong và ngồi xuống sàn. Đừng chạm vào bất cứ thứ gì nếu không bạn sẽ bị gãy ngón tay đấy. Họ tranh nhau chui vào thùng sắt. Nó bốc mùi mồ hôi và dầu. Chỉ có chỗ cho họ ngồi co đầu gối lại. Người đàn ông với khẩu súng đi theo họ vào và đập cửa. Anh bật đèn và ngồi xuống chiếc ghế máy kéo bằng sắt bên cạnh người lái xe. Anh ấy nói, được rồi, Sam. Đi nào, bạn có thể dập lửa. Nó đủ nhẹ để lái qua. Có một hàng nút xoay và công tắc trên bảng điều khiển. Người lái xe với tay về phía trước và kéo xuống một vài công tắc. Anh gài số máy và ngó ra ngoài qua một khe hẹp trên bức tường sắt trước mặt. Bon cảm thấy máy quay. Có một nhịp đập nhanh hơn từ động cơ và họ rời đi. Vai cô gái áp vào vai anh. Họ đang đưa chúng ta đi đâu vậy? Tiếng thì thào run run. Bon quay đầu lại và nhìn cô. Đây là lần đầu tiên anh có thể nhìn thấy tóc cô khi nó khô. Bây giờ nó đã bị xáo trộn bởi giấc ngủ, nhưng nó không còn là một đống đuôi chuột nữa. Nó treo thẳng xuống vai cô, nơi nó cuộn tròn mềm mại vào trong. Nó có màu vàng cho nhạt nhất và gần như ánh bạc dưới ánh đèn điện. Cô ngước lên nhìn anh, da quanh mắt và khóe miệng trắng bệch vì sợ hãi. Bon nhún vai với vẻ thờ ơ mà anh không cảm thấy. Anh thì thầm, ồ, tôi nghĩ chúng ta sắp gặp bác sĩ số. Đừng lo lắng quá, em yêu. Những người đàn ông này chỉ là những tên xã hội đen nhỏ. Sẽ khác với anh ấy. Khi chúng tôi đến chỗ anh ấy, bạn đừng nói gì cả, tôi sẽ nói chuyện cho cả hai chúng tôi. Anh ấn vai cô, anh thích cách em làm tóc. Tôi rất vui vì bạn không cắt nó quá ngắn. Một số căng thẳng đã biến mất khỏi khuôn mặt của cô ấy. Làm thế nào bạn có thể nghĩ về những điều như thế? Cô nửa cười với anh. Nhưng tôi rất vui vì bạn thích nó. Tôi rửa nó bằng dầu rửa mỗi tuần một lần. Khi nhớ lại cuộc sống khác, đôi mắt cô sáng lên với những giọt nước mắt. Cô cúi đầu xuống đôi tay bị xiềng xích để giấu đi những giọt nước mắt. Mũ, cô ấy gần như thì thầm với chính mình sẽ cố gắng dũng cảm. Sẽ ổn thôi miễn là anh ở đó. Bon dịch chuyển để anh đứng đối diện với cô. Anh đưa hai bàn tay bị còng lên gần mắt và kiểm tra chúng. Họ là hình mẫu của cảnh sát Mỹ. Anh co bàn tay trái, bàn tay mỏng hơn trong hai bàn tay, và cố gắng kéo nó qua vòng thép ngồi xổm. Ngay cả mồ hôi trên da cũng không giúp được gì. Thật là vô vọng. Hai người đàn ông ngồi trên ghế sắt quay lưng về phía họ, thờ ơ. Họ biết họ có toàn quyền chỉ huy. Không có chỗ cho Bon gây rắc rối.
Bon không thể đứng dậy hoặc lấy đủ động lượng trong tay để gây bất kỳ tổn thương nào cho phía sau đầu họ bằng còng tay của mình. Nếu Bon bằng cách nào đó mở được cửa hầm và rơi xuống nước, thì điều đó sẽ đưa anh ta đến đâu? Họ sẽ ngay lập tức cảm thấy không khí trong lành trên lưng và dừng máy, hoặc thiêu sống anh ta trong nước hoặc vớt anh ta lên. Bon khó chịu khi họ không lo lắng cho anh, rằng họ biết anh hoàn toàn nằm trong quyền hạn của họ. Anh ta cũng không thích ý tưởng rằng những người đàn ông này đủ thông minh để biết rằng anh ta không có mối đe dọa nào. Những người đàn ông ngu ngốc hơn sẽ ngồi lên anh ta với một khẩu súng, sẽ trói anh ta và cô gái một cách thiếu chuyên nghiệp, thậm chí có thể đánh họ bất tỉnh. Hai người này biết kinh doanh của họ. Họ là những người chuyên nghiệp, hoặc đã được đào tạo để trở thành những người chuyên nghiệp. Hai người đàn ông không nói chuyện với nhau, không có tiếng bàn tán lo lắng về việc họ đã thông minh như thế nào, về điểm đến của họ, về việc họ mệt mỏi ra sao. Họ chỉ điều khiển cỗ máy một cách lặng lẽ, hiệu quả, hoàn thành công việc thành thạo của mình. Bon vẫn không biết cỗ máy này là gì. Dưới lớp sơn đen và vàng và phần còn lại của chiếc váy lạ mắt, đó là một loại máy kéo nào đó, nhưng là loại mà anh chưa bao giờ nhìn thấy hoặc nghe nói đến. Những chiếc bánh xe, với những chiếc lốp cao su trơn nhẵn, cao gần gấp đôi anh. Anh không thấy tên thương mại nào trên lốp xe, nó quá tối, nhưng chắc chắn chúng là loại đặc hoặc được làm bằng cao su xốp. Ở phía sau đã có một bánh xe kéo nhỏ để ổn định. Một vây sắt, sơn đen và vàng, đã được thêm vào để tạo hiệu ứng rồng. Các tấm chắn bùn cao đã được mở rộng thành các cánh ngắn xuôi về phía sau. Một đầu rồng dài bằng kim loại đã được thêm vào phía trước của bộ tản nhiệt và đèn pha đã được tạo màu đen ở giữa để tạo thành đôi mắt. Tất cả chỉ có thế, ngoại trừ cabin được bao phủ bởi một mái vòm bọc thép và súng phun lửa được thêm vào. Đúng như Bon đã nghĩ, đó là một chiếc máy kéo được ngụy trang để gây sợ hãi và đốt cháy, mặc dù tại sao nó lại có súng phun lửa thay vì súng máy thì anh không thể tưởng tượng được. Rõ ràng đó là loại phương tiện duy nhất có thể đi lại trên đảo. Những bánh xe rộng khổng lồ của nó sẽ lướt qua rừng ngập mặn, đầm lầy và băng qua hồ nước cạn. Nó sẽ vượt qua vùng cao san hô gồ ghề và vì mối đe dọa của nó sẽ là vào ban đêm, sức nóng trong cabin sắt ít nhất sẽ vẫn ở mức chịu đựng được. Bon rất ấn tượng, anh ấy luôn gây ấn tượng bởi sự chuyên nghiệp. Bác sĩ không rõ ràng là một người đàn ông chịu nhiều đau đớn. Chẳng mấy chốc Bon sẽ gặp anh ta. Anh sẽ sớm chống lại bí mật của Dr. No. Và rồi chuyện gì xảy ra? Bon cười khổ một mình. Anh ta sẽ không được phép trốn thoát với kiến thức của mình. Anh ta chắc chắn sẽ bị giết trừ khi anh ta có thể trốn thoát hoặc nói chuyện để thoát ra. Còn cô gái thì sao? Liệu Bon có thể chứng minh cô ấy vô tội và tha cho cô ấy không? Có thể tưởng tượng được, nhưng cô ấy sẽ không bao giờ được rời khỏi hòn đảo. Cô sẽ phải ở đó đến hết đời, với tư cách là tình nhân hoặc vợ của một trong những người đàn ông, hoặc chính bác sĩ No nếu cô kháng cáo anh ta. Suy nghĩ của Bon bị cắt ngang bởi một cú va chạm mạnh hơn vào bánh xe. Họ đã băng qua hồ và đang đi trên con đường mòn dẫn lên núi đến những túp lều. Cabin nghiêng và máy bắt đầu leo lên. Trong 5 phút họ sẽ ở đó. Người lái xe liếc nhìn Bon và cô gái qua vai. Bon mỉm cười vui vẻ với anh. Anh ấy nói, bạn sẽ nhận được một huy chương cho việc này. Đôi mắt nâu và vàng vô tư nhìn vào anh. Đôi môi đỏ tía, xương hốc hé ra trong một nụ cười khinh bỉ ẩn chứa sự căm ghét chậm rãi, câm miệng đi. Người đàn ông quay lại. Cô gái huých anh và thì thầm, sao họ thô lỗ thế? Tại sao họ lại ghét chúng ta đến vậy? Bon cười tâu tuét với cô, tôi cho rằng đó là vì chúng ta đã khiến họ sợ hãi. Có lẽ họ vẫn còn sợ hãi. Đó là bởi vì chúng ta dường như không sợ chúng. Chúng ta phải giữ chúng như vậy. Cô gái áp sát vào anh. Tôi sẽ thử. Bây giờ cuộc leo núi đã trở nên dốc hơn. Ánh sáng xám xuyên qua các khe trên bộ giáp. Bình minh đang lên. Bên ngoài, một ngày mới với cái nóng hầm hập, gió xấu và mùi khí đầm lầy sẽ bắt đầu. Bon nghĩ về Poirot, người khổng lồ dũng cảm sẽ không nhìn thấy nó, người mà bây giờ họ sẽ cùng bắt đầu chuyến hành trình dài xuyên qua đầm lầy ngập mặn. Anh nhớ đến bảo hiểm nhân thọ. Poirot đã ngửi thấy mùi chết chóc của mình. Tuy nhiên, anh ta đã đi theo Bon mà không nghi ngờ gì. Niềm tin của anh ấy vào Bon mạnh hơn nỗi sợ hãi của anh ấy. Và Bon đã làm anh thất vọng. Bon cũng sẽ là cái chết của cô gái. Người lái xe vươn tay về phía bảng điều khiển. Từ phía trước cỗ máy vang lên tiếng hú ngắn của còi cảnh sát. Nó uốn khúc thành một tiếng rên rỉ hấp hối. Sau 1 phút, máy dừng lại, chạy không tải ở trạng thái trung tính. Người đàn ông nhấn phím duýt ca và lấy một chiếc micro trên móc bên cạnh.
Anh ta nói vào đó và Bon có thể nghe thấy giọng nói vọng lại của người nói to bên ngoài. Được rồi, có Lamy và cô gái. Người đàn ông khác đã chết. Đó là rất nhiều. Mở ra. Bon nghe thấy tiếng một cánh cửa được kéo sang một bên trên những con lăn bằng sắt. Người lái xe đạp côn và họ từ từ lăn bánh về phía trước vài thước rồi dừng lại. Người đàn ông tắt động cơ. Có một tiếng keng khi cánh cửa sắt được mở ra từ bên ngoài. Một luồng không khí trong lành và một luồng ánh sáng rực rỡ tràn vào cabin. Những bàn tay nắm lấy Bon và lôi anh ra sau một cách thô bạo trên nền xi măng. Bon đứng dậy, anh cảm thấy mũi súng găm vào hông mình. Một giọng nói vang lên, hãy ở yên tại chỗ. Không bịp bợm, Bon nhìn người đàn ông. Anh ta là một người Trung Quốc da đen khác, ở cùng chuồng với những người khác. Đôi mắt vàng dò xét anh ta một cách tò mò. Bon dửng dưng quay đi. Một người đàn ông khác đang chĩa súng vào cô gái. Bon nói gay gắt, hãy để cô gái yên. Anh bước tới và đứng bên cạnh cô. Hai người đàn ông có vẻ ngạc nhiên. Họ đứng, chĩa súng một cách thiếu quyết đoán. Bon nhìn quanh mình, họ đang ở trong một trong những túp lều quân set mà anh đã nhìn thấy từ dòng sông. Đó là một nhà để xe và nhà xưởng. Con rồng đã bị dừng lại trên một hố kiểm tra bằng bê tông. Một động cơ bên ngoài đã được tháo rời nằm trên một trong những băng ghế. Những dải đèn natri trắng chạy dọc trần nhà. Có mùi dầu và khói thải. Người lái xe và người bạn đời của anh ta đang kiểm tra chiếc máy. Bây giờ họ đi thong thả. Một trong những lính canh nói, đã truyền tin nhắn đi. Lời là để gửi cho họ thông qua. Mọi thứ vẫn ổn chứ? Người đồng lái xe, dường như là một người đàn ông lớn tuổi có mặt, nói, chắc chắn rồi. Một chút tiếng súng, đèn biến mất, có thể là một số lỗ trên lốp xe. Nhận các chàng trai Kraken, phun đại tu. Tôi sẽ giải quyết xong hai việc này và đi lấy cho mình một ít thuốc ngủ. Anh quay sang Bon, được rồi, Git di chuyển, anh ra hiệu xuống túp lều dài. Bon nói, tự mình di chuyển đi, tâm trí cách cư xử của bạn, và bảo lũ vượn đó bỏ súng ra khỏi người chúng ta. Họ có thể để một người đi do nhầm lẫn, họ trông đủ ngu ngốc. Người đàn ông đến gần hơn, ba người còn lại đóng lại phía sau anh ta. Sự căm ghét ánh lên đỏ rực trong mắt họ. Người đàn ông dẫn đầu giơ bàn tay nắm chặt to như miếng răm bông nhỏ và giữ nó dưới mũi Bon. Anh ấy đang cố gắng kiểm soát bản thân. Anh ta nói một cách căng thẳng, nghe này, thưa ông. Đôi khi bọn con trai chúng tôi được phép tham gia vào cuộc vui khi kết thúc. Tôi chỉ đang cầu nguyện đây sẽ là một trong những thời điểm đó. Một khi chúng tôi đã làm cho nó kéo dài cả tuần. An, Di, nếu tôi hiểu được bạn, anh ấy đã chia tay. Đôi mắt anh ánh lên sự tàn ác. Anh nhìn cô gái qua Bon. Đôi mắt trở thành cái miệng liếm môi. Anh chùi tay xuống hai bên ống quần. Đầu lưỡi hồng hồng giữa đôi môi tím ngắt. Anh quay sang ba người còn lại. Nói gì nào, các bạn? Ba người đàn ông cũng đang nhìn cô gái. Họ gật đầu một cách ngớ ngẩn, giống như những đứa trẻ đứng trước cây thông Noel. Bon khao khát được chạy điên cuồng giữa bọn chúng, dùng cổ tay bị xiềng xích đập vào mặt chúng, chấp nhận sự trả thù đẫm máu của chúng. Nhưng đối với cô gái, anh sẽ làm điều đó. Bây giờ tất cả những gì anh đạt được với những lời nói dũng cảm của mình là khiến cô sợ hãi. Anh ấy nói, được rồi. Bạn 4 tuổi và chúng tôi 2 tuổi và chúng tôi đã bị trói tay. Cố lên, chúng tôi sẽ không làm tổn thương bạn. Chỉ cần đừng đẩy chúng tôi xung quanh quá nhiều. Bác sĩ không có thể không hài lòng. Nghe tên, khuôn mặt của những người đàn ông thay đổi. Ba cặp mắt trắng dã nhìn từ Bon sang tên cầm đầu. Trong một phút, người lãnh đạo nhìn chằm chằm vào Bon một cách nghi ngờ, tự hỏi, cố gắng tìm hiểu xem liệu có lẽ Bon đã có lợi thế nào đó đối với ông chủ của họ hay không. Miệng anh mở ra để nói điều gì đó. Anh ấy nghĩ tốt hơn về nó. Anh nói một cách khập khiễng, được rồi. Chúng tôi chỉ đùa thôi. Anh quay sang những người đàn ông để xác nhận. Phải. Chắc chắn, điều chắc chắn, đó là một tiếng lầm bầm rách rưới. Những người đàn ông nhìn đi chỗ khác. Người lãnh đạo nói một cách cộc cằn, lối này, thưa ông. Anh bước xuống túp lều dài. Bon nắm lấy cổ tay cô gái và đi theo. Anh rất ấn tượng với sức nặng của cái tên Dr. No. Đó là điều cần nhớ nếu họ có bất kỳ giao dịch nào với nhân viên. Người đàn ông đến một cánh cửa gỗ thô ráp ở cuối túp lều. Có một chuông đẩy bên cạnh nó. Anh bấm chuông 2 lần và đợi. Có một tiếng cạch và cánh cửa mở ra, để lộ ra một lối đi bằng đá trải thảm dài 10 thước với một cánh cửa khác, thông minh hơn và sơn màu kem, ở cuối. Người đàn ông đứng sang một bên, đi thẳng về phía trước, thưa ông. Gõ cửa, nhân viên tiếp tân sẽ đảm nhận.
Không có sự mỉa mai nào trong giọng nói của anh ta và đôi mắt anh ta vô cảm. Bon dẫn cô gái vào hành lang. Anh nghe thấy tiếng cửa đóng lại sau lưng họ. Anh dừng lại và nhìn xuống cô. Anh ấy nói, bây giờ thì sao? Cô cười run rẩy, thật tuyệt khi cảm nhận được tấm thảm dưới chân mình. Bon siết chặt cổ tay cô. Anh bước tới cánh cửa sơn màu kem và gõ cửa. Cánh cửa mở ra, Bon đã vượt qua với cô gái theo gót anh ta. Khi anh ta đứng chết chân trên đường đi, anh ta không cảm thấy cô gái va vào mình. Anh chỉ biết đứng nhìn. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? 13. Nhà tù dây chùm. Đó là loại phòng tiếp tân mà các tập đoàn lớn nhất của Mỹ có trên tầng dành cho tổng thống trong các tòa nhà chọc trời ở New York của họ. Nó có kích thước dễ chịu, khoảng 20 feet vuông. Sàn nhà được trải thảm loại Wilton dày nhất màu đỏ rượu vang, tường và trần nhà được sơn màu xám bồ câu nhẹ nhàng. Các bản sao in thạch bản màu của các bản phác thảo múa ba lê của Degas được treo thành từng nhóm trên tường và ánh sáng là những chiếc đèn tiêu chuẩn hiện đại cao với bóng lụa màu xanh đậm trong một thiết kế hình thùng thời trang. Bên phải Bon là một chiếc bàn làm việc rộng bằng gỗ gụ có mặt trên bằng da màu xanh lá cây, đồ nội thất phù hợp với bàn làm việc đẹp mắt và loại máy liên lạc nội bộ đắt tiền nhất. 2 chiếc ghế cầu cao chờ khách. Ở phía bên kia của căn phòng là một chiếc bàn kiểu phòng ăn với những cuốn tạp chí bóng loáng và 2 chiếc ghế nữa. Trên cả bàn và bàn là những lọ hoa dâm bụt cao mới cắt. Không khí trong lành, mát mẻ và phảng phất một mùi thơm thoang thoảng đắt tiền. Có 2 người phụ nữ trong phòng. Đằng sau bàn làm việc, với cây bút sẵn sàng trên một mẫu đơn in sẵn, một cô gái Trung Quốc trông có vẻ hiệu quả với cặp kính gọng sừng bên dưới mái tóc đen cắt ngắn. Đôi mắt và miệng của cô ấy mang nụ cười chào đón tiêu chuẩn của nhân viên tiếp tân tươi sáng, hữu ích, ham học hỏi. Giữ cánh cửa mà họ đã đi qua, và đợi họ tiến sâu hơn vào phòng để cô có thể bịt kín nó, đứng đó là một người phụ nữ lớn tuổi, khá đoan trang, khoảng 45 tuổi. Cô cũng mang trong mình dòng máu Trung Hoa. Vẻ ngoài của cô ấy, khỏe mạnh, ngực nở, háo hức, gần như duyên dáng quá mức. Chiếc kính kẹp mũi vuông vức của cô lấp lánh với mong muốn của bà chủ nhà là làm cho họ cảm thấy như ở nhà. Cả 2 người phụ nữ đều mặc đồ trắng không tì vết, đi tất trắng và đi giày da lộn màu trắng, giống như những người giúp việc trong các thẩm mỹ viện đắt tiền nhất nước Mỹ. Có một cái gì đó mềm mại và không màu trên da của họ như thể họ hiếm khi ra khỏi nhà. Trong khi Bon đi vào hiện trường, người phụ nữ ở cửa đã twitter những cụm từ chào mừng thông thường như thể họ đã bị cuốn vào một cơn bão và đến bữa tiệc muộn. Các bạn tội nghiệp, chúng tôi chỉ đơn giản là không biết khi nào mong đợi bạn. Chúng tôi tiếp tục được thông báo rằng bạn đang trên đường đến. Đầu tiên là giờ uống trà ngày hôm qua, sau đó là bữa tối, và chỉ nửa giờ trước chúng tôi nghe nói bạn sẽ chỉ ở đây kịp giờ ăn sáng. Bạn phải được đói. Bây giờ hãy đi cùng và giúp chị Rose điền vào các mẫu đơn của bạn và sau đó tôi sẽ đưa cả 2 bạn đi ngủ ngay. Chắc anh mệt rồi. Khẽ lách cách, cô đóng cửa lại và dẫn họ tới bàn làm việc. Cô cho họ ngồi vào ghế và nói huyên thuyên. Bây giờ tôi là Sir Lily và đây là Sir Rose. Cô ấy chỉ muốn hỏi bạn vài câu thôi. Bây giờ, để tôi xem nào, một điếu thuốc. Cô nhặt một chiếc hộp gia dụng cụ. Cô mở nó ra và đặt nó lên bàn trước mặt họ. Nó có 3 ngăn. Cô ấy chỉ bằng một ngón tay út, đó là người Mỹ, và đó là người chơi, và đó là người Thổ Nhĩ Kỳ. Cô lấy một chiếc bật lửa để bàn đắt tiền và chờ đợi. Bon với đôi tay bị cùm của mình để lấy một điếu thuốc Thổ Nhĩ Kỳ. Chị Lily kêu lên thất vọng. Ồ, nhưng thật đấy. Cô ấy nghe có vẻ thực sự xấu hổ. Chị Rose, chìa khóa, nhanh lên. Tôi đã nói đi nói lại rằng bệnh nhân không bao giờ được đưa vào như thế. Có sự thiếu kiên nhẫn và chán ghét trong giọng nói của cô. Thật là, nhân viên bên ngoài đó. Đã đến lúc họ phải nói chuyện với nhau. Chị Rose cũng bị bỏ rơi nhiều như vậy. Cô hấp tấp lục tìm trong ngăn kéo và đưa một chiếc chìa khóa cho Sir Lily. Sir Lily, với nhiều lời thủ thỉ và chỉn chu, đã mở 2 cặp còng tay rồi đi ra sau bàn và thả chúng như thể chúng là những miếng băng bẩn vào giỏ đựng giấy vụn. Cảm ơn. Bon không thể nghĩ ra cách nào để xử lý tình huống ngoại trừ việc chìm đắm vào những gì đang diễn ra trên sân khấu. Anh với tay lấy một điếu thuốc và châm lửa. Anh liếc nhìn Honekai Rider, người đang ngồi trông có vẻ choáng váng và bồn chồn nắm chặt tay ghế. Bon trao cho cô một nụ cười trấn an. Bây giờ, nếu bạn vui lòng, chị Rose cúi xuống một mẫu đơn giải in trên giấy đắt tiền. Tôi hứa sẽ nhanh nhất có thể. Tên của bạn xin vui lòng Mr. Brice, John Brice. Cô bận viết, địa chỉ thường trú.
Chăm sóc của Hiệp hội Động vật học Hoàng gia, Regent Park, London, Anh. Nghề nghiệp, nhà điều cầm học. Ôi trời, cô ấy có lúm đồng tiền với anh có thể đánh vần nó được không? Bon đã làm như vậy. Cảm ơn bạn rất nhiều. Bây giờ, hãy để tôi xem, mục đích của chuyến thăm. Những con chim, Bon nói. Tôi cũng là đại diện của Hiệp hội Audubon New York. Họ có hợp đồng thuê một phần của hòn đảo này. Ồ vậy ư, Bon nhìn chiếc bút viết ra chính xác những gì anh ấy đã nói. Sau từ cuối cùng, cô ấy đặt một truy vấn gọn gàng trong ngoặc đơn. Và, chị Rose mỉm cười lịch sự về phía Honekai, vợ anh. Có phải cô ấy cũng quan tâm đến các loài chim? Vâng, thật vậy. Và tên của cô ấy? Ớt mật ong. Chị Rose rất vui mừng. Thật là một cái tên đẹp. Cô bận viết, và bây giờ chỉ là người thân của bạn và sau đó chúng ta kết thúc. Bon đã đặt tên thật của M là họ hàng gần nhất của cả hai người. Anh ta mô tả anh ta là, chú, và cho biết địa chỉ của anh ta là, giám đốc điều hành, Universal Export, Regent Park, London. Chị Rose viết xong và nói, xong rồi. Cảm ơn ông rất nhiều, ông Brice, và tôi hy vọng cả hai ông sẽ tận hưởng kỳ nghỉ của mình. Cảm ơn rất nhiều, tôi chắc rằng chúng ta sẽ làm được. Bon đứng dậy, Honekai Rider cũng làm như vậy, khuôn mặt vẫn vô cảm. Chị Lily nói, bây giờ đi với tôi, các bạn tội nghiệp. Cô bước đến một cánh cửa ở bức tường phía xa. Cô dừng lại với tay đặt trên tay nắm cửa bằng kính cắt. Ôi trời ơi, giờ tôi đã đi và quên mất số phòng của họ. Đó là Cream Suite, phải không chị? Vâng đúng vậy, 14-15. Cảm ơn, em yêu. Và bây giờ, cô mở cửa, xin mời anh đi theo tôi. Tôi e rằng đó là một cuộc đi bộ dài khủng khiếp. Cô đóng cửa lại sau lưng họ và dẫn đường. Bác sĩ thường nói về việc đặt một trong những thứ cầu thang chuyển động đó, nhưng bạn biết nó như thế nào với một người đàn ông bận rộn mà, cô ấy cười vui vẻ. Có quá nhiều thứ khác để nghĩ đến. Vâng, tôi mong là vậy, Bon lịch sự nói. Bon nắm tay cô gái và họ đi theo bóng dáng hối hả của người mẹ xuống hành lang cao hàng trăm mét có cùng phong cách với phòng tiếp tân nhưng được thắp sáng thường xuyên bởi những giá treo tường đắt tiền kín đáo. Bon trả lời bằng những từ đơn âm lịch sự những bình luận thỉnh thoảng được chị Lily ném qua vai. Toàn bộ tâm trí của anh ấy tập trung vào hoàn cảnh đặc biệt của cuộc tiếp đón họ. Anh khá chắc chắn rằng hai người phụ nữ đó là thật. Không một cái nhìn hay một từ nào rơi ra mà không đúng chỗ. Nó rõ ràng là một mặt tiền nào đó, nhưng là một mặt tiền chắc chắn, được hỗ trợ tỉ mỉ bởi đồ trang trí và dàn diễn viên. Việc không có tiếng vang trong phòng, và bây giờ là trong hành lang, gợi ý rằng họ đã bước từ túp lều quân xét vào sườn núi và giờ họ đang đi bộ qua chân của nó. Theo phỏng đoán, họ sẽ đi về phía tây về phía vách đá mà hòn đảo kết thúc. Không có hơi ẩm trên tường và không khí mát mẻ và tinh khiết với một làn gió mạnh thổi về phía họ. Rất nhiều tiền và kỹ thuật tốt đã đi vào công việc. Sắc mặt xanh xao của hai người phụ nữ cho thấy họ dành toàn bộ thời gian ở trong núi. Từ những gì Sir Lily đã nói, có vẻ như họ là một phần của nhân viên bên trong không liên quan gì đến đội quân mạnh mẽ bên ngoài và có lẽ thậm chí còn không hiểu họ là loại người nào. Thật kỳ cục, Bon kết luận khi họ đến gần một cánh cửa ở cuối hành lang, kỳ cục một cách nguy hiểm, nhưng băn khoăn về điều đó cũng chẳng ích gì. Anh chỉ có thể làm theo lời thoại của kịch bản duyên dáng. Ít nhất nơi này còn tốt hơn so với sân khấu phía sau của hòn đảo bên ngoài. Ở cửa, Sir Lily bấm chuông. Họ đã được mong đợi. Cánh cửa mở ra cùng một lúc. Một cô gái Trung Quốc đầy mê hoặc trong bộ kimono hoa màu hoa cà trắng đứng mỉm cười và cúi chào như những gì các cô gái Trung Quốc phải làm. Một lần nữa, không có gì ngoài sự ấm áp và chào đón trên khuôn mặt trắng như hoa. Chị Lily kêu lên, cuối cùng thì họ cũng đến rồi, may. Ông bà John Brice, và tôi biết chắc hẳn họ đã kiệt sức nên chúng ta phải đưa họ về thẳng phòng của họ để ăn sáng và đi ngủ. Cô quay sang Bon, đây là tháng 5, thật là một cô gái thân yêu. Cô ấy sẽ chăm sóc cả hai bạn. Muốn gì cứ gọi cho may. Cô ấy là người yêu thích của tất cả các bệnh nhân của chúng tôi. Bệnh nhân, Bon nghĩ. Đó là lần thứ hai cô ấy sử dụng từ này. Anh mỉm cười lịch sự với cô gái. Xin chào, vâng, chắc chắn cả hai chúng tôi đều muốn về phòng của mình. May ôm lấy cả hai với một nụ cười ấm áp. Cô ấy nói bằng một giọng trầm và hấp dẫn. Tôi hy vọng cả hai người sẽ thấy thoải mái, anh Brice. Tôi đã tự tiện đặt bữa sáng ngay khi nghe tin bạn bước vào. Chúng ta sẽ, các hành lang phân nhánh sang trái và phải của cửa thang máy đôi đặt ở bức tường đối diện.
Cô gái dẫn đường bên phải. Bon và Honikai theo sau với chị Lily ở phía sau. Những cánh cửa được đánh số dẫn ra khỏi hành lang ở hai bên. Bây giờ trang trí có màu hồng nhạt nhất với tấm thảm màu xám bồ câu. Những con số trên cửa là hàng chục. Hành lang đột ngột kết thúc với hai cánh cửa cạnh nhau, số 14 và 15. May mở cửa số 14, và họ theo cô vào. Đó là một phòng ngủ đôi quyến rũ theo phong cách Miami hiện đại với những bức tường màu xanh đậm, sàn gỗ gụ bóng loáng sẫm màu với những tấm thảm dày màu trắng, và đồ nội thất bằng tre được thiết kế đẹp mắt với một bông hồng đỏ lớn trên nền trắng. Có một cánh cửa thông với phòng thay đồ nam tính hơn và một cánh cửa khác dẫn vào phòng tắm hiện đại cực kỳ sang trọng với bồn tắm có bậc và bồn rửa vệ sinh. Nó giống như được đưa vào phòng khách sạn mới nhất ở Florida ngoại trừ hai chi tiết mà Bon nhận thấy. Không có cửa sổ và không có tay cầm bên trong cửa ra vào. May nhìn hết người này đến người kia đầy hy vọng. Trái phiếu quay sang Honikai. Anh mỉm cười với cô. Trông rất thoải mái, em có nghĩ thế không, em yêu? Cô gái nghịch mép váy. Cô gật đầu, không nhìn anh. Có tiếng gõ cửa rụt rè và một cô gái khác, xinh đẹp như May, bước vào với một chiếc khay chất đầy trên bàn tay đang ngửa lên. Cô đặt nó xuống chiếc bàn chính giữa và kéo hai chiếc ghế lên. Cô hất tấm vải lanh không tì vết phủ bát đĩa và lững thững ra khỏi phòng. Có mùi thơm ngon của thịt xông khói và cà phê. May và chị Lily lùi ra cửa. Người phụ nữ lớn tuổi dừng lại ở ngưỡng cửa. Và bây giờ chúng tôi sẽ để hai người thân yêu của các bạn được yên. Muốn gì thì cứ gọi. Chuông ở cạnh giường. Ồ, và nhân tiện, bạn sẽ tìm thấy rất nhiều quần áo mới trong tủ. Tôi là kiểu Trung Quốc, cô ấy nháy mắt xin lỗi, nhưng tôi hy vọng chúng có kích cỡ phù hợp. Phòng tủ quần áo chỉ có số đo tối hôm qua. Bác sĩ đã ra lệnh nghiêm ngặt rằng bạn không được quấy rầy. Anh ấy sẽ rất vui nếu bạn tham gia ăn tối với anh ấy tối nay. Anh ấy muốn các bạn có thời gian còn lại trong ngày cho riêng mình để ổn định cuộc sống, bạn biết đấy. Cô dừng lại và nhìn từ người này sang người kia mỉm cười hỏi thăm. Tôi có nên nói rằng bạn... Vâng, làm ơn, Bon nói. Hãy nói với bác sĩ rằng chúng ta sẽ rất vui được ăn tối cùng ông ấy. Ồ, tôi biết anh ấy sẽ rất hài lòng. Với một tiếng huýt sáo cuối cùng, hai người phụ nữ nhẹ nhàng rút lui và đóng cửa lại sau lưng họ. Bon quay về phía Honikai. Cô ấy trông có vẻ xấu hổ. Cô vẫn tránh ánh mắt của anh. Bon chợt nghĩ rằng cô ấy chưa bao giờ có thể gặp được sự đối xử nhẹ nhàng như vậy hoặc nhìn thấy sự xa hoa như vậy trong đời. Đối với cô, tất cả những điều này hẳn còn kỳ lạ và đáng sợ hơn nhiều so với những gì họ đã trải qua bên ngoài. Cô đứng và mân mê gấu váy Man Friday của mình. Có những vệt mồ hôi khô, muối và bụi trên mặt cô. Đôi chân trần của cô ấy bẩn thỉu và Bon nhận thấy những ngón chân của cô ấy đang di chuyển nhẹ nhàng khi chúng bấu chặt vào tấm thảm dày tuyệt đẹp một cách lo lắng. Bon cười, anh cười thích thú vì nỗi sợ hãi của cô đã bị nhấn chìm trong tình trạng khó khăn cơ bản về quần áo và cách cư xử, và anh bật cười trước bức tranh mà họ tạo ra cô trong bộ đồ rách rưới còn anh trong chiếc áo sơ mi xanh bẩn thỉu, quần jean đen và đôi giày vải lấm bùn. Anh đến bên cô và nắm lấy tay cô. Họ lạnh lùng, anh ấy nói, em yêu, chúng ta là một cặp bù nhìn. Chỉ có một vấn đề, chúng ta sẽ ăn sáng trước khi trời còn nóng, hay chúng ta sẽ trôi ra khỏi đống rẻ rách này và đi tắm và ăn sáng khi trời lạnh. Đừng lo lắng về bất cứ điều gì khác, chúng ta đang ở đây trong ngôi nhà nhỏ tuyệt vời này và đó mới là điều quan trọng. Giờ thì, chúng ta phải làm gì đây? Cô mỉm cười không chắc chắn, đôi mắt xanh tìm kiếm trên khuôn mặt anh để trấn an. Bạn không lo lắng về những gì sẽ xảy ra với chúng tôi sao? Cô gật đầu vào phòng. Bạn không nghĩ rằng đây là một cái bẫy? Nếu đó là một cái bẫy, chúng ta sẽ ở trong đó. Chúng ta không thể làm gì bây giờ ngoài việc ăn format. Câu hỏi duy nhất là chúng ta ăn nó nóng hay lạnh. Anh ấn tay cô, thật đấy, em yêu. Để lại lo lắng cho tôi. Chỉ cần nghĩ chúng ta đã ở đâu 1 giờ trước. Điều này không tốt hơn sao? Bây giờ hãy đến và quyết định những điều thực sự quan trọng. Tắm hay ăn sáng? Cô nói một cách miễn cưỡng, chà, nếu anh nghĩ. Ý tôi là tôi thà tắm rửa sạch sẽ trước đã. Cô ấy nhanh chóng thêm vào, nhưng bạn phải giúp tôi. Cô hất đầu về phía cửa phòng tắm. Tôi không biết cách làm việc của một trong những nơi đó. Bạn làm nghề gì? Bon nói một cách nghiêm túc, khá dễ. Tôi sẽ sửa chữa tất cả đã sẵn sàng cho bạn. Trong khi bạn đang tắm, tôi sẽ ăn sáng. Anh sẽ giữ ấm cho em. Bon đi đến một trong những chiếc tủ đựng quần áo âm tường và chạy ra sau cánh cửa. Có nửa tá bộ kimono,
một số lụa và một số vải lanh. Anh ta lấy ra một chiếc vải lanh một cách ngẫu nhiên. Bạn cởi quần áo ra và, vào trong này và tôi sẽ chuẩn bị sẵn bồn tắm. Sau đó, bạn có thể chọn những thứ bạn muốn mặc khi đi ngủ và ăn tối. Cô ấy nói một cách biết ơn, ồ vâng, James. Nếu bạn chỉ cho tôi thấy, cô bắt đầu cởi cúc áo. Bon muốn ôm cô vào lòng và hôn cô. Thay vào đó, anh đột ngột nói, không sao đâu, em yêu, rồi đi vào phòng tắm và vặn vòi nước. Có đủ thứ trong phòng tắm: tinh chất tắm Floris Lam cho nam và bông tắm Guerlain cho nữ. Anh ta nghiền nát một khối lập phương trong nước và ngay lập tức căn phòng có mùi thơm như một ngôi nhà phong lan. Xà phòng là Saposerti của Guerlain, Fleur de Alper. Trong tủ thuốc phía sau tấm gương phía trên bồn rửa mặt là bàn chải đánh răng và kem đánh răng, tăm xỉa răng Stradon, nước súc miệng Rose, chỉ nha khoa, aspirin và sữa Magnesia. Ngoài ra còn có một dao cạo điện, kem dưỡng da sau khi cạo râu Lenteric, 2 bàn chải tóc và lược bằng ni lông. Tất cả mọi thứ là thương hiệu mới và hoang sơ. Bon nhìn khuôn mặt râu ria bẩn thỉu của mình trong gương và cười nham hiểm vào đôi mắt xám, rám nắng của người bị thiến. Lớp phủ trên viên thuốc chắc chắn là loại đường rất tốt. Sẽ là khôn ngoan khi mong đợi rằng liều thuốc bên trong sẽ là loại thuốc đắng nhất. Anh quay trở lại bồn tắm và cảm nhận làn nước. Sẽ quá nóng đối với một người có lẽ chưa bao giờ tắm nước nóng trước đây. Ông để cho một số lạnh. Khi anh ta cúi xuống, 2 cánh tay vòng qua cổ anh ta. Anh đứng dậy, cơ thể vàng rực cháy trong phòng tắm lát gạch trắng. Cô hôn anh thật mạnh và vụng về lên môi. Anh vòng tay ôm lấy cô và ép cô vào người anh, tim anh đập thình thịch. Cô hổn hển nói bên tai anh, chiếc váy Trung Quốc có cảm giác lạ lùng. Dù sao đi nữa, bạn đã nói với người phụ nữ đó rằng chúng tôi đã kết hôn. Bàn tay của Bon đặt trên ngực trái của cô. Đỉnh cao của nó là hết mình với đam mê. Bụng cô ép vào bụng anh. Tại sao không, đừng là một kẻ ngốc. Đây là một thời gian điên rồ cho nó. Cả hai bạn đang gặp nguy hiểm chết người. Bạn phải lạnh như băng để có cơ hội thoát khỏi mớ hỗn độn này. Sau đó, đừng yếu đuối. Bon rời tay khỏi ngực cô và vòng qua cổ cô. Anh dụi mặt vào mặt cô và sau đó đưa miệng anh vào miệng cô và trao cho cô một nụ hôn dài. Anh đứng cách xa và giữ cô trong tầm tay. Trong một khoảnh khắc họ nhìn nhau, đôi mắt sáng lên đầy khao khát. Cô thở gấp, môi hé mở để anh có thể nhìn thấy hàm răng lấp lánh. Anh nói một cách không vững vàng, em yêu, vào bồn tắm đó trước khi anh đánh em. Cô ấy đã cười, không nói gì. Cô bước xuống bồn tắm và nằm dài ra. Cô nhìn lên, mái tóc vàng óng ả trên người cô lấp lánh dưới nước như những chiếc vương miện bằng vàng. Cô nói một cách khiêu khích, anh phải tắm cho em. Tôi không biết phải làm gì. Bạn phải cho tôi thấy. Bon nói một cách tuyệt vọng, im đi, em yêu. Và ngừng tán tỉnh, chỉ cần lấy xà phòng và miếng bọt biển và bắt đầu trà. Mẹ kiếp, đây không phải là lúc để làm tình. Tôi đi ăn sáng. Anh với lấy tay nắm cửa và mở cửa. Cô ấy nói nhẹ nhàng, James. Anh nhìn lại, cô đang lè lưỡi với anh. Anh cười tâu tuét với cô và đóng sầm cửa lại. Bon đi vào phòng thay đồ, đứng giữa sàn chờ cho tim ngừng đập. Anh xoa tay lên mặt và lắc đầu để thoát khỏi ý nghĩ về cô. Để giải tỏa tâm trí, anh cẩn thận đi khắp cả 2 phòng để tìm lối ra, vũ khí khả thi, micro, bất cứ thứ gì có thể bổ sung kiến thức của anh. Không có những thứ này. Có một chiếc đồng hồ điện trên tường chỉ 8 giờ 30 và một dãy chuông bên cạnh chiếc giường đôi. Họ nói, dịch vụ phòng, thợ cắt tóc, thợ làm móng, người giúp việc. Không có điện thoại, trên cao ở một góc của cả 2 phòng là một tấm lưới thông gió nhỏ. Dấu lớn mỗi cái rộng khoảng 2 feet vuông. Vô ích, những cánh cửa giường như bằng kim loại nhẹ, được sơn để phù hợp với những bức tường. Liên kết, ném toàn bộ trọng lượng cơ thể của mình vào một trong số họ. Nó không cho 1 mm. Bon xoa xoa vai, nơi đó là một nhà tù tuyệt đẹp. Nó không tốt để tranh luận, cái bẫy đã đóng chặt vào họ. Bây giờ, điều duy nhất lũ chuột phải làm là tận dụng tối đa miếng format. Bon ngồi xuống bàn ăn sáng. Có một cốc nước ép dứa lớn đựng trong một chiếc bát tráng bạc đựng đá xay. Anh ta nuốt nó xuống và nhấc nắp dầu lên đĩa hâm cá nhân của mình. Trứng bác trên bánh mì nướng, 4 lát thịt xông khói, một quả thận nướng và một thứ trông giống xúc xích heo kiểu Anh. Ngoài ra còn có 2 loại bánh mì nướng nóng, cuộn bên trong khăn ăn, mứt cam, mật ong và mứt dâu. Cà phê đang sôi nóng trong một chiếc bình thủy tinh lớn. Kem có mùi tươi. Từ phòng tắm vọng ra tiếng cô gái ngân nga, Marian.
Bon bịt tai lại trước âm thanh đó và bắt đầu với những quả trứng. 10 phút sau, Bon nghe thấy tiếng cửa phòng tắm mở. Anh đặt bánh mì nướng và mứt xuống và lấy tay che mắt. Cô ấy đã cười, cô ấy nói, anh ta là một kẻ hèn nhát, anh ấy sợ một cô gái đơn giản. Bon nghe thấy tiếng cô lục lọi trong tủ. Cô tiếp tục nói, nửa nói với chính mình. Tôi tự hỏi tại sao anh ấy lại sợ hãi. Tất nhiên nếu tôi vật lộn với anh ta, tôi sẽ thắng dễ dàng. Có lẽ nó sợ điều đó. Có lẽ anh ấy thực sự không mạnh lắm. Cánh tay và ngực của anh ấy trông đủ khỏe. Tôi vẫn chưa thấy phần còn lại. Có lẽ nó yếu. Vâng, đó phải là nó. Đó là lý do tại sao anh ấy không dám cởi đồ trước mặt tôi. Giờ xem nào, anh ấy có thích tôi mặc cái này không? Cô cao giọng, James thân yêu, bạn có muốn tôi mặc đồ trắng với những chú chim xanh nhạt bay khắp người không? Phải, chết tiệt, Bon nói qua hai bàn tay. Bây giờ đừng huyên thuyên một mình nữa và đi ăn sáng đi. Tôi sắp buồn ngủ rồi. Cô ấy đã khóc, ồ, nếu ý bạn là đã đến lúc chúng ta đi ngủ, tất nhiên là tôi sẽ nhanh lên rồi. Có tiếng bước chân dồn dập và Bon nghe thấy cô ngồi xuống đối diện. Anh bỏ tay xuống, cô đang mỉm cười với anh. Cô ấy trông đẹp mê hồn. Mái tóc của cô ấy được chải chuốt kỹ càng, với một bên xõa xuống một bên má và bên còn lại vuốt ra sau tai. Làn da cô lấp lánh tươi tắn và đôi mắt to màu xanh ánh lên niềm hạnh phúc. Bây giờ Bon yêu chiếc mũi gãy. Nó đã trở thành một phần trong suy nghĩ của anh về cô và anh chợt nghĩ rằng anh sẽ buồn khi cô chỉ là một cô gái xinh đẹp không tì vết như những cô gái xinh đẹp khác. Nhưng anh biết thuyết phục cô về điều đó sẽ chẳng ích gì. Cô ngồi nghiêm trang, hai tay đặt trong lòng, bên dưới khe hở lộ ra nửa bầu ngực và một khoảng bụng sâu. Bon nói một cách nghiêm khắc, bây giờ, nghe này, em yêu. Bạn trông thật tuyệt, nhưng đó không phải là cách để mặc một bộ kimono. Kéo nó ngang người và buộc chặt lại và đừng cố trông giống gái gọi nữa. Đó không phải là cách cư xử tốt trong bữa sáng. Ồ, bạn là một con thú già ngột ngạt. Cô ấy kéo bộ kimono của mình lại gần hơn 1 hoặc 2 inch. Tại sao bạn không thích chơi? Tôi muốn chơi trò kết hôn. Không phải lúc ăn sáng, Bon nói chắc nịch. Nào và ăn đi, nó ngon, và dù sao đi nữa, tôi thật bẩn thỉu. Tôi sẽ cạo râu và đi tắm. Anh đứng dậy, đi quanh bàn và hôn lên đỉnh đầu cô. Còn về trò chơi, như cậu gọi, tớ thích chơi với cậu hơn bất kỳ ai trên thế giới. Nhưng không phải bây giờ. Không đợi cô trả lời, anh bước vào phòng tắm và đóng cửa lại. Bon cạo râu và tắm rửa. Anh cảm thấy buồn ngủ vô cùng. Giấc ngủ đến với anh từng đợt đến nỗi thỉnh thoảng anh phải dừng công việc đang làm và gục đầu xuống giữa hai đầu gối. Khi anh ấy đi đánh răng, anh ấy hầu như không thể làm được. Bây giờ anh đã nhận ra các dấu hiệu. Anh ta đã bị đánh thuốc mê. Trong cà phê hay trong nước dứa. Nó không thành vấn đề. Không có gì quan trọng. Tất cả những gì anh muốn làm là nằm xuống sàn nhà lát gạch và nhắm mắt lại. Bon say sưa lê bước ra cửa. Anh quên rằng mình đang trần truồng. Điều đó cũng không thành vấn đề. Dù sao thì cô gái cũng đã ăn xong bữa sáng của mình. Cô ấy đã ở trên giường. Anh loạng choạng bước đến chỗ cô, giữ chặt đồ đạc. Bộ kimono nằm thành đống trên sàn nhà. Cô ấy đang ngủ say, trần truồng dưới một tấm khăn trải giường. Bon mơ màng nhìn chiếc gối trống bên cạnh đầu cô. Không, anh tìm công tắc và tắt đèn. Bây giờ anh phải bò trên sàn nhà và vào phòng của mình. Anh đến giường của mình và kéo mình lên đó. Anh với tay một cục chì và chọc vào công tắc đèn ngủ. Anh nhớ nó, chiếc đèn rơi xuống sàn và bóng đèn vỡ tung. Với nỗ lực cuối cùng, Bon nằm nghiêng và để những con sóng quét qua đầu. Những con số dạ quang trên chiếc đồng hồ điện trong phòng đôi chỉ 9 giờ 30. 10 giờ, cửa phòng đôi khẽ mở. Một dáng người cao gầy in bóng trên hành lang sáng đèn. Đó là một người đàn ông. Anh ta phải cao 6 feet 6. Anh khoanh tay đứng trên ngưỡng cửa, lắng nghe. Hài lòng, anh từ từ bước vào phòng và leo lên giường. Anh ấy biết chính xác đường đi. Anh cúi xuống lắng nghe tiếng thở khe khẽ của cô gái. Một lúc sau, anh đưa tay lên ngực và nhấn công tắc. Một chiếc đèn pin với chùm sáng khuếch tán rất rộng xuất hiện. Chiếc đèn pin được gắn vào người anh ta bằng một chiếc thắt lưng giữ nó phía trên xương ức. Anh cúi người về phía trước để ánh sáng dịu nhẹ chiếu vào khuôn mặt cô gái. Kẻ đột nhập xem xét khuôn mặt của cô gái trong vài phút. Một tay anh đưa lên đỡ lấy tấm khăn trải giường ở cằm cô và nhẹ nhàng kéo tấm khăn trải giường xuống cuối giường. Bàn tay kéo tấm vải xuống không phải là bàn tay. Đó là một cặp kìm thép có khớp nối ở cuối một thanh kim loại biến mất trong một ống bọc lụa đen. Đó là một bàn tay máy móc.
Người đàn ông nhìn chằm chằm một lúc lâu vào cơ thể trần truồng, đưa ngực qua lại để mọi ngóc ngách của cơ thể đều lộ ra dưới ánh sáng. Sau đó, móng vuốt lại xuất hiện và nhẹ nhàng nâng một góc của tấm ga trải giường từ cuối giường và kéo nó trở lại trên người cô gái. Người đàn ông đứng thêm một lúc nữa để nhìn xuống khuôn mặt đang say ngủ, sau đó anh ta tắt ngọn đuốc trên ngực và lặng lẽ đi qua căn phòng đến cánh cửa mở mà Bon đang ngủ qua đó. Người đàn ông ở lâu hơn bên giường của Bon, anh soi xét từng đường nét, từng bóng đen trên khuôn mặt đen đúa khá dữ tợn nằm chết đuối gần như tuyệt chủng trên gối. Anh ta xem mạch ở cổ và đếm nó, và khi anh ta kéo tấm vải xuống, anh ta cũng làm như vậy với khu vực xung quanh trái tim. Anh đánh giá đường cong của các cơ bắp trên cánh tay và đùi của Bon và trầm ngâm nhìn vào sức mạnh tiềm ẩn trong cái bụng phẳng lì. Anh ta thậm chí còn cúi xuống gần bàn tay phải đang mở rộng và xem xét các đường sinh mệnh và số phận của nó. Cuối cùng, với sự cẩn thận vô hạn, móng vuốt thép kéo tấm vải trở lại cổ Bon. Trong một phút nữa, hình bóng cao lớn đứng trên người đàn ông đang ngủ, rồi nhẹ nhàng lướt đi và ra ngoài hành lang và cánh cửa đóng lại với một tiếng cạch. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? 14. Hãy vào phòng khách của tôi. Chiếc đồng hồ điện trong căn phòng tối mát lạnh giữa lòng núi chỉ 4 giờ 30. Bên ngoài ngọn núi, Krebsky đã ngột ngạt và bế tắc qua một ngày khác. Ở cuối phía đông của hòn đảo, hàng loạt loài chim, diệp Louisiana, bồ nông, chim chích chòe, chim sáo, vượn, chim hồng hạc và một số loài cò thìa hoa hồng, tiếp tục xây tổ, làm tổ hoặc đánh bắt cá ở vùng nước nông của hồ. Hầu hết những con chim đã bị quấy rầy thường xuyên trong năm đó đến nỗi chúng đã từ bỏ mọi ý định xây dựng. Trong vài tháng qua, họ đã bị đột kích đều đặn bởi con quái vật đến vào ban đêm và thiêu rụi nơi trú ẩn cũng như nơi bắt đầu làm tổ của họ. Năm nay nhiều con không sinh sản. Sẽ có những phong trào di cư mơ hồ và nhiều người sẽ chết vì căng thẳng thần kinh chiếm giữ các đàn chim khi chúng không còn bình yên và riêng tư. Ở đầu kia của hòn đảo, trên Guanera đã tạo cho ngọn núi vẻ ngoài phủ đầy tuyết, đàn chim cốc khổng lồ đã qua ngày thường là ăn ngấu nghiến cá và trả lại một ao sơ phân quý giá cho chủ nhân và người bảo vệ của chúng. Không có gì cản trở mùa làm tổ của chúng. Bây giờ chúng đang ồn ào nghịch đống que củi lộn xộn sẽ là tổ của chúng, mỗi đống que cách đống kế tiếp đúng 60 cm. Vì Guanai là một loài chim hay gây gổ và vòng tròn 60 cm này tượng trưng cho không gian sparring của chúng. Chẳng mấy chốc, những con cái sẽ đẻ 3 quả trứng mà từ đó đàn của chủ nhân chúng sẽ tăng lên trung bình 2 con chim cốc non. Bên dưới đỉnh núi, nơi công việc đào đất bắt đầu, khoảng 100 đàn ông và phụ nữ da đen là lực lượng lao động đang đi đến cuối ca làm việc trong ngày. 50 thước khối phân chim khác đã được đào từ sườn núi và 20 thước sân thượng khác đã được thêm vào mặt bằng làm việc. Bên dưới, sườn núi trông giống như những vườn nho bậc thang ở Thượng Ý, chỉ khác là ở đây không có dây leo, chỉ có những thềm sâu cằn cỗi được khoét sâu trong sườn núi. Và ở đây, thay vì mùi hôi thối của khí đầm lầy trên phần còn lại của hòn đảo, có mùi ammoniac nồng nặc, và cơn gió nóng xấu xí giữ cho các công trình đào khô ráo thổi lớp bụi màu nâu trắng mới biến thành màu nâu vào mắt, tai và mũi của chúng. Những người thợ đào, nhưng những người công nhân đã quen với mùi và bụi, và đó là công việc dễ dàng, lành mạnh. Họ không có khiếu nại. Chiếc xe tải chở sắt cuối cùng trong ngày khởi hành trên đường mòn Decauville ngoằn ngoèo xuống sườn núi đến máy nghiền và giải phân cách. Một hồi còi vang lên và những người công nhân vác những chiếc cuốc vụng về của họ và uể oải di chuyển xuống phía dãy nhà quân set có dây điện cao là khu nhà của họ. Ngày mai, ở phía bên kia ngọn núi, con tàu hàng tháng sẽ cập cảng nước sâu mà họ đã giúp xây dựng 10 năm trước, nhưng kể từ đó, họ chưa bao giờ nhìn thấy. Điều đó có nghĩa là các cửa hàng tươi sống, hàng hóa tươi sống và đồ trang sức rẻ tiền ở căng tin. Nó sẽ là một kỳ nghỉ, sẽ có rượu rum và khiêu vũ và một vài trận đánh nhau. Cuộc sống thật tốt. Cuộc sống cũng tốt cho các nhân viên cấp cao bên ngoài, tất cả đều là người da đen Trung Quốc như những người đàn ông đã săn lùng Bon, Poirot và cô gái. Họ cũng ngừng công việc trong nhà để xe, cửa hàng máy móc, trạm gác và lọc đến khu của các sĩ quan. Ngoài nhiệm vụ canh gác và tải hàng, ngày mai cũng sẽ là ngày nghỉ của hầu hết bọn họ. Họ cũng sẽ uống rượu và nhảy múa, và hàng tháng sẽ có một loạt các cô gái mới từ bên trong. Một số cuộc hôn nhân, từ lâu cuối cùng sẽ tiếp tục trong nhiều tháng hoặc nhiều tuần nữa tùy theo sở thích của người chồng, nhưng đối với những người khác thì sẽ có một sự lựa chọn mới. Sẽ có một số cô gái lớn hơn đã sinh con trong nhà trẻ và đang quay trở lại để thực hiện một nhiệm vụ bên ngoài mới, và sẽ có một số trẻ nhỏ đã đến tuổi trưởng thành và sẽ ra đời. Lần đầu tiên, sẽ có những trận đánh nhau vì những thứ này và máu sẽ đổ,
Nhưng cuối cùng khu vực dành cho các sĩ quan sẽ ổn định trong 1 tháng nữa của cuộc sống chung, mỗi sĩ quan cùng với người phụ nữ của mình để chăm sóc nhu cầu của mình. Sâu thẳm trong trái tim mát mẻ của ngọn núi, khác xa so với cuộc sống bề mặt đầy kỷ luật này, Bon thức dậy trên chiếc giường êm ái của mình. Ngoài cơn đau đầu nhẹ do niệm niệm, anh cảm thấy khỏe khoắn và thoải mái. Đèn trong phòng cô gái bật sáng và anh có thể nghe thấy tiếng cô ấy đi lại. Anh vung chân xuống đất, tránh những mảnh thủy tinh từ chiếc đèn vỡ, nhẹ nhàng bước đến tủ đựng quần áo và mặc chiếc áo kimono đầu tiên đến tay anh. Anh đi ra cửa, cô gái để một đống kimono trên giường và đang thử chúng trước tấm gương treo tường. Cô ấy mặc một chiếc váy rất lịch sự bằng lụa màu xanh da trời. Nó trông tuyệt vời trên nền vàng của làn da cô ấy. Bon nói, đó là cái đó. Cô quay người lại, tay bịt miệng, cô lấy nó xuống. Ồ, là bạn, cô mỉm cười với anh. Tôi đã nghĩ rằng bạn sẽ không bao giờ thức dậy. Tôi đã nhìn bạn nhiều lần. Tôi đã quyết định đánh thức bạn lúc 5 giờ. Bây giờ là 4 giờ rưỡi và tôi đói. Bạn có thể lấy cho chúng tôi thứ gì đó để ăn không? Tại sao không? Bon bước tới giường cô. Khi đi ngang qua cô, anh quàng tay qua eo cô và kéo cô theo. Anh xem xét những chiếc chuông. Anh nhấn nút được đánh dấu, dịch vụ phòng. Anh ấy nói, còn những người khác thì sao? Hãy điều trị đầy đủ. Cô ấy cười khúc khích, nhưng thợ làm móng là gì? Ai đó làm móng cho bạn. Chúng ta phải cố gắng hết sức cho Dr. No. Sâu thẳm trong tâm trí Bon là nhu cầu cấp thiết phải có trong tay một loại vũ khí nào đó, một cây kéo còn tốt hơn là không có gì. Bất cứ điều gì sẽ làm. Anh bấm thêm 2 hồi chuông nữa. Anh để cô đi và nhìn quanh phòng. Ai đó đã đến khi họ đang ngủ và lấy đi đồ ăn sáng. Có một khay đồ uống trên tủ buffet dựa vào tường. Bon đi qua và kiểm tra nó. Nó có mọi thứ, đặt giữa những cái chai là 2 tờ thực đơn, những trang bìa kép khổng lồ được in chữ. Họ có thể đến từ Savoy Grill, hoặc 21, hoặc Tour Dozen. Bon lướt mắt xuống một trong số chúng. Nó bắt đầu với caviar double de beluga và kết thúc với sorbet de la champagne. Ở giữa là mọi món ăn có thành phần không bị hỏng khi đông lạnh sâu. Bon ném nó xuống, người ta chắc chắn không thể cào nhàu về chất lượng của format trong bẫy. Có tiếng gõ cửa và May tinh tế bước vào. Theo sau cô là 2 cô gái Trung Quốc khác đang díu dít. Bon phớt lờ sự hòa nhã của họ, gọi trà và bánh mì nướng phết bơ cho Honikai và bảo họ chăm sóc tóc và móng tay cho cô ấy. Rồi anh vào phòng tắm, uống vài viên aspirin và tắm nước lạnh. Anh mặc lại bộ kimono, nhận ra rằng mình trông thật ngu ngốc khi mặc nó, và quay trở lại phòng. May rạng rỡ hỏi liệu anh ấy có đủ tốt để chọn món mà anh ấy và bà Brice muốn ăn tối không. Không chút hào hứng, Bon đã gọi món trứng cá muối, cốt lết cừu nướng và salad, và những thiên thần trên lưng ngựa cho mình. Khi Honikai từ chối đưa ra bất kỳ gợi ý nào, anh ấy đã chọn dưa gang, gà nướng panglay và kem vani với sốt sô-cô-la nóng cho cô ấy. May má lúm đồng tiền của cô nhiệt tình và tán thành. Bác sĩ hỏi liệu 7 giờ 45 ăn 8 có thuận tiện không? Bon nói cộc lốc rằng sẽ làm được. Cảm ơn rất nhiều, ông Brice. Tôi sẽ gọi cho bạn lúc 7 giờ 40 phút. Bon bước tới chỗ Honikai đang được phục vụ tại bàn trang điểm. Anh quan sát những ngón tay thanh tú đang bận rộn làm việc trên tóc và móng tay cô. Cô thích thú cười với anh trong gương. Anh ta cộc cằn nói, đừng để họ biến anh thành một con khỉ quá đáng, và đi đến khay đồ uống. Anh tự rót cho mình một ly buốc bông cứng và soda rồi mang vào phòng riêng. Quá nhiều cho ý tưởng của anh ấy về việc nắm giữ vũ khí. Kéo, rũa và đầu giò được gắn vào thắt lưng của thợ làm móng bằng một sợi dây xích. Cái kéo của thợ cắt tóc cũng vậy. Bon ngồi xuống chiếc giường nhàu nhĩ của mình và đắm chìm trong men say và những suy nghĩ u ám. Những người phụ nữ đã đi. Cô gái nhìn vào anh. Khi anh không ngẩng đầu lên, cô quay trở lại phòng và để anh một mình. Tất nhiên, Bon vào phòng cô để lấy cho mình một ly khác. Anh ấy nói một cách chiếu lệ, em yêu, trông em thật tuyệt. Anh liếc nhìn chiếc đồng hồ trên tường và quay lại uống nước và mặc một bộ kimono ngu ngốc khác, một bộ màu đen trơn. Đúng lúc đó, có tiếng gõ cửa khe khẽ và cả hai lặng lẽ ra khỏi phòng, dọc theo hành lang vắng vẻ, duyên dáng. May dừng lại ở thang máy. Cánh cửa của nó đã được mở bởi một gui Trung Quốc háo hức khác. Họ bước vào và cửa đóng lại. Bon nhận thấy thang máy được làm bởi Waywood Otis. Mọi thứ trong nhà tù đều sang trọng. Anh dùng mình ghê tởm trong lòng. Anh nhận thấy phản ứng. Anh quay sang cô gái. Anh xin lỗi em yêu. Có chút đau đầu.
Anh không muốn nói với cô rằng tất cả những trò đóng kịch sang trọng này đang làm anh thất vọng, rằng anh không hề biết chút gì về tất cả những chuyện đó, rằng anh biết đó là một tin xấu, và rằng anh không có chút ý niệm nào về một kế hoạch làm thế nào để đưa họ ra khỏi bất kỳ tình huống nào họ đang gặp phải. Đó là điều tồi tệ nhất của nó. Không có gì khiến tinh thần của Bond suy sụp nhiều bằng việc biết rằng anh không có một đường tấn công hay phòng thủ nào. Cô gái tiến lại gần anh. Cô ấy nói, tôi xin lỗi, James. Tôi hy vọng nó sẽ biến mất. Anh không giận em chuyện gì chứ? Bond cố nặn ra một nụ cười. Anh nói, không, em yêu. Tôi chỉ giận bản thân mình thôi. Anh hạ giọng, bây giờ, về buổi tối hôm nay. Cứ để việc nói chuyện cho tôi. Hãy cứ tự nhiên và đừng lo lắng bởi Dr. No. Anh ấy có thể hơi điên một chút. Cô trịnh trọng gật đầu. Tôi sẽ cố hết sức. Thang máy thở dài khi dừng lại. Bond không biết họ đã đi bao xa 100 feet, 200. Cánh cửa tự động rít lên và Bond cùng cô gái bước ra một căn phòng lớn. Nó lúc đó trống rỗng. Đó là một căn phòng có trần cao, dài khoảng 60 bộ, 3 mặt xếp đầy sách cao đến tận trần. Thoạt nhìn, bức tường thứ tư dường như được làm bằng kính cứng màu xanh đen. Căn phòng dường như là một phòng học và thư viện kết hợp. Có một chiếc bàn lớn đầy giấy ở một góc và một chiếc bàn ở giữa với các tạp chí và báo chí. Những chiếc ghế câu lạc bộ thoải mái, bọc da đỏ, được điểm xuyết xung quanh. Tấm thảm có màu xanh đậm và ánh sáng từ những chiếc đèn tiêu chuẩn rất dịu. Điểm kỳ lạ duy nhất là khay đồ uống và tủ buffet kê sát vào giữa bức tường kính dài, ghế và đôi khi là bàn có gạt tàn được sắp xếp theo hình bán nguyệt xung quanh nó để căn phòng ở chính giữa phía trước bức tường trống. Mắt Bond bắt gặp một vòng xoáy chuyển động trong tấm kính đen. Anh đi ngang qua căn phòng. Một đám cá nhỏ màu bạc đuổi theo một con cá lớn hơn chạy băng qua vùng xanh đậm. Có thể nói, chúng biến mất khỏi mép màn hình. Vừa này là cái gì vậy? Một cái bể cá. Bond nhìn lên trên, cách trần nhà một thước, những con sóng nhỏ vỗ vào mặt kính. Phía trên những con sóng là một dải màu xanh đen xám hơn, điểm xuyết những tia sáng. Các phác thảo của Orion là đầu mối. Đây không phải là một thủy cung. Đây chính là biển và bầu trời đêm. Toàn bộ một bên của căn phòng được làm bằng kính bọc thép. Họ đang ở dưới biển, nhìn thẳng vào lòng biển, sâu 20 feet. Bond và cô gái đứng chết chân. Khi họ quan sát, có một cái nhìn thoáng qua về hai quả cầu khổng lồ đang mở toang hoác. Đầu và sườn sâu màu vàng óng hiện ra trong chốc lát rồi biến mất. Một con cá mú lớn, một đàn cá cơm màu bạc dừng lại, lượn lờ rồi phóng đi. Những chiếc tua dài 20 phút của một chiến binh người Bồ Đào Nha chậm chậm trôi qua cửa sổ, lấp lánh màu tím khi chúng bắt gặp ánh sáng. Phía trên là khối u sẫm màu ở dưới bụng và đường viền của bọng đái căng phồng, chao đảo theo làn gió nhẹ. Bond đi dọc theo bức tường, bị mê hoặc bởi ý tưởng được sống với bức tranh chuyển động chậm chạp, thay đổi không ngừng này. Một bông hoa tulip lạnh lùng, vỏ sò đang từ từ tiến lên cửa sổ từ mặt sàn, một đàn cá chuồn và cá thần tiên và một con cá hồng ánh trăng đỏ rực đang huýt và dụi mình vào một góc của tấm kính và một con rết biển đi dọc theo, gặm nhấm những con tảo nhỏ nhất. Phải lớn lên mỗi ngày ở bên ngoài cửa sổ. Một bóng đen dài dừng lại ở giữa cửa sổ rồi từ từ di chuyển ra xa. Nếu chỉ có một người có thể nhìn thấy nhiều hơn nữa. Vâng lời, hai luồng ánh sáng lớn, từ bên ngoài, màn hình chiếu xuống nước. Trong một khoảnh khắc họ tìm kiếm một cách độc lập. Sau đó, họ hội tụ vào cái bóng đang rời đi và quả ngư lôi xám xỉn của một con cá mập dài 12 phút hiện ra với tất cả các chi tiết của nó. Bond thậm chí có thể nhìn thấy đôi mắt màu hồng giống như con lợn tò mò đảo trong ánh sáng và nhịp đập chậm chạp của những chiếc lược mang nghiêng. Trong một khoảnh khắc, con cá mập lao thẳng vào chùm tia hội tụ và cái miệng hình bán nguyệt màu trắng lộ ra bên dưới cái đầu phẳng của loài bò sát. Nó đứng yên trong một giây và sau đó, với một cú xoáy tao nhã, khinh khỉnh, chiếc đuôi khổng lồ cục ngược quay lại và với một cú rung nhanh như chớp, con cá mập đã biến mất. Đèn pha đã tắt, Bond từ từ quay lại. Anh ấy mong được gặp bác sĩ không, nhưng căn phòng vẫn trống rỗng. Nó trông tĩnh lặng và vô hồn so với những bí ẩn đang rung động bên ngoài cửa sổ. Bond nhìn lại, điều này sẽ như thế nào trong màu sắc của ban ngày, khi người ta có thể nhìn thấy mọi thứ có lẽ từ 20 thước trở lên. Sẽ như thế nào trong một cơn bão khi những con sóng vỗ vào cửa kính không một tiếng động, chạm gần đến sàn rồi cuốn lên và khuất khỏi tầm mắt. Nó sẽ như thế nào vào buổi tối khi những tia nắng vàng cuối cùng chiếu vào nửa trên của căn phòng và vùng nước bên dưới đầy những con vi trùng nhảy múa và côn trùng nước nhỏ. Thật là một người đàn ông tuyệt vời, người đã nghĩ ra ý tưởng tuyệt đẹp này, và thật là một kỳ công kỹ thuật phi thường để thực hiện nó.
Làm thế nào mà ông đã thực hiện nó? Chỉ có thể có một cách, anh ta hẳn đã xây bức tường kính sâu bên trong vách đá và sau đó khéo léo loại bỏ hết lớp này đến lớp đá bên ngoài cho đến khi những người thợ lặn lấy được lớp da san hô cuối cùng. Nhưng kính dày bao nhiêu? Ai đã lăn nó cho anh ta? Làm thế nào anh ta có được nó đến hòn đảo? Anh ấy đã sử dụng bao nhiêu thợ lặn? Bao nhiêu, Chúa trên thiên đường, nó có thể có giá. 1 triệu đô la Mỹ. Đó là một giọng nói trầm đục, vang vọng, với một chút giọng Mỹ. Bon từ từ quay người, gần như miễn cưỡng, ra khỏi cửa sổ. Bác sĩ No đã đi qua một cánh cửa phía sau bàn làm việc của anh ấy. Anh nhân từ đứng nhìn họ, với một nụ cười mỏng manh trên môi. Tôi đoán là bạn đang thắc mắc về chi phí. Khách của tôi thường nghĩ về khía cạnh vật chất sau khoảng 15 phút. Là bạn. Tôi đã. Vẫn mỉm cười, Bon đã quen với nụ cười mỏng manh đó, bác sĩ No chậm rãi bước ra từ phía sau bàn làm việc và tiến về phía họ. Anh ta dường như lướt đi hơn là bước đi. Đầu gối của anh ấy không làm sứt mẻ lớp vải mờ, ánh kim loại súng của bộ kimono và không có đôi giày nào lộ ra bên dưới đường viền quét. Ấn tượng đầu tiên của Bon là gầy gò, cương nghị và cao. Dr. No cao hơn Bon ít nhất 6 inch, nhưng dáng người thẳng tắp, bất động của anh khiến anh có vẻ còn cao hơn. Đầu cũng thon dài và thuôn nhọn từ hộp sọ tròn, hói hoàn toàn xuống cằm nhọn khiến người ta có ấn tượng giống như một giọt nước mưa đảo ngược hay đúng hơn là giọt dầu, vì da có màu vàng đậm gần như trong mờ. Không thể xác định tuổi của bác sĩ No, theo như những gì Bon có thể thấy, không có nếp nhăn nào trên khuôn mặt. Thật kỳ lạ khi nhìn thấy một cái trán nhẵn nhụi như đỉnh hộp sọ bóng loáng. Ngay cả đôi má hóp vào bên dưới gò má nổi bật cũng trông nhẵn nhụi như ngà voi. Có một cái gì đó kiểu Dali-S về đôi lông mày, chúng đẹp và đen, vểnh lên như thể chúng được tô vẽ để trang điểm cho một thầy phù thủy. Bên dưới họ, đôi mắt đen nhánh rách nhìn chằm chằm ra khỏi hộp sọ. Họ không có lông mi, trông chúng giống như miệng của hai khẩu súng lục ổ quay nhỏ, thẳng thắn, không chớp mắt và hoàn toàn không có biểu cảm. Chiếc mũi thanh mảnh khép rất gần phía trên cái miệng rộng bị nén lại, mặc dù nụ cười phác họa gần như vĩnh viễn nhưng chỉ thể hiện sự tàn ác và uy quyền. Cằm hếch về phía cổ. Sau đó, Bon nhận thấy rằng nó hiếm khi di chuyển ra xa tâm hơn một chút, tạo cảm giác rằng đầu và các đốt sống là một mảnh. Hình thù kỳ dị đang lướt đi trông giống như một con sâu có nọc độc khổng lồ bọc trong giấy thiếp màu xám, và Bon sẽ không ngạc nhiên khi thấy phần còn lại của nó lê lết dọc theo tấm thảm phía sau. Bác sĩ không đến cách họ 3 bước và dừng lại. Vết thương ở khuôn mặt cao lớn mở ra. Thứ lỗi cho tôi vì đã không bắt tay với bạn, giọng nói trầm đều đều. Tôi không thể, tay áo từ từ tách ra và mở ra. Tôi không có tay. Hai cặp kìm thép lộ ra trên thân sáng loáng và được giơ lên để kiểm tra như bàn tay của một con bọ ngựa đang cầu nguyện. Sau đó hai ống tay áo lại nối vào nhau. Bon cảm thấy cô gái bên cạnh giật mình. Các khẩu độ màu đen quay về phía cô. Chúng trượt xuống mũi cô. Giọng nói thẳng thừng, đó là một điều bất hạnh. Đôi mắt quay trở lại với Bon. Bạn đang chiêm ngưỡng bể cá của tôi. Đó là một tuyên bố, không phải là một câu hỏi. Con người thích thú và chim chóc. Tôi cũng quyết định thưởng thức món cá. Tôi thấy chúng đa dạng và thú vị hơn nhiều. Tôi chắc rằng cả hai bạn đều chia sẻ sự nhiệt tình của tôi. Bon nói, tôi chúc mừng bạn. Tôi sẽ không bao giờ quên căn phòng này. Không, trên thực tế, lại là một tuyên bố, có lẽ với một sự thay đổi mỉa mai. Nhưng chúng ta có nhiều điều để nói. Và rất ít thời gian. Vui lòng ngồi xuống, bạn sẽ có một thức uống. Thuốc lá ở bên cạnh ghế của bạn. Bác sĩ No di chuyển đến một chiếc ghế da cao và ngồi xuống. Bon ngồi xuống chiếc ghế đối diện. Cô gái ngồi giữa họ và hơi lùi lại. Bon cảm thấy có chuyển động đằng sau mình. Anh nhìn qua vai, một người đàn ông thấp, người da đen gốc hoa, dáng người như một đô vật, đứng bên khay đồ uống. Anh ta mặc quần tây đen và áo khoác trắng bảnh bao. Đôi mắt hạnh nhân đen trên khuôn mặt trăng rộng chạm vào anh và lướt đi một cách vô tình. Bác sĩ không nói, đây là vệ sĩ của tôi. Anh ấy là chuyên gia trong nhiều thứ. Không có gì bí ẩn về sự xuất hiện đột ngột của anh ấy. Tôi luôn mang theo thứ được gọi là bộ đàm ở đây, anh ta hét cằm về phía ngực áo kimono. Vì vậy, tôi có thể triệu tập anh ấy khi anh ấy cần. Cô gái sẽ có gì? Không phải, vợ của anh. Trái phiếu quay sang Honikai. Đôi mắt cô mở to và nhìn chằm chằm. Cô khẽ nói, cho một cốc Coca-Cola. Bon cảm thấy một thoáng nhẹ nhõm. Ít nhất thì cô ấy đã không bị màn trình diễn làm cho thất vọng. Bon nói,
Và tôi muốn một ly vodka martini khô loại vừa với một lát vỏ chanh. Vui lòng lắc và không khuấy. Tôi thích vodka Nga hoặc Ba Lan hơn. Bác sĩ No nở thêm một nụ cười mỏng manh. Tôi thấy anh cũng là một người đàn ông biết mình muốn gì. Nhân dịp này mong muốn của bạn sẽ được thỏa mãn. Bạn không thấy rằng nó thường là như vậy sao? Khi một người muốn một thứ, người ta có được nó không? Đó là kinh nghiệm của tôi. Những điều nhỏ nhặt. Nếu bạn thất bại ở những việc lớn nghĩa là bạn không có tham vọng lớn. Tập trung đó là tất cả. Các năng khiếu đến, các cụ tự rèn mình. Hãy cho tôi một điểm tựa và tôi sẽ di chuyển thế giới, nhưng chỉ khi mong muốn di chuyển thế giới ở đó. Đôi môi mỏng khẽ cong xuống tỏ vẻ phản đối. Nhưng đây là nói nhảm. Chúng tôi đang thực hiện cuộc trò chuyện. Thay vào đó, chúng ta hãy nói chuyện. Cả hai chúng tôi chắc chắn, thích nói chuyện hơn là trò chuyện. Là martini theo ý thích của bạn. Bạn có đủ thuốc lá và loại phù hợp để chữa trị căn bệnh ung thư của mình không? Như chỉ thị, Sam, đặt bình lắc bên cạnh người đàn ông và một chai Coca-Cola khác bên cạnh cô gái. Bây giờ chắc là 8:10. Chúng ta sẽ ăn tối vào lúc 9 giờ chính xác. Bác sĩ No ngồi thẳng hơn một chút trên ghế của mình. Anh nghiêng mình về phía trước, nhìn chằm chằm vào Bon. Có một khoảnh khắc im lặng trong phòng. Sau đó, bác sĩ No nói, và bây giờ, thưa ngài James Bond của sở mật vụ, chúng ta hãy kể cho nhau nghe những bí mật của mình. Đầu tiên, để cho bạn thấy rằng tôi không giấu giếm điều gì, tôi sẽ nói cho bạn biết của tôi. Sau đó, bạn sẽ cho tôi biết của bạn. Đôi mắt của bác sĩ No sáng rực lên. Nhưng chúng ta hãy nói cho nhau biết sự thật. Anh ta rút một móng vuốt thép ra khỏi ống tay áo rộng và giơ nó lên. Anh dừng lại, tôi sẽ làm như vậy. Nhưng bạn cũng phải làm như vậy. Nếu bạn không làm thế, những người này, anh ta chỉ móng vuốt vào mắt mình, sẽ biết rằng bạn đang nói dối. Bác sĩ No nhẹ nhàng đưa chiếc móng thép đến trước mỗi mắt và gõ nhẹ vào giữa mỗi nhãn cầu. Mỗi nhãn cầu lần lượt phát ra một tiếng tinh buồn tẻ. Những cái này, bác sĩ không nói, thấy mọi thứ. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? 15. Hộp Pandora. James Bond cầm ly của mình lên và nhấm nháp một cách trầm tư. Có vẻ như vô nghĩa để tiếp tục vô tội vạ. Câu chuyện về việc đại diện cho hiệp hội Audubon của anh ấy dù sao cũng là một câu chuyện mỏng manh mà bất kỳ ai biết về các loài chim đều có thể chọc thủng. Rõ ràng là vỏ bọc của chính anh ta đã bị xé nát. Anh phải tập trung bảo vệ cô gái. Trước hết anh phải trấn an cô. Bond mỉm cười với Dr. No. Anh ấy nói, tôi biết về mối liên hệ của cô ở Kinh House, cô Taro. Cô ấy là đại lý của bạn. Tôi đã ghi lại sự thật và nó sẽ được tiết lộ trong một số trường hợp nhất định. Vẻ mặt của bác sĩ No tỏ ra không quan tâm, cũng như những sự thật khác. Nhưng, nếu chúng ta muốn nói chuyện, hãy để chúng ta nói mà không cần bất kỳ hiệu ứng sân khấu nào nữa. Bạn là một người đàn ông thú vị, nhưng không nhất thiết phải làm cho bản thân bạn trở nên thú vị hơn bạn vốn có. Bạn đã phải chịu bất hạnh mất đôi tay của bạn. Bạn đeo tay cơ khí. Nhiều người đàn ông bị thương trong chiến tranh mặc chúng. Bạn đeo kính áp tròng thay vì đeo kính. Bạn sử dụng bộ đàm thay vì chuông để triệu tập người hầu của mình. Không còn nghi ngờ gì nữa, bạn có những mánh khóe khác. Nhưng thưa bác sĩ không, ông vẫn là một người ngủ, ăn và đại tiện như tất cả chúng tôi. Vì vậy, không có mánh khóe phù hợp nữa, xin vui lòng. Tôi không phải là một trong những người đào phân chim của bạn và tôi không ấn tượng với họ. Bác sĩ No hơi nghiêng đầu, nói một cách dũng cảm, ông Bond, tôi chấp nhận lời của trách, chắc chắn tôi đã phát triển những thói quen khó chịu do sống quá lâu cùng bầy vượn. Nhưng đừng nhầm lẫn những phong cách này với vô tội vạ. Tôi là một kỹ thuật viên, tôi phù hợp với công cụ cho vật liệu, tôi cũng sở hữu nhiều công cụ để làm việc với vật liệu chịu lửa. Tuy nhiên, bác sĩ No nâng hai ống tay áo đã nối của mình lên một inch và để chúng tụt vào lòng, chúng ta hãy tiếp tục cuộc nói chuyện của mình. Thật là một niềm vui hiếm có khi có một người lắng nghe thông minh và tôi sẽ rất vui khi kể cho bạn nghe câu chuyện về một trong những người đàn ông phi thường nhất trên thế giới. Bạn là người đầu tiên nghe thấy nó. Tôi đã không nói với nó trước đây. Anh là người duy nhất tôi từng gặp sẽ đánh giá cao câu chuyện của tôi và cũng như, bác sĩ No dừng lại để ý nghĩa của những từ cuối cùng khiến bản thân cảm thấy, hãy giữ nó cho riêng mình. Anh ấy tiếp tục, điều thứ hai trong số những cân nhắc này cũng áp dụng cho cô gái. Vì vậy, đó là nó. Tâm trí Bond không mấy nghi ngờ kể từ khi Spandau mở lòng với họ, và kể từ đó, thậm chí trước đó, ở Jamaica, nơi những nỗ lực nhằm vào anh không hề nửa vời. Ngay từ đầu Bond đã cho rằng người đàn ông này là một kẻ giết người,
rằng đó sẽ là một cuộc đấu tay đôi cho đến chết. Anh ta đã có niềm tin mù quáng quen thuộc rằng anh ta sẽ thắng cuộc đấu tay đôi cho đến thời điểm người phun lửa chĩa vào anh ta. Sau đó, anh đã bắt đầu nghi ngờ. Bây giờ anh đã biết, người đàn ông này quá mạnh, được trang bị quá tốt. Bon nói, cô gái nghe điều này chẳng ích gì. Cô ấy không có gì để làm với tôi. Tôi tìm thấy cô ấy ngày hôm qua trên bãi biển. Cô ấy là người Jamaica đến từ Morgan Harbor. Cô thu thập vỏ sò. Người của anh đã phá hủy chiếc xuồng của cô ấy nên tôi phải mang cô ấy theo. Gửi cô ấy đi bây giờ và sau đó trở về nhà. Cô ấy sẽ không nói chuyện. Cô ấy sẽ thề là không. Cô gái quyết liệt ngắt lời, tôi sẽ nói. Tôi sẽ nói tất cả mọi thứ. Tôi sẽ không di chuyển. Tôi sẽ ở lại với bạn. Bon nhìn cô, anh lạnh lùng nói, anh không muốn em. Bác sĩ No nhẹ nhàng nói, đừng lãng phí hơi thở của bạn cho những anh hùng này. Không ai đến hòn đảo này đã từng rời bỏ nó. Bạn hiểu không, không ai thậm chí không phải là ngư dân đơn giản nhất. Đó không phải là chính sách của tôi. Đừng tranh luận với tôi hoặc cố gắng lừa gạt tôi. Nó hoàn toàn vô dụng. Bon xem xét khuôn mặt, không có sự tức giận trong đó, không có sự bướng bỉnh, không có gì ngoài sự thờ ơ tột độ. Anh nhún vai, anh nhìn cô gái và mỉm cười. Anh ấy nói, được rồi, em yêu. Và tôi không có ý đó. Tôi ghét bạn để đi đi. Chúng ta sẽ ở cùng nhau và lắng nghe những gì gã điên nói. Cô gái vui vẻ gật đầu. Cứ như thể người yêu của cô ấy đã đe dọa đuổi cô ấy ra khỏi rạp chiếu phim và bây giờ đã nguôi ngoai. Bác sĩ No nói, với cùng một giọng nói nhẹ nhàng vang vọng, ông nói đúng, ông Bon. Đó chỉ là những gì tôi đang có, một kẻ điên. Tất cả những người đàn ông vĩ đại nhất đều là những kẻ điên. Họ bị chiếm hữu bởi một cơn hưng cảm thúc đẩy họ tiến tới mục tiêu của mình. Các nhà khoa học vĩ đại, các triết gia, các nhà lãnh đạo tôn giáo tất cả đều điên rồ. Điều gì khác ngoài mục đích duy nhất mù quáng có thể đã tập trung vào thiên tài của họ, sẽ khiến họ đi theo mục đích của mình. Mania, Mr. Bon thân mến của tôi, là vô giá như thiên tài. Tiêu hao năng lượng, tầm nhìn rời rạc, mất động lực, không theo kịp đó là những tật xấu của bầy đàn. Bác sĩ No hơi ngả người ra sau ghế. Tôi không sở hữu những tật xấu này. Tôi, như bạn nói một cách chính xác, một kẻ điên, thưa ngài Bon, với một cơn cuồng quyền lực. Đó, những lỗ đen lấp lánh trống rỗng nhìn Bon qua kính áp tròng, là ý nghĩa của cuộc đời tôi. Đó là lý do tại sao tôi ở đây. Đó là lý do tại sao bạn ở đây. Đó là lý do tại sao nơi đây tồn tại. Bon cầm ly lên và uống cạn. Anh ấy đổ đầy nó một lần nữa từ máy lắc. Ông nói, tôi không ngạc nhiên. Việc nghĩ rằng bạn là vua của nước Anh, hay Tổng thống Hoa Kỳ, hay Chúa, đã trở thành thói quen cũ. Các trại tị nạn có đầy đủ của họ. Sự khác biệt duy nhất là thay vì im lặng, bạn đã xây dựng nơi trú ẩn của riêng mình và tự nhốt mình trong đó. Nhưng tại sao bạn làm điều đó? Tại sao việc ngồi im lặng trong phòng giam này lại khiến bạn ảo tưởng về sức mạnh? Sự cáu kỉnh thoáng qua khóe miệng mỏng manh. Thưa ông Bon, quyền lực là chủ quyền. Nguyên tắc đầu tiên của Clausewitz là có một cơ sở an toàn. Từ đó người ta tiến tới tự do hành động. Cùng nhau, đó là chủ quyền. Tôi đã đảm bảo những điều này và nhiều hơn nữa. Không ai khác trên thế giới sở hữu chúng ở mức độ tương tự. Họ không thể có chúng. Thế giới quá công khai. Những điều này chỉ có thể được bảo mật trong sự riêng tư. Bạn nói về các vị vua thêm tổng thống. Họ sở hữu bao nhiêu sức mạnh, nhiều như người dân của họ sẽ cho phép họ. Ai trên thế giới có quyền sinh tử đối với người dân của mình? Bây giờ Stalin đã chết, bạn có thể nêu tên bất kỳ người đàn ông nào ngoại trừ tôi không? Và làm thế nào để tôi sở hữu sức mạnh đó, chủ quyền đó? Thông qua quyền riêng tư, thông qua thực tế là không ai biết, thông qua thực tế là tôi không phải chịu trách nhiệm với bất kỳ ai. Bon nhún vai, đó chỉ là ảo tưởng sức mạnh thôi, bác sĩ No. Bất kỳ người đàn ông nào với một khẩu súng lục đã nạp đạn đều có quyền sinh tử đối với người hàng xóm của mình. Những người khác bên cạnh bạn đã giết người trong bí mật và bỏ trốn với nó. Cuối cùng, họ thường nhận được sa mạc của mình, một sức mạnh lớn hơn những gì họ sở hữu được cộng đồng tác động lên họ. Điều đó sẽ xảy ra với bạn, Dr. No. Tôi nói cho bạn biết, việc bạn tìm kiếm quyền lực là một ảo tưởng bởi vì bản thân quyền lực là một ảo ảnh. Bác sĩ No nói một cách bình đẳng, sắc đẹp cũng vậy, thưa ông Bon. Nghệ thuật cũng vậy, tiền bạc cũng vậy, cái chết cũng vậy. Và vì vậy sao có lẽ, là cuộc sống. Những khái niệm này là tương đối. Cách chơi chữ của bạn không làm tôi rung động. Tôi biết triết học, tôi biết đạo đức,
và tôi biết logic tôi dám chắc là giỏi hơn bạn. Nhưng chúng ta hãy tránh xa cuộc tranh luận vô ích này. Chúng ta hãy quay lại nơi tôi đã bắt đầu, với sự cuồng nhiệt về quyền lực, hoặc, nếu bạn muốn, ảo tưởng về quyền lực. Và làm ơn, thưa ngài Bond, một lần nữa nụ cười cố định lại thêm một nếp nhăn, xin đừng tưởng tượng rằng cuộc trò chuyện kéo dài nửa giờ với ngài sẽ thay đổi khuôn mẫu cuộc đời tôi. Thay vào đó, hãy quan tâm đến lịch sử theo đuổi của tôi, hãy để chúng tôi nói về một ảo ảnh. Tiếp tục đi, Bond liếc nhìn cô gái. Cô bắt gặp ánh mắt anh. Cô đưa tay lên miệng như để giấu một cái ngáp. Bond nhe răng cười với cô. Anh tự hỏi khi nào bác sĩ No sẽ thích thú khi bẻ gãy tư thế thờ ơ của cô ấy. Bác sĩ No nói một cách nhân từ, tôi sẽ cố gắng không làm bạn chán. Sự thật thú vị hơn nhiều so với lý thuyết, bạn có đồng ý không? Bác sĩ không mong đợi một câu trả lời. Anh dán mắt vào chiếc vỏ hoa tulip tao nhã giờ đã lang thang nửa chừng bên ngoài khung cửa sổ tối đen. Vài con cá nhỏ màu bạc phun qua khoảng không đen kịt. Một vệt lân tinh hơi xanh uốn khúc mơ hồ. Trên trần nhà, những vì sao tỏa sáng rực rỡ hơn qua tấm kính. Sự giả tạo của khung cảnh bên trong căn phòng ba người ngồi trên những chiếc ghế êm ái, đồ uống trên tủ buffet, tấm thảm phong phú, ánh đèn mờ ảo, đột nhiên có vẻ lố bịch đối với Bond. Ngay cả sự kịch tính của nó, sự nguy hiểm, cũng chỉ là những thứ mong manh so với sự tiến bộ của lớp vỏ hoa tulip bên ngoài lớp kính. Giả sử kính vỡ, giả sử các ứng suất đã được tính toán sai, tay nghề bị lỗi. Giả sử biển quyết định dựa vào cửa sổ nhiều hơn một chút. Bác sĩ không nói, tôi là con trai duy nhất của một nhà truyền giáo giám lý người Đức và một cô gái Trung Quốc con nhà gia giáo. Tôi sinh ra ở Bắc Kinh, nhưng ở nơi được gọi là mặt trái của tấm chăn. Tôi là một trở ngại, một người dì của mẹ tôi đã được trả tiền để nuôi nấng tôi. Bác sĩ không tạm dừng, không có tình yêu, ông thấy đấy, ông Bond, thiếu sự chăm sóc của cha mẹ. Anh ấy tiếp tục, hạt giống đã được gieo. Tôi đi làm ở Thượng Hải. Tôi đã tham gia với Tong, với thủ tục tố tụng bất hợp pháp của họ. Tôi thích thú với những âm mưu, những vụ trộm cắp, những vụ giết người, những vụ đốt phá tài sản được bảo hiểm. Họ đại diện cho cuộc nổi dậy chống lại nhân vật người cha đã phản bội tôi. Tôi yêu cái chết và sự hủy diệt của con người và vạn vật. Tôi đã trở nên lão luyện trong kỹ thuật phạm tội nếu bạn muốn gọi nó như vậy. Sau đó, có rắc rối. Tôi đã phải được đưa ra khỏi con đường. Người Tong coi tôi quá quý giá để giết. Tôi đã được buôn lậu đến Hoa Kỳ. Tôi định cư ở New York. Tôi đã được trao một lá thư giới thiệu, bằng mã, cho một trong hai tông quyền lực nhất ở Mỹ The Hipsing. Tôi không biết bức thư nói gì, nhưng họ ngay lập tức nhận tôi làm thư ký bí mật. Tất nhiên, ở tuổi 30, tôi đã được bổ nhiệm làm thủ quỹ. Kho bạc chứa hơn 1 triệu đô la. Tôi thèm muốn số tiền này. Sau đó bắt đầu các cuộc đại chiến Tống vào cuối những năm 20. Hai đội vĩ đại của New York Tong, của tôi, Hipsing, và đối thủ của chúng tôi, Only Ong, đã tham gia chiến đấu. Trong nhiều tuần, hàng trăm người ở cả hai bên đã thiệt mạng, nhà cửa và tài sản của họ bị thiêu rụi. Đó là thời gian tra tấn, giết người và đốt phá mà tôi vui vẻ tham gia. Sau đó, các đội chống bạo động đã đến. Gần như toàn bộ lực lượng cảnh sát của New York đã được huy động. Hai đội quân ngầm được đánh giá cao và trụ sở của hai tông bị đột kích và những kẻ cầm đầu bị tống vào tù. Tôi đã tiết lộ về cuộc đột kích vào tông của tôi, Hipsing. Vài giờ trước khi đến hạn, tôi đến kết sắt và lấy đi 1 triệu đô la vàng rồi biến mất vào Harlem và xuống đất. Tôi thật ngu ngốc, lẽ ra tôi phải rời nước Mỹ, đi đến nơi xa nhất của trái đất. Ngay cả từ những phòng giam bị kết án ở Sing Sing, những người đứng đầu tông của tôi đã tìm đến tôi. Họ đã tìm thấy tôi. Những kẻ giết người đã đến trong đêm. Họ tra tấn tôi sẽ không nói vàng ở đâu. Họ tra tấn tôi suốt đêm. Sau đó, khi họ không thể đánh gục tôi, họ chặt tay tôi để cho thấy xác chết là của một tên trộm, và họ bắn xuyên tim tôi rồi bỏ đi. Nhưng họ không biết gì về tôi. Tôi là người đàn ông duy nhất trong số 1 triệu người có trái tim ở bên phải cơ thể. Đó là tỷ lệ cược chống lại nó, 1 trong 1 triệu. Tôi đã sống, bằng sức mạnh ý chí tuyệt đối, tôi đã sống sót sau ca phẫu thuật và những tháng nằm viện. Và trong suốt thời gian đó tôi đã lên kế hoạch làm thế nào để có được số tiền đó, làm thế nào để giữ nó, làm gì với nó. Bác sĩ không tạm dừng. Có một chút ửng đỏ ở thái dương anh. Cơ thể anh cựa quậy bên trong bộ kimono. Ký ức của anh ấy đã kích thích anh ấy. Trong một lúc anh nhắm mắt lại, tự trấn tĩnh mình. Bond nghĩ, ngay bây giờ, tôi sẽ nhảy vào anh ta và giết anh ta.
phá vỡ kính của tôi và làm điều đó với thân cây lởm chởm. Đôi mắt mở ra, ta không nhàm chán ngươi. Bạn có chắc chắn, trong một khoảnh khắc, tôi cảm thấy sự chú ý của bạn đang lang thang. Không, khoảnh khắc đã trôi qua. Sẽ có những người khác. Bon đã đo từng inch của bước nhảy, lưu ý rằng tĩnh mạch cảnh có thể nhìn thấy toàn bộ phía trên cổ của bộ kimono. Đôi môi mỏng tím tái hé mở và tiếp tục câu chuyện. Thưa ông Bon, đây là thời điểm cho những quyết định rõ ràng và chắc chắn. Khi họ cho tôi xuất viện, tôi đến gặp Silberstein, nhà buôn tem lớn nhất ở New York. Tôi đã mua một phong bì, chỉ một phong bì, chứa đầy những con tem bưu chính hiếm nhất trên thế giới. Tôi đã mất nhiều tuần để tập hợp chúng lại với nhau. Nhưng tôi không quan tâm đến những gì tôi đã trả ở New York, London, Paris, Zurich. Tôi muốn vàng của mình có thể di động được. Tôi đã đầu tư tất cả vào những con tem này. Tôi đã thấy trước thế chiến. Tôi biết sẽ có lạm phát. Tôi biết thứ tốt nhất sẽ đánh giá cao, hoặc ít nhất là giữ nguyên giá trị của nó. Và trong khi đó tôi đang thay đổi diện mạo của mình. Tôi bị nhổ hết tóc đến tận gốc, chiếc mũi giày của tôi bị thu nhỏ lại, miệng tôi rộng ra, môi tôi bị cắt. Tôi không thể nhỏ hơn, vì vậy tôi đã làm cho mình cao hơn. Tôi đã đi giày xây dựng, tôi đã có nhiều tuần lực kéo trên cột sống của mình. Tôi giữ mình khác biệt, tôi bỏ đôi bàn tay máy móc của mình và đeo đôi bàn tay bằng sáp bên trong găng tay. Tôi đổi tên mình thành Julius Nothe Julius theo tên của cha tôi và No vì tôi từ chối ông ấy và mọi quyền lực. Tôi vứt bỏ cặp kính của mình và đeo kính áp tròng, một trong những cặp đầu tiên từng được chế tạo. Sau đó, tôi đến Milwaukee, nơi không có người Hoa, và đăng ký vào khoa y. Tôi giấu mình trong thế giới hàn lâm, thế giới của thư viện, phòng thí nghiệm, lớp học và khuôn viên trường. Và ở đó, thưa ngài Bon, tôi đã đắm mình trong nghiên cứu về cơ thể con người và tâm trí con người. Tại sao? Bởi vì tôi muốn biết loại đất sét này có khả năng gì. Tôi phải tìm hiểu những công cụ của mình là gì trước khi sử dụng chúng cho mục tiêu tiếp theo của mình, sự an toàn tuyệt đối khỏi những điểm yếu về thể chất, khỏi những nguy hiểm về vật chất và khỏi những mối nguy hiểm trong cuộc sống. Sau đó, thưa ngài Bon, từ căn cứ an toàn đó, được bọc thép thậm chí chống lại những mũi tên và dây treo thông thường của thế giới, tôi sẽ tiến tới đạt được quyền lực, thưa ông Bon, để làm cho người khác những gì đã gây ra cho tôi, quyền lực của sự sống và cái chết, quyền quyết định, phán xét, quyền độc lập tuyệt đối với thế lực bên ngoài. Đối với điều đó, Mr. Bon, dù bạn có thích hay không, là bản chất của sức mạnh tạm thời. Bon với lấy bình lắc và rót cho mình ly thứ ba. Anh nhìn Honikai, cô ấy có vẻ điềm tĩnh và thờ ơ như thể tâm trí cô ấy đang nghĩ về những thứ khác. Cô mỉm cười với anh. Bác sĩ không lành tính nói. Tôi đoán là cả hai người đều đói. Hãy kiên nhẫn, tôi sẽ nói ngắn gọn. Vì vậy, nếu bạn nhớ lại, tôi đã ở đó, ở Milwaukee. Đúng hạn, tôi đã hoàn thành việc học của mình và tôi rời Mỹ và đi vòng quanh thế giới một cách dễ dàng. Tôi tự gọi mình là bác sĩ, vì bác sĩ nhận được tâm sự và họ có thể đặt câu hỏi mà không gây nghi ngờ. Tôi đang tìm trụ sở chính của mình. Nó phải an toàn trước cuộc chiến sắp tới, nó phải là một hòn đảo, nó phải hoàn toàn thuộc sở hữu tư nhân, và nó phải có khả năng phát triển công nghiệp. Cuối cùng tôi đã mua Krebsky, và ở đây tôi đã ở lại 14 năm. Họ đã có những năm an toàn và hiệu quả, không có một đám mây nào ở phía chân trời. Tôi thích thú với ý tưởng biến phân chim thành vàng, và tôi say mê nghiên cứu vấn đề này. Đối với tôi đó là ngành công nghiệp lý tưởng, có một nhu cầu liên tục cho sản phẩm. Những con chim không cần chăm sóc ngoại trừ được để yên. Mỗi người là một nhà máy đơn giản để biến cá thành phân. Việc đào phân chim chỉ là vấn đề không làm hỏng mùa màng do đào quá nhiều. Vấn đề duy nhất là chi phí lao động. Đó là năm 1942. Người lao động giản dị người Cuba và Jamaica kiếm được 10 xi linh mỗi tuần khi chặt mía. Tôi đã dụ hàng trăm người trong số họ đến đảo bằng cách trả cho họ 12 xi linh một tuần. Với phân chim ở mức 50 đô la một tấn, tôi đã có một vị thế tốt. Nhưng với một điều kiện, đó là tiền lương không đổi. Tôi đảm bảo điều đó bằng cách cô lập cộng đồng của mình khỏi lạm phát thế giới. Đôi khi người ta phải sử dụng những biện pháp khắc nghiệt, nhưng kết quả là người của tôi hài lòng với mức lương của họ vì đó là mức lương cao nhất mà họ từng biết. Tôi đã mời một tá người da đen Trung Quốc cùng với gia đình của họ để làm giám thị. Họ nhận được một bảng Anh một tuần cho mỗi người đàn ông. Họ rất cứng rắn và đáng tin cậy. Đôi khi tôi phải tàn nhẫn với họ, nhưng họ sớm học được. Người của tôi tự động tăng số lượng. Tôi đã thêm một số kỹ sư và một số nhà xây dựng. Chúng tôi bắt đầu làm việc trên núi.
Thỉnh thoảng tôi mời các nhóm chuyên gia với mức lương cao. Họ được giữ tách biệt với những người khác. Họ sống trong núi cho đến khi hoàn thành công việc và sau đó rời đi bằng tàu. Họ lắp hệ thống chiếu sáng, hệ thống thông gió và thang máy. Họ đã xây dựng căn phòng này, các cửa hàng và đồ đạc đến từ khắp nơi trên thế giới. Những người này đã xây dựng mặt tiền của viện điều dưỡng để bảo vệ các hoạt động của tôi trong trường hợp một ngày nào đó có một vụ đắm tàu hoặc thống đốc Jamaica quyết định gọi điện cho tôi. Đôi môi lấp lánh nụ cười. Bạn phải thừa nhận rằng tôi có thể, nếu tôi muốn, dành cho các vị khách một sự đón tiếp nồng hậu nhất, một biện pháp phòng ngừa khôn ngoan cho tương lai. Và dần dần, một cách có phương pháp, pháo đài của tôi được xây dựng trong khi lũ chim phóng uế lên trên nó. Vất vả rồi, anh Bon. Đôi mắt đen láy không tìm kiếm sự đồng cảm hay khen ngợi. Nhưng đến cuối năm ngoái, công việc đã hoàn thành. Một căn cứ an toàn, được ngụy trang tốt đã đạt được. Tôi đã sẵn sàng để tiến tới bước tiếp theo, mở rộng quyền lực của tôi ra thế giới bên ngoài. Bác sĩ không tạm dừng. Anh nâng cánh tay lên một phân rồi lại buông thõng xuống lòng một cách cam chịu. Thưa ông Bon, tôi đã nói rằng không có một đám mây nào trên bầu trời trong suốt 14 năm qua. Nhưng một người đã ở đó, mọi lúc, bên dưới đường chân trời. Và bạn có biết nó là gì không? Đó là một con chim lố bịch được gọi là cò thìa hoa hồng. Tôi sẽ không làm phiền ông với những chi tiết, thưa ông Bon. Bạn đã biết về một số trường hợp, hai người giám sát, dặm ở giữa hồ, đã được cung cấp bởi phóng từ Cuba. Họ đã gửi báo cáo của họ bằng cách ra mắt. Thỉnh thoảng, các nhà điều cầm học từ Mỹ đến thăm trại và dành vài ngày ở trại. Tôi không thấy phiền, khu vực này nằm ngoài giới hạn của người của tôi. Các cai ngục không được phép đến gần khu nhà của tôi. Không có liên lạc, ngay từ lần đầu tiên, tôi đã nói rõ với Hiệp hội Audubon rằng tôi sẽ không gặp đại diện của họ. Và sau đó những gì xảy ra? Một hôm, trời quang mây tạnh, tôi nhận được một lá thư bên chiếc thuyền hàng tháng. Cò thìa hoa hồng đã trở thành một trong những loài chim kỳ quan của thế giới. Hiệp hội chính thức thông báo cho tôi rằng họ có ý định xây dựng một khách sạn trên khu đất cho thuê của họ, gần con sông mà bạn đã đến. Những người yêu chim từ khắp nơi trên thế giới sẽ đến để quan sát những chú chim. Phim sẽ được thực hiện. Krebsky, họ nói với tôi trong bức thư tân bốc, thuyết phục của họ, sẽ trở nên nổi tiếng. Mr. Bond, cánh tay giơ lên rồi hạ xuống. Mỉa mai tập trung ở các cảnh của nụ cười định sẵn. Bạn có thể tin được không? Sự riêng tư này tôi đã đạt được. Những kế hoạch tôi đã có cho tương lai. Bị gạt sang một bên vì rất nhiều bà già và những con chim của họ. Tôi đã kiểm tra hợp đồng thuê. Tôi đã viết đề nghị một số tiền lớn để mua nó. Họ từ chối. Vì vậy, tôi đã nghiên cứu những con chim này. Tôi phát hiện ra thói quen của họ. Và đột nhiên giải pháp đã có. Và nó thật dễ dàng. Con người luôn là kẻ săn mồi tồi tệ nhất đối với những loài chim này. Spoonbill cực kỳ nhút nhát. Họ sợ hãi một cách dễ dàng. Tôi đã gửi đến Florida để mua một chiếc xe buggy trên đầm lầy, phương tiện được sử dụng để thăm dò dầu mỏ, có thể đi trên mọi loại địa hình. Tôi đã điều chỉnh nó để khiến nó sợ hãi và thiêu đốt không chỉ chim chóc mà cả con người nữa, vì những người cai ngục cũng sẽ phải ra đi. Và, vào một đêm tháng 12, chiếc xe lôi đầm lầy của tôi hú lên băng qua hồ. Nó đập phá trại, cả hai quản giáo đều bị giết mặc dù một người, hóa ra, đã trốn thoát để chết ở Jamaica. Nó đốt cháy những nơi làm tổ, nó gieo rắc nỗi kinh hoàng cho lũ chim. Thành công trọn vẹn, sự cuồng loạn lan rộng giữa những con cò thìa. Họ đã chết trong hàng ngàn. Nhưng rồi tôi nhận được yêu cầu cho một chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng của tôi. Phải có một cuộc điều tra. Tôi quyết định đồng ý. Nó có vẻ khôn ngoan hơn. Một tai nạn được sắp đặt. Một chiếc xe tải mất kiểm soát trên đường băng khi máy bay đang hạ cánh. Máy bay bị phá hủy. Tất cả các dấu hiệu của chiếc xe tải đã được gỡ bỏ. Các thi thể được đặt trong quan tài một cách tôn kính và tôi báo cáo thảm kịch. Đúng như tôi dự đoán, có thêm cuộc điều tra. Một tàu khu trục đến. Tôi tiếp thuyền trưởng một cách nhã nhặn. Anh ta và các sĩ quan của mình được đưa đi vòng quanh bằng đường biển và sau đó được dẫn vào đất liền. Họ được cho xem phần còn lại của trại. Người của tôi gợi ý rằng các cai ngục đã phát điên vì cô đơn và đánh nhau. Người sống sót đốt chạy và trốn thoát trên chiếc cano đánh cá của mình. Đường băng được kiểm tra. Người của tôi báo cáo rằng máy bay đang đến quá nhanh. Các lốp xe phải nổ khi va chạm. Các thi thể được bàn giao. Thật đáng buồn, các sĩ quan hài lòng. Con tàu rời đi, hòa bình lại ngự trị. Bác sĩ no tế nhị ho một tiếng. Anh ta nhìn từ Bon sang cô gái rồi lại nhìn ngược lại. Và đó, các bạn của tôi,
là câu chuyện của tôi hay đúng hơn là chương đầu tiên của điều mà tôi tin chắc sẽ là một câu chuyện dài và thú vị. Quyền riêng tư đã được thiết lập lại. Hiện tại không có mỏ thìa cắm lại, vì vậy sẽ không có người giám sát. Không còn nghi ngờ gì nữa, Audubon Society sẽ quyết định chấp nhận đề nghị của tôi cho phần còn lại của hợp đồng thuê của họ. Không vấn đề, nếu họ bắt đầu lại các hoạt động nhỏ bé của mình, những bất hạnh khác sẽ ập đến với họ. Đây là một lời cảnh báo cho tôi. Sẽ không có sự can thiệp nào nữa. Thú vị, Bon nói. Một lịch sử trường hợp thú vị. Vì vậy, đó là lý do tại sao Strangway phải được gỡ bỏ. Bạn đã làm gì với anh ấy và cô gái của anh ấy? Họ đang ở dưới đáy hồ chứa Mona. Tôi đã gửi 3 người đàn ông tốt nhất của tôi. Tôi có một chiếc máy nhỏ nhưng hiệu quả ở Jamaica. Tôi cần nó. Tôi đã thiết lập một cuộc theo dõi các cơ quan tình báo ở Jamaica và Cuba. Nó là cần thiết cho các hoạt động tiếp theo của tôi. Mr. Strangway của bạn trở nên nghi ngờ và bắt đầu tìm kiếm xung quanh. May mắn thay, vào thời điểm này, những thói quen của người đàn ông này đã được tôi biết đến. Cái chết của anh và cô gái chỉ là vấn đề thời gian. Tôi đã hy vọng sẽ đối phó với bạn với cuộc thám hiểm tương tự. Bạn thật may mắn, nhưng tôi biết anh là người như thế nào từ hồ sơ ở Kinh Hao. Tôi đoán rằng con ruồi sẽ đến với con nhện. Tôi đã sẵn sàng cho bạn, và khi chiếc cano xuất hiện trên màn hình radar, tôi biết bạn sẽ không thể chạy thoát được. Bon nói, radar của bạn không hiệu quả lắm. Có 2 chiếc xuồng, người bạn nhìn thấy là của cô gái. Tôi nói với bạn rằng cô ấy không liên quan gì đến tôi. Vậy thì cô ấy thật không may. Tôi tình cờ cần một phụ nữ da trắng cho một thí nghiệm nhỏ. Như chúng ta đã thỏa thuận trước đó, thưa ngài Bon, người ta thường đạt được điều mình muốn. Bon trầm ngâm nhìn bác sĩ No. Anh tự hỏi liệu có đáng không khi cố gắng tạo ra một vết lõm trên người đàn ông bất khả xâm phạm này. Có đáng để lãng phí hơi thở bằng cách đe dọa hoặc lừa bịp không? Bon không có gì ngoài 2 cây dùi cui khốn khổ trong tay áo. Ý nghĩ về việc chơi nó gần như khiến anh phát chán. Anh ném nó xuống một cách tình cờ, dửng dưng. Vậy thì anh không gặp may rồi, bác sĩ số. Bây giờ bạn là một tập tin ở London. Suy nghĩ của tôi về trường hợp này, bằng chứng về trái cây tẩm độc và con rết và chiếc ô tô bị đâm, đều được ghi lại. Tên của cô Trung và cô Taro cũng vậy. Hướng dẫn đã được để lại cho một người nào đó ở Jamaica rằng báo cáo của tôi nên được mở ra và xử lý nếu tôi không trở về từ Crepkey trong vòng 3 ngày. Trái phiếu tạm dừng, vẻ mặt của bác sĩ No trơ trơ, cả mắt lẫn miệng đều không nhấp nháy, tĩnh mạch cổ đập đều. Bon cúi người về phía trước, anh nhẹ nhàng nói, nhưng vì cô gái, và chỉ vì cô ấy, bác sĩ không, tôi sẽ mặc cả. Để đổi lấy sự trở lại Jamaica an toàn của chúng tôi, bạn có thể có một tuần bắt đầu. Bạn có thể lấy máy bay và gói tem của mình và cố gắng trốn thoát. Bon ngồi lại, có hứng thú không, bác sĩ không? Trái phiếu 6 tiến sĩ không? 16. Chân trời của nỗi sợ hãi. Một giọng nói phía sau Bon khẽ nói, bữa tối đã dọn ra. Trái phiếu quay vòng, đó là vệ sĩ, bên cạnh anh ta là một người đàn ông khác có thể là anh em sinh đôi của anh ta. Họ đứng đó, 2 cơ bắp vạm vỡ, 2 tay đút trong ống tay áo kimono, và nhìn qua đầu Bon về phía bác sĩ số. 9 giờ rồi. Bác sĩ No từ từ đứng dậy. Hãy đến một mình, chúng ta có thể tiếp tục cuộc trò chuyện của mình trong môi trường xung quanh thân mật hơn. Cả hai bạn thật tử tế khi đã lắng nghe tôi với sự kiên nhẫn gương mẫu như vậy. Tôi hy vọng sự khiêm tốn trong ẩm thực và hầm rượu của tôi sẽ không chứng tỏ một sự áp đặt nào nữa. 2 cánh cửa mở toang trên bức tường phía sau 2 người đàn ông mặc áo khoác trắng. Bon và cô gái đi theo bác sĩ No vào một căn phòng nhỏ ốp gỗ gụ hình bát giác được thắp sáng bởi một chiếc đèn chùm trung tâm bằng bạc với những chiếc cốc chống bão xung quanh những ngọn nến. Bên dưới là một chiếc bàn tròn bằng gỗ gụ dành cho 3 người. Bạc và thủy tinh lấp lánh ấm áp, tấm thảm trơn màu xanh sẫm sang trọng. Bác sĩ No lấy chiếc ghế lưng cao ở giữa và cúi người cô gái ngồi vào chiếc ghế bên phải của ông. Họ ngồi xuống và mở khăn ăn bằng lụa trắng. Buổi lễ trống rỗng và căn phòng quyến rũ khiến Bon phát điên. Anh khao khát được chính tay mình phá vỡ nó cuốn chiếc khăn ăn bằng lụa của mình quanh cổ họng bác sĩ No và siết chặt cho đến khi chiếc kính áp tròng bật ra khỏi đôi mắt đen láy đáng nguyền rủa. 2 lính canh đeo găng tay bông màu trắng. Họ phục vụ thức ăn với một hiệu quả khéo léo được nhắc nhở bởi một từ bằng tiếng Trung Quốc từ bác sĩ số. Lúc đầu, bác sĩ No có vẻ bận tâm. Anh chậm rãi ăn hết 3 bát súp khác nhau, tự xúc ăn bằng một chiếc thìa có tay cầm ngắn nằm gọn gàng giữa 2 chiếc kẹp.
Bon tập trung vào việc che giấu nỗi sợ hãi của mình với cô gái. Anh ngồi thư giãn và ăn và uống với một cảm giác ngon miệng gượng ép. Anh vui vẻ nói chuyện với cô gái về Jamaica, về chim chóc, thú vật và hoa cỏ, những chủ đề dễ dàng đối với cô. Thỉnh thoảng chân anh chạm vào chân cô dưới gầm bàn. Cô gần như trở thành người đồng tính. Bon nghĩ rằng họ đang bắt chước xuất sắc cảnh một cặp đôi đã đính hôn được một ông chú đáng ghét mời ăn tối. Bon không biết trò bịp bợm mỏng manh của mình có hiệu quả hay không. Anh ấy đã không cho nhiều cơ hội của họ. Dr. No, và câu chuyện của Dr. No toát lên vẻ bất khả xâm phạm. Tiểu sử đáng kinh ngạc vang lên sự thật. Không một từ nào là không thể. Có lẽ có những người khác trên thế giới với những vương quốc riêng tư của họ cách xa đường mòn, nơi không có nhân chứng, nơi họ có thể làm những gì họ thích. Và bác sĩ No dự định làm gì tiếp theo sau khi đã tiêu diệt lũ ruồi đến quấy rầy ông? Và nếu khi anh ta giết Bon và cô gái, liệu London có nhặt được những sợi chỉ mà Bon đã nhặt được không? Có lẽ họ sẽ làm thế. Sẽ có Pleadell Smith, bằng chứng về trái cây bị nhiễm độc. Nhưng người thay thế Bon sẽ lấy Dr. No ở đâu? Không xa, Dr. No sẽ nhún vai trước sự biến mất của Bon và Poirot, chưa bao giờ nghe nói về họ. Và sẽ không có liên kết với cô gái. Ở Morgan Harbour, họ sẽ nghĩ rằng cô ấy đã bị chết đuối trong một trong những chuyến thám hiểm của mình. Thật khó để biết điều gì có thể cản trở bác sĩ No với chương thứ 2 của cuộc đời ông, bất kể đó là gì. Bên dưới cuộc trò chuyện với cô gái, Bon đã chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất. Có rất nhiều vũ khí bên cạnh đĩa của anh ta. Khi những miếng cốt lết được mang đến, đã được nấu chín hoàn hảo, Bon loay hoay với những con dao và chọn con dao cắt bánh mì để ăn chúng. Vừa ăn vừa nói chuyện, anh ta chĩa con dao chặt thịt to bằng thép về phía mình. Một động tác dang rộng của bàn tay phải của anh ta đã làm đổ ly sâm panh của anh ta và trong tích tắc của cú va chạm, bàn tay trái của anh ta thọc con dao vào trong ống tay áo sâu của bộ kimono. Giữa lúc Bon đang xin lỗi và bối rối khi anh và vệ sĩ lau chỗ rượu sâm panh bị đổ, Bon giơ cánh tay trái lên và cảm thấy con dao trượt trở lại xuống dưới nách rồi cắm vào bên trong chiếc áo kimono, găm vào mạng sườn anh. Khi ăn xong miếng cốt lết, anh thắt đai lụa quanh eo, chuyển con dao ngang qua bụng. Con dao nép vào da anh một cách dễ chịu và dần dần lưỡi thép trở nên ấm áp. Cà phê đến và bữa ăn đã kết thúc. Hai người bảo vệ đến đứng sát sau ghế của Bon và của cô gái. Họ đứng khoanh tay trước ngực, trơ trơ, bất động, như những đao phủ. Bác sĩ No nhẹ nhàng đặt cốc xuống đĩa. Anh ta đặt hai móng vuốt thép của mình xuống bàn trước mặt. Anh ngồi thẳng hơn một chút. Anh xoay người từng inch về phía Bon. Bây giờ không có mối bận tâm trên khuôn mặt của mình. Đôi mắt cứng rắn và trực tiếp, cái miệng mỏng nhăn lại và mở ra. Ông ăn tối vui vẻ chứ, ông Bon. Bon lấy một điếu thuốc từ chiếc hộp bạc trước mặt và châm lửa. Anh nghịch chiếc bật lửa để bàn bằng bạc. Anh ta ngửi thấy tin xấu đang đến. Anh ta phải bằng cách nào đó bỏ túi cái bật lửa. Lửa có lẽ có thể là một vũ khí khác. Anh ấy nói một cách dễ dàng, vâng. Nó thật xuất sắc. Anh nhìn qua cô gái. Anh ngả người về phía trước trên ghế và đặt cẳng tay lên bàn. Anh vượt qua chúng, bao lấy chiếc bật lửa. Anh mỉm cười với cô. Tôi hy vọng tôi đã đặt hàng những gì bạn thích. Ồ vâng, nó thật đáng yêu. Đối với cô, bữa tiệc vẫn đang diễn ra. Bon bận rộn hút thuốc, khuấy động bàn tay và cẳng tay để tạo ra bầu không khí chuyển động. Anh quay sang bác sĩ No. Anh dập điếu thuốc và ngồi trở lại ghế. Anh ấy, khoanh tay trước ngực. Chiếc bật lửa nằm ở nách trái của anh ta. Anh cười sảng khoái. Và chuyện gì xảy ra bây giờ, bác sĩ không? Chúng ta có thể tiếp tục buổi giải trí sau bữa tối, thưa ngài Bon. Nụ cười mỏng nhăn lại và biến mất. Tôi đã xem xét đề xuất của bạn từ mọi góc độ. Tôi không chấp nhận nó. Bon nhún vai, bạn thật không khôn ngoan. Không, ông Bon, tôi nghi ngờ rằng đề xuất của bạn là một viên gạch vàng. Những người trong giao dịch của bạn không cư xử như bạn đề xuất. Họ làm báo cáo thường xuyên cho trụ sở chính của họ. Họ giữ cho người đứng đầu của họ biết về tiến trình điều tra của họ. Tôi biết những điều này. Mật vụ không cư xử như bạn đề nghị bạn đã làm. Bạn đã đọc quá nhiều tiểu thuyết hồi hộp. Bài phát biểu nhỏ của bạn sặc mùi sơn dầu và bìa cứng. Không, thưa ông Bon, tôi không chấp nhận câu chuyện của ông. Nếu đó là sự thật, tôi sẵn sàng đối mặt với hậu quả. Tôi có quá nhiều nguy cơ bị từ bỏ con đường của mình. Vì vậy, cảnh sát đến, binh lính đến. Một người đàn ông và một cô gái ở đâu? Người đàn ông nào và cô gái nào? Tôi không biết gì cả. Làm ơn đi đi, bạn đang làm phiền Guanera của tôi. Bằng chứng của bạn ở đâu? Lệnh khám xét của anh.
Luật pháp Anh nghiêm ngặt, thưa quý vị. Về nhà và để tôi yên với tôi. Chim cốc yêu quý, anh thấy không, anh Bon. Và thậm chí chúng ta hãy nói rằng điều tồi tệ nhất sẽ đến với điều tồi tệ nhất. Đó là một trong những người đại diện của tôi nói chuyện, điều này rất khó xảy ra, Bon nhớ đến sự dũng cảm của cô Trung. Tôi có gì để mất, thêm 2 cái chết trên bảng cáo buộc, nhưng, thưa ngài Bon, một người chỉ có thể bị treo cổ một lần. Cái đầu cao hình quả lê lắc nhẹ từ bên này sang bên kia. Anh còn gì muốn nói không? Bất kỳ câu hỏi để hỏi. Cả hai bạn có một đêm bận rộn phía trước của bạn. Thời gian của bạn đang ngắn lại, và tôi phải đi ngủ. Tàu hàng tháng sẽ cập bến vào ngày mai và tôi phải giám sát việc chất hàng. Tôi sẽ phải dành cả ngày ở dưới cầu cảng. Chà, thưa ngài Bon. Bon nhìn qua cô gái. Cô ấy đã trở nên xanh xao như chết. Cô đang nhìn anh chằm chằm, chờ đợi điều kỳ diệu mà anh sẽ làm. Anh nhìn xuống tay mình. Anh kiểm tra móng tay cẩn thận. Anh ta nói, câu giờ, và sau đó thì sao? Sau một ngày bận rộn với phân chim, điều gì sẽ xảy ra tiếp theo trong chương trình của bạn? Chương tiếp theo bạn nghĩ bạn sẽ viết là gì? Bon không nhìn lên, giọng nói uy quyền trầm lặng đến với anh như thể nó đến từ bầu trời đêm. À, vâng, chắc ông đang thắc mắc, ông Bon. Bạn có thói quen tìm hiểu. Nó vẫn tồn tại cho đến cuối cùng, ngay cả trong bóng tối. Tôi ngưỡng mộ những phẩm chất như vậy ở một người đàn ông chỉ còn vài giờ để sống. Vì vậy, tôi sẽ nói với bạn, tôi sẽ lật qua trang tiếp theo. Nó sẽ an ủi bạn. Có nhiều thứ ở nơi này hơn là phân chim. Bản năng của bạn đã không phản bội bạn. Bác sĩ không dừng lại để nhấn mạnh. Hòn đảo này, thưa ngài Bon, sắp được phát triển thành trung tâm tình báo kỹ thuật có giá trị nhất trên thế giới. Thật sự, Bon dán mắt vào tay. Chắc chắn bạn biết rằng đảo Tusk, cách đây khoảng 300 dặm qua Windward Pacific, là trung tâm thử nghiệm tên lửa dẫn đường quan trọng nhất của Hoa Kỳ phải không? Đó là một trung tâm quan trọng, vâng. Có lẽ bạn đã đọc về những tên lửa đã đi chệch hướng gần đây. Chẳng hạn, SNARK nhiều tầng đã kết thúc chuyến bay của nó trong các khu rừng ở Brazil thay vì độ sâu của Nam Đại Tây Dương. Đúng. Bạn nhớ lại rằng nó đã từ chối tuân theo các hướng dẫn từ xa để thay đổi hướng đi của nó, thậm chí là tự hủy diệt. Nó đã phát triển một ý chí của riêng mình. Tôi nhớ. Đã có những thất bại khác, những thất bại mang tính quyết định, từ danh sách dài các nguyên mẫu ZUNI, Matador, Petro, AEGULUS, BOMARC rất nhiều tên, rất nhiều thay đổi, tôi thậm chí không thể nhớ hết. Chà, thưa ngài Bon, bác sĩ No không giấu nổi vẻ tự hào trong giọng nói của mình, ông có thể quan tâm khi biết rằng phần lớn những thất bại đó đều do Krebsky gây ra. Là vậy sao? Bạn không tin tôi, không vấn đề, những người khác làm, những người khác đã chứng kiến sự từ bỏ hoàn toàn của một loạt phim, Mastodon, vì các lỗi điều hướng lặp đi lặp lại của nó, việc nó không tuân theo các chỉ dẫn vô tuyến từ đảo Tusk. Những người khác là người Nga. Người Nga là đối tác của tôi trong liên doanh này. Họ đã huấn luyện 6 người của tôi, thưa ngài Bon. 2 trong số những người đàn ông đó đang theo dõi vào lúc này, theo dõi tần số vô tuyến, chùm tia mà những vũ khí này truyền đi. Có thiết bị trị giá hàng triệu đô la phía trên chúng tôi trong các phòng trưng bày nhạc rock, Mr. Bon, đưa ngón tay lên tầng Heaviside, chờ tín hiệu, gây nhiễu chúng, chống lại các chùm tia này bằng các chùm tia khác. Và thỉnh thoảng một tên lửa bay vút lên trên đường đi 100, 500 dặm vào Đại Tây Dương. Và chúng tôi theo dõi nó, chính xác như họ đang theo dõi nó trong phòng điều hành trên đảo Tusk. Sau đó, đột nhiên, các xung của chúng tôi truyền đến tên lửa, bộ não của nó bối rối, nó phát điên, nó lao xuống biển, nó tự hủy diệt, nó lao đi theo một tiếp tuyến. Một thử nghiệm khác đã thất bại, các nhà điều hành bị đổ lỗi, các nhà thiết kế, các nhà sản xuất. Có sự hoảng loạn trong lầu 5 góc, phải thử một cái gì đó khác, tần số khác, kim loại khác, bộ não vô tuyến khác. Tất nhiên, bác sĩ No công bằng, chúng tôi cũng có những khó khăn của mình. Chúng tôi theo dõi nhiều cảnh quay thực hành mà không thể tiếp cận bộ não của tên lửa mới. Nhưng sau đó chúng tôi liên lạc khẩn cấp với Moscow. Vâng, họ thậm chí còn cung cấp cho chúng tôi một máy mật mã với tần số và thói quen của riêng chúng tôi. Và người Nga đang suy nghĩ. Họ đưa ra gợi ý. Chúng tôi thử chúng. Và rồi, một ngày nào đó, thưa ngài Bon, nó giống như việc thu hút sự chú ý của một người đàn ông trong đám đông. Ở tầng bình lưu, tên lửa nhận tín hiệu của chúng ta. Chúng tôi được công nhận và chúng tôi có thể nói chuyện với nó và khiến nó thay đổi ý định, bác sĩ No tạm dừng. Ông không thấy thú vị sao,
Ông Bon, việc phụ nhỏ này đối với công việc kinh doanh phân chim của tôi. Đó là, tôi đảm bảo với bạn, có lợi nhất. Nó có thể vẫn còn nhiều hơn như vậy. Có lẽ Cộng sản Trung Quốc sẽ trả nhiều tiền hơn. Ai biết, tôi đã có cảm biến của mình rồi. Bon ngước mắt lên, anh trầm ngâm nhìn bác sĩ No. Vì vậy, anh ấy đã đúng. Đã có nhiều hơn nữa, trong tất cả những điều này ngoài những gì tôi thấy. Đây là một trò chơi lớn, một trò chơi giải thích mọi thứ, một trò chơi chắc chắn, trong thị trường gián điệp quốc tế, rất đáng để thử. Vâng, tốt, bây giờ các mảnh ghép đã chắc chắn vào đúng vị trí. Đối với điều này, chắc chắn đáng để xua đuổi một vài con chim và quét sạch một vài người. Sự riêng tư, tất nhiên bác sĩ No sẽ phải giết anh ta và cô gái. Quyền lực, đây chính là nó, bác sĩ No đã thực sự dấn thân vào công việc kinh doanh. Bon nhìn vào hai lỗ đen với một sự kính trọng mới. Anh ta nói, anh sẽ phải giết nhiều người hơn nữa để giữ thứ này trong tay, bác sĩ số. Nó đáng giá rất nhiều tiền. Bạn đã có một tài sản tốt ở đây, một tốt hơn tôi nghĩ. Mọi người sẽ muốn cắt cho mình một miếng bánh này. Tôi tự hỏi ai sẽ đến với bạn đầu tiên và giết bạn. Những người ở trên đó, anh ta chỉ lên trần nhà, những người đã được đào tạo ở Moscow. Họ là những kỹ thuật viên. Tôi tự hỏi Moscow đang bảo họ làm gì. Bạn sẽ không biết điều đó, phải không? Bác sĩ No nói, ông vẫn tiếp tục đánh giá thấp tôi, ông Bon. Bạn là một người đàn ông cố chấp, và ngu ngốc hơn tôi mong đợi. Tôi nhận thức được những khả năng này. Tôi đã bắt một trong những người đàn ông này và biến anh ta thành một màn hình riêng. Anh ta có các bản sao của mật mã và máy mật mã. Anh ấy sống ở một phần khác của ngọn núi. Những người khác nghĩ rằng anh ta đã chết. Anh ấy xem trên tất cả các thời gian thường lệ. Anh ấy đưa cho tôi bản sao thứ hai của tất cả lưu lượng truy cập đã đi qua. Cho đến nay, các tín hiệu từ Moscow không có bất kỳ dấu hiệu âm mưu nào. Tôi luôn nghĩ về những điều này, thưa ông Bon. Tôi đề phòng và tôi sẽ đề phòng thêm. Như tôi đã nói, bạn đánh giá thấp tôi. Tôi không đánh giá thấp anh, bác sĩ No. Anh là một người rất cẩn thận, nhưng anh có quá nhiều hồ sơ đang mở trên người. Trong lĩnh vực kinh doanh của tôi, điều tương tự cũng áp dụng cho tôi. Tôi biết cảm giác, nhưng bạn đã có một số cái thực sự xấu. Cái của Trung Quốc chẳng hạn. Tôi không muốn có cái đó. FBI nên là nơi ít đau đớn nhất khi cướp và nhận dạng sai. Nhưng bạn có biết rõ về người Nga như tôi không? Bạn là một người bạn tốt nhất vào lúc này. Nhưng, người Nga không có đối tác. Họ sẽ muốn hạ gục bạn bằng một viên đạn. Sau đó, có thể bạn đã bắt đầu với dịch vụ của tôi. Bạn thực sự muốn tôi làm cho một người béo hơn. Tôi không nên làm điều đó nếu tôi là bạn, bác sĩ số. Họ là rất nhiều người ngoan cường trong dịch vụ của tôi. Nếu có chuyện gì xảy ra với tôi và cô gái, bạn sẽ thấy Krepki là một hòn đảo nhỏ rất nhỏ và trần trụi. Ông không thể đánh cược cao mà không chấp nhận rủi ro, ông Bon. Tôi chấp nhận những nguy hiểm và trong chừng mực có thể, tôi đã trang bị cho mình để chống lại chúng. Anh thấy đấy, anh Bon, giọng nói trầm ẩn chứa chút tham lam, tôi đang trên bờ vực của những điều còn vĩ đại hơn. Chương 2 mà tôi đề cập hứa hẹn về những giải thưởng mà không ai ngoài một kẻ ngốc sẽ ném đi vì sợ hãi. Tôi đã nói với ông rằng tôi có thể bẻ cong chùm tia mà những tên lửa này bay, thưa ông Bon. Tôi có thể khiến họ thay đổi hướng đi và phớt lờ điều khiển vô tuyến của họ. Ông sẽ nói gì, ông Bon, nếu tôi có thể tiến xa hơn? Nếu tôi có thể mang chúng xuống vùng biển gần hòn đảo này và tìm ra những bí mật về việc xây dựng chúng. Hiện tại các tàu khu trục của Mỹ, ở rất xa ở Nam Đại Tây Dương, trục vớt những tên lửa này khi chúng sắp hết nhiên liệu và nhảy dù xuống biển. Đôi khi dù không mở được, đôi khi các thiết bị tự hủy không hoạt động. Không ai trên đảo Tux sẽ ngạc nhiên nếu thỉnh thoảng nguyên mẫu của một loạt phim mới lại bị đứt đường bay và rơi xuống gần Krepki. Để bắt đầu, ít nhất, nó sẽ được coi là lỗi cơ học. Sau đó, có lẽ, họ sẽ phát hiện ra rằng các tín hiệu vô tuyến khác ngoài tín hiệu của họ đang dẫn đường cho tên lửa của họ. Một cuộc chiến gây nhiễu sẽ bắt đầu. Họ sẽ cố gắng xác định nguồn gốc của các tín hiệu sai. Trực tiếp tôi thấy họ đang tìm kiếm tôi sẽ có một lần cuối cùng. Tên lửa của họ sẽ phát điên. Họ sẽ đổ bộ lên Havana, trên Kingston. Họ sẽ quay lại và về nhà ở Miami. Ngay cả khi không có đầu đạn, thưa ngài Bon, 5 tấn kim loại bay tới với tốc độ hàng ngàn dặm một giờ có thể gây ra nhiều thiệt hại trong một thị trấn đông đúc. Và rồi chuyện gì xảy ra? Sẽ có sự hoảng loạn, một sự phản đối kịch liệt của công chúng. Các thí nghiệm sẽ phải dừng lại. Căn cứ trên đảo Tux sẽ phải đóng cửa.
Và Nga sẽ trả bao nhiêu để điều đó xảy ra, thưa ông Bond? Và bao nhiêu cho mỗi nguyên mẫu mà tôi đã chụp cho họ? Chúng ta sẽ nói 10 triệu đô la cho toàn bộ hoạt động. 20 triệu, đó sẽ là một chiến thắng vô giá trong cuộc chạy đua vũ trang. Tôi có thể đặt tên cho con số của tôi. Anh có đồng ý không, anh Bond? Và bạn có đồng ý rằng những cân nhắc này làm cho những lập luận và lời đe dọa của bạn có vẻ khá nhỏ bé không? Bond không nói gì, không có gì để nói. Đột nhiên anh trở lại căn phòng yên tĩnh phía trên Regent Park. Anh có thể nghe thấy tiếng mưa rơi nhẹ nhẹ trên cửa sổ và giọng nói của em mất kiên nhẫn, mỉa mai, ôi, cái công việc chết tiệt nào đó về lũ chim. Kỳ nghỉ dưới ánh mặt trời sẽ làm bạn tốt, điều tra thông thường, và anh, Bond, đã đi một chiếc cano, một người đánh cá và một bữa ăn trưa dã ngoại và đã đi xa bao nhiêu ngày, bao nhiêu tuần trước. Để xem xét, chà, anh ấy đã nhìn vào hộp Pandora. Anh đã tìm ra câu trả lời, đã được tiết lộ những bí mật và bây giờ anh sẽ được chỉ đường một cách lịch sự đến ngôi mộ của mình, mang theo những bí mật và đứa con hoang anh đã nhặt được và kéo theo anh trong cuộc phiêu lưu điên rồ của mình. Nỗi cay đắng trong lòng Bond trào lên tận miệng đến nỗi trong một khoảnh khắc anh tưởng mình sắp nôn. Anh với tay lấy sâm panh và uống cạn ly. Anh ta nói một cách gay gắt, được rồi, bác sĩ số. Bây giờ chúng ta hãy tiếp tục với quán rượu. Con dao chương trình, viên đạn, thuốc độc, dây thừng là gì? Nhưng làm cho nó nhanh lên, tôi đã nhìn thấy bạn đủ rồi. Môi bác sĩ no mím lại thành một đường tím mỏng. Đôi mắt cứng như mã não dưới cái trán và cái sọ như quả bóng bia. Chiếc mặt nạ lịch sự đã biến mất. Grand Inquisitor ngồi trên chiếc ghế có lưng tựa cao. Giờ đã điểm cho Penford giờ. Bác sĩ no nói một lời và hai lính canh tiến lên một bước và giữ khuỷu tay của hai nạn nhân, buộc cánh tay của họ dựa vào thành ghế. Không có kháng cự, Bond tập trung vào chiếc bật lửa trong nách. Hai bàn tay đeo găng trắng trên bắp tay của anh ta có cảm giác như những sợi dây thép. Anh mỉm cười với cô gái. Anh xin lỗi về điều này, em yêu. Tôi e rằng rốt cuộc chúng ta sẽ không thể chơi cùng nhau. Đôi mắt của cô gái trên khuôn mặt nhợt nhạt chuyển sang màu xanh đen vì sợ hãi. Môi cô run run, cô ấy nói, có đau không? Im lặng, giọng bác sĩ no như tiếng roi quất. Đủ trò ngu ngốc này rồi. Tất nhiên là sẽ đau. Tôi quan tâm đến nỗi đau. Tôi cũng quan tâm đến việc tìm hiểu xem cơ thể con người có thể chịu đựng được bao nhiêu. Thỉnh thoảng tôi thực hiện các thí nghiệm trên những người của tôi, những người phải bị trừng phạt. Và trên những kẻ xâm phạm như chính bạn. Cả hai người đã gây cho tôi rất nhiều rắc rối. Đổi lại, tôi định khiến bạn phải chịu nhiều đau đớn. Tôi sẽ ghi lại thời gian chịu đựng của bạn. Sự thật sẽ được ghi nhận. Một ngày nào đó những phát hiện của tôi sẽ được trao cho thế giới. Cái chết của bạn sẽ phục vụ các mục đích của khoa học. Tôi không bao giờ lãng phí vật chất của con người. Các thí nghiệm của Đức trên người sống trong chiến tranh đã mang lại lợi ích to lớn cho khoa học. Đã 1 năm kể từ khi tôi giết một cô gái theo cách mà tôi đã chọn cho bạn, người phụ nữ. Cô ấy là một người da đen. Cô kéo dài 3 giờ. Cô chết vì kinh hoàng. Tôi đã muốn có một cô gái da trắng để so sánh. Tôi không ngạc nhiên khi bạn đến được báo cáo. Tôi được cái gì tôi muốn. Bác sĩ no ngồi trở lại ghế. Đôi mắt anh giờ dán chặt vào cô gái, quan sát phản ứng của cô. Cô nhìn lại anh chằm chằm, như bị thôi miên, giống như một con chuột bụi trước một con rắn đuôi chuông. Bond nghiến răng. Bạn là người Jamaica, vì vậy bạn sẽ biết tôi đang nói về điều gì. Hòn đảo này được gọi là Cracky. Nó được gọi bằng cái tên đó bởi vì nó bị nhiễm độc bởi cua đất thứ mà người ta gọi là cua đen, ở Jamaica. Bạn biết họ, chúng nặng khoảng 1 pound mỗi con và to bằng cái đĩa. Vào thời điểm này trong năm, hàng nghìn con chúng chui lên từ các lỗ gần bờ biển và leo lên núi. Ở đó, trên vùng cao san hô, chúng lại chui xuống đất trong các lỗ trên đá và đẻ trứng. Họ hành quân với hàng trăm đội quân cùng một lúc. Họ hành quân qua mọi thứ và vượt qua mọi thứ. Ở Jamaica, họ đi qua những ngôi nhà nằm trên đường đi của họ. Chúng giống như những con vượn cáo của Na Uy. Đó là một cuộc di cư bắt buộc. Bác sĩ không tạm dừng. Anh nhẹ nhàng nói, nhưng có một sự khác biệt. Những con cua nuốt chửng những gì chúng tìm thấy trên đường đi của chúng. Và hiện tại, phụ nữ, họ đang chạy. Chúng đang tiến lên sườn núi với số lượng hàng chục nghìn con, những làn sóng lớn màu đỏ, cam và đen, đang đánh đắm và hối hả va vào tảng đá phía trên chúng tôi vào lúc này. Và đêm nay, giữa đường, họ sẽ tìm thấy cơ thể trần truồng của một người phụ nữ bị mắc kẹt một bữa tiệc được trải ra cho họ và họ sẽ cảm nhận cơ thể ấm áp bằng gỏng kìm cho ăn,
và người ta sẽ rạch vết mổ đầu tiên với móng vuốt chiến đấu của mình và sau đó, có tiếng rên rỉ của cô gái. Đầu cô ấy ngã về phía trước vào ngực, cô đã ngất đi, cơ thể của Bon phập phồng trên ghế. Một chuỗi những lời tục tĩu rít lên giữa hai hàm răng nghiến chặt của anh. Bàn tay khổng lồ của người bảo vệ giống như lửa bao quanh cánh tay anh ta. Anh ta thậm chí không thể di chuyển chân ghế trên sàn nhà. Sau một lúc, anh ta ngừng lại. Anh chờ cho giọng mình bình tĩnh lại, rồi anh nói, với tất cả sự cay độc mà anh có thể nói ra, đồ khốn nạn. Bạn sẽ chết trong địa ngục vì điều này. Bác sĩ không cười nhạt. Thưa ông Bon, tôi không thừa nhận sự tồn tại của địa ngục. Tự an ủi mình, có lẽ chúng sẽ bắt đầu từ cổ họng hoặc tim. Chuyển động của xung sẽ thu hút chúng. Rồi sẽ không lâu đâu. Anh nói một câu bằng tiếng Trung. Người bảo vệ ngồi sau ghế của cô gái dướn người về phía trước và kéo cơ thể cô ra khỏi ghế như thể cô là một đứa trẻ và vác cơ thể bất động trên vai anh ta. Giữa hai cánh tay đung đưa, tóc vàng xõa xuống như mưa rào. Người bảo vệ đi tới mở cửa và đi ra ngoài, đóng cửa lại một cách lặng lẽ sau lưng anh ta. Trong một lúc có sự im lặng trong phòng, Bon chỉ nghĩ đến con dao cứa vào da và chiếc bật lửa dưới nách. Anh ta có thể gây ra bao nhiêu thiệt hại với hai mảnh kim loại? Liệu bằng cách nào đó anh ta có thể vào trong phạm vi của Dr. No? Bác sĩ No lặng lẽ nói, ông đã nói rằng sức mạnh là ảo ảnh, thưa ông Bon. Bạn có thay đổi tâm trí của bạn. Khả năng chọn cái chết đặc biệt này cho cô gái của tôi chắc chắn không phải là ảo tưởng. Tuy nhiên, hãy để chúng tôi tiến hành phương pháp khởi hành của bạn. Điều đó cũng có những khía cạnh mới lạ của nó. Anh thấy đấy, anh Bon, tôi quan tâm đến giải phẫu của lòng can đảm sức mạnh chịu đựng của cơ thể con người. Nhưng làm sao đo được sức chịu đựng của con người? Làm thế nào để vẽ một biểu đồ về ý chí sinh tồn, khả năng chịu đựng nỗi đau, sự chinh phục nỗi sợ hãi? Tôi đã suy nghĩ nhiều về vấn đề này và tôi tin rằng mình đã giải quyết được. Tất nhiên, đó chỉ là một phương pháp sơ bộ và sẵn sàng, và tôi sẽ học hỏi bằng kinh nghiệm khi ngày càng có nhiều môn học được đưa vào bài kiểm tra. Tôi đã chuẩn bị cho bạn thí nghiệm tốt nhất có thể. Tôi đã cho bạn uống thuốc an thần để cơ thể bạn được nghỉ ngơi và tôi đã cho bạn ăn uống đầy đủ để bạn có thể sung sức. Tương lai những gì tôi sẽ gọi họ bệnh nhân, sẽ có những lợi thế tương tự. Tất cả sẽ bắt đầu bình đẳng trong khía cạnh đó. Sau đó sẽ là vấn đề về lòng dũng cảm và khả năng chịu đựng của mỗi cá nhân. Bác sĩ không dừng lại, quan sát khuôn mặt của Bon. Ông thấy đấy, ông Bon, tôi vừa hoàn thành việc xây dựng một cuộc đua vượt chướng ngại vật, một cuộc tấn công chống lại cái chết. Tôi sẽ không nói thêm về điều đó nữa bởi vì yếu tố ngạc nhiên là một trong những yếu tố cấu thành nên sợ hãi. Chính những mối nguy hiểm chưa biết mới là điều tồi tệ nhất, ảnh hưởng nặng nề nhất đến nguồn dự trữ can đảm. Và tôi tự khen mình rằng cuộc so găng mà bạn sẽ chạy chứa đựng rất nhiều điều bất ngờ. Sẽ rất thú vị, thưa ông Bon, một người đàn ông có tố chất thể chất như ông sẽ là đối thủ cạnh tranh đầu tiên của tôi. Sẽ rất thú vị khi quan sát xem bạn đi được bao xa trên con đường mà tôi đã nghĩ ra. Bạn nên đưa ra một con số mục tiêu xứng đáng cho những người chạy trong tương lai. Tôi có kỳ vọng cao của bạn. Bạn nên đi xa, nhưng khi, như một điều không thể tránh khỏi, cuối cùng bạn đã thất bại trước một chướng ngại vật, thi thể của bạn sẽ được phục hồi và tôi sẽ kiểm tra một cách tỉ mỉ nhất tình trạng thể chất của hài cốt của bạn. Dữ liệu sẽ được ghi lại. Bạn sẽ là dấu chấm đầu tiên trên biểu đồ. Một điều vinh dự, phải không, thưa ông Bon? Bon không nói gì, tất cả những điều này có nghĩa là gì? Bài kiểm tra này có thể bao gồm những gì? Nó sẽ có thể tồn tại nó. Liệu anh ta có thể trốn thoát khỏi nó và đến chỗ cô gái trước khi quá muộn, ngay cả khi chỉ để giết cô ta và cứu cô ta khỏi sự tra tấn của mình? Bon lặng lẽ thu hết can đảm dự trữ, rèn luyện tâm trí chống lại nỗi sợ hãi về điều chưa biết đã kề cận cổ họng anh, tập trung toàn bộ ý chí vào sự sống còn. Bằng cách nào đó, trên hết, anh ta phải bám vào vũ khí của mình. Bác sĩ No đứng dậy và bước ra khỏi ghế. Anh bước chậm chậm ra cửa và quay lại. Những lỗ đen đáng sợ nhìn lại Bon từ ngay bên dưới thanh ngang của cánh cửa. Đầu nghiêng một chút, đôi môi tím ngắt lại. Hãy chạy một cuộc đua tốt cho tôi, thưa ngài Bon. Suy nghĩ của tôi, như họ nói, sẽ ở bên bạn. Bác sĩ No quay đi và cánh cửa nhẹ nhàng đóng lại sau tấm lưng dài bằng kim loại mỏng như súng. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? 17. Lời hứa dài. Có một người đàn ông trên thang máy. Những cánh cửa đã mở, chờ đợi. James Bond, hai cánh tay vẫn khóa chặt hai bên hông, được dẫn vào. Bây giờ phòng ăn sẽ trống rỗng. Bao lâu nữa lính canh sẽ quay lại, bắt đầu dọn bữa tối,
để ý những thứ còn thiếu. Những cánh cửa rít lên đóng lại. Người thang máy đứng trước các nút để Bon không thể nhìn thấy anh ta đã bấm nút nào. Họ đang đi lên, Bon cố ước lượng khoảng cách, thang máy thở dài khi dừng lại. Thời gian dường như ít hơn so với khi anh xuống với cô gái. Những cánh cửa mở ra một hành lang không trải thảm với lớp sơn xám nhám trên những bức tường đá. Nó chạy thẳng khoảng 20 thước về phía trước. Giữ lấy, Joe, người bảo vệ của Bon nói với người thang máy. Hãy đúng với bạn. Bon được dẫn xuống hành lang qua những cánh cửa được đánh số bằng các chữ cái trong bảng chữ cái. Có tiếng máy móc yếu ớt trong không khí và đằng sau một cánh cửa, Bon nghĩ rằng anh có thể nghe được tiếng rè rè của sóng vô tuyến. Nghe như thể họ đang ở trong phòng máy của ngọn núi. Họ đã đến cửa cuối cùng. Nó được đánh dấu bằng chữ Q màu đen. Nó được mở hé và người bảo vệ đã đẩy Bon vào cửa để nó mở ra. Qua cánh cửa là một phòng giam bằng đá sơn màu xám rộng khoảng 15 bộ vuông. Không có gì trong đó ngoại trừ một chiếc ghế gỗ, trên đó có chiếc quần jean vải bạt màu đen và chiếc áo sơ mi xanh của Bon, đã được giặt sạch và gấp gọn gàng. Người bảo vệ buông tay Bon. Bon quay lại và nhìn vào khuôn mặt rộng màu vàng bên dưới mái tóc nhàu nhĩ. Có một chút tò mò và thích thú trong đôi mắt nâu trong veo. Người đàn ông đứng nắm lấy tay nắm cửa. Anh ấy nói, chà, chính là nó đấy, anh bạn. Bạn đang ở cổng bắt đầu. Bạn có thể ngồi đây và thối rữa hoặc tìm đường ra khỏi khóa học. Hạ cánh vui vẻ. Bon nghĩ rằng nó đáng để thử. Anh liếc nhìn qua người bảo vệ đến nơi người thang máy đang đứng cạnh cánh cửa mở của anh, quan sát họ. Anh ấy nói nhẹ nhàng, làm thế nào bạn muốn kiếm 10.000 đô la, đảm bảo, và một vé đến bất cứ nơi nào trên thế giới. Anh quan sát khuôn mặt của người đàn ông, cái miệng ngoác ra cười tâu tuét để lộ hàm răng nâu xỉn xỉn màu vì nhai mía nhiều năm. Cảm ơn, thưa ông, tôi thà sống sót còn hơn. Người đàn ông phải đóng cửa lại. Bon khẩn trương thì thầm, chúng ta có thể cùng nhau ra khỏi đây. Đôi môi dày nhếch mép, người đàn ông nói, đẩy nó đi. Cánh cửa đóng lại với một cú nhấp chuột chắc chắn. Bon nhún vai, anh nhìn lướt qua cánh cửa. Nó được làm bằng kim loại và không có tay cầm bên trong. Bon đã không lãng phí vai trò của mình trên đó. Anh đi tới ghế, ngồi xuống đống quần áo gọn gàng của mình và nhìn quanh phòng giam. Các bức tường hoàn toàn trơ trụi ngoại trừ một tấm lưới thông gió bằng dây dày ở một góc ngay dưới trần nhà. Nó rộng hơn vai anh. Đó rõ ràng là lối thoát cho khóa học tấn công. Lỗ hổng duy nhất khác trên các bức tường là một ô cửa sổ bằng kính dày, không lớn hơn đầu của Bon, ngay phía trên cửa. Ánh sáng từ hành lang lọt qua nó vào phòng giam. Không có gì khác, lãng phí thêm thời gian cũng chẳng ích gì. Bây giờ sẽ là khoảng 10 giờ 30. Bên ngoài, đâu đó trên sườn núi, cô gái đã nằm sẵn, chờ đợi tiếng móng vuốt kêu lách cách trên lớp san hô xám. Bon nghiến răng khi nghĩ đến thân hình nhợt nhạt dang rộng dưới những vì sao. Anh đột ngột đứng dậy. Anh ta đang làm cái quái gì mà ngồi yên thế? Bất cứ điều gì nằm ở phía bên kia của lưới thép, đã đến lúc phải ra đi. Bon rút dao và bật lửa rồi ném bộ kimono ra. Anh mặc quần tây, áo sơ mi và nhét chiếc bật lửa vào túi hông. Anh thử lưỡi dao bằng ngón tay cái. Nó rất sắc nét, sẽ tốt hơn nếu anh ấy có thể có được một điểm về nó. Anh quỳ xuống sàn và bắt đầu mài phần đầu tròn trên đá. Sau 1/4 giờ quý giá, anh hài lòng. Nó không phải là con dao găm, nhưng nó dùng để đâm cũng như cắt. Bon kẹp con dao vào giữa hai hàm răng, đặt chiếc ghế bên dưới tấm lưới sắt rồi trèo lên đó. Lưới tản nhiệt, giả sử anh ta có thể xé nó ra khỏi bản lề, thì khung dây thép 1/4 inch có thể duỗi thẳng thành một ngọn giáo. Đó sẽ là vũ khí thứ ba. Bon với những ngón tay cong queo. Điều tiếp theo mà anh biết là một cơn đau rát dọc theo cánh tay và tiếng đập đầu xuống sàn đá. Anh nằm, choáng váng, chỉ còn ký ức về một tia sáng xanh và tiếng rít và lách tách của dòng điện cho anh biết thứ gì đã đánh anh. Bon quỳ xuống và ở yên đó. Anh cúi đầu xuống và lắc từ từ bên này sang bên kia như một con thú bị thương. Anh nhận thấy có mùi thịt cháy. Anh đưa tay phải lên che mắt. Có vệt đỏ của một vết bỏng hở trên mặt trong các ngón tay của anh ta. Nhìn thấy nó mang lại nỗi đau. Bon phun ra một từ có 4 chữ cái. Anh từ từ đứng dậy. Anh nheo mắt nhìn tấm lưới thép như thể nó có thể tấn công anh lần nữa, giống như một con rắn. Anh dứt khoát dựng thẳng chiếc ghế dựa vào tường. Anh nhặt con dao của mình và cắt một dải từ bộ kimono đã vứt đi và buộc chặt nó vào các ngón tay của mình. Rồi anh lại trèo lên ghế và nhìn vào tấm lưới sắt. Anh ấy đã có ý định vượt qua nó. Cú sốc đã làm anh dịu đi một hương vị đau đớn sắp tới. Chắc chắn anh ta đã hợp nhất thứ bị nổ tung.
Chắc chắn họ đã tắt dòng điện. Anh ta chỉ nhìn nó một lúc, rồi những ngón tay của bàn tay trái cong lại và chạm thẳng vào tấm lưới thép vô cảm. Những ngón tay anh luồn qua vành dây và nắm chặt. Không có gì cả, chỉ là dây. Trái phiếu cào nhàu, anh cảm thấy thần kinh mình trùng xuống. Anh giật mạnh sợi dây. Nó đã cho một inh. Anh kéo mạnh lần nữa và nó tuột khỏi tay anh và lủng lẳng xuống từ 2 sợi dây đồng uốn biến mất vào trong tường. Bon kéo tấm lưới tản nhiệt ra khỏi chỗ uốn và ngồi xuống khỏi ghế. Vâng, đã có một tham gia trong khung. Anh ấy bắt tay vào việc gỡ lưới. Sau đó, dùng chiếc ghế làm búa, anh ta duỗi thẳng sợi dây nặng. Sau 10 phút, Bon có một ngọn giáo cong queo dài khoảng 4 feet. Một đầu, nơi ban đầu nó bị cắt bằng kìm, bị lởm chởm. Nó sẽ không xuyên qua quần áo của một người đàn ông, nhưng nó đủ tốt cho mặt và cổ. Bằng cách sử dụng tất cả sức mạnh của mình và vết nứt ở dưới cùng của cánh cửa kim loại, Bon đã biến cái đầu cùn thành một kẻ gian vụng về. Anh đo dây vào chân. Nó đã quá dài, anh gập đôi nó lại và trượt ngọn giáo xuống ống quần. Bây giờ nó treo từ thắt lưng của anh ấy đến ngay trên đầu gối. Anh quay trở lại ghế, trèo lên lần nữa và bồn chồn với lấy mép trục máy thở. Không có cú sốc nào. Bon lồm cồm bò dậy qua khe hở và nằm sấp nhìn dọc theo đường hầm. Trục rộng hơn vai của Bon khoảng 4 inch. Nó hình tròn và làm bằng kim loại bóng loáng. Bon với lấy chiếc bật lửa, chúc phúc cho nguồn cảm hứng đã khiến anh lấy nó và bật nó lên. Vâng, tấm kẽm trông như mới. Trục kéo dài thẳng về phía trước, không có gì đặc biệt ngoại trừ các đường gờ nơi các đoạn ống nối với nhau. Bon đút lại cái bật lửa vào túi và rón rén đi về phía trước. Thật dễ dàng, không khí mát từ hệ thống thông gió thổi mạnh vào mặt Bon. Không khí không có mùi biển, đó là thứ đóng hộp đến từ một nhà máy điều hòa không khí. Bác sĩ No hẳn đã điều chỉnh một trong các trục cho phù hợp với mục đích của mình. Anh ta đã xây dựng những mối nguy hiểm nào trong đó để kiểm tra nạn nhân của mình. Chúng sẽ được thiết kế khéo léo và đau đớn để giảm sức đề kháng của nạn nhân. Có thể nói, tại vị trí chiến thắng, sẽ có một cuộc đảo chính nếu nạn nhân tiến xa đến mức đó. Đó sẽ là một điều gì đó có tính quyết định, một điều gì đó sẽ không có lối thoát, vì sẽ không có giải thưởng nào trong cuộc đua này ngoại trừ sự lãng quên. Một sự lãng quên, Bon nghĩ, anh có thể rất vui khi chiến thắng. Tất nhiên, trừ khi bác sĩ No quá thông minh, trừ phi hắn đã đánh giá thấp ý chí sinh tồn. Bon nghĩ, đó là hy vọng duy nhất của anh, cố gắng sống sót qua những mối nguy hiểm xen kẽ, để ít nhất là vượt qua được con mương cuối cùng. Có một ánh sáng yếu ớt phía trước. Bon tiến lại gần nó một cách thận trọng, các giác quan của anh dò tìm trước mặt anh như những chiếc anten. Nó trở nên sáng hơn. Đó là tia sáng chiếu vào phần cuối của trục bên. Anh ta đi tiếp cho đến khi đầu chạm vào kim loại. Anh vặn người nằm ngửa. Ngay phía trên anh ta, trên đỉnh của trục thẳng đứng khoảng 50 thước, là một tia sáng ổn định. Nó giống như nhìn lên một nòng súng dài. Bon nhích dần qua khúc cua vuông vức và đứng thẳng. Vì vậy, anh ta phải leo thẳng lên ống kim loại sáng bóng này mà không có chỗ đứng. Có thể không? Bon mở rộng vai. Vâng, họ nắm chặt hai bên. Đôi chân của anh ta cũng có thể mua được tạm thời, mặc dù chúng sẽ trượt trừ khi các đường gờ ở các khớp giúp anh ta có một chút đòn bẩy hướng lên. Bon nhún vai và cởi giày ra. Nó không tốt để tranh luận, anh ấy sẽ phải cố gắng. Mỗi lần 6 inch, cơ thể Bon bắt đầu lún sâu vào trục vai mở rộng để bám vào hai bên, nhấc chân, khóa đầu gối, ép bàn chân hướng ra ngoài vào kim loại, và khi bàn chân trượt xuống cùng với trọng lượng của anh ấy, co vai và nâng lên chúng cao hơn vài inch. Làm điều đó một lần nữa, và một lần nữa và một lần nữa và một lần nữa. Dừng lại ở mỗi chỗ phình nhỏ nơi các phần nối với nhau và sử dụng hỗ trợ thêm mm để lấy hơi và đo vòng tiếp theo. Nếu không, đừng nhìn lên, chỉ nghĩ đến từng inch kim loại phải chinh phục từng cái một. Đừng lo lắng về tia sáng không bao giờ sáng hơn hoặc gần hơn. Đừng lo lắng về việc mất tay cầm và rơi xuống đập vào mắt cá chân của bạn ở dưới cùng của trục. Đừng lo chuột rút, đừng lo lắng về cơ bắp đang kêu gào hay những vết bầm tím sưng tấy trên vai và hai bên bàn chân. Chỉ cần lấy từng inch bạc khi chúng đến, từng cái một và chinh phục chúng. Nhưng rồi bàn chân bắt đầu đổ mồ hôi và trượt ngã. 2 lần Bon mất 1 thước trước vai, bị bỏng do ma sát, có thể phanh lại. Cuối cùng anh phải dừng lại hoàn toàn để cho mồ hôi của mình khô trong luồng không khí đi xuống. Anh ta đợi trọn 10 phút, nhìn chăm chăm vào hình ảnh phản chiếu mờ nhạt của mình trên mặt kim loại bóng loáng, khuôn mặt bị con dao rạch giữa hai hàm răng. Anh ta vẫn không chịu nhìn lên để xem còn bao nhiêu nữa, có thể là quá sức chịu đựng. Bon cẩn thận chùi từng bàn chân vào ống quần và bắt đầu lại.
Bây giờ một nửa tâm trí của Bon đang mơ trong khi nửa còn lại chiến đấu trong trận chiến. Anh ta thậm chí còn không nhận thức được làn gió đang mạnh lên hay ánh sáng đang dần sáng lên. Anh thấy mình như một con sâu bướm bị thương đang bò lên ống dẫn chất thải về phía lỗ bịt của bồn tắm. Anh ấy sẽ thấy gì khi trôi qua lỗ cắm? Một cô gái khỏa thân làm khô mình. Một người đàn ông cạo râu. Ánh sáng mặt trời chiếu qua một cửa sổ mở vào một phòng tắm trống. Đầu của Bon va vào thứ gì đó. Phích cắm đã ở trong lỗ cắm. Cú sốc thất vọng khiến anh ta trượt đi một thước trước khi vai anh ta có được chỗ bám mới. Rồi anh nhận ra, anh ấy đã ở trên đỉnh. Bây giờ anh ấy nhận thấy ánh sáng rực rỡ và gió mạnh. Một cách sốt sắng, nhưng với một sự thận trọng tuyệt vọng hơn, anh lại nâng người lên cho đến khi đầu chạm vào nhau. Gió thổi vào tai trái của anh thận trọng quay đầu lại. Đó là một trục bên khác. Phía trên anh, ánh sáng chiếu qua một ô cửa sổ dày. Tất cả những gì anh phải làm là nhích người ra một chút và nắm chặt vào mép trục mới và bằng cách nào đó tập trung đủ sức để nhấc mình lên. Sau đó anh sẽ có thể nằm xuống. Với một sự tinh tế đặc biệt, sinh ra từ sự hoảng sợ rằng bây giờ có thể có điều gì đó không ổn, rằng anh ta có thể mắc sai lầm và lao thẳng xuống trục để hạ cánh trong tiếng xương kêu răng rắc. Bon, hơi thở của anh ta phả vào kim loại, thực hiện động tác và, với chút sức lực cuối cùng của mình, rách níp vào lỗ hổng và nằm bẹp trên mặt anh ta. Lát nữa bao lâu nữa? Mắt Bon mở ra và cơ thể anh cựa quẩy. Cái lạnh đã đánh thức anh ta khỏi trạng thái bất tỉnh hoàn toàn mà cơ thể anh ta đã lao vào. Anh đau đớn lăn lộn trên lưng, đôi chân và đôi vai kêu gào với anh, rồi nằm thu thập trí thông minh và tập hợp thêm sức mạnh. Anh ta không biết bây giờ là mấy giờ hay mình đang ở đâu trong núi. Anh ngẩng đầu lên và nhìn lại ô cửa sổ phía trên cái ống ngáp mà anh đã chui ra. Ánh sáng hơi vàng và kính trông dày. Anh nhớ đến ô cửa sổ trong phòng Quy. Không có thứ gì có thể phá vỡ được về cái đó, và anh đoán, sẽ không có ở đây. Đột nhiên, đằng sau tấm kính, anh thấy chuyển động. Khi anh quan sát, một đôi mắt hiện ra từ phía sau bóng đèn điện. Họ dừng lại và nhìn anh, cái bóng đèn tạo thành một cái mũi thủy tinh màu vàng giữa họ. Họ tò mò nhìn anh rồi bỏ đi. Môi Bon nhe ra khỏi răng. Vì vậy, sự tiến bộ của anh ấy sẽ được theo dõi, báo cáo lại cho bác sĩ không? Bon nói to, hằn học, tất cả, và ủ rũ nằm sấp xuống. Anh ngẩng đầu nhìn về phía trước, đường hầm lấp lánh biến mất trong bóng tối. Cố lên, không tốt treo về. Anh ta nhặt con dao của mình lên và nhét nó vào giữa hai hàm răng và nhăn mặt tiến về phía trước. Chẳng mấy chốc không còn ánh sáng nữa. Bon thỉnh thoảng dừng lại và bật lửa, nhưng chẳng có gì ngoài bóng tối phía trước. Không khí bắt đầu ấm hơn trong trục, và có lẽ xa hơn 50 thước, chắc chắn rất nóng. Có mùi hơi nóng trong không khí, hơi nóng của kim loại. Bon bắt đầu đổ mồ hôi. Chẳng mấy chốc, cơ thể anh ướt sũng và anh phải dừng lại vài phút một lần để lau mắt. Có một khúc cua bên phải trong trục, xung quanh nó, kim loại của cái ống lớn nóng bỏng trên da anh ta. Mùi hơi nóng rất nồng. Lại có một ngã rẽ vuông góc. Ngay khi đầu Bon quay lại, anh nhanh chóng rút bật lửa ra và châm lửa rồi quay trở lại và nằm thở hổn hển. Anh cay đắng xem xét mối nguy hiểm mới, thăm dò nó, nguyền rủa nó. Ánh sáng của anh ta lập lòe trên tấm kẽm xỉn màu. Mối nguy hiểm tiếp theo là nhiệt. Bon rên rỉ thành tiếng. Làm sao da thịt thâm tím của anh ấy có thể chịu được điều đó? Làm sao anh ấy có thể bảo vệ làn da của mình khỏi kim loại? Nhưng không có bất cứ điều gì ông có thể làm về nó. Anh ta có thể quay trở lại, hoặc ở lại nơi anh ta đang ở, hoặc tiếp tục. Không có quyết định nào khác để đưa ra, không có sự thay đổi hay lý do nào khác. Có một, và chỉ một, hạt an ủi. Đây sẽ không phải là sức nóng có thể giết chết, chỉ có thể gây thương tật. Đây sẽ không phải là bãi giết người cuối cùng, chỉ là một bài kiểm tra nữa xem anh ta có thể chịu được bao nhiêu. Bon nghĩ về cô gái và những gì cô ấy đang trải qua. Ồ tốt, tiếp tục với nó, bây giờ hãy nhìn. Bon lấy con dao của mình và cắt toàn bộ mặt trước của chiếc áo sơ mi của mình và cắt nó thành nhiều dải. Hy vọng duy nhất là quấn một số thứ quanh những bộ phận trên cơ thể anh ta sẽ phải chịu đòn tay và chân anh ta. Đầu gối và khuỷu tay của anh ấy sẽ phải phù hợp với lớp vải cotton bao phủ duy nhất của chúng. Anh mệt mỏi bắt tay vào việc, khẽ chửi rủa. Bây giờ anh đã sẵn sàng. 1, 2, 3. Bon rẽ vào góc phố và lao thẳng vào cái nóng hôi thối. Giữ bụng trần của bạn khỏi mặt đất, hợp đồng vai của bạn, tay, đầu gối, ngón chân tay, đầu gối, ngón chân. Nhanh hơn, tiếp tục di chuyển nhanh để mỗi lần chạm đất nhanh chóng được thực hiện bởi lần tiếp theo.
Đầu gối trở nên tồi tệ nhất, gánh lấy phần lớn trọng lượng của Bon. Bây giờ những bàn tay độn đã bắt đầu âm ỉ. Có một tia lửa, rồi một tia khác, rồi một con sâu đỏ khi tia lửa bắt đầu chạy. Khói từ những thứ đó bay vào đôi mắt đẫm mồ hôi của Bon. Chúa ơi, anh không thể làm gì hơn được nữa. Không có không khí, phổi của anh đang nổ tung. Bây giờ hai tay của anh ấy phát ra tia lửa khi anh ấy đẩy chúng về phía trước. Hàng chắc gần hết rồi. Rồi thịt sẽ cháy. Bon loạng choạng và cái vai bầm dập của anh đập vào kim loại. Anh ấy hét lên, anh ấy tiếp tục la hét, đều đặn, với mỗi lần chạm tay, đầu gối hoặc ngón chân. Bây giờ anh ấy đã hoàn thành. Bây giờ nó đã là kết thúc. Bây giờ anh ta sẽ nằm bẹp và từ từ chiên cho đến chết. Không, anh ta phải vừa lái xe vừa la hét, cho đến khi da thịt anh ta bị thiêu đốt đến tận xương. Da phải đã biến mất khỏi đầu gối. Trong một khoảnh khắc, những quả bóng của bàn tay anh ta sẽ chạm vào kim loại. Chỉ có mồ hôi chảy xuống cánh tay của anh ấy mới có thể giữ cho các miếng vải ẩm ướt. La hét, la hét, la hét, nó giúp giảm đau. Nó cho bạn biết bạn đang sống. Đi tiếp, không thể lâu hơn được nữa. Đây không phải là nơi bạn phải chết. Bạn vẫn còn sống, đừng bỏ cuộc, bạn không thể. Tay phải của Bon đánh trúng thứ gì đó trước mặt nó. Có một luồng không khí lạnh như băng. Tay kia của anh ấy đánh, sau đó là đầu của anh ấy. Có một tiếng động nhỏ. Bon cảm thấy mép dưới của tấm chắn amiang cọ vào lưng anh. Anh ấy đã vượt qua. Anh nghe thấy tiếng vách ngăn đóng lại. Tay anh chống lên bức tường vững chắc. Họ hỏi trái phải, đó là một khúc cua vuông góc. Cơ thể anh đi theo một cách mù quáng quanh góc phố. Không khí mát lạnh như những mũi dao găm vào phổi anh. Anh thận trọng đặt những ngón tay của mình xuống kim loại. Trời lạnh, với một tiếng rên rỉ, Bon ngã sấp mặt và nằm im. Một thời gian sau, cơn đau đã hồi sinh anh ta. Bon uể oải xoay người nằm ngửa. Anh mơ hồ nhận thấy ô cửa sổ sáng đèn phía trên mình. Anh lờ mờ nhìn vào đôi mắt đang nhìn xuống mình, rồi anh lại để những con sóng đen cuốn anh đi. Dần dần, trong bóng tối, những vết phồng rộp hình thành trên da, bàn chân và vai bầm tím cứng lại. Mồ hôi khô lại trên cơ thể rồi trên những mảnh quần áo rách dưới, không khí mát lạnh tràn vào lá phổi quá nóng và bắt đầu công việc ngấm ngầm của nó. Nhưng trái tim vẫn đập, mạnh mẽ và đều đặn bên trong lớp vỏ bị tra tấn, và phép thuật chữa bệnh bằng oxy và sự nghỉ ngơi đã bơm sự sống trở lại vào các động mạch và tĩnh mạch cũng như nạp năng lượng cho các dây thần kinh. Nhiều năm sau, Bon thức tỉnh. Anh cựa quậy, khi mắt anh mở ra và bắt gặp cặp kia, cách vài inch sau tấm kính, anh đau đớn và run rẩy như một con chuột. Anh chờ cho cú sốc chết đi. Anh thử lại, rồi lại thử, cho đến khi anh đo được sức mạnh của đối thủ. Sau đó, Bon, để tránh xa nhân chứng, đã nằm sấp xuống và hứng chọn đòn tấn công đó. Anh lại chờ đợi, khám phá cơ thể mình để tìm phản ứng của nó, kiểm tra sức mạnh của quyết tâm còn sót lại trong pin. Bây giờ anh ta có thể lấy thêm bao nhiêu nữa? Môi Bon nhe ra khỏi răng và anh gầm gừ vào bóng tối. Đó là một âm thanh động vật. Anh đã đi đến tận cùng những phản ứng của con người trước nỗi đau và nghịch cảnh. Bác sĩ không đã dồn anh ta vào chân tường, nhưng vẫn còn những nguồn dự trữ tuyệt vọng của động vật và, ở một loài động vật mạnh mẽ, những nguồn dự trữ đó rất sâu. Chậm chạp, đau đớn, Bon bò ra xa cặp mắt vài mét rồi với lấy chiếc bật lửa và châm lửa. Trước mặt chỉ có vầng trăng tròn đen ngòm, cái miệng tròn ngáp dài dẫn vào dạ dày của tử thần. Bon đặt lại chiếc bật lửa. Anh hít một hơi thật sâu và chống tay vào đầu gối. Nỗi đau không lớn hơn, chỉ khác đi. Một cách chậm rãi, cứng nhắc, anh ta nhăn mặt tiến về phía trước. Lớp vải bông ở đầu gối và khuỷu tay của Bon đã cháy rụi. Tâm trí anh tê liệt ghi nhận độ ẩm khi những vết phồng rộp của anh vỡ ra trên nền kim loại mát lạnh. Khi di chuyển, anh co duỗi các ngón tay và ngón chân để thử cơn đau. Dần dần anh ấy nhận ra những gì anh ấy có thể làm, điều gì làm tổn thương nhất. Nỗi đau này có thể chịu đựng được, anh tự nhủ. Nếu tôi bị tai nạn máy bay, họ sẽ chỉ chẩn đoán những vết dập và bỏng bề ngoài. Tôi sẽ xuất viện trong vài ngày nữa. Không có gì sai với tôi. Tôi là người sống sót sau vụ tai nạn. Nó đau, nhưng nó không có gì. Hãy nghĩ về những mảnh vụn của những hành khách khác. Hãy biết ơn, bỏ nó ra khỏi tâm trí của bạn. Nhưng, đằng sau những suy tư này, là sự hiểu biết rằng anh ta vẫn chưa gặp tai nạn, rằng anh ta vẫn đang trên đường tới đó. Sức đề kháng của anh ta, hiệu quả của anh ta đã giảm đi. Khi nào nó sẽ đến? Nó sẽ có hình dạng gì? Anh ta còn phải dịu đi bao nhiêu nữa trước khi đến được bãi đất chết? Phía trước trong bóng tối,
Những đốm nhỏ màu đỏ có thể là ảo giác, những đốm nhỏ trước mắt do kiệt sức. Bon dừng lại và nheo mắt lại. Anh ấy lắc đầu, không, họ vẫn ở đó. Anh chậm chậm rón rén lại gần. Bây giờ họ đã di chuyển. Bon lại dừng lại, ông nghe, bên trên tiếng đập thình thịch của trái tim anh là tiếng sột soạt nhẹ nhàng, tinh tế. Các điểm chính xác đã tăng lên về số lượng. Bây giờ có 20 hoặc 30 con, di chuyển tới lui, một số nhanh chóng, một số chậm chạp, trên khắp vòng tròn đen tối phía trước. Bon với lấy chiếc bật lửa. Anh nín thở khi thắp lên ngọn lửa nhỏ màu vàng. Các điểm xác định màu đỏ đã đi ra ngoài. Thay vào đó, một thước trước mặt anh ta, một sợi dây lưới rất hẹp, mịn gần bằng vải muslin, chặn trục. Bon nhích về phía trước, chiếc bật lửa giơ trước mặt. Đó là một loại lồng với những sinh vật nhỏ sống trong đó. Anh có thể nghe thấy tiếng họ vội vã quay trở lại, tránh xa ánh sáng. Cách tấm lưới một bước chân, anh cảm nhận ánh sáng và đợi cho mắt mình quen với bóng tối. Khi anh chờ đợi, lắng nghe, anh có thể nghe thấy tiếng chiếc xuồng nhỏ đang quay trở lại phía anh, và dần dần dừng những mũi nhọn màu đỏ lại tập trung lại, nhìn anh qua tấm lưới. Nó là cái gì vậy? Bon lắng nghe tiếng tim mình đập thình thịch. Rắn, bọ cạp, rết. Anh cẩn thận đưa mắt lại gần khu rừng nhỏ phát sáng. Anh nhích chiếc bật lửa lên gần mặt và bất ngờ nhấn cần. Anh ta thoáng thấy những móng vuốt nhỏ móc qua lưới và hàng chục bàn chân lông dày và những cái bụng giống như cái bao đầy lông với những cái đầu côn trùng lớn dường như được che bằng mắt. Những thứ đó vội vã rơi khỏi dây vào hộp thiếc và chạy lại và co cụm lại thành một khối lông màu nâu xám ở cuối lồng. Bon nheo mắt qua tấm lưới, di chuyển ánh sáng qua lại. Rồi anh điều chỉnh độ sáng, để tiết kiệm nhiên liệu, và để hơi thở phả ra qua kẽ răng trong một tiếng thở dài khe khẽ. Chúng là những con nhện, loài nhện khổng lồ, dài 3 hoặc 4 inch. Có 20 con trong lồng, và bằng cách nào đó anh phải vượt qua chúng. Bon nằm nghỉ ngơi và suy nghĩ trong khi đôi mắt đỏ lại tập trung trước mặt anh. Làm thế nào nguy hiểm là những điều này? Bao nhiêu câu chuyện về họ là huyền thoại, chắc chắn chúng có thể giết chết động vật, nhưng những con nhện khổng lồ này với bộ lông dài thân thiện mềm mại của một con bo soi nguy hiểm đến mức nào đối với con người. Bon rùng mình, anh nhớ đến con rết, chạm vào Tarantos sẽ nhẹ nhàng hơn nhiều. Chúng sẽ giống như bàn chân của những con gấu bông nhỏ xíu trên da người cho đến khi chúng cắn và thải hết túi độc của chúng vào bạn. Nhưng một lần nữa, liệu đây có phải là nơi chết chóc của Dr. No? Có lẽ một hoặc hai vết cắn để đưa người ta vào cơn đau mê sảng. Nỗi kinh hoàng khi phải trôi qua tấm lưới trong bóng tối bác sĩ No sẽ không tính đến chiếc bật lửa của Bon và lao qua khu rừng mắt, nghiền nát một số cơ thể mềm mại, nhưng cảm nhận được hàm của những người khác như những mũi giáo. Và sau đó là nhiều vết cắn hơn từ, những con đã mắc vào quần áo. Và sau đó là sự đau đớn khủng khiếp của chất độc. Đó hẳn là cách mà tâm trí của bác sĩ No sẽ hoạt động đuổi một người đang la hét trên con đường của một người. Để làm gì? Đến hàng rào cuối cùng. Nhưng Bon có bật lửa, con dao và cây giáo bằng thép. Tất cả những gì anh ta cần là thần kinh, và độ chính xác vô tận, vô hạn. Bon nhẹ nhàng mở nắp bật lửa và dùng ngón tay cái và móng tay kéo bấc ra khoảng 1 inch để tạo ra ngọn lửa lớn hơn. Anh châm lửa và, khi lũ nhện rút lui, anh dùng dao chọc thủng tấm lưới thép mỏng. Anh khoét một cái lỗ gần khung và cắt ngang và cắt tròn. Sau đó, anh nắm lấy vạt dây và giật nó ra khỏi khung. Nó xé toạc như vải hoa cứng và rời ra thành một mảnh. Anh đút con dao vào giữa hai hàm răng và luồn qua khe hở. Những con nhện co rúm lại trước ngọn lửa của chiếc bật lửa và chen chúc nhau. Bon rút cây giáo bằng thép ra khỏi quần và đâm đầu dây cùn, gấp đôi vào giữa chúng. Anh ta đâm liên hồi, mạnh mẽ nghiền nát các cơ thể. Khi một số con nhện cố gắng trốn thoát về phía anh ta vẫy đèn về phía chúng và đập tan từng con một. Bây giờ những con nhện sống đang tấn công những người chết và bị thương và tất cả những gì Bon phải làm là đập vào đống lông và máu đang quằn quại, ghê tởm. Dần dần tất cả các chuyển động chậm lại và sau đó dừng lại. Có phải tất cả họ đã chết? Là một số giả, ngọn lửa của chiếc bật lửa bắt đầu tắt, anh ấy sẽ phải mạo hiểm với nó. Bon với tay về phía trước và xúc đống xác chết sang một bên. Sau đó, anh ta rút con dao từ giữa hai hàm răng và đưa tay ra rạch tấm màn dây thứ hai, uốn cong tấm màn xuống trên đống xác chết. Ánh sáng nhấp nháy và trở thành một ánh sáng đỏ. Bon lấy lại bình tĩnh và bắn cơ thể của mình qua đống xác chết đẫm máu và xuyên qua khung hình lởm chởm. Anh ta không biết mình đã chạm vào mảnh kim loại nào hay liệu anh ta có đặt đầu gối hay bàn chân của mình vào giữa bầy nhện hay không. Tất cả những gì anh biết là anh đã vượt qua được.
Anh lê từng mét dọc theo trục và dừng lại để lấy lại hơi thở và lấy lại tinh thần. Phía trên anh, một ngọn đèn lờ mờ bật sáng. Bon nheo mắt từ bên này sang bên kia và hướng lên trên, biết mình sẽ nhìn thấy gì. Đôi mắt xếch màu vàng đằng sau lớp kính dày nhìn xuống anh một cách sắc sảo. Từ từ, phía sau bóng đèn, đầu di chuyển từ bên này sang bên kia. Mi mắt sụp xuống trong sự thương hại giả tạo. Một nắm tay khép lại, ngón tay cái chỉ xuống dưới để từ biệt và giải tán, tự chèn vào giữa bóng đèn và cốc. Sau đó, nó đã được thu hồi. Đèn vụt tắt, Bon quay mặt trở lại sàn trục và tựa trán lên kim loại mát lạnh. Cử chỉ nói rằng anh ta đang đi vào vòng cuối cùng, rằng những người quan sát đã kết thúc với anh ta cho đến khi họ đến lấy hài cốt của anh ta. Bon phải hết lòng vì không có một cử chỉ khen ngợi nào, dù nhỏ, rằng anh đã xoay sở để tồn tại cho đến nay. Những người Chigro này ghét anh ta. Họ chỉ muốn anh ta chết, và càng đau khổ càng tốt. Răng Bon khẽ nghiến vào nhau. Anh nghĩ đến cô gái và ý nghĩ đó cho anh sức mạnh. Anh ấy vẫn chưa chết. Chết tiệt, hắn sẽ không chết. Mãi cho đến khi trái tim bị xé ra khỏi cơ thể anh. Bon căng cơ, đã đến lúc rời đi rồi. Anh cẩn thận đặt lại vũ khí vào chỗ cũ và đau đớn bắt đầu lết mình vào bóng tối. Cái trục bắt đầu dốc nhẹ xuống dưới. Nó làm cho việc đi dễ dàng hơn. Chẳng mấy chốc, con dốc trở nên dốc hơn đến nỗi Bon gần như có thể trượt theo đà của sức nặng của anh ta. Thật nhẹ nhõm khi không phải nỗ lực với cơ bắp của mình. Có một tia sáng xám le lói phía trước, không gì khác hơn là bóng tối đang giảm bớt, nhưng đó là một sự thay đổi. Chất lượng không khí dường như khác hẳn. Có một mùi mới, tươi cho nó. Nó là cái gì vậy? Biển. Đột nhiên Bon nhận ra rằng anh ta đang trượt xuống trục. Anh mở rộng vai và dang rộng đôi chân để giảm tốc độ. Nó đau và hiệu quả phanh là nhỏ. Bây giờ trục đã được mở rộng. Anh không còn nắm giữ được nữa. Anh ấy đã đi nhanh hơn và nhanh hơn. Một khúc quanh đã ở ngay phía trước. Và đó là một khúc cua xuống dưới. Cơ thể của Bon lao vào khúc cua và vòng qua nó. Chúa ơi, anh ta đang lặn xuống. Bon tuyệt vọng dang rộng bàn tay và bàn chân. Kim loại làm bong ra anh ta. Anh mất kiểm soát, lao xuống nòng súng. Xa xa bên dưới có một vòng sáng xám. Không khí cởi mở, biển, ánh sáng chiếu thẳng vào anh. Anh chiến đấu để thở. Sống sót đi, đồ ngốc. Sống sót. Đầu tiên, cơ thể của Bon bắn ra khỏi trục và rơi trong không trung. Từ từ, xuống biển kim loại súng đang đợi anh cách đó 30 mét bên dưới. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? 18. Giết mặt đất. Cơ thể của Bon phá vỡ tấm gương của biển bình minh như một quả bom. Khi anh lao xuống trục bạc về phía đĩa ánh sáng đang mở rộng, bản năng mách bảo anh rút con dao khỏi kẽ răng, đưa hai tay về phía trước để đỡ cú ngã, đồng thời giữ đầu cúi xuống và cơ thể giữ vững. Và, trong một giây cuối cùng khi thoáng nhìn thấy mặt biển đang cuộn trào, anh đã cố gắng hít vào một hơi. Vì vậy, Bon chạm mặt nước giống như đang lặn, hai bàn tay nắm chặt dang rộng của anh tạo ra một lỗ cho hộp sọ và vai của anh, và mặc dù, vào thời điểm anh bị bắn xuống dưới mặt nước 20 feet, anh đã bất tỉnh, ở độ sâu 40 dặm. Tác động kéo dài 1 giờ với nước không thể đánh gục anh ta. Cơ thể từ từ trồi lên mặt nước và nằm xuống, đầu cúi xuống, đung đưa nhẹ nhẹ theo những gợn sóng khi lặn. Những lá phổi bị sặc nước bằng cách nào đó đã xoay sở để gửi thông điệp cuối cùng đến não. Đôi chân và cánh tay vung vẩy một cách vụng về. Cái đầu ngửa lên, nước ứa ra từ cái miệng há rộng của nó. Nó chìm, một lần nữa, chân giật mạnh, theo bản năng cố gắng đưa cơ thể thẳng đứng trong nước. Lần này, hò dữ dội, đầu nhô lên khỏi mặt nước và nằm yên đó. Tay và chân bắt đầu cử động yếu ớt, khua khoắng như một con chó, và qua tấm màn đỏ đen, đôi mắt đỏ ngầu nhìn thấy sợi dây cứu sinh và bảo bộ não uể oải hãy tìm đến nó. Sát địa là một khe nước sâu hẹp ở chân vách đá cao chót vót. Sợi dây cứu sinh mà Bon cố gắng vươn tới, bị cản trở bởi ngọn giáo vụng về cắm trong ống quần, là một hàng rào dây thép chắc chắn, căng từ những bức tường đá của vịnh và ngăn cách nó với biển cả. Những sợi dây dày 2 feet vuông được treo trên một sợi cáp cách mặt nước 6 feet và biến mất dưới đáy sâu, phủ đầy tảo. Bon lên dây và bị treo cổ, bị đóng đinh. Anh cứ như vậy trong 15 phút, cơ thể anh thỉnh thoảng nôn mửa, cho đến khi anh cảm thấy đủ khỏe để quay đầu lại và nhìn xem mình đang ở đâu. Đôi mắt anh lờ mờ nhìn vào những vách đá cao chót vót phía trên anh và dòng nước hẹp đang thở nhẹ nhẹ. Nơi này chìm trong bóng tối xám xịt, bị ngọn núi ngăn cách với ánh bình minh, nhưng ngoài biển có ánh sáng óng ánh như ngọc trai của ánh sáng đầu tiên,
điều đó có nghĩa là đối với phần còn lại của thế giới thì ngày đang ló dạng. Ở đây trời tối và ảm đạm và nghiền ngẫm. Tâm trí Bond uể oải bối rối trước hàng rào dây thép gai. Mục đích của nó là gì, đóng kín khe biển tối tăm này? Là nó để giữ mọi thứ ra, hoặc giữ chúng trong. Bond mơ hồ nhìn xuống vực sâu đen kịt xung quanh mình. Những sợi dây điện tan biến vào hư vô dưới đôi chân bám chặt của anh. Có những con cá nhỏ quanh chân anh ta dưới thắt lưng. Họ vừa làm gì thế? Chúng dường như đang kiếm ăn, lao về phía anh rồi lùi lại, bắt lấy những sợi lông đen. Sợi gì? Bằng bông từ rẻ rách của mình. Bond lắc đầu cho rõ. Anh lại nhìn, không, họ đang hút máu của anh ta. Bond rùng mình, phải, máu rỉ ra từ cơ thể anh, từ những vết rách trên vai, từ đầu gối, từ bàn chân, xuống nước. Giờ đây, lần đầu tiên anh cảm nhận được sự đau đớn của nước biển trên những vết bỏng và vết loét của mình. Nỗi đau làm anh tỉnh lại, làm anh tỉnh táo hơn. Nếu những con cá nhỏ này thích nó, còn cá nhồng và cá mập thì sao? Đó có phải là mục đích của hàng rào thép để ngăn cá ăn thịt người thoát ra biển không? Vậy thì tại sao họ không đuổi theo anh ta, đến địa ngục với nó? Việc đầu tiên là bò lên dây rồi qua phía bên kia, để đặt hàng rào giữa anh ta và bất cứ thứ gì sống trong bể cá đen này. Một cách yếu ớt, hết chỗ này đến chỗ khác, Bond trèo lên dây, qua đỉnh rồi lại trèo xuống đến nơi anh có thể nghỉ ngơi khá tốt trên mặt nước. Anh móc sợi cáp giày dưới cánh tay và treo một ít đồ giặt trên dây, và mơ hồ nhìn xuống đàn cá vẫn còn sống nhờ máu chảy ra từ chân anh. Bây giờ trái phiếu chẳng còn lại bao nhiêu, không còn nhiều dự trữ. Lần lặn cuối cùng xuống ống, cú va chạm mạnh và cái chết dở vì chết đuối đã siết chặt anh như một miếng bọt biển. Anh gần như sắp đầu hàng, sắp buông một tiếng thở dài nho nhỏ rồi lại chìm vào vòng tay mềm mại của nước. Thật tuyệt làm sao khi cuối cùng cũng đầu hàng và nghỉ ngơi cảm nhận biển dịu dàng đưa anh lên giường và tắt đèn. Chính cú bay bùng nổ của đàn cá khỏi bãi kiếm ăn của chúng đã khiến Bond thoát khỏi giấc mơ về cái chết của mình. Một cái gì đó đã di chuyển xa bên dưới bề mặt. Có một ánh sáng lung linh xa xăm, có thứ gì đó đang từ từ tiến lên ở phía đất liền của hàng rào. Cơ thể của Bond căng ra, hàm treo của anh ta từ từ đóng lại và sự uể oải biến mất khỏi mắt anh ta. Với sự nguy hiểm như bị điện giật, sự sống tràn về trong anh, xua tan cơn mê man, bơm đầy trở lại ý chí để tồn tại. Bond gỡ những ngón tay bị chuột rút mà từ lâu não anh đã ra lệnh không được làm mất con dao của mình. Anh ta uốn cong các ngón tay và nắm lấy cái tay cầm mạ bạc mới. Anh đưa tay xuống và chạm vào khúc quanh của cây giáo bằng thép vẫn còn treo bên trong ống quần của mình. Anh lắc đầu thật mạnh và tập trung vào mắt mình. Giờ thì sao? Bên dưới anh, mặt nước rung chuyển. Có gì đó đang khuấy động trong sâu thẳm, một thứ gì đó to lớn. Một chiều dài lớn của màu xám phát quang lộ ra, lơ lửng ở phía xa trong bóng tối. Thứ gì đó trườn ra từ nó, một sợi roi dày như cánh tay của Bond. Phần đầu của chiếc quần lót phồng lên thành một hình bầu dục hẹp, với những dấu vết giống như nụ hoa thông thường. Nó xoáy qua vùng nước nơi con cá đã ở và bị rút đi. Bây giờ không còn gì ngoài cái bóng xám khổng lồ. Nó đã làm gì? Là nó, có phải nó nếm máu? Như để đáp lại, hai con mắt to như hai quả bóng đá từ từ bơi lên và lọt vào tầm nhìn của Bond. Họ dừng lại, cách anh 20 feet, và nhìn chằm chằm qua làn nước yên tĩnh vào mặt anh. Da của Bond bò trên lưng anh ta, nhẹ nhàng, mệt mỏi, miệng anh thốt ra một từ 4 chữ cay đắng. Vì vậy, đây là bất ngờ cuối cùng của Dr. No, kết thúc cuộc đua. Bond nhìn xuống, như bị thôi miên, vào vùng mắt dao động phía dưới. Vậy đây là con mực khổng lồ, loài thủy quái Kraken thần thoại có thể kéo tàu dưới những con sóng, con quái vật dài 50 phút chiến đấu với cá voi, nặng cả tấn trở lên. Anh ấy còn biết gì về họ nữa? Rằng chúng có 2 xúc tu dài và 10 xúc tu. Rằng chúng có một cái mỏ to và cùn bên dưới đôi mắt, đó là đôi mắt duy nhất của loài cá hoạt động theo nguyên tắc máy ảnh, giống như của con người. Rằng bộ não của họ hoạt động hiệu quả, rằng họ có thể bắn ngược trong nước với vận tốc 30 hải lý một giờ, bằng lực đẩy phản lực. Những chiếc lao nổ đó nổ tung trong lớp áo thạch của chúng mà không làm hỏng chúng. Cái đó, nhưng hai mắt đen trắng lồi ra đang hướng về phía anh. Mặt nước rùng mình, giờ thì Bond có thể nhìn thấy cả rừng xúc tu mọc ra từ mặt vật đó. Chúng len lỏi trước mắt như một bầy rắn dày đặc, Bond có thể nhìn thấy những chấm của những cái mút ở mặt dưới của chúng. Phía sau cái đầu, vạt lớn của tấm áo choàng đóng mở nhẹ nhàng, và đằng sau đó là cơ thể óng ánh như thạch biến mất vào sâu thẳm. Chúa ơi,
thứ đó to như đầu máy xe lửa. Một cách nhẹ nhàng, kín đáo, Bon luồn chân và sau đó là cánh tay của mình qua các ô vuông trên dây, buộc mình vào chúng, cố định mình để các xúc tu hoặc xé anh ta thành từng mảnh hoặc cùng anh ta kéo sập hàng rào dây thép. Anh liếc nhìn trái phải. Dù bằng cách nào thì nó cũng dài 20 thước dọc theo dây dẫn đến đất liền. Và chuyển động, ngay cả khi anh ta có khả năng đó, sẽ gây tử vong. Anh ta phải im lặng và cầu nguyện rằng điều đó sẽ mất đi sự quan tâm. Nếu nó không, những ngón tay của Bon khẽ siết chặt con dao nhỏ xíu. Đôi mắt nhìn anh, lạnh lùng, kiên nhẫn, một cách tinh tế, giống như vòi của một con voi đang tìm kiếm, một trong những xúc tu dài ngoạm lấy bề mặt và sờ soạng lên dây về phía chân anh ta. Nó chạm tới chân anh. Bon cảm thấy nụ hôn cứng ngắc của những con mút. Anh ấy đã không di chuyển. Anh ta không dám với tay xuống và để tuột tay qua sợi dây. Các mút kéo nhẹ nhàng, kiểm tra lượng năng suất. Nó không đủ, giống như một con sâu bướm khổng lồ nhầy nhụa, cái xúc tu chậm rãi di chuyển bằng chân. Nó chạm đến xương bánh chè phồng rộp đẫm máu và dừng lại ở đó, thích thú. Bon nghiến răng vì đau. Anh ta có thể tưởng tượng thông điệp sẽ quay trở lại cái xúc tu dày đến não, vâng, ăn rất ngon. Và bộ não báo hiệu lại, vậy thì lấy đi, mang nó lại cho tôi. Các mút đi lên trên đùi, đầu của xúc tu nhọn, sau đó nó xòe ra gần như che hết chiều rộng của đùi Bon rồi thuôn nhọn xuống cổ tay. Đó là mục tiêu của Bon, anh ta sẽ chỉ phải chịu đau đớn và sợ hãi và đợi cổ tay đến trong phạm vi. Một làn gió nhẹ đầu tiên của buổi sáng sớm, lướt qua bề mặt kim loại của cửa vào. Nó nổi lên những đợt sóng nhỏ vỗ nhẹ nhẹ vào những bức tường dốc đứng của vách đá. Một đàn chim cốc cất cánh từ Guanera, cao hơn 500 feet so với cửa vào, và khẽ kêu cục tác, tiến ra biển. Khi họ lướt qua, tiếng ồn đã làm họ khó chịu đến tai Bon. Tiếng còi báo động 3 hồi của một con tàu có nghĩa là nó đã sẵn sàng để nhận hàng. Nó đến từ bên trái của Bon. Cầu cảng phải nằm quanh góc từ nhánh phía bắc của cửa vào. Tàu chở dầu từ Antwerp đã đến. Antwerp, một phần của thế giới bên ngoài thế giới cách xa hàng triệu dặm, ngoài tầm với của Bon chắc chắn là ngoài tầm với của anh mãi mãi. Ngay gần đó, những người đàn ông sẽ ở trong bếp, ăn sáng. Đài phát thanh sẽ được chơi. Sẽ có tiếng xèo xèo của thịt xông khói và trứng, mùi cà phê. Nấu bữa sáng. Các mút ở hông của mình. Bon có thể nhìn vào cốc sừng. Một mùi biển tù đọng truyền đến anh khi bàn tay từ từ nhấp nhô lên trên. Miếng thạch màu nâu xám lốm đốm sau bàn tay dài đến mức nào. Anh ta có nên đâm không? Không, nó phải là một nhát chém nhanh, mạnh, thẳng ngang, giống như cắt một sợi dây thừng. Đừng bận tâm về việc cắt vào da của chính mình. Hiện nay, Bon liếc nhanh vào hai con mắt bóng đá, thật kiên nhẫn, thật tò mò. Khi anh ta làm như vậy, cánh tay nắm giữ kia đã phá vỡ bề mặt và bắn thẳng vào mặt anh ta. Bon giật mình lùi lại và bàn tay nắm chặt sợi dây trước mắt anh. Trong giây lát, nó sẽ chuyển sang cánh tay hoặc vai và anh ta sẽ kết thúc. Hiện nay, bàn tay đầu tiên là trên xương sườn của mình. Gần như không nhắm, bàn tay cầm dao của Bon chém dọc xuống. Anh ta cảm thấy lưỡi kiếm cắn vào lớp thịt mềm và sau đó con dao gần như bị giật khỏi chuôi của anh ta khi xúc tu bị thương quay trở lại mặt nước. Trong một khoảnh khắc biển sôi sục xung quanh anh ta. Lúc này tay kia buông sợi dây và tát vào bụng anh ta. Bàn tay nhọn hoắt như đỉa hút, dồn hết sức mạnh của những con mút một cách điên cuồng. Bon hét lên khi những con mút cắn vào da thịt anh. Anh ta chém điên cuồng, hết lần này đến lần khác. Chúa ơi, dạ dày của anh ấy đã bị xé toạc ra ngoài. Sợi dây rung lên cùng với sự vật lộn. Bên dưới anh nước sôi sùng sục. Anh sẽ phải nhượng bộ. Một nhát nữa, lần này là vào MU bàn tay. Nó đã làm việc, bàn tay giật ra và trườn xuống để lại 20 vòng tròn đỏ, viền đầy máu, trên da anh ta. Bon không có thời gian để lo lắng về chúng. Lúc này đầu con mực đã trồi lên mặt nước và biển đang bị lớp áo phập phồng bao quanh nó xô đẩy thành bọt. Đôi mắt đang trừng trừng nhìn anh, đỏ ngầu, hung ác, và dừng cánh tay kiếm ăn ở dưới chân anh, xé toạc lớp vải bông và vùng vẫy trở lại. Trái phiếu đang bị kéo xuống, từng inch một, sợi dây cắn vào nách anh ta. Anh thậm chí có thể cảm thấy cột sống của mình bị kéo căng. Nếu anh ta tiếp tục, anh ta sẽ bị xé làm đôi. Bây giờ thì đôi mắt và cái mỏ hình tam giác to lớn đã nhô lên khỏi mặt nước và cái mỏ đang vươn tới chân nó. Có một hy vọng, chỉ có một. Bon thọc con dao vào giữa hai hàm răng và đưa tay với lấy phần cong của ngọn giáo dây thép. Anh xé nó ra, cầm nó bằng hai tay và vặn sợi dây đôi gần như thẳng ra.
anh ta sẽ phải buông một tay để cúi xuống và vào trong phạm vi. Nếu trượt, anh ta sẽ bị xé thành từng mảnh trên hàng rào. Bây giờ, trước khi chết vì đau đớn, ngay bây giờ, Bond để toàn bộ cơ thể trượt xuống thang dây và dùng hết sức lao qua lao xuống. Anh ta thoáng thấy đầu ngọn giáo của mình đâm vào giữa nhãn cầu đen và sau đó cả biển phun trào trước mặt anh ta thành một dòng nước đen kịt và anh ta ngã xuống và treo ngược bằng đầu gối, đầu chỉ cách mặt nước một inch. Của nước. Chuyện gì đã xảy ra? Có phải anh ta bị mù? Anh không thể nhìn thấy gì. Mặt anh cay xè và trong miệng anh có vị tanh kinh khủng. Nhưng anh có thể cảm thấy sợi dây đang cắt vào gân sau đầu gối của mình. Vì vậy, anh ấy phải còn sống. Bond choáng váng buông ngọn giáo khỏi bàn tay đang kéo lê của mình và đưa tay lên sờ tìm sợi dây gần nhất. Anh nắm lấy bàn tay còn lại của mình và từ từ, đau đớn, kéo mình lên để ngồi vào hàng rào. Những vệt sáng lọt vào mắt anh. Anh đưa tay quệt ngang mặt. Bây giờ anh đã có thể nhìn thấy. Anh nhìn chằm chằm vào tay mình. Nó có màu đen và nhớp nháp. Anh nhìn xuống cơ thể mình. Nó được bao phủ bởi chất nhờn màu đen, và màu đen bao phủ biển trong vòng 20 thước xung quanh. Rồi Bond nhận ra, con mực bị thương đã hút hết túi mực về phía anh ta. Nhưng con mực ở đâu? Nó sẽ trở lại. Bond tìm kiếm trên biển. Không có gì ngoài vệt đen lan rộng. Không phải là một chuyển động, không một gợn sóng, vậy thì đừng chờ đợi. Đi ra khỏi đây, cút đi cho nhanh. Bond điên cuồng nhìn phải nhìn trái. Bên trái hướng về phía con tàu, nhưng cũng hướng về phía Dr. No. Nhưng đúng là không có gì. Để xây dựng hàng rào dây, những người đàn ông phải đến từ bên trái, từ hướng cầu tàu. Sẽ có một số loại của một con đường. Bond với lấy sợi cáp trên cùng và điên cuồng bắt đầu men theo hàng rào lắc lư về phía mũi đất đá cách đó 20 thước. Con bù nhìn đen ngòm, hôi hám, chảy máu cử động tay và chân khá tự động. Bộ máy suy nghĩ, cảm nhận của Bond không còn là một phần cơ thể anh nữa. Nó di chuyển dọc theo cơ thể anh ta, hoặc lơ lửng bên trên, giữ đủ tiếp xúc để kéo dây khiến con rối hoạt động. Bond giống như một con sâu bị cắt, hai nửa của nó tiếp tục lao về phía trước mặc dù cuộc sống đã qua đi và thay vào đó là cuộc sống giả tạo của những xung động thần kinh. Chỉ với Bond, hai nửa vẫn chưa chết, cuộc sống chỉ ở bên họ. Tất cả những gì anh cần là một chút hy vọng, một chút trấn an rằng nó vẫn còn giá trị khi cố gắng sống sót. Bond đã phải đối mặt với đá. Anh từ từ buông mình xuống nấc dưới cùng của sợi dây. Anh mơ hồ nhìn chằm chằm vào ánh sáng lấp lánh nhẹ nhàng của nước. Nó đen, không thể xuyên thủng, sâu như phần còn lại. Anh ấy có nên mạo hiểm không? Anh ta không thể làm gì cho đến khi anh ta rửa sạch chất nhờn đóng bánh và máu, mùi tanh kinh khủng của cá. Một cách ủ rũ, chết chóc, anh ta cởi bỏ những mảnh vải vụn của chiếc áo sơ mi và chiếc quần tây của mình và treo chúng lên dây. Anh ta nhìn xuống cơ thể màu nâu và trắng, có sọc và lỗ chỗ màu đỏ. Theo bản năng, anh cảm thấy mạch đập của mình. Nó chậm nhưng đều đặn, nhịp đập đều đặn của cuộc sống đã vực dậy tinh thần của anh. Anh ấy đang lo lắng về cái quái gì vậy? Ông ấy còn sống, những vết thương và vết bầm tím trên cơ thể anh ta không có gì, hoàn toàn không có gì. Chúng trông xấu xí, nhưng không có gì bị hỏng. Bên trong chiếc phong bì rách nát, cỗ máy vẫn đang tích tắc một cách lặng lẽ và chắc chắn. Những vết cắt và chảy xước bề ngoài, những ký ức đẫm máu, sự kiệt sức chết người, đây là những vết thương mà một phòng tai nạn sẽ chế nhạo. Đi thôi, đồ khốn. Hãy di chuyển, làm sạch bản thân và thức dậy. Đếm phước lành của bạn. Hãy nghĩ về cô gái. Hãy nghĩ về người đàn ông mà bằng cách nào đó bạn phải tìm và giết. Hãy bám vào cuộc sống như bạn đã giữ chặt con dao giữa hai hàm răng của mình. Ngừng hối tiếc cho chính mình. Chết tiệt với những gì vừa xảy ra. Hãy xuống nước và rửa sạch. 10 phút sau, Bond, chiếc rẻ rách ướt sũng dính trên cơ thể được trà rửa, nhức nhối và mái tóc lòa xòa trước mắt, trèo qua đỉnh mũi đất. Vâng, đúng như anh đã đoán. Một lối đi hẹp bằng đá do chân của những người công nhân tạo ra, dẫn xuống phía bên kia và vòng qua phần nhô ra của vách đá. Từ gần đó phát ra nhiều âm thanh và tiếng vang. Một cần cầu đang làm việc, anh có thể nghe thấy nhịp thay đổi của động cơ. Có tiếng ồn ào của tàu sắt và tiếng nước từ máy bơm đáy tàu bắn ra biển. Bond nhìn lên bầu trời. Nó có màu xanh nhạt, những đám mây nhuốm màu hồng vàng đang kéo dài về phía chân trời. Xa xa phía trên anh, những con chim cốc đang bay vòng quanh Guanera. Chẳng mấy chốc chúng sẽ đi kiếm ăn. Có lẽ ngay cả bây giờ họ đang theo dõi các nhóm trinh sát ngoài khơi xa tìm kiếm con cá. Lúc đó là khoảng 6 giờ, bình minh của một ngày đẹp trời. Bond,
để lại những giọt máu sau lưng, cẩn thận đi xuống đường mòn và dọc theo chân vách đá tối tăm. Vòng quanh hạt, con đường được lọc qua một mê cung của những tảng đá khổng lồ, lộn xộn. Những tiếng ồn ào ngày càng lớn hơn. Bon nhẹ nhàng rón rén về phía trước, quan sát các chỗ đứng của mình để tìm những viên đá lỏng lẻo. Một giọng nói vang lên, gần đến đáng kinh ngạc, được rồi để đi. Có một câu trả lời từ xa, được rồi. Động cơ cầu tăng tốc, vài thước nữa, một tảng đá nữa, và một cái khác, hiện nay. Bon ép sát người vào tảng đá và thận trọng nhích đầu qua góc phố. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? 19. Một tắm chết. Bon nhìn một hồi lâu và lùi lại. Anh dựa vào mặt đá mát lạnh và chờ cho hơi thở của mình trở lại bình thường. Anh đưa con dao lên gần mắt và cẩn thận kiểm tra lưỡi dao. Hài lòng, anh tuột nó ra sau lưng và tuột xuống cặp quần, ngược lên sống lưng. Ở đó, nó sẽ tiện dụng nhưng được bảo vệ khỏi bị cắn vào bất cứ thứ gì. Anh băn khoăn về chiếc bật lửa. Anh lấy nó ra khỏi túi đeo hông. Là một khối kim loại, nó có thể hữu ích, nhưng nó sẽ không sáng nữa và nó có thể cọ vào đá. Anh đặt nó xuống đất cách xa chân mình. Sau đó Bon ngồi xuống và tỉ mỉ xem lại bức ảnh trong đầu anh. Ở góc đường, cách đó không quá 10 thước, là chiếc cần cầu. Không có trở lại cabin. Bên trong nó, một người đàn ông ngồi ở bàn điều khiển. Đó là ông chủ người Hoa da đen, người lái chiếc xe lôi đầm lầy. Trước mặt anh, cầu tàu chạy dài 20 thước ra biển và kết thúc bằng hình chữ T. Một tàu chở dầu cũ có trọng tải khoảng 10.000 tấn được cố định dọc theo đỉnh chữ T. Nó nổi hẳn lên khỏi mặt nước, bong của nó có lẽ khoảng 12 feet phía trên cầu cảng. Tàu chở dầu được gọi là Blanc, và Anne of Antwerp xuất hiện ở đuôi tàu của cô ấy. Không có dấu hiệu nào của sự sống trên tàu ngoại trừ một bóng người đang ngồi thụp vào bánh lái trong buồng lái kín. Phần còn lại của phi hành đoàn sẽ ở bên dưới, bị đánh bay khỏi bụi phân chim. Từ ngay bên phải cần cầu, một băng chuyền trên cao làm bằng vỏ tôn chạy ra từ vách đá. Nó được chở trên những cột cao phía trên cầu tàu và dừng lại ngay sát chỗ giữ của tàu chở dầu. Miệng của nó kết thúc bằng một chiếc tất vải bạt khổng lồ, có lẽ đường kính 6 feet. Mục đích của cần cầu là nâng miệng tất có khung dây để nó treo trực tiếp trên giá đỡ của xe chở dầu và di chuyển nó sang phải hoặc trái để phân bổ đều. Từ miệng của chiếc tất, trong một tia rắn đi xuống, bụi phân chim màu trứng lộn đổ vào khoang tàu chở dầu với tốc độ hàng tấn một phút. Bên dưới, trên cầu cảng, bên trái và khuất gió của làn khói bụi phân chim, là dáng người cao lớn, cảnh giác của bác sĩ số. Đó là tất cả, làn gió nhẹ buổi sáng thổi nhẹ vào khu neo đậu dưới nước sâu, vẫn còn một nửa trong bóng tối bên dưới những vách đá cao chót vót, băng chuyền khẽ đập thịt trên các con lăn của nó, động cơ của cần trục kêu gừ gừ nhịp nhàng. Không có âm thanh nào khác, không có chuyển động nào khác, không có sự sống nào khác ngoài chiếc đồng hồ ở bánh lái của con tàu, người đáng tin cậy làm việc ở cần cầu, và bác sĩ No thấy rằng mọi việc đều suôn sẻ. Ở phía bên kia của ngọn núi, những người đàn ông sẽ làm việc, đưa phân chim vào băng chuyền chạy ầm ầm qua lòng đá, nhưng ở phía này không ai được phép và không ai cần thiết. Ngoài việc nhắm vào miệng bạt của băng tải, không ai có thể làm gì khác. Bon ngồi suy nghĩ, đo khoảng cách, đoán góc độ, nhớ chính xác vị trí tay chân của người lái cần cầu trên cần gạt và bàn đạp. Dần dần, một nụ cười mỏng manh, cứng rắn nở trên khuôn mặt hốc hác, rám nắng. Đúng, nó vẫn còn đó, nó có thể được thực hiện, nhưng nhẹ nhàng, từ từ. Giải thưởng gần như ngọt ngào không thể chịu nổi. Bon xem xét lòng bàn chân và bàn tay của mình. Họ sẽ phục vụ. Họ sẽ phải phục vụ. Anh đưa tay ra sau và sờ thấy cán dao. Dịch chuyển nó một inch. Anh đứng dậy và hít thở sâu chậm rãi vài lần, luồn tay qua mái tóc bết muối và mồ hôi, vò mạnh chúng lên xuống mặt rồi xuống hai bên chiếc quần jean đen rách tả tơi. Anh ta uốn cong các ngón tay lần cuối. Anh ấy đã sẵn sàng. Bon bước lên tảng đá và nhích một vòng mắt. Không có gì thay đổi. Dự đoán của anh ấy về khoảng cách đã đúng. Người lái cầu đã quan sát, chăm chú. Chiếc cổ trên chiếc áo kaki để hở để trần, chào mời, chờ đợi. Cách đó 20 thước, bác sĩ No cũng quay lưng lại với Bon, đứng canh gác trên lớp bụi trắng đục dày đặc. Trên cầu, chiếc đồng hồ đang châm một điếu thuốc. Bon nhìn dọc theo con đường dài 10 mét dẫn qua phía sau cần cầu. Anh ấy chọn ra những nơi anh ấy sẽ đặt từng chân. Sau đó, anh ta đi ra từ phía sau tảng đá và chạy. Bon chạy về phía bên phải của cần cầu, đến một điểm mà anh đã chọn nơi mặt bên của cabin sẽ che khuất anh khỏi người lái xe và cầu tàu. Anh đến đó và dừng lại, cúi xuống, lắng nghe.
Động cơ hối hả khởi động, băng chuyền chạy ầm ầm đều đặn ra khỏi ngọn núi phía trên và phía sau anh. Không có thay đổi. Hai cái giá đỡ bằng sắt ở phía sau cabin, cách mặt Bon vài inch, trông rất chắc chắn. Dù sao tiếng ồn của động cơ sẽ át đi những âm thanh nhỏ. Nhưng anh sẽ phải nhanh chóng kéo xác người đàn ông ra khỏi ghế và đặt tay chân lên bộ điều khiển. Một nhát dao sẽ phải chết. Bon giờ dẫm xương quai xanh của mình, cảm nhận vùng da hình tam giác mềm mại bên dưới mà ống tiêm bơm vào, nhớ lại góc tiếp cận sau lưng người đàn ông, tự nhắc mình ấn mạnh lưỡi dao và giữ chặt nó. Trong một giây cuối cùng anh lắng nghe, rồi anh với tay ra sau lưng lấy con dao và đi lên những bậc thang sắt vào cabin với sự lén lút và tốc độ của một con báo. Vào giây phút cuối cùng cần phải vội vàng, Bon đứng sau lưng người đàn ông, ngửi anh ta. Anh có thời gian để đưa tay cầm dao lên gần nóc cabin, đủ thời gian để tập trung từng chút sức lực, trước khi anh quét lưỡi dao xuống một inch vuông trên làn da mịn màng, màu vàng nâu. Tay và chân của người đàn ông giang ra khỏi bộ điều khiển. Khuôn mặt anh ấy căng thẳng trở lại với Bon. Đối với Bon, dường như có một tia sáng nhận ra trong đôi mắt lồi ra trước khi tròng trắng cuộn lên. Sau đó, một âm thanh nghẹt thở phát ra từ cái miệng đang mở và cơ thể to lớn lăn sang một bên khỏi chiếc ghế sắt của nó và rơi xuống sàn. Đôi mắt của Bon thậm chí còn không dõi theo nó xa tận mặt đất. Anh ấy đã yên vị trong ghế và với lấy bàn đạp và cần gạt. Mọi thứ đã ngoài tầm kiểm soát. Động cơ đang chạy ở số 0, dây kéo đang xé toạc tang trống, đầu cần cầu đang từ từ uốn cong về phía trước như cổ của một con hươu cao cổ, miệng bạt của băng chuyền đã héo úa và giờ đang đổ cột bụi của nó vào giữa mặt đất. Cầu cảng và con tàu. Bác sĩ không đang nhìn chằm chằm lên trên. Miệng anh há hốc, có lẽ anh ta đang la hét gì đó. Thật lạnh lùng, Bon ghim lại cỗ máy, từ từ nới lỏng các cần gạt và bàn đạp trở lại góc độ mà người lái xe đã giữ chúng. Động cơ tăng tốc, bánh răng cắn và bắt đầu hoạt động trở lại. Dây kéo chậm lại trên chống quay và đảo chiều, đưa miệng bạt lên trên con tàu. Đầu cần cầu nhấc lên rồi dừng lại. Khung cảnh vẫn như trước. Hiện nay, Bon với tay về phía trước chiếc bánh xe sắt mà người lái xe đã cầm khi Bon lần đầu tiên nhìn thấy anh ta. Hướng nào để biến nó? Bon cố rẽ trái, đầu cần cầu hơi lệch sang bên phải. Như chỉ thị, Bon quay bánh xe sang phải. Vâng, lạy Chúa, nó đang trả lời, di chuyển trên bầu trời, mang theo miệng băng tải. Đôi mắt của Bon lóe lên cầu tàu. Bác sĩ No đã chuyển đi. Anh ta đã di chuyển một vài bước đến một cột mà Bon đã bỏ lỡ. Anh ấy có một chiếc điện thoại trong tay. Anh ấy đang đi qua phía bên kia của ngọn núi. Bon có thể thấy tay anh luống cuống, lắc lư ống nghe, cố gắng thu hút sự chú ý. Bon xoay bánh lái. Chúa ơi, nó sẽ không quay nhanh hơn nữa sao? Trong vài giây nữa, bác sĩ không sẽ vượt qua và sẽ quá muộn. Đầu cần cầu từ từ uốn cong trên bầu trời. Lúc này miệng băng chuyền đang phun cột bụi xuống mạn tàu. Bây giờ gò đất màu vàng đang lặng lẽ hành quân qua cầu tàu. 5 thước, 4, 3, 2. Đừng nhìn quanh, đồ khốn. À, hiểu rồi, dừng bánh xe, bây giờ, bạn lấy nó, bác sĩ không? Ngay lần trải đầu tiên của cột bụi hôi thối, bác sĩ No đã quay lại. Bon nhìn thấy những cánh tay dài dang rộng như muốn ôm lấy khối vật chất đang đập thình thịch. Một đầu gối nhấc lên để chạy, cái miệng mở ra và một tiếng thét yếu ớt vang đến tai Bon át cả tiếng động cơ. Sau đó, có một cái nhìn thoáng qua về một loại người tuyết đang nhảy múa. Và sau đó chỉ là một đống phân chim màu vàng ngày càng cao hơn. Chúa, giọng nói của Bon dội lại một tiếng vang sắt từ những bức tường của căn nhà gỗ. Anh nghĩ đến những lá phổi gào thét đầy bụi bẩn, cơ thể uốn cong rồi ngã xuống dưới sức nặng, cú đá bất lực cuối cùng của gót chân, tia sáng cuối cùng của ý nghĩ giận dữ, kinh hoàng, thất bại. Và sau đó là sự im lặng của mùi hôi thối. Mộ. Bây giờ ngọn núi màu vàng cao 20 bộ, các thứ đã tràn ra khỏi các cảnh của cầu cảng xuống biển. Trái phiếu liếc nhìn. Tại tàu, khi anh ta làm như vậy, có 3 tiếng còi báo động vang lên. Tiếng ồn xung quanh các vách đá. Có một vụ nổ thứ tư mà không dừng lại. Bon có thể nhìn thấy chiếc đồng hồ đang giữ dây buộc khi anh thò đầu ra khỏi cửa sổ cầu, nhìn xuống. Bon bỏ tay khỏi cần điều khiển và để chúng xé toạc. Đã đến lúc rời đi rồi. Anh trượt khỏi chiếc ghế sắt và cúi xuống xác chết. Anh lấy khẩu súng lục ổ quay ra khỏi bao và nhìn nó. Anh ta cười nhăn nhở Smith và Wesson, 38, mẫu bình thường. Anh luồn nó xuống bên trong cặp quần. Thật tốt khi cảm thấy kim loại nặng và lạnh trên da anh ta. Anh ta đi đến cửa cabin và ngã xuống đất.
Một chiếc thang sắt chạy lên mỏm đá phía sau cần cầu đến nơi nhô ra của vỏ băng tải. Có một cánh cửa nhỏ trong bức tường tôn của khu nhà ở. Bon bò lên thang, cánh cửa mở ra dễ dàng, một làn khói phân chim phun ra, và anh trèo qua. Bên trong, tiếng băng chuyền kêu lanh canh trên các con lăn nghe chói tai, nhưng có những ánh đèn kiểm tra lờ mờ trên trần đá của đường hầm và một lối đi hẹp kéo dài vào trong núi dọc theo dòng sông bụi đang hối hả. Bon di chuyển nhanh dọc theo nó, hít thở nông để chống lại mùi tanh của ammoniac. Bằng mọi giá, anh ta phải đi đến cùng trước khi tầm quan trọng của tiếng còi tàu và của cuộc điện thoại không trả lời vượt qua nỗi sợ hãi của những người bảo vệ. Bon nửa chạy nửa vấp trong đường hầm hôi thối vang vọng. Nó sẽ là bao xa? 200 thước, và rồi chuyện gì xảy ra? Không có gì cho nó ngoài việc thoát ra khỏi miệng đường hầm và bắt đầu nổ súng gây ra sự hoảng loạn và hy vọng điều tốt nhất. Anh ta sẽ nắm lấy một trong những người đàn ông và vắt ra khỏi anh ta nơi cô gái đang ở. Rồi sao, khi đến nơi trên sườn núi, anh ta sẽ tìm thấy gì? Những gì sẽ còn lại của cô ấy? Bon chạy nhanh hơn, đầu cúi xuống, quan sát bề rộng hẹp của tấm ván, tự hỏi điều gì sẽ xảy ra nếu anh trượt chân xuống dòng sông bụi phân chim đang cuồn cuộn chảy. Liệu anh ta có thể xuống thắt lưng một lần nữa hay anh ta sẽ bị cuốn đi và rơi xuống cho đến khi cuối cùng anh ta bị ném ra gò chôn cất của Dr. No. Khi đầu của Bon đập vào cái bụng mềm và anh cảm thấy có bàn tay bóp cổ mình, thì đã quá muộn để nghĩ đến khẩu súng lục ổ quay của anh. Phản ứng duy nhất của anh ta là ném mình xuống và lao về phía trước bằng hai chân. Hai chân chống vào vai anh và có một tiếng hét chói tai khi cơ thể đổ ập xuống lưng anh. Bon đã bắt đầu nâng người để ném kẻ tấn công của anh sang một bên và vào băng chuyền khi chất lượng của tiếng hét và thứ gì đó nhẹ và mềm về tác động của cơ thể làm cơ bắp của anh đông cứng lại. Không thể nào. Như thể để trả lời, những chiếc răng sắc nhọn cắn sâu vào bắp chân phải của anh ta và một cùi trò thọc một cách thô bạo vào háng anh ta một cách đầy hiểu biết. Bon hét lên vì đau. Anh ấy cố gắng lách sang một bên để bảo vệ mình, nhưng ngay cả khi anh ấy hét lên, em yêu, cùi trò lại thúc vào người anh. Hơi thở rít qua kẽ răng Bon vì đau đớn. Chỉ có một cách duy nhất để ngăn cô ấy lại mà không ném cô ấy lên băng chuyền. Anh nắm chặt một mắt cá chân và khuỵu xuống. Anh đứng thẳng dậy, một chân ôm cô vắt qua vai. Bàn chân kia đập vào đầu anh, nhưng miễn cưỡng, như thể cô cũng nhận ra rằng có điều gì đó không ổn. Dừng lại đi, em yêu, tôi đây. Qua tiếng ồn ào của băng chuyền, tiếng hét của Bon lọt vào tai cô. Anh nghe thấy cô ấy kêu, James, từ đâu đó gần sàn nhà. Anh cảm thấy tay cô nắm chặt lấy chân anh. James, James. Bon từ từ thả cô xuống. Anh quay lại và quỳ xuống và với lấy cô. Anh choàng tay qua người cô và ôm cô thật chặt vào người. Ôi em yêu, bạn có ổn không? Tuyệt vọng, không thể tin được, anh kéo cô vào lòng. Vâng, James, ồ, vâng, anh cảm thấy tay cô ở lưng và tóc anh. Ôi, James, con yêu của mẹ. Cô ngã vào người anh, nức nở. Không sao đâu, em yêu. Bon vuốt tóc cô ấy. Và bác sĩ No đã chết, nhưng bây giờ chúng ta phải chạy cho nó. Chúng ta phải ra khỏi đây. Cố lên, làm thế nào chúng ta có thể ra khỏi đường hầm? Bạn đến đây bằng cách nào? Chúng ta phải nhanh lên. Như thể đang nhận xét, băng chuyền dừng lại với một cú giật mạnh. Bon kéo cô gái đứng dậy. Cô ấy đang mặc một bộ quần áo bằng vải thô màu xanh da trời của công nhân. Tay áo và chân là cuộn lại. Bộ đồ quá rộng so với cô ấy. Cô ấy trông giống như một cô gái trong bộ đồ ngủ của một người đàn ông. Cô ấy trắng bệch vì bụi phân chim ngoại trừ những giọt nước mắt đã in trên má cô ấy. Cô hổn hển nói, ngay trên đó, có một đường hầm phụ dẫn đến cửa hàng máy móc và nhà để xe. Họ sẽ đuổi theo chúng ta chứ? Không có thời gian để nói chuyện. Bon khẩn trương nói, hãy theo tôi. Và bắt đầu chạy, đằng sau anh, đôi chân cô nhẹ nhàng bước đi trong sự im lặng trống rỗng. Họ đến ngã ba nơi đường hầm phụ dẫn vào đá. Những người đàn ông sẽ đi theo con đường nào? Xuống đường hầm phụ hay dọc theo lối đi trong đường hầm chính? Âm thanh của những giọng nói vang xa trong đường hầm bên cạnh đã trả lời anh ta. Bon kéo cô gái đi vài mét lên đường hầm chính. Anh kéo cô lại gần và thì thầm, anh xin lỗi. Em yêu, tôi e rằng tôi sẽ phải giết họ. Tất nhiên rồi, lời thì thầm đáp lại là sự thật. Cô nắm tay anh và đứng lùi lại nhường chỗ cho anh. Cô đưa tay lên tai. Bon rút khẩu súng ra khỏi thắt lưng. Anh nhẹ nhàng bẻ chiếc xi lanh sang một bên và dùng ngón tay cái xác nhận rằng cả 6 ngăn đều đã được chất đầy. Bon biết anh sẽ không thích điều này, giết người một lần nữa trong máu lạnh,
Nhưng những người đàn ông này sẽ là những tên xã hội đen người Hoa da đen, những vệ binh mạnh mẽ đã làm công việc bẩn thỉu. Họ chắc chắn sẽ là những kẻ giết người nhiều lần. Có lẽ họ là những người đã giết Strangway và cô gái. Nhưng cố gắng xoa dịu lương tâm của anh cũng chẳng ích gì. Đó là giết hoặc bị giết, anh ta phải làm điều đó một cách hiệu quả. Những giọng nói đang đến gần hơn. Có 3 người đàn ông. Họ nói to, căng thẳng. Có lẽ đã nhiều năm kể từ khi họ thậm chí nghĩ đến việc đi qua đường hầm. Bon tự hỏi liệu họ có nhìn quanh khi đi ra đường hầm chính không? Hay anh ta sẽ phải bắn sau lưng họ? Bây giờ họ đã rất thân thiết. Anh có thể nghe thấy tiếng giày của họ cào trên mặt đất. Thế là anh nợ tôi 10 đô đấy, Sam. Sau đêm nay thì không được đâu. Cuộn chúng lại đi, cậu bé. Lăn xương chúng đi. Tối nay không có xúc xắc cho tôi đâu, anh bạn. Tôi sẽ tự cắt cho mình một lát cô gái da trắng. Hừ, hừ, hừ. Người đầu tiên bước ra, rồi người thứ hai, rồi người thứ ba. Họ cầm súng lục ổ quay lỏng lẻo trên tay phải. Bon nói gay gắt, không, bạn sẽ không. 3 người xoay người một vòng. Những chiếc răng trắng lấp lánh trong những cái miệng há hốc. Bon bắn vào đầu người đàn ông phía sau và người đàn ông thứ hai vào bụng. Súng của người đàn ông phía trước đã lên. Một viên đạn bay sượt qua Bon và hướng thẳng vào đường hầm chính. Súng của Bon bị rơi. Người đàn ông ôm lấy cổ và từ từ quay tròn rồi ngã xuống băng chuyền. Những tiếng vang như sấm từ từ lên xuống đường hầm. Một đám bụi mịn bay lên không trung rồi lắng xuống. 2 trong số các thi thể nằm bất động. Người đàn ông bị bắn vào bụng quằn quại và giật giật. Bon nhét khẩu súng nóng vào cặp quần. Anh ta thô bạo nói với cô gái, nào. Anh nắm lấy tay cô và kéo cô theo anh vào miệng đường hầm bên cạnh. Anh nói, xin lỗi về điều đó, em yêu, và bắt đầu chạy, nắm tay kéo cô theo sau. Cô ấy nói, đừng ngu ngốc. Sau đó, không có âm thanh nào khác ngoài tiếng bước chân trần của họ trên sàn đá. Không khí trong lành trong đường hầm bên cạnh và đi lại dễ dàng hơn, nhưng sau sự căng thẳng của vụ nổ súng, cơn đau lại bắt đầu ập đến và chiếm hữu cơ thể của Bon. Anh ta tự động chạy, anh hầu như không nghĩ đến cô gái. Toàn bộ tâm trí của anh ấy tập trung vào việc vượt qua nỗi đau và những vấn đề đang chờ đợi ở cuối đường hầm. Anh ấy không thể biết liệu có nghe thấy tiếng súng hay không và anh ấy không biết còn lại sự phản đối nào. Kế hoạch duy nhất của anh ta là bắn bất cứ ai cản đường anh ta và bằng cách nào đó đến được nhà để xe và chiếc xe lôi đầm lầy. Đó là hy vọng duy nhất của họ để rời khỏi ngọn núi và xuống bờ biển. Những bóng đèn vàng lờ mờ trên trần chập chờn trên đầu. Đường hầm vẫn kéo dài. Đằng sau anh, Hani vấp ngã. Bon dừng lại, tự nguyền rủa mình đã không nghĩ đến cô. Cô với lấy anh và trong một lúc cô dựa vào anh thở hổn hển. Tôi xin lỗi, James. Chỉ là... Bon ôm cô vào lòng. Anh ấy nói một cách lo lắng, em có bị thương không, em yêu? Không, tôi không sao. Chỉ là tôi quá mệt mỏi. Và đôi chân của tôi đã khá cắt trên núi. Tôi đã ngã rất nhiều trong bóng tối. Nếu chúng ta có thể đi bộ một chút, gần đến nơi rồi, và có một cánh cửa dẫn vào gara trước khi chúng ta đến cửa hàng máy móc. Chúng ta không thể vào đó sao? Bon ôm cô vào lòng. Anh ấy nói, đó chính là điều mà anh đang tìm kiếm, em yêu. Đó là hy vọng thoát thân duy nhất của chúng ta. Nếu bạn có thể giữ nó cho đến khi chúng tôi đến đó, chúng tôi đã có một cơ hội thực sự. Bon vòng tay qua eo cô và đỡ lấy trọng lượng của cô. Anh không tin chính mình nhìn xuống chân cô. Anh biết họ hẳn là xấu. Thật không tốt khi xin lỗi nhau. Không có thời gian cho điều đó nếu chúng ta vẫn còn sống. Họ bắt đầu di chuyển trở lại. Khuôn mặt của Bon trở nên nhăn nhó với nhiều nỗ lực hơn. Bàn chân của cô gái để lại những dấu chân đầy máu trên mặt đất. Và gần như ngay lập tức cô ấy thì thầm khẩn thiết và có một cánh cửa gỗ trong bức tường của đường hầm và nó đang khép hờ và không có âm thanh nào phát ra. Mặt khác, Bon rút súng ra và nhẹ nhàng mở cửa. Nhà để xe dài trống rỗng. Dưới ánh đèn neon, con rồng sơn đen và vàng có bánh xe trông giống như một chiếc xe diễu hành đang chờ buổi biểu diễn của thị trường. Nó hướng về phía cửa trượt và cửa sập của cabin bọc thép đang mở. Bon cầu nguyện rằng bình xăng đã đầy và người thợ máy đã thực hiện mệnh lệnh của anh ta để khắc phục hư hỏng. Đột nhiên, từ đâu đó bên ngoài, có âm thanh của giọng nói. Họ đến gần hơn, một vài người trong số họ, nói lắp bắp một cách khẩn thiết. Bon nắm tay cô gái và chạy về phía trước, chỉ có một nơi duy nhất để tin tưởng vào chiếc xe lôi đầm lầy. Cô gái lủi thủi bước vào, Bon theo sau, nhẹ nhàng kéo cánh cửa đóng lại sau lưng. Họ thu mình lại, chờ đợi.
Bon nghĩ, chỉ còn 3 viên đạn trong súng. Anh nhớ ra giá treo vũ khí trên tường nhà để xe thì đã quá muộn. Bây giờ những tiếng nói đã ở bên ngoài. Có tiếng lạch cạch của cánh cửa được trượt trở lại trên các thanh chảy của nó và một cuộc nói chuyện lộn xộn. Làm sao anh biết họ đang bắn nhau? Không thể khác được, tôi nên biết. Tốt hơn nên lấy súng trường. Đây, dâu, lấy cái đó đi, Lemmy. Ăn, một số dứa. Hộp dưới bàn ra. Có tiếng kim loại của những chiếc bu lông được trượt về nhà và những chốt an toàn kêu lách cách. Một số người chắc hẳn đã mất trí. Không thể ha, được ra Lamy. Bạn đã bao giờ nhìn thấy người hút mủ lớn ở lạch chưa? Format, một phần còn lại của các mánh khóe mà Doc đã cố định trong ống da. Một cô gái da trắng. Cô ấy không có nhiều hình dạng Disney on in. Có ai trong số các bạn có thùng để xem không? Thưa ngài. Không. Không. Ho ho, tôi rất ngạc nhiên về các bạn. Đạt là một thằng khốn nạn ngoài kia trên đường đi cua. Nhiều tiếng bước chân lạch cạch hơn, sau đó, được rồi, đi thôi. Hai người đi ngang nhau cho đến khi chúng ta đến đường hầm chính. Bắn vào chân ra, bất cứ ai đang gây rắc rối, Gia Đốc chắc chắn sẽ muốn anh ta chơi trò dí dỏm. Ti hi. Những bước chân vang vọng rỗng tuếch trên nền bê tông. Bon nín thở khi họ đi ngang qua. Liệu họ có chú ý đến cánh cửa đóng kín của chiếc xe lôi không? Nhưng họ đi xuống nhà để xe và đi vào đường hầm và tiếng ồn ào của họ dần biến mất. Bon chạm vào cánh tay cô gái và đặt ngón tay lên môi. Anh nhẹ nhàng mở cửa và lắng nghe lần nữa. Không có gì, anh ta ngã xuống đất và đi vòng quanh chiếc xe lôi và đã đi đến lối vào mở một nửa. Anh cẩn thận nghiêng đầu. Đã không có một ai ở trong tầm nhìn. Mùi thức ăn chiên trong không khí khiến Bon ứa nước miếng. Đĩa và chảo kêu lách cách trong tòa nhà gần nhất, cách đó khoảng 20 thước, và từ một trong những quân set xa hơn vọng đến tiếng đàn guitar và giọng một người đàn ông hát điệu calypso. Chó bắt đầu sủa nửa vời rồi im bặt. Doberman Pinscher. Bon quay lại và chạy trở lại cuối nhà để xe. Không có âm thanh nào phát ra từ đường hầm. Bon nhẹ nhàng đóng cửa hầm, khóa và gài chốt. Anh đến giá vũ khí trên tường và chọn một khẩu Smith và Wesson khác và một khẩu Carbine Remington. Anh ta xác minh rằng chúng đã được chất đầy và đi đến cửa chiếc xe đầm lầy và đưa chúng cho cô gái. Bây giờ là cửa ra vào. Bon tựa vai vào nó và nhẹ nhàng mở rộng nó ra. Mái tôn kêu ầm ầm. Bon chạy lại và trườn qua cửa sập để mở và ngồi vào ghế lái. Im đi, em yêu, anh thì thầm gấp gáp và cúi xuống xoay chìa khóa đánh lửa. Chiếc kim trên đồng hồ vặn tới mức đầy. Cầu chúa cái thứ chết tiệt đó sẽ khởi động nhanh lên. Một số động cơ diesel đã chậm. Bon dậm chân lên bộ khởi động. Tiếng lạch cạch nghe chói tai. Nó phải được nghe thấy trên khắp các hợp chất. Bon dừng lại và thử lại. Động cơ chao đảo rồi chết máy. Và một lần nữa, và lần này thứ được ban phước đã khai hỏa và xung sắt mạnh mẽ đập như búa bổ khi Bon tăng tốc nó lên. Bây giờ, nhẹ nhàng vào số. Cái nào, thử cái này xem sao. Vâng, nó hơi, phanh đi, đồ ngốc chết tiệt. Chúa ơi, nó gần như bị đình trệ. Nhưng bây giờ họ đã ra ngoài và trên đường đua và Bon đã dậm chân xuống sàn. Có ai đuổi theo chúng ta không? Bon phải hét lên át tiếng động cơ diesel. Không, chờ đợi, vâng, có một người đàn ông đi ra khỏi túp lều. Và một cái khác, họ đang vẫy tay và hét vào mặt chúng tôi. Bây giờ một số nữa đang ra mắt. Một trong số họ chạy sang bên phải. Một người khác đã quay trở lại túp lều. Anh ta đi ra với một khẩu súng trường. Anh ấy đang nằm, anh ấy đang nổ súng. Đóng khe, nằm xuống sàn đi. Bon liếc nhìn đồng hồ tốc độ. 20, và họ đang ở trên một con dốc. Không còn gì để lấy ra khỏi máy. Bon tập trung vào việc giữ các bánh xe lớn trên đường đua. Cabin nảy và lắc lư trên lò xo. Đó là một công việc để giữ tay và chân của anh ấy trên các điều khiển. Một nắm đấm sắt đập vào cabin. Và một cái khác, phạm vi là gì? 400, bắn tốt, nhưng đó sẽ là rất nhiều. Anh ấy hét lên, hãy nhìn xem, em yêu. Mở khe 1 inch. Người đàn ông đã dậy. Anh ta đã ngừng bắn. Tất cả họ đều đang chăm sóc chúng tôi cả một đám đông. Chờ đã, có một cái gì đó khác. Những con chó đang đến. Không có ai với họ. Họ chỉ phá nát đường đua sau chúng ta thôi. Liệu họ có bắt được chúng ta không? Không thành vấn đề nếu họ làm. Hãy đến và ngồi bên tôi, em yêu. Giữ chặt, chú ý đầu của bạn vào mái nhà. Bon nới lỏng tay ga. Cô ở bên cạnh anh. Anh cười tâu tuét với cô. Chết tiệt, em yêu. Chúng tôi đã thực hiện nó. Khi chúng ta xuống hồ,
tôi sẽ dừng lại và bắn lũ chó. Nếu tôi biết những kẻ cục xúc đó, tôi chỉ cần giết một con và cả bầy sẽ ngừng ăn thịt nó. Bon cảm thấy tay cô ở cổ anh. Cô ấy giữ nó ở đó khi chúng lắc lư và lao xuống đường ray. Tại hồ nước, Bon đi 50 mét xuống nước và quay chiếc máy một vòng và đặt nó ở vị trí trung lập. Qua cái khe thuôn dài, anh có thể thấy chiếc gói đang luồn qua khúc quanh cuối cùng. Anh với lấy khẩu súng trường và đẩy nó qua lỗ mở. Bây giờ những con chó đã ở trong nước và bơi lội. Bon giữ ngón tay trên cò súng và xả đạn vào giữa họ. Một người lúng túng, đá. Sau đó, khác, anh có thể nghe thấy tiếng gầm gừ của chúng át cả tiếng động cơ. Có máu trong nước, một cuộc chiến đã bắt đầu. Anh nhìn thấy một con chó nhảy lên một trong những con bị thương và cắn ngập răng vào gáy nó. Bây giờ tất cả họ dường như đã trở nên điên cuồng. Họ đang lăn lộn trong làn nước đẫm máu sủi bọt. Bon trút hết băng đạn trong số đó và thả khẩu súng xuống sàn. Anh ấy nói, đó là cái đó, em yêu, và gài số máy, xoay nó một vòng và bắt đầu lăn với tốc độ dễ dàng qua cái hồ cạn về phía khoảng trống xa xa trong rừng ngập mặn là cửa sông. Trong 5 phút họ di chuyển trong im lặng, rồi Bon đặt một tay lên đầu gối cô gái và nói, bây giờ chúng ta sẽ ổn thôi, em yêu. Khi họ phát hiện ra ông chủ đã chết, họ sẽ hoảng sợ. Tôi đoán một số người sáng giá hơn sẽ cố gắng đến Cuba bằng máy bay hoặc vụ phóng. Họ sẽ lo lắng về làn da của họ, không phải về chúng tôi. Dù sao đi nữa, chúng ta sẽ không đi cano cho đến khi trời tối. Tôi đoán bây giờ là khoảng 10 giờ. Chúng ta sẽ có mặt ở bờ biển trong 1 giờ nữa. Sau đó, chúng tôi sẽ nghỉ ngơi và cố gắng lấy lại vóc dáng cho chuyến đi. Thời tiết có vẻ ổn và đêm nay sẽ có thêm một chút trăng. Nghĩ rằng bạn có thể làm cho nó. Tay cô bóp cổ anh. Tất nhiên là tôi có thể, James. Nhưng còn bạn thì sao? Cơ thể đáng thương của bạn. Không có gì ngoài bỏng và bầm tím. Và những vết đỏ trên bụng của bạn là gì? Cho biết sao, tôi sẽ ổn thôi. Nhưng bạn hãy nói cho tôi biết chuyện gì đã xảy ra với bạn đêm qua. Làm thế quái nào mà bạn xoay sở để thoát khỏi lũ cua? Điều gì đã xảy ra với kế hoạch của tên khốn đó? Cả đêm dài tôi chỉ có thể nghĩ về bạn ngoài kia đang bị ăn dần chết mòn. Chúa ơi, thật là một điều mơ ước. Chuyện gì đã xảy ra thế? Cô gái thực sự đang cười. Bon nhìn nghiêng, mái tóc vàng rối bù và đôi mắt xanh nặng trĩu vì thiếu ngủ. Nhưng nếu không thì cô ấy có thể vừa trở về nhà sau bữa tiệc nướng lúc nửa đêm. Người đàn ông đó nghĩ rằng mình biết mọi thứ. Lão già ngu xuẩn, cô ấy có thể đã nói về một giáo viên ngu ngốc. Anh ấy ấn tượng với những con cua đen hơn tôi rất nhiều. Đầu tiên, tôi không ngại bất kỳ con vật nào chạm vào mình, và dù sao thì những con cua đó thậm chí sẽ không nghĩ đến việc cắn ai đó nếu chúng nằm yên và không có vết thương hở hay bất cứ thứ gì. Toàn bộ vấn đề là họ không thực sự thích thịt. Họ sống chủ yếu trên thực vật và mọi thứ. Nếu anh ta đúng và anh ta đã giết một cô gái da đen theo cách đó, thì cô ấy có vết thương hở hoặc cô ấy chắc chắn đã chết vì sợ hãi. Chắc hẳn anh ấy muốn xem tôi có chịu được không. Ông già bẩn thỉu, tôi chỉ ngất xỉu ở đó vào bữa tối vì tôi biết anh ấy sẽ có điều gì đó tồi tệ hơn nhiều cho bạn. Chà, tôi chết tiệt, tôi ước trời cho tôi biết điều đó. Tôi nghĩ về việc bạn bị trọn thành từng mảnh. Cô gái khịt mũi. Tất nhiên là không hay ho gì khi tôi bị cởi hết quần áo và bị trói vào cọc dưới đất. Nhưng đám người da đen đó không dám động đến tôi. Họ chỉ pha trò rồi bỏ đi. Ở ngoài đó trên tảng đá không thoải mái lắm, nhưng tôi đang nghĩ đến anh và cách tôi có thể đến gặp bác sĩ No và giết ông ta. Sau đó, tôi nghe thấy tiếng cua bắt đầu chạy, đó là cách chúng tôi gọi nó ở Jamaica, và chẳng mấy chốc, chúng chạy rón rén và kêu loảng xoảng dọc theo hàng trăm con. Tôi chỉ nằm yên và nghĩ về bạn. Họ đi xung quanh tôi và trên tôi. Tôi có thể đã là một tảng đá cho tất cả những gì họ quan tâm. Họ cù một chút, một người làm tôi khó chịu khi cố giật một ít tóc của tôi. Nhưng chúng không có mùi hay gì cả, và tôi chỉ đợi sáng sớm khi chúng chui vào lỗ và đi ngủ. Tôi khá thích chúng, họ là công ty, sau đó, chúng ngày càng ít đi và cuối cùng ngừng đến và tôi có thể di chuyển. Tôi kéo lần lượt tất cả các chốt rồi tập trung vào chốt bên tay phải. Cuối cùng, tôi đã lấy nó ra khỏi vết nứt trên đá và phần còn lại thật dễ dàng. Tôi quay trở lại các tòa nhà và bắt đầu tìm kiếm xung quanh. Tôi vào cửa hàng máy móc gần nhà để xe và tìm thấy bộ đồ cũ bẩn thỉu này. Sau đó, thứ vận chuyển bắt đầu cách đó không xa và tôi nghĩ về nó và tôi đoán nó phải mang phân chim qua núi. Tôi biết lúc đó bạn chắc chắn đã chết, giọng nói trầm lặng là sự thật,
vì vậy tôi nghĩ bằng cách nào đó tôi sẽ đến được băng chuyền và băng qua ngọn núi và giết Dr. No. Tôi đã lấy một cái thuốc nơ vít để làm việc đó. Cô ấy cười khúc khích, khi chúng ta tình cờ gặp nhau, lẽ ra anh đã nhét nó vào người em nhưng nó ở trong túi của anh và anh không thể lấy được. Tôi tìm thấy cánh cửa ở phía sau xưởng máy và đi qua và đi vào đường hầm chính. Đó là tất cả, cô vuốt ve gáy anh. Tôi chạy theo dõi bước chân của mình và điều tiếp theo tôi biết là đầu của bạn đập vào bụng tôi. Cô lại cười khúc khích, em yêu, anh hy vọng anh đã không làm tổn thương em quá nhiều khi chúng ta đánh nhau. Nanny của tôi bảo tôi luôn đánh đàn ông ở đó. Bon cười, cô ấy đã làm, phải không? Anh đưa tay nắm lấy tóc cô và kéo mặt cô về phía anh. Miệng cô vòng quanh má anh và khóa chặt vào môi anh. Chiếc máy chao đảo sang một bên, nụ hôn kết thúc, họ đã đánh trúng những gốc nước đầu tiên ở cửa sông. Trái phiếu 6 tiến sĩ không? XX. Thời gian nô lệ. Anh hoàn toàn chắc chắn về tất cả những điều này chứ? Đôi mắt của quyền thống đốc bị săn lùng, phẫn uất. Làm thế nào những điều này có thể xảy ra dưới mũi anh ta, tại một trong những vùng phụ thuộc của Jamaica? Văn phòng thuộc địa sẽ nói gì về nó? Anh ấy đã nhìn thấy chiếc phong bì dài, màu xanh nhạt được đánh dấu cá nhân. Chỉ dành cho người nhận thư, và trang bịp bợm với lề rất rộng, Bộ trưởng, Ngoại giao của các thuộc địa đã chỉ thị cho tôi bày tỏ sự ngạc nhiên của ông ấy với các bạn. Vâng thưa ngài, khá chắc, Bon không có thiện cảm với người đàn ông. Anh ấy không thích sự tiếp đón mà anh ấy có trong chuyến thăm cuối cùng đến Kinh Hao, cũng như những bình luận ác ý về Strangway và cô gái. Anh càng không thích ký ức về họ khi anh biết bạn mình và cô gái đang ở dưới đáy hồ chứa Mona. À, chúng ta không được để bất kỳ điều gì trong số này lọt ra ngoài báo chí. Bạn hiểu nó đấy, tôi sẽ gửi báo cáo của mình cho Bộ trưởng Ngoại giao bằng chiếc túi tiếp theo. Tôi chắc rằng tôi có thể tin tưởng vào. Xin lỗi, thưa ngài. Chuẩn tướng chỉ huy lực lượng phòng vệ Caribe là một người lính trẻ hiện đại, 35 tuổi. Thành tích quân sự của anh ấy đủ tốt để anh ấy không bị ấn tượng bởi những di vật từ thời Etudian của các thống đốc thuộc địa, những người mà anh ấy gọi chung là những gã khờ khạo đội mũ lông vũ. Tôi nghĩ chúng ta có thể cho rằng chỉ huy Bon không có khả năng liên lạc với bất kỳ ai ngoại trừ bộ của anh ta. Và nếu tôi có thể nói như vậy, thưa ngài, tôi đệ trình rằng chúng ta nên thực hiện các bước để dọn sạch Krepke mà không cần chờ sự chấp thuận từ London. Tôi có thể cung cấp một trung đội sẵn sàng lên đường vào tối nay. HMS Navik đã đến ngày hôm qua. Nếu chương trình chiêu đãi và tiệc cocktail cho cô ấy có thể được hoãn lại trong 48 giờ hoặc lâu hơn, chuẩn tướng buông lời mỉa mai của mình trong không khí. Tôi đồng ý với chuẩn tướng, thưa ngài. Giọng nói của cảnh sát trưởng rất gay gắt. Hành động nhanh chóng có thể cứu anh ta khỏi bị khiển trách, nhưng nó sẽ phải nhanh chóng. Và trong mọi trường hợp, tôi sẽ phải tiến hành ngay lập tức chống lại những người Jamaica khác nhau có vẻ như có liên quan. Tôi sẽ phải nhờ thợ lặn làm việc ở Mona. Nếu vụ án này được làm sạch, chúng ta không thể chờ đến London. Như Mr. Commander Bond đã nói, hầu hết những tên xã hội đen da đen này có thể sẽ ở Cuba vào lúc này. Phải liên lạc với số đối diện của tôi ở Havana và bắt kịp họ trước khi họ lên đồi hoặc chui xuống lòng đất. Tôi nghĩ chúng ta nên di chuyển ngay lập tức, thưa ngài. Có sự im lặng trong căn phòng tối mát mẻ nơi cuộc họp đang được tổ chức. Trên trần nhà phía trên chiếc bàn họp đồ sộ bằng gỗ gụ có một vệt nắng bất ngờ. Bon đoán rằng nó tỏa sáng qua những thanh rèm cửa từ đài phun nước hoặc hồ hoa loa kèn trong khu vườn bên ngoài những ô cửa sổ cao. Xa xa có tiếng bóng tennis bị va đập. Xa xa giọng một cô gái trẻ vang lên, Smooth, giao bóng của bạn, Gladys, con của thống đốc, thư ký, từ một đầu phòng, vua George 6, và từ đầu kia, nữ hoàng, nhìn xuống bàn với vẻ duyên dáng và hài hước. Ông nghĩ sao, bộ trưởng thuộc địa? Giọng thống đốc hối hả. Bon lắng nghe vài từ đầu tiên. Anh ta tập hợp rằng Clydell Smith đã đồng ý với hai người kia. Anh ngừng nghe, tâm trí anh trôi dạt vào một thế giới của những sân quần vợt, những hồ hoa súng và những vị vua và hoàng hậu, của London, của những người được chụp ảnh với những chú chim bồ câu trên đầu ở quảng trường Trafalgar, của hoa Forsythia sẽ sớm rực cháy trên các bùng binh, của tháng 5, người quản gia quý giá trong căn hộ của anh ta gần King Road, thức dậy để pha cho mình một tách trà, ở đây là 11 giờ. Lúc đó là 4 giờ ở London, chuyến tàu điện ngầm đầu tiên bắt đầu chạy, làm rung chuyển mặt đất bên dưới căn phòng ngủ tối và mát mẻ của anh. Về thời tiết ảm đạm của nước Anh, không khí dịu nhẹ, những đợt nắng nóng, những đợt lạnh giá, đất nước duy nhất mà bạn có thể đi dạo mỗi ngày trong năm,
những lá thư của Chesterfield. Và rồi Bond nghĩ về Krepke, về cơn gió nóng xấu xí bắt đầu thổi, về mùi hôi thối của khí đầm lầy từ đầm lầy ngập mặn, san hô chết xám lởm chởm trong các hang mà những con cua đen giờ đang ngồi xổm, màu đen và đỏ những con mắt di chuyển nhanh trên thân cây như một cái bóng một đám mây, một con chim phá vỡ những chân trời nhỏ bé của chúng. Ở dưới đàn chim, những con chim màu nâu, trắng và hồng sẽ rình rập ở những vùng nước nông, đánh nhau hoặc làm tổ, trong khi ở trên đồng Guanera, những con chim cốc sẽ trở về từ bữa sáng của chúng để gửi 1 mg tiền thuê cho chủ nhà, người sẽ không còn được thu thập. Và chủ nhà sẽ ở đâu? Những người từ SS Blanc sẽ đào anh ta ra. Cơ thể sẽ được kiểm tra các dấu hiệu của sự sống và sau đó được đặt ở một nơi nào đó. Liệu họ có lau sạch lớp bụi vàng trên người anh ta và mặc cho anh ta bộ kimono trong khi thuyền trưởng gọi điện cho Antwerp để xin chỉ thị không? Và linh hồn của bác sĩ No đã đi đâu? Đó là một tâm hồn xấu hay chỉ là một tâm hồn điên rồ? Bond nghĩ về khúc quanh bị đốt cháy trong đầm lầy từng là Poirot. Anh nhớ lại dáng vẻ mềm mại của cơ thể to lớn, sự ngây thơ trong đôi mắt màu xám nhìn xa xăm, những ham muốn và ham muốn đơn giản, sự tôn kính đối với những mê tín và bản năng, những lỗi lầm trẻ con, lòng trung thành và thậm chí cả tình yêu mà Poirot đã dành cho anh, sự ấm áp, chỉ có một từ dành cho nó, của người đàn ông. Chắc chắn là anh ta chưa từng đến cùng chỗ với bác sĩ No. Dù chuyện gì xảy ra với những người đã chết, chắc chắn vẫn có chỗ ấm và chỗ lạnh. Và khi đến lúc, anh ấy, Bond, sẽ đi đến đâu? Bộ trưởng thuộc địa đang nhắc đến tên của Bond. Bond trấn tĩnh lại. Ngoặc kép chấm chấm chấm. Sống sót là khá phi thường. Thưa ngài, tôi nghĩ rằng chúng ta nên thể hiện lòng biết ơn của mình đối với chỉ huy Bond và dịch vụ của anh ấy bằng cách chấp nhận các đề xuất của anh ấy. Có vẻ như, thưa ngài, anh ấy đã hoàn thành ít nhất 3/4 công việc. Chắc chắn điều tối thiểu chúng ta có thể làm là chăm lo cho quý còn lại. Thống đốc càu nhàu, anh nheo mắt nhìn Bond. Chép dường như không được chú ý lắm, nhưng người ta không thể chắc chắn với những đồng nghiệp mật vụ này. Có những kẻ nguy hiểm xung quanh, đánh hơi và rình mò. Và thủ lĩnh chết tiệt của họ đã mang rất nhiều súng ở Whitehall. Không làm gì để có được trên mặt sai của anh ta. Tất nhiên, có điều gì đó để nói về việc gửi Navig. Tin tức sẽ rò rỉ, tất nhiên. Tất cả báo chí của thế giới sẽ đổ xuống đầu anh ta. Nhưng rồi đột nhiên thống đốc nhìn thấy dòng tiêu đề, thống đốc thực hiện hành động nhanh chóng. Người đàn ông mạnh mẽ của Ireland can thiệp, hải quân ở đó, có lẽ sau tất cả sẽ tốt hơn nếu làm theo cách đó. Thậm chí tự mình đi xuống tiễn quân. Vâng, đó là nó, bằng cách nói đùa. Cargill, của Glenner, đang đến ăn trưa. Anh ấy sẽ đưa ra một hoặc hai gợi ý cho người tham gia và đảm bảo rằng câu chuyện được đưa tin phù hợp. Vâng, đó là nó. Đó là cách để chơi ván bài. Thống đốc giơ hai tay lên và đặt chúng xuống bàn trong một cử chỉ phục tùng. Anh ôm lấy hội nghị với nụ cười gượng gạo đầu hàng. Vì vậy, tôi bị đánh giá cao, thưa các quý ông. Vậy thì, giọng nói lanh lảnh, nói với lũ trẻ rằng chỉ lần này thôi. Tôi chấp nhận phán quyết của bạn, bộ trưởng thuộc địa, xin vui lòng gọi sĩ quan chỉ huy của SMS Navig và giải thích vị trí. Tất nhiên, trong sự tự tin nghiêm ngặt, chuẩn tướng, tôi giao việc sắp xếp quân sự cho anh. Giám đốc, bạn sẽ biết phải làm gì. Thống đốc đứng dậy, anh nghiêng đầu về phía Bond một cách vương giả. Và điều còn lại là bày tỏ lòng biết ơn của tôi đối với chỉ huy Bond, vì phần của ông ấy trong vụ này. Tôi sẽ không quên đề cập đến sự hỗ trợ của ông, chỉ huy, với Bộ trưởng Ngoại giao. Bên ngoài, mặt trời chiếu xuống lớp sỏi. Nội thất của Human Minh là một phòng tắm kiểu Thổ Nhĩ Kỳ. Đôi bàn tay bầm tím của Bond co rúm lại khi họ cầm lái. Clydell Smith nghiêng người qua cửa sổ. Anh ấy nói, bạn đã bao giờ nghe thấy cụm từ, khàn khàn, của người Jamaica chưa? Không. Grass, man, là một cách diễn đạt thô tục có nghĩa là nhồi nhét nó lên. Nếu tôi có thể nói như vậy, bạn nên sử dụng cách diễn đạt vừa rồi. Tuy nhiên, Clydell Smith vẫy tay xin lỗi thay cho cảnh sát trưởng của mình và đuổi ông ta đi. Tôi có thể làm gì khác cho ông không? Bạn thực sự nghĩ rằng bạn nên quay trở lại Bow Desert? Ở bệnh viện, họ đã khá chắc chắn rằng họ muốn có bạn trong 1 tuần. Cảm ơn, Bond nói ngắn gọn, nhưng tôi phải quay lại đây. Thấy cô gái không sao? Bạn có thể nói với bệnh viện rằng tôi sẽ quay lại vào ngày mai không? Bạn đã gửi tín hiệu đó cho giám đốc của tôi. Tỷ lệ khẩn cấp. Vậy thì, Bond nhấn nút tự khởi xướng, tôi đoán thế là nhiều. Bạn sẽ gặp người của viện Jamaica về cô gái, phải không?
Cô ấy thực sự biết rất nhiều về khía cạnh lịch sử tự nhiên của hòn đảo. Cũng không phải từ sách, nếu họ có được công việc phù hợp, giống như để xem cô ấy giải quyết, tôi sẽ đích thân đưa cô ấy đến New York và gặp cô ấy trong suốt cuộc phẫu thuật. Cô ấy sẽ sẵn sàng để bắt đầu trong một vài tuần sau đó. Nhân tiện, Bon có vẻ xấu hổ, cô ấy thực sự là một cô gái tốt. Khi cô ấy quay lại, nếu bạn và vợ của bạn biết, chỉ để có người để mắt đến cô ấy thôi. Clydell Smith mỉm cười, anh ấy nghĩ rằng anh ấy đã có bức tranh. Anh ấy nói, đừng lo lắng về điều đó. Tôi sẽ xem xét nó. Betty khá giỏi trong mấy việc đó. Cô ấy sẽ thích nhận cô gái dưới cánh của mình. Không có gì khác, hẹn gặp lại bạn vào cuối tuần, dù sao đi nữa. Cái bệnh viện đó là địa ngục trong cái nóng này. Bạn có thể muốn dành 1 hoặc 2 đêm với chúng tôi trước khi bạn đi húy tôi là đến New York. Rất vui khi có cả hai người. Cảm ơn, và cảm ơn vì mọi thứ khác. Bon gài số xe và đi xuống đại lộ của những bụi cây nhiệt đới rực lửa. Anh ta đi nhanh, giải sỏi ở những khúc cua. Anh ấy muốn thoát khỏi kinh hao, khỏi quần vợt, và các vị vua và hoàng hậu. Anh ấy thậm chí còn muốn thoát khỏi Clydell Smith, tốt bụng. Bon thích người đàn ông này, nhưng tất cả những gì anh muốn bây giờ là quay trở lại đường Junction để đến sa mạc Bow và rời xa thế giới phẳng lặng. Anh lao qua lính gác ở cổng và đi ra đường chính. Anh đặt chân xuống. Chuyến đi đêm dưới các vì sao không có sự cố nào. Không ai đã đến sau họ. Cô gái đã thực hiện hầu hết các chuyến chèo thuyền. Bon đã không tranh cãi với cô ấy. Anh ta đã nằm dưới đáy thuyền, hoàn toàn suy sụp, giống như một người đã chết. Anh đã 1-2 lần thức giấc và lắng nghe tiếng sóng biển vỗ vào thân tàu và nhìn bóng dáng lặng lẽ của cô dưới những vì sao. Sau đó, chiếc nôi của làn sóng mềm mại đã đưa anh trở lại giấc ngủ và những cơn ác mộng ập đến với anh từ Krebsky. Anh không bận tâm đến họ, anh không nghĩ mình sẽ bận tâm đến một cơn ác mộng lúc này. Sau những gì đã xảy ra vào đêm hôm trước, nó sẽ phải là thứ mạnh mẽ khiến anh sợ hãi một lần nữa. Tiếng va chạm của một cái đầu mỏi đen vào thân tàu đã đánh thức anh dậy. Họ đang băng qua dạn san hô để vào cảng Morgan. Trăng khuyết đầu tiên đã lên, và bên trong dạn san hô, biển là một tấm gương bạc. Cô gái đã đưa chiếc xuồng đi qua dưới buồm. Họ băng qua vịnh đến rìa cát nhỏ và những chiếc mũi tên dưới đầu Bon khẽ thở dài trên đó. Cô đã phải giúp anh ra khỏi thuyền, băng qua bãi cỏ nhung vào nhà. Anh đã bám lấy cô và chửi rủa cô nhẹ nhàng khi cô cởi quần áo của anh và đưa anh vào phòng tắm. Cô không nói gì khi nhìn thấy cơ thể tàn tạ của anh dưới ánh đèn. Cô đã mở đầy nước và lấy xà phòng tắm rửa cho anh ta như thể anh ta là một con ngựa. Sau đó, cô dẫn anh ta ra khỏi nước và nhẹ nhàng lau khô anh ta bằng chiếc khăn đã sớm dính đầy máu. Anh đã nhìn thấy cô với lấy chai Milton. Anh đã rên rỉ và nắm lấy chậu rửa mặt và chờ đợi nó. Trước khi bắt đầu đeo nó cho anh, cô đã đi vòng qua và hôn lên môi anh. Cô ấy đã nói nhẹ nhàng, ôm chặt vào, con yêu. Và khóc, nó sẽ rất đau, và khi cô ta tạt những thứ giết người lên cơ thể anh ta, những giọt nước mắt đau đớn đã trào ra khỏi mắt anh ta và lăn dài trên má anh ta mà không hề xấu hổ. Sau đó là một bữa sáng tuyệt vời khi bình minh ló dạng trên vịnh, và sau đó là chuyến lái xe rùng rợn đến Kingston để đến chiếc bàn phẫu thuật màu trắng trong khu cấp cứu. Clydell Smith đã được triệu tập, không có câu hỏi đã được hỏi. Methiolate đã được bôi lên vết thương và thuốc mỡ tannic trên vết bỏng. Bác sĩ da đen hiệu quả đã bận rộn viết báo cáo trực. Cái gì, có lẽ chỉ là, nhiều vết bỏng và nhiễm trùng. Sau đó, với lời hứa sẽ đến phòng riêng vào ngày hôm sau, Bon đã đi cùng Clydell Smith đến King House và đến cuộc họp đầu tiên đã kết thúc bằng hội nghị toàn trang phục. Bon đã mã hóa một tín hiệu ngắn gửi cho M thông qua văn phòng thuộc địa mà anh ta đã kết luận một cách lạnh lùng, hối hận phải lại yêu cầu dừng nghỉ ốm. Báo cáo của các bác sĩ phẫu thuật sau khi dừng lại thông tin vui lòng thông tin Armorer Smith và WESSON không có hiệu quả chống lửa cuối. Giờ đây, khi Bon lái chiếc ô tô nhỏ xuôi theo những khúc cua chữ S dài vô tận về phía bờ biển phía Bắc, anh cảm thấy hối hận vì đã có lời giễu cợt. M sẽ không thích đâu. Đó là giá rẻ, nó lãng phí các nhóm mật mã. Ồ tốt, Bon chuyển hướng để tránh một chiếc xe buýt màu đỏ sấm sét với Brownskin Gown trên biển số điểm đến. Anh chỉ muốn M biết rằng đó không phải là một kỳ nghỉ dưới ánh mặt trời. Anh ấy sẽ xin lỗi khi gửi báo cáo bằng văn bản của mình. Phòng ngủ của Bon mát mẻ và tối. Có một đĩa bánh mì sandwich và một bình thủy đầy cà phê bên cạnh chiếc giường quay xuống. Trên gối là một tờ giấy với những dòng chữ lớn của trẻ con. Nó nói,
Bạn sẽ ở lại với tôi tối nay. Tôi không thể rời bỏ những con vật của mình. Họ đang ồn ào, và tôi không thể rời xa bạn. Và bạn nợ tôi thời gian nô lệ. Tôi sẽ đến lúc 7 giờ. Hát của bạn. Trong bóng tối, cô băng qua bãi cỏ, nơi Bon đang ngồi uống cạn ly Bourbon on the Rocks thứ 3. Cô ấy đang mặc một chiếc váy bông sọc đen trắng và một chiếc áo bó sát màu hồng nhạt. Mái tóc vàng thơm mùi dầu gội rẻ tiền. Cô ấy trông vô cùng tươi tắn và xinh đẹp. Cô đưa tay ra và Bon cầm lấy rồi đi theo cô vào lối đi dọc theo con đường hẹp có nhiều người dẫm đạp xuyên qua đám mía. Nó chạy vòng quanh khu rừng cao vút đầy hương thơm ngào ngạt. Sau đó, có một khoảng cỏ sạch sẽ đối diện với những bức tường đá dày đã vỡ và những bậc thang dẫn xuống một cánh cửa nặng nề có các cạnh lấp lánh ánh sáng. Cô ngước nhìn anh từ cửa. Đừng sợ hãi, cây gậy cao và hầu hết chúng đều ở ngoài. Bon không biết mình đã mong đợi điều gì. Anh đã mơ hồ nghĩ về một nền đất bằng phẳng và những bức tường khá ẩm ướt. Sẽ có một vài thanh đồ nội thất, một chiếc giường gãy phủ đầy rẻ rách và mùi sở thú nồng nặc. Anh đã chuẩn bị cẩn thận về việc làm tổn thương cảm xúc của cô. Thay vào đó, nó giống như đang ở trong một hộp xì gà rất lớn, ngăn nắp. Sàn nhà và trần nhà bằng gỗ tuyết tùng bóng loáng tỏa ra mùi hộp xì gà và tường được ốp bằng tre trẻ rộng. Ánh sáng phát ra từ hàng chục ngọn nến trong chiếc đèn chùm bằng bạc tinh xảo treo ở giữa trần nhà. Trên tường có 3 ô cửa sổ hình vuông mà qua đó Bon có thể nhìn thấy bầu trời xanh thẫm và những vì sao. Có một số món đồ nội thất tốt của thế kỷ 19. Dưới ngọn đèn chùm, một chiếc bàn dành cho 2 người được bày biện bằng thủy tinh và bạc kiểu cổ trông rất đắt tiền. Bon nói, em yêu, thật là một căn phòng đáng yêu. Từ những gì bạn nói, tôi nghĩ bạn sống trong một loại sở thú. Cô cười thích thú, tôi đã lấy được bạc cũ và các thứ. Đó là tất cả những gì tôi có. Tôi đã phải dành cả ngày để đánh bóng nó. Tôi chưa bao giờ lấy nó ra trước đây. Nó trông khá đẹp, phải không? Bạn thấy đấy, thông thường có rất nhiều lồng nhỏ dựa vào tường. Tôi thích có họ với tôi. Đó là công ty, nhưng giờ cậu đã ở đây, cô dừng lại. Phòng ngủ của tôi ở trong đó, cô chỉ vào cánh cửa khác. Nó rất nhỏ, nhưng có đủ chỗ cho cả hai chúng tôi. Vào giày bay do, tôi e rằng bữa tối nguội lạnh chỉ có tôm hùm và trái cây. Bon bước tới chỗ cô, anh ôm cô vào lòng và hôn thật mạnh lên môi cô. Anh ôm cô và nhìn xuống đôi mắt xanh lấp lánh. Em yêu, em là một cô gái tuyệt vời. Em là một trong những cô gái tuyệt vời nhất anh từng biết. Tôi hy vọng thế giới sẽ không thay đổi bạn quá nhiều. Deyo thực sự muốn có hoạt động đó. Tôi yêu khuôn mặt của bạn chỉ như nó là. Nó là một phần của bạn. Một phần của tất cả những điều này. Cô cau mày và thoát ra. Tối nay anh không được nghiêm túc đâu. Đừng nói về những điều này. Tôi không muốn nói về họ. Đây là đêm của tôi với bạn. Xin nói về tình yêu. Tôi không muốn nghe về bất cứ điều gì khác. Hứa, vào giày bay do, bạn ngồi đó. Bon ngồi xuống, anh mỉm cười với cô. Anh nói, anh hứa. Cô ấy nói, đây là sốt mayonnaise. Nó không ra khỏi chai. Tôi đã tự làm nó. Và lấy một ít bánh mì và bơ. Cô ngồi xuống đối diện anh và bắt đầu ăn, nhìn anh. Khi thấy anh có vẻ hài lòng, cô nói, bây giờ anh có thể bắt đầu nói với em về tình yêu. Tất cả mọi thứ về nó. Tất cả những gì bạn biết. Bon nhìn thẳng vào khuôn mặt ửng hồng, vàng óng. Đôi mắt sáng và dịu dàng dưới ánh nến, nhưng với ánh mắt đầy uy quyền giống như khi lần đầu tiên anh nhìn thấy cô trên bãi biển và cô đã nghĩ rằng anh đến để lấy vỏ sò của cô. Đôi môi đỏ mọng hé mở đầy phấn khích và thiếu kiên nhẫn. Với anh, cô không có sự ức chế. Họ là hai con vật yêu thương. Đó là điều tự nhiên. Cô không biết xấu hổ. Cô có thể hỏi anh bất cứ điều gì và sẽ mong đợi anh trả lời. Như thể họ đã lên giường với nhau rồi, những người yêu nhau. Qua chiếc áo lót bằng vải bông bó sát, những điểm trên bộ ngực của cô ấy lộ ra, săn chắc và gợi cảm. Bon nói, bạn có phải là một trinh nữ không? Không hẳn, tôi đã nói với bạn, người đàn ông đó. Tốt, Bon thấy mình không thể ăn thêm được nữa. Miệng anh khô khốc khi nghĩ đến cô. Anh ấy nói, em yêu, anh có thể vừa ăn vừa nói chuyện yêu đương với em. Tôi không thể làm cả hai. Ngày mai anh sẽ đến Kingston. Bạn sẽ có rất nhiều để ăn ở đó. Nói chuyện yêu đương. Đôi mắt của Bon là những khe màu xanh dữ dội. Anh đứng dậy và quỳ xuống bên cạnh cô. Anh cầm tay cô lên và nhìn vào đó. Ở gốc ngón tay cái, núi thần vệ nữ phình ra một cách sang trọng. Bon cúi đầu vào bàn tay mềm mại ấm áp và cắn nhẹ vào chỗ xương tấy. Anh cảm thấy bàn tay còn lại của cô trong tóc anh. Anh cắn mạnh hơn, bàn tay anh đang ôm quanh miệng.
Cô ấy đang thở hổn hển. Anh cắn mạnh hơn nữa. Cô hét lên một chút và nắm tóc giật mạnh đầu anh. Bạn đang làm gì thế? Đôi mắt cô mở to và sẫm màu. Cô ấy đã trở nên nhợt nhạt. Cô ghé mắt nhìn vào miệng anh. Cô từ từ kéo đầu anh về phía mình. Bon đưa một tay lên ngực trái của cô và giữ chặt. Anh nâng bàn tay bị thương, bị giam cầm của cô và quàng nó quanh cổ anh. Miệng họ gặp nhau và quấn lấy nhau, khám phá. Trên đầu họ những ngọn nến bắt đầu nhảy múa. Một con diều hâu lớn đã bay vào qua một trong các cửa sổ. Nó quay tít quanh chiếc đèn chùm. Đôi mắt nhắm nghiền của cô gái mở ra, nhìn vào con bướm đêm. Miệng cô rụt lại, cô vuốt ngược một nắm tóc anh rồi đứng dậy, không nói một lời, lấy từng ngọn nến xuống và thổi tắt. Con bướm bay vù vù qua một trong các cửa sổ. Cô gái đứng cách xa bàn. Cô cởi áo khoác và ném nó xuống sàn. Rồi váy của cô, dưới ánh trăng lấp lánh, cô là một hình bóng nhợt nhạt với một cái bóng ở trung tâm. Cô đến bên Bon, nắm lấy tay anh và nhấc anh lên. Cô cởi áo sơ mi của anh và từ từ, cẩn thận cởi nó ra. Cơ thể cô, gần anh, có mùi cỏ khô mới cắt và ớt ngọt. Cô dẫn anh ra khỏi bàn và đi qua một cánh cửa. Ánh trăng trong veo chiếu xuống chiếc giường đơn. Trên giường là một chiếc túi ngủ, miệng nó mở toang. Cô gái buông tay anh và trèo vào túi ngủ. Cô ngước lên nhìn anh. Cô ấy nói, một cách thực tế, tôi đã mua cái này hôm nay. Đó là một đôi, nó tốn rất nhiều tiền. Cởi chúng ra và đi vào. Bạn đã hứa, bạn nợ tôi thời gian làm nô lệ. Nhưng, hãy làm như bạn được bảo.